Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Câu chuyện bắt đầu bằng khung cảnh trong một tẩm phòng. Nam Cẩm của chúng ta lúc này đang ngồi trang điểm trước gương. Thị nữ của cô đứng bên cạnh nói: "Tiểu thư dường như người không giống trước đây lắm." Nam Cẩm liền hỏi: "Ồ." Nữ tỳ của cô tiếp tục nói: "Cảm giác Tiêu Tiền biết suy nghĩ hơn, trang điểm cũng khí chất hơn, nhìn đẹp hơn trước nhiều." Nam Cẩm bình tĩnh vẽ mày của mình rồi lại tiếp tục thoa son nói: "Thủy Bảo, miệng lưỡi còn ngọt như vậy." Nam Cẩm thầm nghĩ, không có ai biết được, nửa tháng trước, đích nữ Nam Cẩm của Nam phủ sau khi đuối nước thì hồn phách tán rồi, mà bây giờ, chiếm lĩnh cơ thể này là ta của hiện tại, kiếp trước tôi là một phú nhị đại của một tập đoàn, đấu thắng được đám yêu ma quỷ quái trong nhà, kiếm được số tiền lớn. Đáng tiếc vẫn chưa được hưởng cho cuộc đời thì chết đuối ngoài ý muốn, một đồng cũng không mang đi được, cho nên đã xuyên không rồi. Giờ mình muốn là một đại tiểu thư áo gấm lụa là hưởng thụ đến chết, trở lại thực tại." Cô nói với Thủy Bảo: "Thủy Bảo, lấy nhân sâm đem đến tặng cho Bùi công tử." Thủy Bảo nghe xong sửng sốt hỏi: "Hả, tiểu thư, người muốn đi tìm Bùi công tử? Nhưng mà hôm nay hắn đại hôn đó." Cô cười lạnh: "Là sao? Vậy thì quá tốt, ta lại có thể duyên trước với hắn." Cô nghĩ thầm, có tiền có dung mạo sợ cái gì nữa. Lúc này trong Bùi phủ đang diễn ra lễ thành hôn. Người chủ trì thông báo, phu thê đối bái. Đột nhiên Nam Cẩm bước vào bên trong cất tiếng: "Ngày đại hỷ sao không mời ta đến uống rượu hỷ chứ?" Thủy Bảo cũng cầm theo món đồ đi bên cạnh cô. Bùi công tử thấy cô thì liền giật mình, khách khứa xung quanh bàn tán: "Nam đại tiểu thư sao đến đây? Nàng ta nhất định đến phá đám rồi. Nàng ta sẽ không đến cướp Bùi công tử chứ?" Bùi công tử vừa thấy cô lập tức chắn trước mặt nương tử của mình, tức giận hỏi: "Ngươi đến làm cái gì? Không mời tự đến đúng là mặt dày không liêm sỉ." Cô nhíu mày nhìn kẻ phía trước nghĩ thầm, tên cha nam và con Bạch Liên Hoa chính là hai người đã hại nguyên chủ. Nhớ lại ký ức của nguyên chủ, tên Bùi công tử kia cười đắc ý hỏi: "Ta lừa dối cảm tình của ngươi là ngươi tình nguyện, có tiền có thế còn đeo bám ta nữa, bây giờ ta tìm được người yêu thương cả đời rồi, không lấy Phi Nhu, không lấy ai khác, ngươi đừng hòng dùng tiền để sỉ nhục." Nguyên chủ lúc đấy khóc lóc bảo: "Ta không tiếc tiền bạc trị bệnh cho cha ngươi, lại còn nhờ người ta lên kinh vì ngươi mua quan, thì ra là ngươi nghĩ đó là sỉ nhục, đã vậy trả đôi khuyên tai cho ta." Nói rồi nguyên chủ lao về phía cô gái Bạch Liên Hoa kia nói: "Trả cho ta, đây là nương ta để lại cho ta làm vật định tình." Bùi công tử kia tức giận tát cô: "Tiện nhân." Cô thấy thế thì đau khổ bảo: "Các ngươi." Rồi cô trượt chân mà ngã xuống hồ. Trở lại Bùi gia, Nam Cẩm thở dài rồi cười bảo: "Đương nhiên có lòng chúc phúc mới tới. À, ta đến chúc phúc mà còn đem nhân sâm hiếm gặp đến tặng này. Bùi lang người thích không?" Thủy Bảo vừa nghe cô nói xong lập tức mở hộp ra. Hắn ta nhìn thấy cây nhân sâm thì cười lạnh: "Phụ thân của ta có y lư chăm sóc, không cần ngươi lo, nhân sâm này ta cũng không cần. Mau cút đi." Nam Cẩm nghe xong liền bảo: "Ngươi đã không cần rồi, đừng hối hận đấy." Cô nghĩ thầm, miệng thì nói đừng dùng tiền để sỉ nhục ngươi, được vậy ta dùng tiền vật chết ngươi luôn. Đúng lúc này, cửa lại bị đẩy ra. Có gia nhân chạy vào bảo: "Bùi công tử, không ổn rồi, y lữ cho lão thái gia ra ngoài rồi, nói không nhận chăm sóc của lão gia nữa." Bùi công tử nghe xong liền hỏi: "Cái gì? Lão thái gia sao rồi?" Người hầu của hắn đáp: "Hấp hối rồi, hơi thở thoi thóp, không tìm được thuốc cứu, sợ không sống tiếp được nữa." Bùi công tử nghe thấy thế lập tức chạy đến chỗ cha của mình đau đớn gọi: "Cha!" Hắn liền hỏi: "Y lư to gan, vì sao lại đưa cha ta ra ngoài?" Người của hắn liền nói: "Nghe nói có người mua chuộc y quán khác, đại phu đều nhận tiền rồi, không chữa trị cho lão gia, sâm trên phố cũng bị mua hết luôn rồi." Bùi công tử nghe xong liền giật mình, những người khác nghe thấy thế thì liền bàn tán: "Là ai to gan như vậy, lại dám đối đầu với Bùi Khắc Xương? Thanh Châu thành chúng ta có tài lực như vậy, chỉ có Nam phủ thôi." Nam Cẩm mỉm cười rồi hành lễ: "Không sai, dưới sự chứng kiến của mọi người, làm những chuyện cần làm thôi." Bùi Khắc Xương nghe xong thì giật mình tức giận mắng Nam Cẩm: "Con tiện nhân này." Cô liền nhíu mày hỏi: "Ta có ý tốt tới tặng quà chúc phúc, sao lại còn mắng ta vậy?" "Đã vậy ta đành đi." Hắn ta vội vàng ngăn cô lại: "Đợi đã, huyết nhân sâm để lại." Cô mỉm cười hỏi: "Bùi công tử, bây giờ muốn sợ có chút muộn rồi." Hắn ta nhăn nhó hỏi: Ngươi rốt cuộc là muốn sao?" Cô mỉm cười giơ ngón tay lên: "Thứ nhất, đôi khuyên tai phỉ thúy; thứ hai, một tiếng tiện nhân; thứ ba, bà tai nhớ đời, đều trả lại cho ta, thì huyết nhân sâm này là của ngươi." Hắn ta nghe xong toát mồ hôi nghiến răng nghĩ thầm: nếu ông già chết rồi thì mình phải đại tang 3 năm. Lúc đầu Nam Cẩm tiêu mất 5.000 lượng vì ta, vẫn là chịu sỉ nhục. Thế là hắn ta xoay người đi đến chỗ của Bạch Liên Hoa vén khăn che mặt lên bảo: "Nhu nhi, nàng nhẫn nhịn chút, tất cả vì cha." Ta bảo: "Phu quân." Ta chưa kịp nói xong thì Bùi Khắc Xương đã giật đôi khuyên tai phỉ thúy trên tai nàng ta xuống, khiến nàng ta đau đớn hét lên. Bùi Khắc Xương xoay người đưa khuyên tai cho Nam Cẩm nói: "Huyết phỉ thúy đổi huyết nhân sâm đủ chưa?" Thủy Bảo cung kính đi lên nhận lấy huyết phỉ thúy. Nam Cẩm liếc nhìn rồi nói: "Đây mới giống Bùi công tử." Hắn ta nghe xong nghiến răng xoay người nhìn về phía tân nương của mình, rồi tát cô ta một cái mắng: "Tiện nhân!" khiến cô ta ngã xuống. Cô ta khóc lóc kêu lên: "Đừng mà, đau quá!"
nhưng hắn ta không nghe mà liên tục tát cô ta. Tiện nhân, cô ta kêu lên cầu xin, người cứu mạng. Nam Cẩm thấy thế lạnh lùng nghĩ, tên xúc sinh này vì lợi ích, cuối cùng trước mặt nhiều người bại lộ bản tính. Khách khứa trong Bùi phủ thấy thế thì đều xì xào bàn tán. Tân nương ngay trong lễ cưới của mình bị tân lang đánh đến mức ngã xuống. Bùi Khắc Xương sau khi làm xong, lập tức quỳ trước chân của Nam Cẩm cầu xin, Cẩm nhi, ta đã làm theo những gì ngươi nói rồi, mau đưa huyết nhân sâm cho ta, cha ta không thể chết, ngươi chết rồi, cả đời ta coi như bị hủy mất. Nam Cẩm nghe xong thì cười lạnh. Lúc này tại một tòa phủ khác, nam chính của chúng ta đang nằm trên ghế tựa, nhìn ngắm cửa sổ bên ngoài. Hạ nhân của anh đi đến cung kính nói, thiếu gia, sính lễ đều đã được sắp xếp rồi, đợi ngày lành sẽ đưa đến Nam phủ. Anh chính là thế tử của Thú Nam Vương, Mạnh Thiên Xu. Hạ nhân của anh đi đến, rót trà cho anh bảo, nhưng mà Nam đại tiểu thư vốn là một tiểu thư ăn sung mặc sướng, bây giờ lại có tin đồn nói không lâu trước đây vì cái vị Bùi công tử yêu đến mức không cần mạng nữa. Cái này thật là đau lòng cho đại thiếu gia. Người hầu nói xong thì thở dài rồi mang trà lên cho anh nhận lấy tách trà bảo, đại ca của ta, đường trưởng tử của Thú Nam Vương, phong thái ngất trời, văn võ song toàn, biết bao nữ nhân đều ngưỡng mộ huynh ấy. Nam Cẩm không xứng. Anh cầm tách trà lên nghĩ thầm, chẳng qua là một tiểu thư quyền quý, ta có cách khiến nàng ta biết khó mà lui. Lúc này bên trong Bùi phủ, Nam Cẩm lạnh lùng đứng trước Bùi Khắc Xương hỏi, ngân lượng dùng tốt không? Hắn ta gật đầu mạnh đáp, dùng tốt. Nam Cẩm cười hỏi, ta không có dùng tiền để sỉ nhục ngươi chứ? Hắn ta vội vàng lắc đầu bảo, không có. Nam Cẩm ghét bỏ nói tiếp, Bùi Khắc Xương, ngươi có cảm thấy bây giờ bản thân giống một con chó không? Hắn ta lập tức sủa rồi cầu xin, Cẩm nhi, chỉ cần muội vui, cầu xin muội, thực ra trong lòng ta chỉ có mình muội thôi. Cô nghe xong tức giận đạp hắn rồi mắng, ngậm cái mồm cờ hó của ngươi lại. Hắn ta ôm lấy mặt của mình mà gọi, Cẩm nhi. Cô lạnh lùng quay lại hỏi, Vương thúc, bây giờ người đều hiểu rồi chứ, là ta tiêu tiền để hắn làm quan, chứ không tên cờ hó này làm sao quan đây? Ban thư của tri phủ nha môn đứng ở ngoài nghe xong thì nhíu mày, lạnh lùng nhìn về phía Bùi Khắc Xương nói, lời nói nhục mạ, tâm tư ích kỷ, căn bản không xứng làm quan. Ta sẽ bẩm báo cho tri phủ lão gia, không cho hắn được phép vào trường thi nữa. Bùi Khắc Xương nghe xong thì liền giật mình sửng sốt. Khách xung quanh bàn tán với nhau, đã không thể thi khoa, chẳng phải cuộc đời coi như xong sao? Không phải chứ, không thành quan, còn đánh tân nương tử, chuyện hôn sự coi như cũng toi rồi. Không ngờ đến Bùi công tử là loại người này, đúng là ác giả ác báo. Nam Cẩm nghe bọn họ bàn tán xong ngẩng đầu lên nghĩ thầm, Nam Cẩm, thủ của ngươi ta đã bảo rồi, ngươi đưa mệnh cho ta, ta sẽ trân quý nó thật tốt. Sau một nén hương, Nam Cẩm được mọi người khiêng kiệu đưa trở về. Trên kiệu cô đang ngủ ngon giấc, lúc này Thủy Bảo chạy đến nói, Vương Mama, trong kiệu phía trước đó chắc là nữ quyến nhà quan, chúng ta đi chậm chút ra nhỉ? Vương Mama lạnh lùng nói, chẳng qua là quan thái thái, dựa vào cái gì dám chắn đầu tiểu thư của chúng ta? Bà ta ra lệnh cho người hầu mau chóng đi qua đó. Đám người hầu lập tức đáp vâng. Thủy Bảo thấy thế ngăn cản lại, Vương Mama, nhưng Vương Mama không chịu. Đám người hầu nghe theo lệnh bà ta mà cứ thế khiêng kiệu đi nhanh, khiến cho Nam Cẩm ở trên kiệu đang ngủ say cũng bị giật mình ngã xuống. Những người khiêng kiệu cho Nam Cẩm nghe theo lời của Vương Mama dùng sức lực mà phóng đi, nhanh chóng vượt mặt kiệu phía trước của Mạnh Thiên Xu. Đám hạ nhân khiêng kiệu còn dùng nụ cười đắc ý nhìn về phía hạ nhân khiêng kiệu của Mạnh Thiên Xu trông vô cùng thiếu đánh. Người hầu thân tín của Mạnh Thiên Xu thấy thế thì vô cùng tức giận hỏi, lẽ nào như vậy? Hắn ta quay sang ra lệnh cho 8 người khiêng kiệu, các huynh đệ đuổi theo cho ta. Hạ nhân khiêng kiệu lập tức đáp, được rồi, rồi lập tức dùng sức mà xông đi. Mạnh Thiên Xu lúc này đang rất yên bình ngồi trên kiệu uống trà, bỗng nhiên kiệu di chuyển quá nhanh làm tách trà mà anh chuẩn bị uống đổ ập vào mặt, hai bên thi đấu với nhau. Kiệu của Nam Cẩm lắc lư liên tục khiến cô ngã trái ngã phải không thể ngủ yên. Mạnh Thiên Xu bên cạnh cũng thế, hai chiếc kiệu cứ thế mà đuổi nhau. Nam Cẩm bị lắc lư liên hồi thì vội vàng thò đầu ra hỏi Thủy Bảo, chuyện gì thế? Thủy Bảo lúc này cũng đang hồn hển chạy theo chiếc kiệu sao cho kịp. Kiệu của Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm cùng lúc chạy về phía một chiếc cầu, hai bên đều đấu đá nhau không ai nhường ai trên chiếc cầu nhỏ. Hai chiếc kiệu đi lên lập tức va chạm vào nhau. Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm cũng vì hai chiếc kiệu va phải nhau mà ngã xuống dưới sông. Nam Cẩm chưa hiểu điều gì, cô nhìn xuống thấy là mặt hồ thì toát mồ hôi sợ hãi nghĩ, đậu xanh rau má nhà nó lại rơi xuống hồ. Cô vừa rơi xuống, Thủy Bảo ở trên cầu sợ hãi gọi, tiểu thư. Phía bên này người hầu của Mạnh Thiên Xu cũng gọi, thiếu gia. Thủy Bảo khóc lóc sợ hãi, tiểu thư lại rơi xuống nước rồi, chúng ta chết chắc mất. Người hầu của Mạnh Thiên Xu cũng khóc lóc đau khổ thốt lên, thiếu gia không biết bơi, thiếu gia sẽ chết mất. Lúc này ở dưới hồ, sau một hồi nỗ lực Nam Cẩm cũng bơi được lên bờ. Cô vừa bò được lên thì Thủy Bảo lập tức chạy đến chỗ cô lo lắng, tiểu thư, người không sao chứ? Ở bên khác người hầu của Mạnh Thiên Xu cũng đỡ anh từ dưới mặt hồ lên hỏi, thiếu gia, người vẫn ổn chứ? Mau mau đưa thiếu gia đi thay quần áo, đừng để bị cảm lạnh. Nam Cẩm lúc này ướt như chuột lột vuốt mái tóc ướt nhẹp của mình lên, liếc nhìn Mạnh Thiên Xu nghĩ thầm, quý công tử đó nhà ai vậy? Ra cửa ngồi kiệu lớn 8 người khiêng, nuốt phải ngụm nước là chết được sao? Nhưng mà đừng chết số lại thêm một phiền phức.
Cô đứng dậy nhìn trái ngó phải một hồi rồi lập tức chỉ về một căn nhà rồi nói với Thủy Bảo, Thủy Bảo đi bên đó, ta ướt nhẹp rồi không chịu nổi nữa. Thủy Bảo lập tức đáp vâng. Nam Cẩm đi từ bờ lên, Thủy Bảo đi sau cô cùng với Thủy Bảo đi đang qua Vương Mama cùng với đám người khiêng kiệu. Cô liếc nhìn bọn họ thấy họ đang quỳ gối run rẩy thì tức giận nghĩ, thích nhất kiểu chạy như vậy, ta cho các ngươi chạy đủ thì thôi. Ở bên trong phòng trọ, Nam Cẩm lúc này đang ngồi trong bồn nước nóng để tắm rửa, bỗng lúc này Thủy Bảo đẩy cửa ra chạy vào gọi, "Tiểu thư." Thủy Bảo ngồi xuống bên cạnh Nam Cẩm bật cười nói, "Cười chết ta rồi." Thủy Bảo nhớ đến cảnh Mama ngồi trên kiệu của cô vung phát tiền. "Nam phủ tiểu thư phát tiền này, 10 vạn lượng, tặng miễn phí, cơ hội hiếm có, mau ra lấy đi." Thủy Bảo kể tiếp, Vương Mama ném tiền từ trong dương ra, còn lượng bạc còn lại để cho mấy tên đăng kiệu, nàng ta sợ cả đường liều mạng gào thét. Đám người hầu khiêng kiệu bảo, "Bà già, đây là tiền thưởng mà tiểu thư thưởng cho chúng ta, bà đừng ném cho nữa." Vương Mama trong xe liền mắng, "Cái dám á, đây là mệnh lệnh." Thủy Bảo tiếp tục kể, các kiệu phu không muốn ném hết số bạc đó, nhất kiệu cả hòm bạc với Vương Mama liều mạng chạy khắp Nam Thành, bọn họ vừa chạy vừa nói, "Không cho." Vương Mama sợ hãi hét lên, "Các ngươi đừng chạy nữa, này eo của ta sắp gãy rồi." Còn người dân phía sau đuổi theo bảo, "Mau, tiểu thư Nam phủ phát tiền kìa, đuổi theo sẽ có tiền, kiệu nặng như vậy, Nam phủ thì xa." Một bên ngân lượng trên đường đều bị cướp. Sau khi phát tiền xong, Vương Mama với các kiệu phu cũng nửa sống nửa chết, đám người kiệu phu thì thở dốc mệt mỏi nằm la liệt. Còn Vương Mama say kiệu mà nôn thốc nôn tháo. Thủy Bảo tiếp tục nói, Vương Mama ỷ vào tứ di nương che chở, ngày thường không ít lần khi dễ tỷ nữ chúng tôi, tiểu thư có thể nghĩ ra cách trừng phạt này thật là quá lợi hại. Nam Cẩm nghe xong nghĩ thầm, thưởng 5 vạn lượng cho một cuộc so đấu tranh cự ly dài Thanh Châu thành đáng. Bên phía Bình Phong bên kia chính là phòng của Mạnh Thiên Xu. Anh nghe thấy cô hỏi tỷ nữ của mình, đồ mua chưa, đừng mải xem kịch nữa, Hương Tạo với Hoa Lộ ngươi quên rồi. Thủy Bảo liền bảo, ta đâu quên được phân phó của tiểu thư chứ. Tiểu thư, nô tỳ hầu hạ người tắm nhé. Cô đáp được. Anh nghe những lời này xong thì đỏ mặt chống tay lên Bình Phong mà bảo, 4 người khiêng kiệu Nam phủ thưởng 500 lượng. Vậy các ngươi 8 người chẳng phải là 1000 lượng. Đám người hầu của anh nghe xong sợ hãi quỳ xuống run rẩy nói, ra tha mạng. Anh lập tức ra hiệu im lặng. Bên phía Bình Phong Nam Cẩm lên tiếng, Thủy Bảo, ngươi nói đây là hồ nước dùng cao cấp nhất Thanh Châu thành. Thủy Bảo liền đáp, đúng vậy, tốn tiền không ít, nếu ít cũng phải là 50 lượng bạc. Nam Cẩm cầm một đóa hoa trong hồ lên, 5 lượng cũng không đáng, cái hồ nước này tuy tốt nhưng lại không tinh xảo, nếu đổi lại là ta sẽ thay gạch đá dưới chỉ này thành Thái Hồ thanh thạch. Long Sơn bảo ngọc, lưu ly ly thủ, cửa sổ dùng gỗ hương trăm năm để làm, màn phong dùng lục lãnh sa, suối nước nóng thiên nhiên sẽ chọn thợ thủ công tốt nhất để làm. Khảm nhà dệt đính thêm dạ minh châu, thoáng qua cái chính là tinh hà chiếu sáng, vậy mới đẹp. Mạnh Thiên Xu ngồi trong bồn tắm nghe câu nói xong thì phụt cười nghĩ thầm, vừa nãy còn cảm thấy nàng ta có chút thú vị, không ngờ cũng chỉ là người biết hưởng lạc, một tiểu thư ăn no mặc ấm thích hưởng thụ còn xứng với ta sao. Trong phòng tắm của Nam Cẩm, cô vừa ngâm mình vừa nói với thị nữ thân cận của mình, Thủy Bảo, mang xà phòng thơm hương hoa hồng của bổn tiểu thư đến đây. Mạnh Thiên Xu ngồi trong hồ nước nóng, nhìn thấy cục xà phòng ở cạnh mình, anh vừa cầm lên thì lại nghe thấy Nam Cẩm nói, xà phòng cửa tiệm này quá cẩu thả, chỉ có móng heo mới dùng. Mạnh Thiên Xu nghe thấy thế thì tức giận bóp chặt cục xà phòng khiến nó trơn trượt mà rơi xuống trước mặt người hầu của mình. Người hầu của anh quỳ ở một bên nghe thấy lời nói của Nam Cẩm thì khóc trong lòng nghĩ thầm, thiếu gia ta không dám nhặt. Bên Bình Phong bên kia Nam Cẩm nói, Thủy Bảo mang cái bàn chải này về cho chuồng ngựa dùng, cứng như vậy trà ra châu sao. Mạnh Thiên Xu đang định cầm lấy bàn chải lên dùng, vừa nghe cô nói xong thì cũng ném đi. Tắm xong Mạnh Thiên Xu định vươn tay lấy khăn tắm thì bên kia Nam Cẩm nói với Thủy Bảo, khăn bẩn quá còn không dùng để lau chân. Thủy Bảo thêm một ít hương mật hoa lộ đi vào để hương thanh tẩy trắng nước tâm tư mệt mỏi. Thủy Bảo nghe theo Nam Cẩm, mang một đống đồ đến cho cô. Thấy cô không ưng ý với những thứ ở trong phòng tắm này thì liền tò mò hỏi, tiểu thư, đây là hồ nước nóng mà người có tiền mới đến còn không chú trọng sao? Nam Cẩm nghe xong liền đáp, đương nhiên, người có tiền cũng phải tiêu tiền, so với người không tiêu tiền, người biết tiêu tiền là tiểu thư của nhà em đây, sẽ không tiêu tiền, không giống như một đám ngốc tử nhà nào đó. Câu nói này của cô như tảng đá giáng lên đầu của Mạnh Thiên Xu khiến anh vô cùng tức giận. Người hầu của anh nghe xong cũng bịt miệng lại cố nén nụ cười. Mạnh Thiên Xu nghe cô nói xong thì tức giận nghĩ thầm, rất tốt, rất tốt. Đã nói là đang ngốc tử nhà nào đó, ta nhớ rõ rồi, không phải rất xứng, căn bản không xứng. Bên phía Bình Phong Nam Cẩm sau khi thay đổi xong được Thủy Bảo đỡ dậy bước ra khỏi bồn tắm. Bên này Mạnh Thiên Xu cũng đã thay đồ xong, đi đến cầm tách trà mà người hầu dâng lên. Đúng lúc này mái nhà đột nhiên nứt vỡ, có kẻ dùng lực đạp vỡ mái nhảy xuống, hắn cũng đạp vỡ bình phong ngăn cách giữa Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm. Kẻ kia đứng dậy hào hứng giới thiệu, ta là hái hoa tặc bươm bướm thanh xuân, không biết nay ai là người may mắn được ngủ cùng ta. Hiện trường lúc này im phăng phắc. Tên hái hoa tặc quay đầu nhìn sang bên trái thấy dung mạo của Nam Cẩm thì vui vẻ nghĩ thầm, tiểu mỹ nữ quyến rũ, quay sang bên phải thấy Mạnh Thiên Xu thì đánh giá. Một bên là mỹ nhân thon dài lạnh lùng,
Sau một hồi rối rắm suy nghĩ, tên hái hoa tặc liền nói, ta đều thích. Thủy Bảo nghe xong thì vô cùng tức giận, cô bé lập tức tiến lên phía trước chỉ về phía hắn ta mắng, to gan, tiểu thư chính là thiên kim Nam phủ, ngươi không sợ mất mạng sao? Nam Cẩm nghe xong thì chỉ biết ôm lấy đầu mình. Nam Cẩm lập tức xông qua người của Thủy Bảo, tiến lên phía trước của Mạnh Thiên Xu, chặn anh lại, trước ánh mắt ngỡ ngàng của người hầu của anh. Cô hét lớn, không được động đến tiểu thư nhà ta. Anh vừa nghe xong thì sa sầm mặt mũi toát mồ hôi, tên hái hoa tặc cùng với Thủy Bảo nghe xong cũng vô cùng khó hiểu. Nam Cẩm tiếp tục, tiểu thư nhà ta dung mạo như hoa, tuy là ngực không lớn nhưng ăn ở cặp mông đầy đặn, thêm điểm quyến rũ, há lại để cho loại hái hoa tặc như ngươi hưởng thụ sao? Cô chỉ về phía hắn mà mắng. Mạnh Thiên Xu nghe cô nói xong sa sầm mặt mũi bảo, ta nói này. Cô lập tức xoay mặt lại, ánh mắt lấp lánh nhìn anh, cầm lấy tay anh bảo, tiểu thư đừng lo lắng, coi như có bị mất đi rồi thì lão gia cũng có tiền chuộc cô thôi. Anh nghe xong càng toát mồ hôi hơn, cô vội vàng buông lấy tay của Mạnh Thiên Xu ra rồi kéo Thủy Bảo chạy đi, ngơ ngác nói, bọn ta đi báo tin đây. Cô lập tức cùng với Thủy Bảo chạy đi, khiến cho Mạnh Thiên Xu cùng đám người hầu của anh và tên hái hoa tặc đều trầm mặc không hiểu chuyện gì. Sau một hồi tên hái hoa tặc xoay người nhìn về phía Mạnh Thiên Xu nở ra nụ cười, đại tiểu thư Nam gia à, vậy thì ta không khách khí nữa nha. Hắn ta định xông về phía của Mạnh Thiên Xu thì lập tức bị đám người hầu của anh đánh ngã. Một khắc sau, người hầu của Mạnh Thiên Xu dẫm lên đầu của tên hái hoa tặc, lúc này hắn đã bị đánh cho bầm dập mặt mũi. Người thèm muốn thiếu gia nhà ta, thiếu biết bao nhiêu người thì là cái thá gì? Mạnh Thiên Xu bảo, được rồi, đưa hắn tới quan phủ đi. Người hầu của anh vội nói, thiếu gia, vị Nam tiểu thư ban nãy kia chính là đại tẩu tương lai của ngài đấy hả? Cái thao tác ghê gớm ấy quả thật khiến tôi nghĩ lại còn thấy sợ. Anh nghe xong tức giận hỏi lại, đại tẩu, nhưng mà ta không cảm thấy cô ta có thể thuận lợi gả cho đại ca của ta. Lúc này ở bên trong Nam phủ, Nam đại nhân sau khi nghe tin chạy đến phòng của Nam Cẩm nói, con gái bé bỏng của ta à? Nam Cẩm lúc này đang tựa trên giường quý nhân giả bộ yếu ớt gọi, cha. Nam đại nhân đau đớn nói, cũng may mà con không bị làm sao hết, A Di Đà Phật, ông trời phù hộ. Thấy ông làm quá nên như vậy, chắc phu nhân Kiều thị lên tiếng, lão gia, đại phu nói nó chỉ là chịu một chút kinh sợ mà thôi, không chừng cũng chỉ là giả, không có gì đáng ngại cả. Tứ Di nương cũng lập tức túm lấy áo ông bảo, thật là vậy sao lão gia lại phải làm chủ cho thiếp? Cẩm nha đầu sờ mó Đông Hải chân châu của thiếp, còn đem trang sức vàng của thiếp đi rèn nữa. Nam Cẩm vừa nghe thấy bà ta nói vậy lập tức ôm lấy mặt khóc nói, cha, Tứ Di nương nói con sinh ra đã không được đẹp, vậy nên mới không được nam nhân yêu thích. Bà ấy nói chân châu làm đẹp dưỡng nhan, thế nên con mới lấy ra dùng, còn trang sức vàng là vì con muốn đúc đồ tặng Tứ Di nương làm quà đáp lễ kia. Cô chỉ ra ngoài cửa. Đúng lúc này Thủy Bảo mang theo một hộp đồ trở về. Thủy Bảo lập tức đặt thứ kia xuống trước mặt của Tứ Di nương, vàng thỏi đầy bồn, thân thể thông suốt. Tiểu thư nói có cái bô vàng này rồi, đi ra không đơn thuần là đi ra nữa, mà là đi ra thỏi vàng đó nha. Rất là may mắn. Nam lão gia sau khi nghe xong lập tức chỉ về phía Tứ Di nương mà mắng, phá chân châu cũng không nỡ, bà cũng xứng làm di nương của người ta. Huống hồ gì Cẩm Nhi cũng không có chiếm trang sức vàng của bà. Tứ Di nương nghe xong nghiến răng nghĩ thầm, Nam Cẩm, sớm muộn gì ta cũng sẽ giết chết người. Chắc phu nhân Kiều thị tiến lên nói, lão gia, nghe nói mấy ngày trước đại tiểu thư đã gom tất cả lá trà và nhân sâm tốt trên chợ mua hết rồi. Nam lão gia nhún vai, mua vài ba lá trà và nhân sâm thôi mà, tí tiền. Chắc phu nhân nhắc nhở, 5.200 tiền. Nam lão gia nghe xong thì liền sặc nước bọt. Chắc phu nhân bước đến bên cạnh Nam Cẩm nói tiếp, đại tiểu thư hành sự kỳ lạ, tiêu tiền như nước, chi bằng lão gia tạm cắt tiền thắng của cô ấy để cô ấy tự kiểm điểm lại mình cho tốt. Nam Cẩm nghe xong trong lòng ôm đầu thầm nghĩ, không, mình chỉ tiêu tiền cho mỗi cái sở thích này, không thể bị cướp mất được. Nam lão gia nghe thấy chắc phu nhân nói có lý thì đi đến bảo với cô, con gái ngoan của cha à, con mua nhiều lá trà với nhân sâm như vậy để làm gì thế? Nam Cẩm nghe xong liền bảo, chuyện này, cô nghĩ thầm, nên diễn đạt thế nào cho uyển chuyển đây, thực ra mình chỉ muốn ăn trứng trà thôi à. Đúng lúc này quản sự chạy đến bảo, lão gia, khiến cho những người trong phòng đều giật mình. Quản gia Tam thúc hành lễ nói, có việc làm ăn từ trên trời rơi xuống. Nam lão gia liền hỏi, làm ăn gì? Nam Cẩm cũng đầy đầu nghi hoặc. Quản gia liền nói, nghe nói thuyền buôn xảy ra sự cố trên biển, năm nay sẽ không có trà với nhân sâm nữa, mà là trà và nhân sâm thượng phẩm tồn kho trong thành Thanh Châu toàn bộ đều đã được đại tiểu thư mua lại rồi, hiện giờ giá trên thị trường đã tăng gấp đôi. Các ông chủ tiệm trà lớn và tiệm thuốc đều tới tìm ngài bán lại cho bọn họ đó. Điều này khiến cho tất cả những người trong phòng đều giật mình sửng sốt. Nam Cẩm nghe xong mặt đơ ra nghĩ thầm, gì, cách phá sản, không đúng, sao lại càng phá càng nhiều vậy? Nam lão gia nghe xong vui sướng ôm lấy vai của Nam Cẩm hào hứng bảo, bảo bối của cha, con quả đúng là tụ bảo bồn của cha mà. Ông phất tay nói, ta quyết định rồi, tiền tiêu thắng của đại tiểu thư tăng gấp đôi. Tứ Di nương nghe xong lập tức rên rỉ, thương thay chữ nhi nhà ta, tiền thắng còn chẳng bằng đồng lẻ của đại tiểu thư. Lão gia, ngài cũng bên trọng bên khinh quá đi. Nam lão gia nghe xong tức giận bảo, đích mẫu của Cẩm Nhi mất sớm, ta cưng chiều nó hơn một chút thì thế nào? Cẩm Nhi trừ tiêu nhiều tiền cũng không còn sở thích gì,
ta cho nó nhiều hơn tí thì đã sao, nó tiêu rồi còn có thể kiếm lại cho ta, nữ nhi bà sinh làm được không? Nam Cẩm nghe xong đắc ý, cái gì mà nước trong một bát thẳng băng, Nam lão gia, đây là muốn đập vỡ các bát nước khác. Độc sủng một mình con gái bảo bối của lão thì có, cô vô cùng đắc ý vui vẻ, còn chắc phu nhân lại liếc nhìn cô rồi lên tiếng, lão gia, tình huống bây giờ không giống trước kia. Nếu như đã bàn chuyện hôn sự với Tuất Nam Vương phủ, sau này đại tiểu thư gả qua đó rồi còn nghịch ngợm như vậy thì làm sao mà đối mặt với trượng phu với cha mẹ chồng. Nam Cẩm nghe xong cũng giật mình hỏi, định xong chuyện lúc nào vậy? Không khí lúc này đột nhiên yên tĩnh, Nam lão gia vội vàng vỗ tay toát mồ hôi cười nói, ngạc nhiên không? Bất ngờ không? Vốn định đợi tới sinh nhật con rồi mới nói tin này cho con biết, cha phí hết công sức trăm khổ nghìn khổ, lại thêm một nửa của cải của Nam gia làm của hồi môn cho con. Cuối cùng cũng do phó con ra ngoài rồi đó. Cô tưởng tượng đến một nam nhân ôm lấy một nửa tài lực của Nam gia mà đau lòng, đừng mà, mình mới xuyên tới thôi. Chỉ muốn ăn nằm hưởng thụ nhân sinh, không muốn gả, không muốn hầu hạ bố mẹ chồng, không muốn sinh con cái gì đâu ạ. Nam lão gia hào hứng giới thiệu đối tượng liên hôn mà mình tìm được cho Nam Cẩm nghe, đại công tử Mạnh Sơn Sách của Thú Nam Vương phủ, so với tên ngốc Bùi Khắc Xương hơn gấp trăm lần, con sẽ thích thôi. Thủy Bảo nghe Nam lão gia tử miêu tả xong cũng hào hứng vui vẻ chúc mừng chủ tử của mình, chúc mừng Nam Cẩm tiểu thư, chúc mừng người, nghe nói Mạnh thiếu gia sinh ra đã tuấn tú quân tử đơn phương, đúng kiểu thư sinh mà người thích đấy. Nam Cẩm nghe xong nước mắt rưng rưng tỏ vẻ đáng thương gọi Nam lão gia tử, cha, ý cô muốn ông hủy hôn ước này, nhưng Nam lão gia hiểu nhầm lại hào hứng nói, không cần cảm ơn đâu, cha yêu con mà. Cô nghe xong khóc thầm trong lòng. Đúng lúc này quản gia tiếp tục thông báo với Nam lão gia và Nam Cẩm, lão gia, tiểu thư, thực ra sinh lễ của Thú Nam Vương phủ đã đến rồi ạ, còn có chuẩn bị lễ vật cho đại tiểu thư. Thủy Bảo và Nam lão gia nghe xong hai mắt đều sáng lên. Trong khi đó Nam Cẩm thì sợ đến ngây người, sau một hồi mọi người đều đã rời đi, còn Nam Cẩm vẫn đang nằm trong phòng, cô nhìn chằm chằm vào chiếc túi thơm được đặt trên chiếc bàn cạnh mình mà soi xét. Thủy Bảo cũng đứng bên cạnh bàn ngắm nhìn chiếc túi thơm một hồi trong ngơ ngác, sau đó cười lạnh rồi cầm lấy chiếc túi thơm giơ lên, cô nhìn đi nhìn lại bĩu môi nói với tiểu thư nhà mình, ta còn tưởng lễ vật gì quý báu chứ, kết quả chỉ có chút này, cũng không thơm, còn có mùi kỳ quái. Nam Cẩm liếc nhìn nó, trầm mặc không nói gì. Thế rồi Thủy Bảo lại bảo, kéo ra là biết ngay. Thủy Bảo vừa mới mở túi thơm ra thì sợ hãi làm rơi nó, tiểu thư, ở trong đều nhét toàn rơm dạ thôi. Nam Cẩm nghe thấy vậy, cô ngồi dậy nhìn về chiếc túi thơm, lạnh lùng nói, túi hương nhét toàn rơm dạ, ý chỉ bao cỏ. Cô nhớ lại 1 giờ trước, Thủy Bảo dẫn theo mama đi vào nói, Thẩm tử, mời ngồi. Mama bảo, không cần đâu, ta còn có việc khác nữa. Nam Cẩm đứng dậy nói, phu nhân vừa nãy đưa lễ tới không có răng, không biết xấu hổ. Cô nhíu mày nghĩ thầm, đúng là quá đáng, chuông đồng này chửi ta dâm loạn. Cô liền bảo, quân tử đơn phương sách hương tử đệ gì chú ý tứ quá độc. Thủy Bảo cũng tức giận mắng, tiểu thư, cô ra, Mạnh thiếu gia thật là quá đáng. Cô nghĩ thầm, phải rồi, người khác chỉ nghĩ nửa tháng trước mình bày tỏ bất thành nên gieo mình xuống sông tự vẫn, hôm nay lại tranh đấu, làm náo loạn lễ đường của người khác. Cô vỗ tay ngẩng đầu bảo, ai cũng không muốn nữ tử như vậy làm thê, huống hồ là Thú Nam Vương phủ, giàu có bậc nhất, danh tiếng lẫy lừng. Thủy Bảo tức giận nói, rõ ràng Bùi công tử ức hiếp tiểu thư trước, sao hắn có thể tung tin bịa đặt khắp nơi, vậy được. Cô mỉm cười nói, cảm tạ trời đất, vậy thật sự tốt quá rồi. Cô hất tóc của mình bảo, hắn không muốn lấy ta, ta cũng không muốn gả đâu. Nam Cẩm liếc nhìn đồ được mang đến nói với Thủy Bảo, cầm mấy món đồ này về hết, ta đi cáo trạng với cha ta, vừa hay bỏ mối hôn sự này. Thủy Bảo nghe xong lập tức ngăn Nam Cẩm lại, không được đâu tiểu thư. Nam Cẩm hỏi lại, sao vậy? Thủy Bảo lo lắng nói, là tôi tình cờ biết được Thú Nam Vương phủ nợ Nam gia một đại ân tình, đã chuyển qua nhiều đời rồi, ân tình này vẫn không nỡ đưa đi. Lão gia biết người bị Bùi công tử làm tổn thương, nghĩ đại thiếu gia của Thú Nam Vương phủ dù ra thế, tài hoa hay là tướng mạo đều vượt xa Bùi công tử, có nợ ân tình, cho nên đã đặc biệt xin mối hôn sự này. Nam Cẩm nghe xong nhíu mày, quả nhiên là lỗi của Thú Nam Vương phủ đề xuất thoái hôn, ân tình kia chưa trả, vẫn sẽ nợ Nam gia một món nợ, nhưng nếu Nam gia chủ động thoái hôn, phí không đi cái ân tình này chưa nói, lại còn bị người khác chỉ trích, nói đại tiểu thư Nam gia không coi ai ra gì, đến cả hôn sự với Thú Nam Vương phủ cũng dám thoái, chuốc thêm rắc rối cho Nam gia. Cô cầm túi thơm chứa đầy rơm dạ kia lên mắng thầm trong lòng, vậy nên gửi loại lễ vật này tới làm nhục ta chính là để kích ta thoái hôn, đúng thật là một bản tính thâm hiểm. Thủy Bảo lo lắng gọi, tiểu thư. Cô cười lạnh bảo, yên tâm, ta tự có đối sách. Cùng lúc đó trong phòng khách, Nam lão ra khen ngợi Nam Cẩm hết mực, thế tử, Cẩm nhi của nhà ta không chỉ dung mạo như hoa, hồi nhỏ còn từng được đoán mệnh bát tự vượng phu, chỉ cần lấy người về, trượng phu nhất định sẽ một bước lên mây luôn. Mạnh Thiên Xu nghe xong liền bảo, ồ, Thú Nam Vương phủ ta đã là chỉ dưới một người, thật không biết một bước lên mây này là có ý gì. Nam lão ra nghe xong thì toát mồ hôi nói, thế tử đừng trách, là ta đã lỡ lời. Anh nghe xong bình tĩnh uống trà. Nam lão ra tiếp tục bảo, đích mẫu Cẩm nhi nhà ta mất sớm, ta không tránh khỏi việc cưng chiều hơn một chút,
chỉ mong nhà chồng tương lai lượng thứ nhiều hơn một chút, nếu như có chỗ nào không phải là ta dạy dỗ không nghiêm, ta nguyện tạ tội với vương gia, còn về chi phí tiêu xài, ta đã chuẩn bị của hồi môn cho Cẩm Nhi rồi, đủ để nó tiêu xài cả đời, tuyệt đối không gây thêm phiền phức cho vương phủ. Mạnh Thiên Xu nghe xong đặt tách trà xuống đáp lời, Nam lão gia đang cảm thấy thú Nam vương phủ không nuôi nổi một nữ quyền sao? Ông vội vàng lắc đầu bảo, không, ta không phải có ý đó. Ông lau mồ hôi nghĩ thầm, vị thế tử này quả nhiên nắng mưa thất thường giống y như lời đồn, cực kỳ khó hầu hạ. Còn Mạnh Thiên Xu lại nghĩ thầm, nhìn ra được Nam gia thật dụng tâm lương khổ, nhưng chỉ là mình hy vọng đại ca có thể cưới một nữ tử hợp ý làm thê, chứ không phải là vì cái gọi là nợ ân tình đi cưới một tiểu thư quần áo lụa là thân mang tiếng xấu. Hơn nữa, chỉ có thể để Nam gia chủ động thoái hôn, đại ca mới không bị phụ thân khiển trách. Đúng lúc này Thủy Bảo chạy đến phòng khách, anh thấy thế đắc ý, quả nhiên tới rồi, dựa vào tính tình của vị tiểu thư kia, hẳn là phải ôm sổ một trận rồi. Thủy Bảo hành lễ, lão gia, đại tiểu thư nói lễ vật cô ấy rất thích. Mạnh Thiên Xu nghe xong liền sặc trà trong miệng. Thủy Bảo tiếp tục nói, muốn biết ngày cưới là lúc nào, cô ấy đã sớm chuẩn bị sẵn sàng vui vẻ gả tới thú Nam vương phủ. Mạnh Thiên Xu nghe xong ho liên hồi. Nam lão gia thấy thế hoảng sợ hỏi, thế tử còn ổn không? Ông nghĩ thầm, thế nhân đều nói thế tử ốm yếu, quả nhiên rất là dễ hỏng. Còn anh lúc này toát mồ hôi, không cần câu, không nói còn trả lại cho ta một đòn, có chút thú vị. Nam lão gia cười nói, người nói đại tiểu thư đừng vội, ta còn muốn giữ nó lại 1 năm, hôn sự tuy đã định rồi, nhưng việc cưới gả vẫn còn phải đợi thêm nữa. Mạnh Thiên Xu nhíu mày, cũng hay, đại ca phải nán lại Kim Lăng 1 tháng mới có thể quay về, trong 1 tháng này ta nhất định phải khiến Nam Cẩm biết khó mà lui, chủ động thoái hôn. 3 ngày sau trên phố đông đúc, những người dân trong thành tấp nập qua lại. Mạnh Thiên Xu lúc này ngồi trên tầng 2 của một trà lâu, ngắm nhìn đường phố bên dưới. Mọi người đang xì xào bàn tán, các người nghe nói gì chưa? Bùi Khắc Xương bị Nam đại tiểu thư báo thù, bây giờ ngoài cha bị nguy kịch ra, đã chẳng còn gì nữa, thảm thật đấy. Hôm nay là thưởng cúc yến, nói không chừng Nam đại tiểu thư sẽ đến, nhưng mà các nương mẫu ngược lại ngu ngốc, ai dám muốn. Các người nghe nói gì chưa? Nam lão ra đi thú Nam vương để cầu hôn đấy hả? Thế tử hay là Sơn Sách công tử, bất luận lấy ai, đây cũng quá làm nhục rồi. Lúc này xe ngựa của Nam Cẩm dừng lại, Thủy Bảo vươn tay đỡ lấy Nam Cẩm xuống xe, mọi người phất tay vào, xuyệt, đừng nói nữa, Nam ngu ngốc đến rồi. Nam Cẩm vừa bước xuống xe đã khiến cho tất cả mọi người đều kinh ngạc. Nam Cẩm cứ thế mà bước lên lầu trước ánh mắt ngưỡng mộ của tất cả mọi người. Lúc này ở trên tầng, Hạ Như Huân đang khoe khoang, bộ diêu này mua ở Kim Lũ các trong kinh thành đấy, ngoài trong hoàng thất ra, các ngươi đều biết, nhà đó chỉ làm 3 cái cho dân thường, bộ diêu của ta cũng nằm trong số đó. Các tiểu thư khác cảm thán, thật tinh xảo, đẹp quá đi, trời đất, diêu này gắn đá gắn ngọc, ít nhất cũng phải là 1000 lượng. Hạ Như Huân cười khoe khoang, vậy đã là cái gì, nương ta thương ta 1000 lượng cũng nguyện trả. Ta nghĩ thầm, nhà ta trước đây cũng là một phú gia, nhưng đáng tiếc bị Nam gia tạt đầu. Nam Cẩm chính là hào hoa xa xỉ, luôn luôn cướp vị trí của ta. Ta nhớ đến trước đây, Nam Cẩm xuất hiện khiến các vị tiểu thư vui vẻ bao vây lấy cô, còn ta ở một bên ganh ghét. Thế là vào hôm yến hội, cô ta đi đến trang điểm cho Nam Cẩm. Nguyên chủ nhìn vào gương hỏi cô ta, hôm nay Tống công tử cũng tham gia yến hội, hắn sẽ thích bộ dạng này của ta chứ? Cô ta liền nói, Cẩm Nhi, đây là trang điểm thịnh hành nhất kinh thành đó, ta cũng muốn trang điểm như vậy, nhưng chỉ sợ sẽ mất đi vẻ đẹp của người. Ta nghĩ thầm, nhưng mà năm ngoái thưởng cúc yến đã hố nàng ta một vố. Người trong kinh thành vừa nhìn thấy lớp trang điểm của Nam Cẩm đã cười nhạo cô. Nguyên chủ lúc đấy chỉ có thể che mặt mà chạy đi. Ta đắc ý nghĩ thêm, chuyện của Bùi Khắc Xương năm nay nàng ta sẽ không đến nữa đâu, không có Nam Cẩm, mình chính là Phượng Hoàng, ai cũng không vượt qua được. Đúng lúc này có tiếng bước chân xuất hiện khiến ta nhìn sang, Nam Cẩm dịu dàng hòa nhã bước lên trên lầu. Trong trang phục màu xanh càng làm tôn thêm làn da trắng ngần cùng gương mặt tinh xảo không góc chết của cô ấy. Tất cả các tiểu thư cùng với thiếu gia đều kinh ngạc cảm thán, một thời gian không gặp, Nam tiểu thư sao đẹp hơn vậy, không biết nàng ta dùng phấn nhà ai mà trông rất tự nhiên. Thủy Bảo theo sau vác túi đồ, đắc ý nghĩ thầm, người khác chắc chắn không ngờ tới, son môi là do tiểu thư tự làm ra, mấy trăm ký hoa hồng tươi ép thành một lọ nhỏ, 1000 lượng cũng khó mua. Hạ Như Huân vừa nhìn thấy cô lập tức chạy đến gọi, Cẩm Nhi, nhưng cô ta chưa kịp chạm tay vào người Nam Cẩm đã bị cô hất tay ra. Cô giơ tay che mũi hỏi, hôm nay bôi sáp tóc gì, mùi nặng vậy, làm ta khó chịu quá. Cô tức giận trong lòng nghĩ cách, cô nãi nãi ta xa ra, nguyên chủ nhìn không ra ta, còn không biết ngươi là thứ gì sao? Hạ Như Huân tức giận nhưng vẫn phải nhẫn nhịn hỏi, chắc là do ngươi ngửi không quen, cũng tại nương ta không chọn mùi thơm, ăn mặc ở của ta, nương ta đều lo, ta cũng thấy phiền lắm. Cẩm Nhi, nếu nương của ngươi vẫn còn sống, thì ngươi sẽ phải chịu khổ sở với ta rồi. Ta đắc ý nhìn về phía của Nam Cẩm, nhưng cô lại lạnh lùng bảo, ta ngưỡng mộ ngươi có người yêu thương, nhưng mà ngươi lại ngưỡng mộ nương đã mất của ta, không biết Hạ phu quân mà biết có hối hận vì đã sinh ra ngươi không nhỉ? Lời này trực tiếp khiến cho Hạ Như Huân sững sờ. Nam Cẩm đến bên ghế nói, Thủy Bảo lập tức đáp, vâng tiểu thư.
Rồi cô hất túi đồ trong tay lên khiến cho mọi người kinh ngạc, túi đồ lập tức được đặt lên trên bàn, trong sự tức tối của Hạ Như Huân, còn Nam Cẩm thì bình thản ngồi xuống ghế. Tất cả mọi người trong quán đều bàn tán với nhau, ban nãy quả thật là xem đến ngớ cả người luôn, vải vóc trên người Hạ tiểu thư kia giá cả đắt đỏ, ở chỗ của Nam Cẩm lại chỉ xứng làm khăn bàn khăn ghế, chuyện xấu hổ nhất là cái điệu bộ óng ẹo khoe khoang của cô ta kìa, còn chẳng đáng giá bằng đôi đũa nhà người ta. Hạ Như Huân nghe xong tức giận đi qua người vị tiểu thư vừa nói, rồi đụng vào người của cô ấy, khiến cô ấy làm đổ cốc trà. Cô ta tức giận nghĩ, Nam Cẩm đáng chết, hại ta mất mặt trước bao người, món nợ này ta sẽ ghi nhớ. Cô ta ôm lấy một vòi rượu đi về phía phòng của Mạnh Thiên Xu. Người hầu của Mạnh Thiên Xu vừa thấy cô ta lập tức ngăn lại bảo, cô nương dừng bước, thiếu gia nhà ta đang tiếp khách không gặp người ngoài. Cô ta mỉm cười nói, nghe nói thế tử đang ở đây, ta đặc biệt mang đến một bình bách nhật tử muốn góp vui cho thế tử. Người hầu liền ngăn lại, không được. Đúng lúc này có người trong phòng lên tiếng, bách nhật tử trái lại là rượu ngon. Hạ Như Huân nghe xong giật mình thầm nghĩ, giọng nói này là một trong tứ công tử của Kim Lang, Liễu Thanh Thương, hóa ra hắn cũng tới đây. Cô ta lập tức nói, vậy thì ta gặp Thanh Thương công tử. Cô ta nghĩ thầm, dù sao chỉ cần đi vào được thì có thể gặp được Mạnh Thiên Xu rồi. Người hầu của Mạnh Thiên Xu hiểu được ý của cô ta liền đáp, này thì dễ, Thanh Thương công tử trước giờ đều công khai giá cả, nói chuyện 20 lượng, gửi thư tình 50 lượng, muốn cùng ngài ấy uống rượu đàm đạo nhân sinh, người nào trả giá cao thì được. Hạ Như Huân nghe xong vô cùng tức giận, rút lấy tập chi phiếu trong người ra ném về phía người hầu nói, 100 lượng để ta đi vào. Đúng lúc này có người hô lên, 200 lượng, khiến bước chân của cô ta dừng lại. Cô ta quay phát sang, thấy người bước đến là Nam Cẩm. Cô đang mỉm cười tươi tắn nhìn về phía của Hạ Như Huân. Hạ Như Huân liền hỏi, ta coi ngươi là tỷ muội, vì sao ngươi lại đối đầu với ta? Nam Cẩm liền đáp, người yêu thích nam sắc không phải vẫn luôn là tôi sao? Muội biết rõ Thanh Thương công tử dung mạo xuất chúng, phong lưu phóng khoáng, tỷ ngưỡng mộ đã lâu, Như Huân muội nhường cho tỷ được không? Hạ Như Huân nghe xong tức giận mắng, Nam Cẩm, thanh danh của bản thân ngươi nát thế nào? Ngươi cho rằng Thanh Thương công tử sẽ vừa mắt được ngươi sao? Nam Cẩm liền đáp, Như Huân muội muội có hơi sức cạnh tranh với ta chi bằng nỗ lực ra giá. Cô ta nghe xong nghiến răng bảo, ngươi, rồi lập tức ra giá 500 lượng. Nam Cẩm nhìn vòng tay của mình, cô nhẹ nhàng đáp, 600 lượng. Cô ta hô lên, 800. Nam Cẩm ra giá 900. Cô ta lập tức nâng giá lên 1000 lượng. Mạnh Thiên Xu trong phòng lúc này đang giỏng tai nghe, còn Nam Cẩm nghĩ thầm, Thanh Thương công tử đẹp trai đến thế thiệt sao, 1000 lượng cũng ném luôn. Không phải nói nam tử đẹp nhất thiên hạ là Mạnh Thiên Xu sao? Mình tiêu tiền đấu giá là vì thiết lập nhân vật ngu ngốc, chán ghét tiểu thúc tương lai, còn Hạ Quân này thì bị bệnh gì thế? Như Huân muội muội, muội biết đó. Thế rồi cô rút trong ngực ra một sợi chi phiếu nói, luận có tiền mua, vĩnh viễn không qua được ta, 1000 lượng này ta cho muội, muội đi đi, ở lại đây cũng chỉ rước lấy nhục thôi. Nam Cẩm vừa dứt lời, khiến cho tất cả những người đang hóng hớt đều kinh ngạc mà cảm thán, còn Hạ Như Huân tức giận nghĩ thầm, trước mặt bao người ta đã thua một lần rồi, bây giờ tuyệt đối không thể nhận thua. Cô ta lập tức rút ra chi phiếu bảo, 1001 lượng. Nam đại tiểu thư, chi bằng ngươi cầm tiền rồi cút đi. Cô ta toát mồ hôi đưa chi phiếu ra trước mặt của Nam Cẩm, càng khiến cho những người khác cảm thán kinh ngạc hơn. Nam Cẩm nhìn chằm chằm cô ta một hồi, nhìn chi phiếu trong tay cô ta rồi lập tức hào hứng bảo, được, ta lập tức cút. Thủy bảo thu tiền. Thế rồi Nam Cẩm đắc ý xoay người rời đi, trước sự ngỡ ngàng đến bật ngửa của Hạ Như Huân cùng với người hầu khác. Còn Mạnh Thiên Xu ở trong phòng thì lại nghĩ thầm, Nam Cẩm nói mấy câu thì có thể lấy được 2000 lượng của Hạ Như Huân rồi, xem ra tin đồn vô dụng là không thực, bỏ đi như vậy mới có nghĩa. Còn Thủy Bảo nhận được ngân lượng thì hai mắt sáng lên, lập tức sùng bái chạy theo Nam Cẩm khen ngợi, trách không được lão gia luôn tặng người vô số châu báu, tiền bỏ ra vậy mà dễ dàng kiếm được về lại. Hạ Như Huân ở phía sau tức giận chỉ về phía Nam Cẩm mắng, người đứng lại. Nam Cẩm lấp lánh hoàn mỹ quay lại nói, không sao, đừng cảm ơn ta, ai cũng gọi chúng ta là tỷ muội tốt đấy. Hạ Như Huân nghe xong lập tức cứng họng không nói lên lời. Đúng lúc này người hầu đi đến bảo, Nam tiểu thư, thiếu gia nhà ta có mời. Điều này khiến cho Hạ Như Huân giật mình, còn Nam Cẩm hỏi lại, thiếu gia nhà ngươi muốn gặp ta? Người hầu đáp vâng. Nam Cẩm hào hứng hỏi, thiếu gia nhà ngươi bao nhiêu tiền? Người hầu như vậy trong lòng bằng vô lễ nhưng miệng bên ngoài vẫn phải cười bảo, thiếu gia nhà ta không cần tiền. Nam Cẩm nghe xong lập tức búng tay hỏi, ồ, thì ra là miễn phí à? Đúng lúc này một chiếc càng cua ném ra bên ngoài trúng đầu của người hầu, khiến cho hắn kêu lên một tiếng, còn Thủy Bảo thấy thế thì cũng giật mình. Người hầu ôm lấy đầu bảo, đau quá đi. Nam Cẩm thấy thế toát mồ hôi rồi cùng người hầu đi vào bên trong. Hạ Như Huân định đuổi theo thì người hầu lập tức ngăn lại nói, ngươi không thể vào. Hạ Như Huân lập tức giận dữ hỏi, tại sao? Ta đã tiêu tiền rồi, thêm 2000 lượng nữa. Người hầu của Mạnh Thiên Xu lập tức chỉ sang phòng cách vách. Thanh Thương công tử vẫn luôn ở cách chính. Hạ Như Huân vừa nghe xong thì đầu đầy dấu chấm hỏi, mặt mày xa sầm khó thể tin được. Nam Cẩm mỉm cười bảo, câu gì được đó, chúc Như Huân muội muội với Thanh Thương công tử có một ngày vui vẻ, nếu có thể chuyển lòng ái mộ của ta cho hắn biết, vậy thì càng tốt. Hạ Như Huân nghe xong tức giận mắng, Nam Cẩm, cha ngươi đều là vì ngươi mà cầu thân với thú Nam Vương phủ sao?
ngươi không cần mặt như vậy. Ồ, ta biết rồi, Thanh Thương công tử thực ra là mượn danh nghĩa nhỉ. Ngươi chắc là biết Mạnh Sơn Sách không phải là con ruột của Thú Nam Vương, cho nên muốn gả cho thế tử đúng không? Nam Cẩm vừa nghe xong lập tức mỉm cười nhìn về phía của cô ta. Trong lòng nghĩ thầm, ý hay, dường như lui hôn lại có một hướng mới rồi. Hạ Như Huân vừa nhìn thấy vẻ mặt này của Nam Cẩm thì tức giận bảo, Nam Cẩm. Cô ta nhớ lại khi trước mình đi đường của địch nhân khiến đối phương không thể đi được nữa, anh đưa tiền cho Nam Cẩm toát mồ hôi bảo, nếu không, ngươi cầm tiền rồi cút đi. Ai ngờ Nam Cẩm lập tức nói, được, ta lập tức cút. Lúc này cô ta lại nói, ngươi chắc là biết Mạnh Sơn Sách không phải là con ruột của Thú Nam Vương, cho nên muốn gả cho thế tử có đúng không? Nam Cẩm lại vui vẻ bảo, cách hay, ngươi nói đúng đấy. Cô ta lập tức cứng họng. Nam Cẩm theo chân người hầu bước vào bên trong phòng rồi liếc nhìn về phía Mạnh Thiên Xu nghĩ thầm, Mạnh Thiên Xu, tiểu thúc tương lai, đã tặng cho ta 3 món quà chu đáo như vậy, ta đương nhiên phải trả lễ cho đàng hoàng rồi. Cô nhìn vào nam nhân trước mắt, anh lúc này đang ngồi trước cửa sổ bình tĩnh uống trà, vừa nhìn thấy dung mạo của Mạnh Thiên Xu, Nam Cẩm ngay lập tức có thể liên tưởng đến nam nhân đi trước mình gặp trong phòng tắm, nhận ra người này là ai thì sa mạc lời. Cô lập tức xoay đầu đi, đầu toát mồ hôi nghĩ thầm, mẹ nó, sao lại là tên nương xảo ngực phẳng đó. Cô định lén lút rời đi thì Mạnh Thiên Xu lên tiếng hỏi, Nam gia đại tiểu thư, nếu như đã đến sao phải đi vội chứ? Nam Cẩm vừa nghe xong lập tức khựng lại. Cô toát mồ hôi nghĩ, hóa ra sớm đã kết thù với nhau, thảo nào lại thay huynh mình vén danh muốn ép mình thoái hôn, như vậy càng tốt, thù càng sâu hơn. Cô lập tức hừng hực khí thế quay người lại ngồi xuống trước mặt hắn mà nghĩ thầm, cho thêm chút củi rồi đổ thêm ít dầu vào, phải ép cho Thú Nam Vương phủ chủ động từ hôn mới thôi. Cô bình tĩnh cầm tách trà lên uống, khiến cho Mạnh Thiên Xu vô cùng tức giận hỏi, lễ nghi của cô đâu? Chủ trương mời khách đã ngồi là đã mất đi gia giáo rồi nhỉ? Cô đặt tách trà xuống rồi nói, thế tử, tôi cũng được coi như là đại tẩu tương lai của ngài, xét theo thứ tự, ly trà này nên là ngài đích thân kính tôi mới phải. Mạnh Thiên Xu vừa nghe xong thì sửng sốt. Nam Cẩm tiếp tục nói, tôi không tính toán với ngài lại còn hỏi ngược lại tôi 2 từ gia giáo, lẽ nào đây chính là gia phong của Thú Nam Vương phủ sao? Thế tử vừa nghe xong thì nhíu mày. Nam Cẩm tiếp tục mỉm cười châm chọc, quên mất, cơ thể thế tử không tốt, bị tôi làm tức giận đến xảy ra chuyện, đại ca ngài sẽ trách cứ tôi mất. Mạnh Thiên Xu nghe xong tức giận mắng, cô vì nam nhân khác ném đi một đống tiền, hành vi bừa bãi, bản tính phóng đãng. Cô dựa vào đâu cảm thấy Thú Nam Vương phủ ta chắc chắn sẽ cưới cô qua cửa? Cô căn bản không xứng với đại ca ta. Nam Cẩm nghe xong liền cười, Sơn Sách công tử cũng chỉ là con riêng vương phủ, ở rể Nam phủ ta cũng đâu phải không được, nói gì mà không xứng chứ? Mạnh Thiên Xu nghe xong thì sa sầm mặt mũi, lập tức đứng dậy tiến về phía cô, khiến cô giật mình. Anh vươn tay bóp lấy cổ của Nam Cẩm, ép cô ngã về phía cửa sổ. Cô bị bóp cổ đau thì nghĩ thầm, không phải cơ thể yếu ớt đó sao? Sao tính cách lại thô bạo thế này? Cô lập tức nói, ngươi giết ta, đại ca ngươi cũng không thoát khỏi liên can đâu, cả đời này sẽ bị người ta bàn tán. Ép chết thê tử chưa qua cửa. Mạnh Thiên Xu tức giận bảo, ta muốn giết cô, ta có cả ngàn cách, hơn nữa còn khiến đại ca ta không dính dáng đến một chút nào cơ. Nam Cẩm bị bóp cổ đến mức khó thở, cả người run rẩy thở dốc. Mạnh Thiên Xu sầm mặt nhìn cô một hồi rồi buông tay ra, anh xoay người trở về ghế của mình rồi ngồi xuống. Nam Cẩm giật mình ho khan nghĩ thầm, là mình đã sơ ý, tên nam nhân này cực kỳ đáng sợ, cực kỳ nguy hiểm. Cô kéo ghế ra ngồi xuống bảo, Thanh Thiên Bạch Nhật giết người là phạm pháp, thế tử vẫn nên đừng đùa thì hơn. Gan tiểu nữ bé không khỏi sợ hãi. Mạnh Thiên Xu nhìn chằm chằm cô nghĩ thầm, vị đại tiểu thư Nam gia này, giọng nói tuy đã yếu đi nhưng vẫn mặt không đổi sắc ngồi ở đây, đúng là có vài phần gan dạ. Anh cầm lấy tách trà lên hỏi, không phải cô thích Thanh Thương sao? Nếu như cô chủ động từ hôn, bên đó ta sẽ thay cô đi nói chuyện. Nam Cẩm cười đáp, Giang nương lại không dễ tính, vẫn là thôi đi, với cả tôi ngưỡng mộ Thanh Thương công tử, nhưng không nhất thiết phải gả cho huynh ấy, lúc tán ngẫu bỏ ra ít ngân lượng uống rượu bầu bạn với huynh ấy vậy là đủ rồi. Mạnh Thiên Xu nghe xong tức giận bóp vỡ chén trà, nói như vậy nghĩa là cô định sẽ gả cho đại ca ta. Cô ra vẻ nũng nịu đáp, lệnh của cha mẹ, lời của mai mối, tôi vẫn luôn nghe lời của cha, dĩ nhiên là phải gả rồi, nhưng mà nhà ta là gia đình thương nhân, không so được với Thú Nam Vương phủ. Nếu như trong lòng Sơn Sách công tử đã có người nào khác không muốn lấy tôi, vậy thì một bức thư từ hôn đưa qua, tôi cũng đành chịu vậy, không duyên không phận, không thành vợ chồng được. Mạnh Thiên Xu nghe xong nghĩ thầm, hóa ra Nam đại tiểu thư cũng không muốn gả, chỉ là muốn để Thú Nam Vương phủ mở miệng từ hôn mà thôi. Anh châm chọc, thanh danh nữ tử quan trọng, do Thú Nam Vương phủ ta chủ động thoái hôn, Nam tiểu thư sẽ không bị người ta bàn tán chứ? Cô mỉm cười đáp, thanh danh của ta ở thành Thanh Châu này đã bị người ta bàn tán từ lâu rồi. Nếu Thú Nam Vương phủ đã không vừa mắt tôi, vậy thì trở về hãy trả lại hôn thư, chủ động thoái hôn đi, làm tẩu từ không thành, lễ nghi này cũng miễn đi. Cô đứng dậy cung kính hành lễ. Thế tử từ từ ngắm hoa thưởng trà, thứ cho tôi cáo từ trước, bao giờ ngài tới phủ trả hôn thư, tôi lại dâng trà đón tiếp. Mạnh Thiên Xu nghe xong trầm mặc không nói gì. Nam Cẩm xoay người bảo, nếu thế tử thấy không cam tâm tôi cũng sẵn lòng tiếp đãi, xấu nhất thì lại làm tẩu từ của ngài thôi. Cô nghĩ thầm,
chúng ta cùng chờ đấy mà xem sẽ như thế nào. Ngày hôm sau, Thủy Bảo cầm một bức thư, bên trên có viết: Phong Nguyệt Lanh Lãng, Hồng Tụ Lâu. Một bàn trà thơm rượu ngon, một chén kính cẩn chờ gia nhân qua. Thủy Bảo đưa bức thư cho cô. Tiểu thư, người muốn đi không? Cô nhận lấy tấm thư. Đã thay vì nói là một tấm thiệp mời, chẳng bằng nói là một tờ truyền thư. Thủy Bảo khó hiểu hỏi: Chiến thư? Thanh Thương công tử mặc dù không thích tiểu thư nhưng cũng không có thâm thù đại hận gì. Cô liền đáp: đương nhiên không phải, hẳn có điều ta cứ xem như là hắn đi. Cô nhớ đến gương mặt của Mạnh Thiên Xu mà mỉm cười. Tại Hồng Tụ Lâu, Nam Cẩm mang theo rèm che mặt đẩy cửa bước vào. Lúc này ở bên trong Thanh Thương công tử đã đợi sẵn, anh đang ngắm cảnh ở bên ngoài. Vừa nghe thấy tiếng lập tức xoay người hỏi: Nam tiểu thư cô đến rồi. Nam Cẩm ôn nhu như nước hành lễ: Thanh Thương công tử. Anh lập tức đỡ lấy cô, kéo cô đến gần và nói: không cần đa lễ, nào, ta dẫn cô vào chỗ. Nam Cẩm thấy anh ta nắm tay mình thì nghĩ thầm, vừa lên đã kéo tay, xem ra tên lưu manh thối này căn bản không coi ta là tiểu thư khuê các. Thanh Thương cười nói: trà tử đều đã chuẩn bị xong rồi, các bằng hữu cũng sắp đến rồi. Nam Cẩm kinh ngạc hỏi: còn người khác sao? Anh liền đáp: sao? Cô không thích sao? Vậy ta bảo họ trở về. Cô liền nói: không cần, chỉ là Thanh Thương công tử tuyệt đối đừng nói ra thân phận thật sự của ta. Cô ngồi xuống ghế nói tiếp: dù ta mến mộ huynh nhưng cũng không dám mơ tưởng, suy cho cùng ta cũng là người có hôn ước rồi. Thanh Thương nghe xong thì đắc ý mỉm cười nghĩ thầm, không nhiều người thì làm sao để mọi người chê cười cô được. Thiên Xu vẫn đang đợi đó. Nghĩ xong Thanh Thương liền đáp: được, ta sẽ không nói cô là Nam Cẩm. Cô đội khăn che, người khác cũng sẽ không biết là cô. Cô cười đáp: được, đa tạ Thanh Thương công tử. Nhưng trong lòng cô đã nôn ọe rất nhiều. Sau một hồi có thêm hai nam nhân vào phòng trà hỏi: Thanh Thương công tử, không phải luôn thích nữ tử hồng trần sao? Sao lại bắt đầu chọc đến người tấm lòng Bồ Tát rồi? Tiếng cười vang vọng khắp phòng trà. Thanh Thương thở dài: không phải ta thích cô ấy, là cô ấy ngưỡng mộ ta. Lập tức có một thiếu gia bảo: nữ tử ngưỡng mộ huynh nhiều rồi, hôm nay còn có người vì để gặp huynh mà bỏ tiền ra đó. Vị này lẽ nào có gì khác biệt sao? Nam Cẩm cầm tách trà lên: ta vẫn nên là về trước thì hơn. Đúng lúc này lại có một vài nữ tử đẩy cửa đi vào nói: công tử, chúng ta đến rồi. Lập tức hai nữ tử kia xông đến hai nam nhân còn lại mà ôm ấp. Bọn họ gọi: Hương, Tiểu Tuyết. Nam Cẩm thấy cảnh này thì nghĩ thầm, thì ra là vậy, đợi tin tức ta cùng đám nữ nhân này tiếp rượu, mua vui cho đám công tử này truyền ra ngoài. Cho dù Thú Nam Vương phủ không chủ động từ hôn, Nam phủ cũng không có mặt mũi để gả ta đi. Lúc này nữ tử tên Hương nhìn về phía Nam Cẩm lên tiếng: Liễu thiếu gia tìm tuyệt thế mỹ nhân gì mà giấu như vậy, cũng không để bọn ta nhìn xem. Thanh Thương ôm lấy vai của Nam Cẩm hỏi: tiểu thư khuê tú rất dễ ngại sao lại giống các người chứ? Hương nghe xong liền bảo: còn là một tiểu thư khuê các, vậy mà đến Hồng Tụ Lâu vui chơi cùng chúng ta, đúng là người đầu tiên của Thanh Châu thành này, không phải đó là Nam Cẩm chứ? Cô ta chỉ về phía Nam Cẩm, cả phòng lập tức bật cười. Thanh Thương lập tức định vén rèm của cô lên bảo: có phải hay không nhìn thì biết. Cô liền bảo: đừng. Thanh Thương cười nói: ngoan, người không lộ mặt thì đừng bảo ta làm khó ngươi. Nam Cẩm thở dài rồi bảo: vị Thanh Thương công tử, ta không màng đàm tiếu, không ý tự mình bỏ rèm che, nhưng ta cũng muốn hỏi công tử một câu, ngươi đối với ta là thật lòng sao? Thanh Thương toát mồ hôi nghĩ thầm, dù sao Nam Cẩm mặc dù là đồ ăn hại nhưng rất xinh đẹp, còn là chị dâu tương lai của Mạnh Thiên Xu, chiếm tiện nghi này ta cũng không thiệt. Hắn ta lập tức cầm lấy tay của Nam Cẩm cười và hỏi: đương nhiên là ta thích, muội muội xem bên cạnh ta có nữ nhân nào không? Bây giờ ta chỉ có muội. Hương vừa nghe xong lập tức vỗ tay cảm thán: Thanh Thương công tử muốn làm quân tử quay đầu sao? Đám người trong căn phòng cũng cười lớn. Nam Cẩm vui vẻ nghĩ thầm, mặt nạ hôm nay ta phải mất mấy trăm lượng mới mua được, không biết có thể mang đến cho mọi người kinh hỉ không? Đám người trong phòng lúc này vô cùng hưng phấn, còn Mạnh Thiên Xu đang ngồi uống trà ở căn phòng bên cạnh, cách bọn họ chỉ có một tấm bình phong. Người hầu của anh cũng đang nấp sau tấm bình phong mà nhìn vào cảnh sắc bên trong, đang hào hứng thì bỗng nhiên liền khựng lại, những người trong căn phòng cũng đang chết đứng. Nam Cẩm vén tấm rèm che mặt của mình lên, đám người trong phòng lập tức sợ hãi run rẩy, có kẻ chạy đi, có kẻ nôn ọe, đám nữ tử trong phòng thì run rẩy hét lên: à! Nam Cẩm bước đến gần Thanh Thương bảo: là lỗi của tiểu nữ quá xấu xí, may mà Thanh Thương công tử không chê, nguyện yêu đương với ta, ta mới có dũng khí sống tiếp. Thương Thương, ta yêu huynh. Thanh Thương vừa nghe xong thì run rẩy, rồi phun một búng máu ngã lăn ra đất. Anh ta khóc lóc: hủy rồi, ta một đời trong danh mình đều bị hủy trong tay cô ta rồi. Nam Cẩm bước đến gần Thanh Thương hỏi: Thương Thương, huynh sao rồi? Anh ta bò dậy hét lớn: nương ơi cứu mạng! Rồi lập tức chạy ra khỏi phòng mắng: Mạnh Thiên Xu, ngươi là tên vương bát đản! Thanh Thương vừa chạy sang phòng bên cạnh thì thấy không còn ai, chỉ thấy một chén trà vẫn còn vương nước trên bàn. Thanh Thương sợ hãi nghĩ: người đâu? Chạy rồi. Nam Cẩm cũng bước đến gần Thanh Thương. Thanh Thương vội vàng che mặt của mình đi. Nam Cẩm liếc nhìn lên bàn trà còn bị đổ nước, nghĩ đến cảnh Mạnh Thiên Xu đang uống trà vừa nhìn thấy dung mạo này mà phun hết trà trong miệng ra thì đắc ý. Người xem kịch vừa nãy xem ra cũng bị dọa. Thanh Thương vội vàng xê dịch tránh khỏi cô, thấy cô tiến lên hắn ta liền bảo: ngươi muốn làm gì? Hai mắt hắn nhắm nghiền,
nếu nhìn một cái sẽ liền chết ngay. Nam Cẩm đắc ý nghĩ thầm, trước giờ chỉ có ta chơi đùa nam nhân, không có ai có thể âm mưu khiến ta trở thành trò đùa. Cô lập tức bảo hắn, hỏi ngươi vài câu, ngươi phải thành thật trả lời. Lúc này ở trên một chiếc kiệu lớn 8 người khiêng, Mạnh Thiên Xu ngồi trên kiệu mà sa sầm mặt mũi, người hầu của anh ở bên cạnh nghĩ lại còn sợ, chiêu này của thiếu gia hình như là trộm gà không thành còn mất nắm gạo. Danh tiếng của Nam tiểu thư không bị tổn hại, ngược lại là Thanh Thương công tử lần này trở thành đề tài bàn tán của cả người Thanh Châu rồi, anh minh bị hủy hoàn toàn rồi. Bỗng hắn ta nhìn thấy trước mặt mình là Thủy Bảo đang đứng chờ sẵn, hắn ta giật mình, mẹ ơi, vừa từ Hồng Tụ lâu trở về, bên này đã đợi rồi. Thủy Bảo tiến lên đưa bức thư cho người hầu nói, đây là thư mời của tiểu thư nhà ta, mời thế tử ra 3 ngày sau đến núi Bắc Phong ở ngoại thành chơi. Người hầu vội vàng nhận lấy, đã nhận, ta sẽ chuyển đến thiếu gia. Thế rồi hắn nhìn theo Thủy Bảo rời đi, rồi chạy đến đưa thư cho Mạnh Thiên Xu nói, thiếu gia, thư mời của Nam phủ. Không đúng, là chiến thư đến rồi. Mạnh Thiên Xu vừa bước xuống xe ngựa, nghe thấy thế thì cười lạnh, đáp, ứng chiến. Người hầu nhìn theo anh rồi liền gật đầu bảo, vâng, thiếu gia. 3 ngày sau, Mạnh Thiên Xu ngồi trong một quán trà ven đường dưới chân núi, theo sau anh là 2 người hầu. Lúc này có một chiếc xe ngựa khổng lồ, được mạ vàng trông vô cùng xa hoa dần chạy đến, đó chính là chiếc xe ngựa của Nam Cẩm. Mạnh Thiên Xu ngẩng đầu lên, vừa nhìn thấy chiếc xe ngựa kia thì liền chê bai, phô trương thanh thế. Người hầu thân cận của anh nghe anh nói xong thì nghĩ thầm, tiểu thư vô dụng này hình như không dễ đối phó, hôm nay còn đem theo nha đầu Hồng Lăng nóng tính, thiếu gia vẫn nên đừng khinh địch thì tốt. Nam Cẩm vươn tay bước ra khỏi xe ngựa, lập tức được Thủy Bảo tiến lên đỡ lấy cô bước xuống xe. Nam Cẩm ngẩng đầu lên liếc nhìn về phía Mạnh Thiên Xu, Mạnh Thiên Xu lúc này cũng đang nhìn về phía cô, hai ánh mắt va chạm như phóng ra tia lửa chuẩn bị giao chiến. Nam Cẩm đang định bước xuống thì lập tức có người hầu từ trong đoàn xe ngựa chạy lên, quỳ sụp xuống để làm ghế đệm chân cho cô. Người này đột ngột quỳ xuống khiến cho Nam Cẩm giật mình, cô chỉ giật mình trong giây lát rồi bình tĩnh dẫm lên lưng của kẻ kia mà bước xuống. Cô cũng ra hiệu bằng ánh mắt cho Thủy Bảo. Tuy cô không nói gì nhưng Thủy Bảo đã theo hầu cô nhiều năm lập tức hiểu ý cô, lập tức lấy trong người ra bạc vụn vứt cho người hầu vừa làm đệm ghế kia. Người hầu lập tức vui vẻ bảo, cảm ơn đại tiểu thư. Hồng Lăng người hầu của Mạnh Thiên Xu thấy một màn vừa rồi thì không chịu được tức giận nói, rõ ràng có thể hạ ghế ngựa, hà cớ gì làm nô tài rẻ mặt, nô tài cũng là cha mẹ sinh ra nuôi dưỡng. Nam Cẩm nghe xong thì bước đến gần, dựa theo chuyện trộm tiền sao thì trộm vậy, ta không cưỡng ép hắn. Mạnh Thiên Xu nghe xong thì sa sầm mặt. Nam Cẩm liền hỏi, sao vậy Kinh Hòa? Người hầu phía sau vừa làm đệm ghế cho cô nghe thấy cô hỏi vậy thì liền đáp, là nô tài tự nguyện, cảm ơn đại tiểu thư, hoàn toàn là do nô tài cam tâm tình nguyện. Nam Cẩm thấy hắn đáp vậy thì lập tức vui vẻ khen ngợi hắn, ngoan. Điều này khiến cho Hồng Lăng vô cùng tức giận nhưng không làm được gì. Còn hạ nhân của Nam Cẩm thì vô cùng đắc ý. Hồng Lăng cùng với người hầu thân cận của Nam Chính lập tức bàn tán xì xào với nhau. Mạnh Thiên Xu đứng dậy nhìn về phía cô nghĩ thầm, nàng ta đang diễn. Nam Cẩm tức giận nghĩ, mặt mũi của tiểu thúc này có chút tà môn, hình như không phải là quen cách của ta làm, dù sao là đang đánh giá kỹ năng diễn xuất của ta. Cô chỉ về phía trước nói, Bắc Phong Sơn có một miếu thánh mẫu, thành tâm cầu nguyện sẽ linh nghiệm, thế tử gia liệu có hứng thú? Anh liền hỏi, cô Nam đại tiểu thư muốn cầu nguyện gì? Cô đáp trả, nhân duyên. Hai người nhìn nhau tỏa ra tia sét thù địch đối kháng. Anh nhìn cô nghĩ thầm, truyền thư đều rút lên đến mặt, ta không đồng ý chẳng phải là phụ lòng. Trong đền Quan Âm Thánh Mẫu, Nam Cẩm cùng với Mạnh Thiên Xu bước lên, trên trụ trì vừa thấy họ lập tức bảo, các vị thí chủ đã gần đến giờ cơm, mời các vị dùng cơm trước. Nam Cẩm gật đầu đáp ứng. Thủy Bảo lập tức chạy đến đưa lấy hương thư cho vị trụ trì nói, đại sư bên trong hương thư là rất nhiều chi phiếu. Đại sư lập tức cất đi mỉm cười lên tiếng, A Di Đà Phật, mời đi theo ta. Nam Cẩm cung kính gật đầu bước vào bên trong theo đại sư. Lúc này Thủy Bảo chạy đến gọi Kinh Hòa. Kinh Hòa liền hỏi, Thủy Bảo tỷ tỷ có gì phân phó sao? Thủy Bảo nói tiếp, lúc lên núi tiểu thư biết nương của người bị bệnh trong nhà thiếu tiền, cho nên mới nghĩ cách kiếm tiền. Đây là tiền cho người mua thuốc. Thủy Bảo đưa ra một túi bạc cho Kinh Hòa khiến Kinh Hòa giật mình. Thủy Bảo tiếp tục nói, tiểu thư nói đàn ông đầu đội trời chân đạp đất không thể quỳ gối trước người khác. Kinh Hòa nghe xong ngượng ngùng, đại tiểu thư đối xử với ta như vậy, bảo ta cả đời này làm trâu làm ngựa ta cũng nguyện ý. Thủy Bảo mỉm cười, tiểu thư còn nói, nếu như ngươi kiên trì, cô ấy cũng không ngăn cản ngươi, chỉ là ngươi phải ăn uống đầy đủ một chút, khỏe mạnh một chút. Kinh Hòa nghe xong vô cùng cảm động mà rơi nước mắt. Thủy Bảo tiếp tục bảo, bây giờ ngươi gầy thế này cô ấy cảm thấy yếu ớt. Kinh Hòa nghe thấy Thủy Bảo nói xong, biết được Nam Cẩm lo lắng cho mình, anh nhìn về phía Nam Cẩm nghĩ thầm, hình như đại tiểu thư không giống như lời đồn. Bên trong phòng cho khách, đồ ăn chay được bày biện mang lên vô cùng đẹp mắt. Thủy Bảo tiến lên gắp đồ ăn cho cô khen ngợi, tiểu thư, dưới kế hoạch của người Giang Mỹ Ngẫu này ngày càng đẹp, lúc trước chúng ta ăn chỉ làm một miếng củ sen tuyết không có chút vượt trội nào. Thủy Bảo so sánh món chay từ quá khứ so với hiện tại, liên tưởng đến nó, thấy quả thật đồ ăn ngon hơn hẳn. Hồng Lăng bên phía Mạnh Thiên Xu nghe xong thì thở dài khinh thường bảo, món chay này từ trước đến nay khó đạt được sự thanh lịch, trên bàn tiệc của Tuất Nam Vương phủ ta không hiếm lạ gì. Cô ấy cũng gắp cho Mạnh Thiên Xu một miếng rồi bảo,
cũng chỉ là đến nơi hoang vu sơn cấp cố chịu một chút mà thôi. Mạnh Thiên Xu ăn miếng củ sen kia, trong lòng nở hoa nghĩ thầm, ngon. Đường chắc và hương ngọt của mật ong của hoa quế hòa quyện trong miệng ta, sự thay đổi không tồi. Có điều anh liếc nhìn về phía Nam Cẩm nói, đúng là hàng quý nhưng mà cách cực phẩm còn thiếu một chút. Nam Cẩm nghe xong đặt đũa xuống liếc nhìn về phía anh tỏ vẻ, ồ, có cao kiến gì sao? Mạnh Thiên Xu ra lệnh, ngươi đến phòng ăn, tìm chút bánh sơn tra đến đây, chia thành phần nhỏ như thế mới là hương vị hoàn hảo đạt đến độ cực phẩm. Hồng Lăng đắc ý rồi xoay người rời đi, sau đó bánh sơn tra được mang đến, Mạnh Thiên Xu ra hiệu cho cô, mời cô ăn. Nam Cẩm đút một miếng vào miệng, cô kinh ngạc nghĩ thầm, ngon, nhưng cô vẫn tỏ vẻ không phục trước thái độ đắc ý của Mạnh Thiên Xu. Sau khi ăn xong, Nam Cẩm đi đến trước một miếu nhỏ để xem nhân duyên, cô bắt đầu lắc ống quẻ. Một quẻ rơi ra, cô vừa nhặt lên xem thì lập tức sử dụng diễn xuất vinh váo của mình mà cảm thán tỏ vẻ vô cùng kinh sợ. Thủy Bảo sợ hãi chạy đến hỏi, tiểu thư sao vậy? Nam Cẩm sử dụng kỹ năng diễn xuất thượng thừa của mình khóc lóc nói, là Hạ Tên này. Cô thầm lau nước mắt trong lòng nghĩ thầm, cầu hôn đến Hạ Tên, tin chắc ngày mai sẽ truyền ra ngoài, nói bát tự ta với người đó không hợp, gia đình bất hòa. Mạnh Thiên Xu ở một bên thấy thế thì kinh ngạc nghĩ thầm, diễn khá nhập vai đó. Thủy Bảo vội vàng chạy đến dỗ dành cô, tiểu thư người đừng lo lắng, nhất định có cách giải. Cô gật đầu đáp ừ. Thủy Bảo lại tiến đến đưa quẻ cho đại sư nói, đại sư xin người. Đại sư xem quẻ bói xong liền toát mồ hôi bảo, quân chỉ chính là không hóa, cuối cùng không phải thảm. Đại tiểu thư hỏi chuyện nhân duyên, nếu như ở chung với Khúc Tiểu Chi, nếu như bản thân có thời gian chéo, bát chữ bất thành, miễn cưỡng chọn nhà trai, quan trọng là chút nữa ta phải để thể diện tổ tông bất an, nếu như chưa có hôn phối, lúc lớn đi cần một viên thuốc chữa lành hôn nhân trong năm nay, đừng nghĩ nhiều như vậy. Mạnh Thiên Xu liếc nhìn về phía cô, thấy nụ cười đắc ý của cô tỏ vẻ, xin lỗi tôi cũng có thể làm chị dâu của ngươi thì kinh ngạc. Cô lau nước mắt hỏi, đại sư, này phải làm sao? Thủy Bảo cũng lo lắng hỏi, đại sư người nhất định có giải pháp đúng chứ? Đại sư đáp, đương nhiên, đã là hôn sự thì nghĩ cách không để công chúa hủy. Nam Cẩm và Thủy Bảo nghe xong đầu đầy dấu chấm hỏi, cái gì? Đại sư tiếp tục nói, nếu chưa kết hôn, Thanh Thiên Bạch Nhật trước mặt dục ra làm cái gì vậy? Muốn sau khi hủy hôn sẽ không hại người. Nam Cẩm tức giận trong lòng nghĩ thầm, theo như tờ giấy đó thì giải đáp cần ngươi tự mình ta động thủ, còn Thủy Bảo thì nghĩ, rõ ràng tất cả đã xong, tiền cũng đưa rồi, trụ trì nói không chừng sẽ giúp. Sao lại biến thành thế này? Nam Cẩm liếc nhìn về Mạnh Thiên Xu đang cười đắc ý, lẽ nào dạ dày lớn vậy? Ăn lợi ích từ chỗ mình cũng bỏ đi còn nói cho Mạnh Thiên Xu. Mạnh Thiên Xu lên tiếng, thánh mẫu này giống như mặt trăng tròn, nên là một thân bạch ngọc rồi. Đại sư nghe xong lập tức chắp tay, A Di Đà Phật. Mạnh Thiên Xu lại xoay sang bảo, suy cho cùng Nam đại tiểu thư hình như muốn đến ở Thanh Đăng tự 10 năm mới về. Nam Cẩm nghe xong thì nghiến răng trầm mặc không nói nên lời, cô tức giận nghĩ, coi như ngươi thắng, cũng không thể để ngươi thoải mái. Nửa canh giờ sau, Nam Cẩm cùng với Mạnh Thiên Xu đi ra ngoài. Mạnh Thiên Xu bước đến hỏi, Nam đại tiểu thư đặc biệt bảo ta đến đây một mình là muốn đẩy ta xuống núi Bắc Phong sao? Đó là quả báo tốt mà Dạ Trạch không muốn nhất. Nam Cẩm nghe xong tức giận nghĩ, một tên bệnh cũng thật sự dám đến dám nói. Nam Cẩm hất tóc nói với Mạnh Thiên Xu, bên này gió lớn quá, ta không cần tự tay làm. Mạnh Thiên Xu nghe cô nói xong thì mỉm cười bảo, người rảnh rỗi nhất trong Thú Nam Vương phủ chính là ta, nếu như Nam giai tiểu thư muốn tiếp tục chơi, bất luận bao lâu ta cũng sẽ bồi cô. Ai ngờ Nam Cẩm lại bắt đầu diễn kịch, nước mắt cô như từng viên ngọc châu rơi xuống hỏi Mạnh Thiên Xu, thế tử đã lừa ta đến mức này rồi, ta còn gì để nói nữa, ngày mai cả Thanh Châu thành đều biết bát tự của Nam Cẩm Nhi ta quá cứng, chỉ Thú Nam Vương phủ không nói, trong 10 năm không thể kết hôn. Mạnh Thiên Xu nhìn thấy Nam Cẩm khóc thương tâm như vậy thì giật mình sửng sốt nghĩ, khóc thật sao? Nam Cẩm thấy anh tin mình khóc thì tiếp tục diễn kịch lau nước mắt. Cha nhất định cũng không có mặt mũi gì mà cưỡng ép hôn sự này, nhất định là muốn chủ động từ hôn. Mạnh Thiên Xu nghe Nam Cẩm nói bằng giọng điệu buồn bã như vậy nghĩ thầm, dù sao cũng là nữ tử, vừa nãy có phải là ta quá đáng rồi không? Nhận ra được việc này làm ảnh hưởng đến thanh danh của Nam Cẩm, Mạnh Thiên Xu vội tiến lên an ủi cô, đừng khóc nữa, chuyện vừa nãy sẽ không truyền ra ngoài, chỉ cần Nam gia chủ động từ hôn, cô có thể ra 3 điều kiện với ta sẽ bồi thường cho cô. Nam Cẩm vừa nghe xong, tay mò mẫm vào túi áo cầm lấy túi bột hoa đào mà mình đã chuẩn bị. Mạnh Thiên Xu vẫn không biết gì sắp xảy ra với mình mà hành lễ bảo, ta và cô đều có nỗi khổ, xúc phạm lòng Nam giai tiểu thư. Anh vừa ngẩng đầu lên thì nhìn thấy nụ cười đắc ý của cô thì vô cùng khó hiểu. Chưa kịp hiểu ra chuyện gì, Nam Cẩm đã hất một túi bột về phía anh, nở một nụ cười vô cùng độc ác. Anh lập tức che mũi mình lại nghĩ thầm, lại mắc lừa rồi, nữ nhân xảo quyệt này. Nam Cẩm đắc ý nghĩ, nói thật, Mạnh Thiên Xu đúng là bị dị ứng với phấn hoa, có từ hôn không, cứ báo thù chuyện sỉ nhục lần trước đã rồi tính. Mạnh Thiên Xu như nhận ra điều gì sửng sốt bảo, đừng động. Nam Cẩm nghe xong giật mình sửng sốt. Lúc này bên chân cô có một con rắn đang bò ra, cô run rẩy, lẽ nào là rắn? Con rắn kia thè lưỡi về phía cô, với cô sinh vật đáng sợ nhất là rắn. Cô lập tức sợ hãi chạy đến phía của Mạnh Thiên Xu. Anh vươn tay ôm lấy cô lên người mình, cô hét lên một tiếng,
Mạnh Thiên Xu thấy thế thì lo lắng nghĩ, nam nữ thụ thụ bất thân, bỏ đi, cô ta sợ rắn, không được, mình phải ném cô ta. Mà lúc này trên tay áo của cô dính đầy phấn hoa khiến anh ho khan, cô giật mình bảo, thế tử, ngươi phải kiên trì, đừng thả ta xuống, thế tử không tử hôn. Ta là chị dâu tương lai của ngươi nhẫn tâm để ta chết trong miệng rắn sao? Từ hôn ta thành toàn cho ngươi, đừng tàn hại ta nữa, đại ca cũng là ân nhân của ngươi, như lấy oán báo ơn thế sao? Mạnh Thiên Xu vì dị ứng phấn hoa mà thở dốc, cả người run rẩy, khiến Nam Cẩm tụt dần xuống. Cô nhìn xuống con rắn ở bên dưới thì sợ hãi nghĩ thầm, tiêu rồi, tiêu thật rồi. Thế rồi Mạnh Thiên Xu không còn đủ sức nữa mà thả Nam Cẩm ra, khiến cô ngã xuống đất. Con rắn nhân cơ hội xông đến, cô vô cùng sợ hãi, nó cắn một phát vào chân cô. Nam Cẩm thấy thế thì sợ hãi quá mức mà ngất xỉu ngã lăn ra. Cô liếc nhìn về Mạnh Thiên Xu đang sợ hãi, thế cục này chắc là hòa, ồ không, chắc là đứa quẻ, đứa bị thương. Sau một hồi, người hầu của Mạnh Thiên Xu đỡ lấy anh. Hắn lo lắng cho chủ nhân khóc lóc hỏi, đáng ghét, tiểu thư nhà ngươi đã làm gì với thiếu gia nhà ta hả? Thủy Bảo chạy đến chỗ cô kêu gào, tiểu thư. Thủy Bảo cũng ôm lấy Nam Cẩm đã ngất xỉu mà tức giận hỏi, tiểu nhân bỉ ổi, thiếu gia nhà ngươi vậy mà nỡ để rắn cắn tiểu thư nhà ta? Người hầu của Mạnh Thiên Xu vừa khóc vừa nói, thiếu gia nhà ta tốt xấu. Thủy Bảo đáp trả, tiểu thư nhà ta sắp chết rồi. Lúc này sư trụ trì vội vàng chạy đến nói, các ngươi đừng ồn ào nữa, mau chóng cứu người. Ông liếc nhìn giữa Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm nghĩ, hai bên đều là kim chủ, đều ra tay hào phóng, vì để chùa Thánh Mẫu được thêm gạch dâng hương không thể xảy ra chuyện gì, nếu không sau này ai đến cúng bái đây thật là A Di Đà Phật. Ở bên trong phòng nghỉ của Nam Cẩm, Thủy Bảo mang thuốc đến cho cô, tiểu thư, thuốc sắc xong rồi. Nam Cẩm ngồi trên giường, cầm lấy bát thuốc đang tỏa ra mùi hương đắng ngắt khiến cô nhăn nhó. Cô cầm bát thuốc lên nhắm mắt lại uống rồi nghĩ, cho dù bệnh hen suyễn của hắn phát tác, không thể đuổi một cách khác sao, nhất định phải đánh vào đầu rắn, không phải nhìn thấy mình bị rắn cắn sao? Thủy Bảo lo lắng vội vàng đưa đồ ngọt cho cô, tiểu thư, nhanh ăn một chút để đè vị đắng xuống. Cô sợ hãi nhớ lại mình bị rắn cắn, hại ta ban đêm bị ác mộng dày vò, ban ngày bị thuốc đắng chua này tàn phá, không thể tha thứ, nhất định không thể để tha thứ được. Cô hỏi 18 đời nhà Mạnh Thiên Xu, bỗng nhiên cô nảy ra một ý mở cửa ra gọi, Trấn Hải à? Lập tức có một con chim mũm mĩm bay đến đậu trên tay cô vui vẻ nói, nuôi bồ câu mấy nghìn ngày, dùng bồ câu một lúc, ngươi chạy vặt cho ta đi. Cô đút lá thư vào chân của bồ câu rồi để nó bay đi đưa thư. Cùng lúc đó, trong phòng của Mạnh Thiên Xu, anh nhận được bức thư, anh vừa ho vừa mắng, giả vờ hỏi thăm, xin lỗi, thực tế nàng ta đang nhắc nhở về lời mắng chửi. Hoài sóng ngầm mãnh liệt, hoa sen rực rỡ, nôn ra hương thơm, bát cân, lấy giấy bút ra đây ta phải đáp lại thư. Người hầu của anh nghe theo rồi lập tức thả bồ câu đi, hai bên cứ thế mà thả bồ câu đi qua đi lại để đưa thư cho nhau, khiến chú chim bồ câu lúc này trông vô cùng mệt mỏi chán chường. Ở trong phòng của Nam Cẩm, cô đang nằm trên giường nghỉ ngơi hỏi Thủy Bảo, Trấn Hải sao vẫn chưa trở về? Thủy Bảo lúc này đang quét dọn phòng nghe xong liền đáp, tiểu thư, bức thư hôm qua cô đưa cho thế tử bên trên có bôi bột hoa đào. Thủy Bảo tưởng tượng đến cảnh Mạnh Thiên Xu vừa mở bức thư ra đã lăn đùng thì tiếp tục nói, bệnh tình của thế tử đột nhiên trở nặng, hôm nay lại mời đại phu đến chữa trị, thế tử làm gì có sức lực trả lời thư của cô chứ? Cô lập tức ngồi dậy hỏi, ai bảo hắn chê Trấn Hải của ta béo, nói nó là một con chim bồ câu béo ú. Thủy Bảo nghe xong bĩu môi, Trấn Hải nhìn có vẻ giống một con chim bồ câu nhiều thịt. Cô nghe Thủy Bảo nói xong, đầu hiện đầy vẻ hỏi chấm, dùng vẻ mặt không thể tin được nhìn Thủy Bảo. Thủy Bảo nghĩ thầm, tiểu thư, cô đúng thật là, thế tử có chút thảm. Đúng lúc này có một người cầm theo hộp đồ ăn đi đến gõ cửa, đại tiểu thư, vương phủ sai người đưa đồ ăn tới, nói là muốn xin lỗi đại tiểu thư. Nam Cẩm nghe thấy thế thì cảnh giác, người hầu tiếp tục giới thiệu, đồ ăn là canh rắn phì thúy, còn có chè đậu phụ bồ câu, canh rắn, chính là ý muốn báo thù, giúp đại tiểu thư bồi bổ cơ thể, đó là quan tâm. Thủy Bảo nghe xong lập tức khóc lóc gọi, Trấn Hải, mày cuối cùng cũng trở thành một nồi canh. Nam Cẩm thì vô cùng tức giận bước xuống giường hỏi, Thủy Bảo, đỡ ta dậy mau, thay ta đáp lễ. Thủy Bảo nghe xong khó hiểu hỏi, tiểu thư. Thủy Bảo trong lòng khóc thầm, bồ câu đã bị nấu rồi, tiểu thư chắc không bắt ta tự mình đem lễ đến chứ? Chắc sẽ bị bắt lại. Lúc này ở trong Thú Nam Vương phủ, người hầu của Mạnh Thiên Xu nhìn về phía con bồ câu, sao con bồ câu này lại béo lên rồi? Người hầu đưa thuốc cho Mạnh Thiên Xu, anh hỏi hắn ta, canh bồ câu đã đưa qua chưa? Người hầu đáp, rồi ạ, đã cử người đem qua đó rồi. Mạnh Thiên Xu hỏi tiếp, Nam phủ có đáp lễ gì không? Người hầu bấm báo, thiếu gia à, người đừng có đấu đá qua đấu đá lại với đại tiểu thư Nam gia nữa. Bồ câu đưa thư viết cái gì? Nô tài mặc dù đọc không hiểu, nhưng lần này sắc mặt của người rất kỳ lạ, có chút tức giận, cũng có chút buồn cười, hận cô ấy lại trông ngóng cô ấy. Đều trúng 2 lần bột hoa đào rồi, người còn tặng canh, nhỡ đâu cô ấy lại lần nữa. Mạnh Thiên Xu nghe xong lập tức ném đồ về phía nô tài của mình mắng, sao ngươi lắm lời vậy, đồ đâu đưa đây. Nô tài nghe xong sờ cục u trên đầu mình khóc ròng mà lấy đồ. Mạnh Thiên Xu ở trên tường tức giận nghĩ, từ hôn hay không để nói sau,
nhưng thể diện thì ta nhất định phải lấy lại, mê trai ngang ngược, còn lắm kế. Người hầu rụt rè mang đồ đến đưa cho anh nhận lấy hộp đồ kia nghĩ thầm, người vừa gian xảo giống hồ ly, lúc nào cũng nghĩ xấu xa, còn thích diễn nữa. Sao người như vậy lại có thể gả cho đại ca chứ? Anh mỉm cười hỏi, lẽ nào lần này lại là bột hoa đào? Lẽ nào lần này lại là bột hoa đào? Người hầu của anh nhắc nhở, thiếu gia cẩn thận, nhỡ đâu lại. Anh nuốt nước miếng nghĩ, chẳng lẽ tiểu thư này đúng là một nỗi nhục cả đời của ta? Mức độ muốn sống của đàn ông đúng là mắc. Anh mở hộp ra, bên trong có một túi thơm, trên túi thơm có viết, túi thơm tặng ngươi, ta nhận thua, yên tâm, không có bột hoa đào. Mạnh Thiên Xu xé lá thư kia lên bảo, quả nhiên không có hương hoa đào. Người hầu của anh hỏi, thiếu gia, đây không phải là túi hương chúng ta đưa đến Nam phủ sao? Anh cầm túi hương lên, không biết cô ấy đựng cái gì ở bên trong. Anh lật mặt sau của túi thơm ra đưa đến gần, bên trên có viết, đồ ngốc, đang nói gì cũng tin. Anh lập tức ném thứ kia đi, bên trên nắp hộp lại có một dòng chữ, ngươi đúng là dễ bị lừa. Người hầu của anh nhặt túi thơm lên bảo, thiếu gia, không có bột hoa đào, người yên tâm. Anh nghiến răng mắng, mau cắt cái túi thơm này đi cho ta không muốn nhìn thấy nó nữa. Người hầu của anh gọi lại, thiếu gia, anh tức giận, mau cắt đi. Người hầu vội vàng nói, tôi cắt, thiếu gia đừng có kích động, một khi kích động, chứng thở gấp của người lại tái phát. Từ lúc thiếu gia gặp phải đại tiểu thư của Nam gia thì làm gì còn là thiếu gia tự tin khoan thai. Hô mưa gọi gió ở Kim Lăng nữa, lần này chắc là cực kỳ tức giận. Người hầu vừa cắt túi thơm ra, thì bột hoa đào từ trong túi lại bay ra, có 2 mảnh giấy xuất hiện trên đó viết, đúng là hậu đậu, từ từ cắt ra không phải là chả có chuyện gì rồi sao? Xin lỗi, ngươi nằm thêm 2 ngày nữa đi. Mạnh Thiên Xu ngửi mùi bột hoa đào nghiến răng, mình mà lại thất bại 3 lần dưới mánh khóe này. Anh nghiến răng gọi tên cô, Nam Cẩm, ta muốn giết cô. Rồi anh bịt mũi của mình lại. Trong phòng của Nam Cẩm, cô ngoáy tai rồi hào hứng nói, đáng tiếc là không thể tận mắt nhìn thấy dáng vẻ tức giận mà không thể làm gì được. Mấy ngày sau, Nam Cẩm bước ở trong phủ của mình thốt lên, nhàm chán. Thủy Bảo đi theo hỏi cô, tiểu thư, thế tử được đưa về Kim Lăng chữa trị chưa được vài ngày, chắc không phải là cô nhớ thế tử đấy chứ? Cô ôm đầu bảo, cô đơn cầu mong thất bại. Ngươi không hiểu đâu, có tiểu thúc bệnh tật này ở đây, ta vẫn còn có nhã hứng đi đấu trí, những người khác đúng là nhìn không vừa mắt mà. Thủy Bảo nhìn cô lo lắng nghĩ, trước khi lão ra đi kinh thành có dặn dò, nhất định phải để tiểu thư được vui vẻ, nếu không độc tố còn tàn dư sẽ không thể bài trừ ra ngoài được, sau này sẽ để lại gốc rễ gây bệnh. Nam Cẩm tiếp tục nói, có chút nhớ Trấn Hải. Thủy Bảo nghĩ thầm, đúng rồi, Trấn Hải không còn nữa nhưng vẫn còn tinh vệ. Thế là Thủy Bảo hào hứng nói, tiểu thư, chúng ta đi chuồng ngựa xem tinh vệ đi. Nam Cẩm lập tức gật đầu, cũng được, ta đã nằm mấy hôm nay rồi, cũng không biết nó bây giờ béo hay gầy nữa, qua đó xem nào. Thế rồi cô lập tức cùng với Thủy Bảo đi đến chuồng ngựa, người ở trong chuồng ngựa lập tức cúi chào hành lễ, đại tiểu thư, có một con ngựa eo béo, người vạm vỡ, lông bóng mượt, nở nụ cười vô cùng tự tin. Nam Cẩm ngẩng đầu, thiếu niên này ta có chút ấn tượng, hắn cũng là người thông minh thật thà, sao lại có dáng vẻ tâm sự trùng trùng như vậy chứ? Bỗng lúc này, quản sự đá chân thiếu niên kia, khiến anh ta làm rớt bàn chải, vội vàng gọi, đại tiểu thư. Nam Cẩm lạnh lùng liếc nhìn người trước mặt, giọng nói sắc bén vang lên, có chuyện gì vậy, ngươi không thấy ta sao? Người kia giật mình, cả người run rẩy một chút, trong khoảnh khắc bối rối anh ta vội vàng quỳ xuống hành lễ, khuôn mặt hiện rõ vẻ hoảng hốt. Anh cúi đầu giọng run run, xin lỗi đại tiểu thư, ta nhất thời ngẩn người không chú ý tới đại tiểu thư, cầu xin đại tiểu thư tha thứ. Nam Cẩm không lập tức đáp lại, cô chỉ đứng yên, ánh mắt lạnh lùng dừng trên người kia, khiến không khí như đông cứng lại. Sau vài giây im lặng, cô nhẹ nhàng nói với hạ nhân kia, ngươi đi với ta. Người kia lập tức cung kính đứng dậy, không dám chậm trễ nửa bước mà đi theo cô. Nhìn thấy cảnh tượng đó, những người hầu xung quanh bắt đầu xì xào bàn tán, gọi đi như vậy chắc chắn là bị trừng phạt rồi, đại tiểu thư ở trong phủ quá mức nhàm chán. Cuối cùng cũng tìm được người chút giận. Nghe những lời đó, Nam Cẩm thầm cười lạnh trong lòng, cô đi vào trong một căn phòng nghĩ, là nguyên chủ chứ hung dữ mà, liên quan gì ta, giờ mọi người trong phủ cũng đích xác sợ ta rồi, nhưng đây chẳng qua chỉ là bởi vì Nam Tắc Sơn cương chiều. Ta muốn an tâm cả đời làm cá mặn, cũng phải tự mình cường đại, nếu không sẽ không có đủ cảm giác an toàn, dù sao cũng không có việc gì. Trước tiên thu mấy tiểu đệ đắc lực lại trung thành đi. Cô dẫn Kinh Hòa vào một căn phòng yên tĩnh, cô ngồi xuống ghế rồi ra lệnh, ngồi đi. Kinh Hòa vẫn giữ dáng vẻ sợ hãi lắc đầu liên tục, tiểu nhân không dám. Nam Cẩm nhíu mày, giọng điệu trở nên mềm mỏng hơn hỏi, Kinh Hòa, thân thể mẹ ngươi thế nào rồi, đang uống thuốc à? Kinh Hòa ngạc nhiên ngẩng đầu lên, không ngờ đại tiểu thư vẫn nhớ ra mình là ai, còn hỏi thăm chuyện nhà mình. Anh ta lắp bắp đáp, thuốc đã uống rồi, nhưng chỉ là gần đây trong nhà không bình yên, nương vẫn lo lắng không chịu dưỡng bệnh đàng hoàng, ta khuyên bao nhiêu cũng đều vô dụng. Nam Cẩm gật đầu tiếp tục hỏi Kinh Hòa, trong nhà xảy ra chuyện gì? Kinh Hòa khúm núm cúi đầu, giọng nói mang chút ngập ngừng đáp, thì thật cũng không phải là chuyện gì lớn lao cả, nói ra cũng sợ đại tiểu thư cảm thấy ta làm quá. Kinh Hòa thở phào nhẹ nhõm nghĩ thầm, còn tưởng rằng đại tiểu thư muốn trừng phạt ta, không nghĩ tới. Nam Cẩm liền hỏi, sao?
còn muốn kiêu ngạo không nói à? Nhìn vẻ mặt lúng túng của Kinh Hòa, Nam Cẩm không khỏi thầm thở dài. Sợ hắn ngại ngùng, đã kiếm chuyện trong nhà cho hắn dễ nói rồi, ai dè hắn cũng chẳng dám nói. Kinh Hòa giật mình, cuối cùng cũng cất tiếng, giọng nói chậm rãi mà đượm vẻ chua xót. Chuyện này nói ra thì dài, đình ta ở làng Cổ Lĩnh bên ngoài thành phố Thanh Châu. Làng của chúng ta trong 10 năm nay thu hoạch cây trồng kém, vì vậy rất nghèo. Ca ca ta, những năm ra, đến Tung Giang làm tiêu đình, nhưng mỗi lần đi một chuyến đều phải nộp không ít tiền cho công gia. Thời gian lâu rồi thì tiền cũng không đủ chi, nửa năm nay cũng chưa có phát tiền lương rồi. Giờ trong nhà cũng không còn gì. Nghe đến đây ánh mắt Nam Cẩm khẽ tối lại, cô suy nghĩ một lúc rồi nói, kênh đào phía bắc bị ứ đọng ở Thanh Châu. Chúng ta bị phù sa nghiêm trọng nhất, thuyền cũng khó đi, để không ảnh hưởng đến việc nhập kho lương thực mùa năm nay, triều đình đã ban ra dụ chỉ, lệnh cho Thanh Châu thiết lập cục hàng hải, chuyển sang đường biển, chẳng khác nào tức bát, ngay cả bát cơm cũng không còn. Kinh Hòa gật đầu, vẻ mặt đầy bất lực nói, đúng vậy, thủ lĩnh bang cũng bảo các huynh đệ tự kiếm ăn đi, nhưng ca ca lại nhất kiến trung thành đi theo chủ thuyền. Anh ta thoáng dừng lại, nhớ lại lời chủ thuyền từng nói, không nguyện cùng các huynh đệ cùng làm quỷ. Khi chết, ấn tay lên tờ giấy này, từ giờ mọi người tự kiếm cái sinh nhai, sau này không còn là người trong giang hồ nữa. Sau khi nghe xong, Kinh Sơn ca ca của Kinh Hòa đã lập tức quỳ xuống nói, bang chủ, Kinh Sơn nguyện ý đi theo bang chủ hoạn nạn cùng nhau. Kinh Hòa tiếp tục kể, giọng nói chậm rãi nhưng đầy trăn trở, vì vậy mẫu thân không hợp tác chữa bệnh, muốn buộc đại ca rời đi. Nghe vậy Nam Cẩm khẽ gật đầu, ánh mắt thoáng qua tia suy tư. Cô hỏi, vậy nếu ca ngươi rời khỏi bang thì có thể làm gì? Kinh Hòa lúng túng trả lời, thân phận của chúng ta chỉ có thể làm nô tài. Nam Cẩm tiếp tục truy vấn, giọng điệu sắc bén hơn, ở lại Thương Bang là tình huynh đệ, tình như thủ túc, sao có thể trông cậy vào một lòng trung thành với chủ? Những lời nói thẳng thắn của cô khiến Kinh Hòa kinh ngạc, anh ta ngẩng đầu lên nhìn Nam Cẩm, ánh mắt thoáng qua chút hoài nghi lẫn bội phục. Anh nghĩ thầm, đại tiểu thư nói là đúng. Nam Cẩm nhìn vào ánh mắt của Kinh Hòa, nhận ra sự thay đổi nhỏ. Cô khẽ mỉm cười trong lòng nghĩ, quả nhiên là một người thông minh, vậy thì không ngại nhắc thêm một chút. Cô tiếp tục bảo, hơn nữa ta cảm thấy tiểu bang sẽ không tan rã. Đi bộ hàng trăm năm nuôi bao nhiêu miệng để ăn, lại có bao nhiêu quan viên dựa vào việc lột xác, con đường biển này thu hồi vốn của làm quan. Lợi ích của đại đa số mọi người là con đường tiền bạc của họ, mấy trăm năm không phải là mấy tàu lá chuối mà nói phá là phá được đâu. Thượng ban này hình như cũng có chút thú vị đó. Những lời này khiến Kinh Hòa không khỏi trầm tư, anh gật đầu, long thầm cảm thấy những điều cô nói hoàn toàn có lý. Sau khi tiễn Kinh Hòa, Nam Cẩm trở về phòng mình, cô lấy giấy bút ra, bắt đầu vẽ lại tuyến đường vận tải trong khu vực. Sau khi vẽ xong cô cầm sách lên đọc vừa nghĩ, Thượng bang sẽ không tan rã, vận tải biển nhất định sẽ không lâu dài, cuối cùng vẫn phải đổ theo con đường Thượng quận Bắc. Nhưng đoạn đường bên ngoài thành Thanh Châu bị ùn tắc nghiêm trọng, triều đình bỏ ra một khoản tiền lớn để xử lý, không bằng thử thay đổi con đường xem sao. Ngoài ra đào một đoạn dẫn lưu về phía Bắc, tiết kiệm thời gian và công sức, nhưng cũng có thể một lần làm mà xài cả đời. Xem xét địa hình thủy thế và các ngôi làng, có thể phải hy sinh, chỉ có khu vực làng Cổ Nhuế là hợp lý nhất, chỉ cần tìm một lý do để mua toàn bộ làng Cổ Lĩnh, chờ triều đình ra chỉ dụ để kênh rạch chuyển sang làng Cổ Lĩnh, giá đất lúc đó sẽ tăng vọt cho mà coi. Lúc đó thì ta chỉ chờ hốt bạc mà thôi, thậm chí là Cổ Lĩnh sẽ có những bến tàu mới, trở thành bến tàu đầu tiên trên đất liền phía Nam. Việc vận chuyển và phân phối muối Hoài đều lấy nơi này làm đầu mối, làng Cổ Lĩnh không còn là vùng nông thôn nhỏ đổ nát trước đây nữa. Ý tưởng này khiến Nam Cẩm không khỏi vui mừng, cô tưởng tượng ra viễn cảnh làng Cổ Lĩnh không còn là vùng quê nghèo nàn, đổ nát, mà trở thành một trung tâm giao thương sầm uất. Thủy Bảo đứng ở bên cạnh thấy tiểu thư cười rạng rỡ liền tò mò hỏi, tiểu thư, người xem mấy thứ này là muốn làm gì vậy? Cô liền vui vẻ đáp, mua đất. Thủy Bảo giật mình tròn mắt hỏi lại, mua đất? Tiểu thư người nói đùa đấy à? Vừa rồi người cũng nghe nô tài vừa nói rồi đó, nơi đó ngập úng quanh năm, là nơi nghèo nàn, họ dân trong thôn cũng sắp chết đói hết rồi, mua đất đó còn có thể làm gì? Nam Cẩm cười nhạt, nói với vẻ đầy tự tin, làng Cổ Lĩnh vài năm trước đã đào được một cái hồ nước nóng, cho nên ta nghĩ dưới lòng đất nhất định phải có suối nước nóng tự nhiên. Ta muốn mua tất cả đất ở đó, xây một bể tắm thật lớn. Nghe vậy, Thủy Bảo kinh ngạc đến mức không thốt nên lời. Làng Cổ Lĩnh cũng không nhỏ, muốn mua phải tốn bao nhiêu tiền đây, chỉ để đào một bồn tắm tự nhiên, cái này cũng quá bại hoại rồi. Thủy Bảo liền bảo, nhưng tiểu thư, chúng ta không có nhiều tiền như vậy. Nam Cẩm thoáng kinh ngạc hỏi lại, hả, lúc phụ thân đi không phải nói mặc cho ta chi tiêu sao, trong kho còn có bao nhiêu, người đi hỏi Tam thúc rồi lấy đi. Thủy Bảo nghe xong toát mồ hôi trả lời Nam Cẩm, tiểu thư, lão gia không có ở đây, đại khố không thể động vào được, toàn bộ số bạc hiện tại trong tiểu hồ lấy chỉ sợ cũng không đủ. Tam thúc vội vàng chạy theo Nam Cẩm hốt hoảng gọi, đại tiểu thư, không bán được đâu, không bán. Nam Cẩm đứng trước quầy hàng bình tĩnh đáp, chỉ là đến tiệm cầm đồ thôi. Tam thúc lau mồ hôi khuyên nhủ cô, đại tiểu thư người đợi thêm mấy tháng đi, đợi cuối năm cửa hàng gom tiền lại, hoặc là đợi lão gia về nhà mở đại khố cho người tiền, mấy món đồ cổ này là vật yêu thích mà lão gia thu thập được, không thể có bất cứ sơ suất gì. Nam Cẩm nghe xong thì thầm nghĩ, đợi cha từ kinh thành về,
thì đã bỏ lỡ thời gian mua về tốt nhất rồi. Nhất định phải giải quyết xong trong vòng 1 tháng. Nghĩ vậy, cô liền nảy ra một kế, cô ôm lấy tim mình bắt đầu diễn kịch. Thấy tim hơi đau, Tam thúc, có phải tàn độc trong người ta vẫn chưa hết không? Tam thúc vừa nghe vậy thì lo lắng sợ hãi gọi. Đại tiểu thư, cô quay người làm ra vẻ đứng không vững, giọng nói yếu ớt hỏi, Tam thúc, ta có phải đã sắp chết rồi không? Ta thật muốn gặp cha lần cuối. Tam thúc vừa nghe cô nói sắp chết thì lập tức chiều theo ý cô mà hạ lệnh, người đâu, đem cái bình sứ này đến tiệm cầm đồ Bảo Xương. Cứ nói là đồ của Nam phủ nhất định sẽ chuộc, không được bán đứt. Đột nhiên Nam Cẩm vươn tay ra làm Tam thúc giật mình, cô nhìn ông nở nụ cười nói, một cái không đủ, đem hết đi. Tam thúc nghe vậy thì giật thót, hả? Sau một hồi, Tam thúc khóc lóc đứng cạnh Nam Cẩm mà nhìn người làm đóng gói đồ vào dương chuẩn bị mang đi. Nam Cẩm gọi ông, Tam thúc, ông khóc ròng, đại tiểu thư còn có gì căn dặn? Nam Cẩm nháy mắt, ông nói xem Tứ Di Nương có thể bán được bao tiền. Tam thúc vừa nhớ đến Tứ Di Nương đang hắt hơi vì bị nhắc đến thì tức đến muốn phun một búng máu. Ông quyết tâm nói với Nam Cẩm, đại tiểu thư, còn thiếu bao nhiêu ta sẽ nghĩ cách, nhất định gom đủ. Nam Cẩm nghe vậy thì che miệng cười. Tam thúc khóc thầm trong lòng, Tứ Di Nương gì đó, vẫn để lại làm ấm giường cho lão ra đi, đợi ông ấy về tim nhất định sẽ nguội lạnh. Tại Nam phủ, viện tử của Kiều phu nhân, Tứ Di Nương cùng người hầu hốt hoảng chạy vào đẩy cửa ra gọi, phu nhân ơi, sao người còn ngồi yên được? Nam Cẩm sắp lấy hết tiền trong nhà rồi kìa. Thấy bà ta hét lớn, người hầu thân cận của Kiều phu nhân nhíu mày nhắc nhở, Tứ Di Nương, người nhỏ tiếng thôi, phu nhân còn đang chép kinh thư nữa. Nghe vậy Tứ Di Nương tức giận vô cùng, khóe miệng giật giật, nhưng không thể làm gì khác đành phải theo nha hoàn đi đến chỗ ngồi. Bà ta ngồi xuống ghế chỉnh trang lại tóc mà tức giận nghĩ, mang cái mác phu nhân gì chứ, chẳng qua chỉ là vợ lẽ. Trong lòng lão gia chỉ có phu nhân ban đầu, đã nói đời này sẽ không lấy tiếp, lẽ nào bà còn mong chờ có một ngày có thể lên làm chính. Bà ta tiếp tục lên tiếng nói với Kiều thị, bây giờ cả thành Thanh Châu đều biết Nam Cẩm làm sằng làm bậy, sắp phá sạch gia sản của Nam phủ rồi. Hôm nay nó bán đồ cổ, ngày mai chẳng phải muốn bán trang điền bán cửa hiệu luôn à? Chuyện này sao mà được? Kiều phu nhân chép xong kinh thư thì đặt bút xuống rồi bảo, ngươi cũng có không một cái xác, động não nhiều một chút, lão gia cũng sủng ái nhiều hơn. Trước khi đu lão gia đã căn dặn, bảo chúng ta đã thuận theo Nam Cẩn muốn bạc sao ta có thể không chấp nhận, hơn nữa những món đồ cổ đó chẳng qua chỉ là đem đi cầm cố, đợi lão gia về chuộc lại là được rồi. Nghe vậy Tứ Di Nương toát mồ hôi hỏi, phu nhân, người cũng quá dung túng nó rồi đó. Bà ta thầm nghĩ, trưởng tử của Nam gia là do bà sinh ra, Nam Cẩm phá của như vậy sau này giao đến tay con trai bà, nói không chừng chỉ còn sót lại cái vỏ không, thế mà bà cũng cùng quan tâm. Kiều phu nhân chống cằm thở dài, nếu nó đã thích cứ để nó đi đi, cái khác ta cũng không lo, chỉ là phô trương như vậy để phủ thú Nam Vương biết được. Hôn sự không thành thì sao đây? Tứ Di Nương lập tức đáp, không thành thì không thành, Nam phủ chẳng phải có một mình nó là con gái, phiêu như nhà ta. Bỗng bà ta giật mình nhận ra, đúng rồi, phủ thú Nam Vương không cần con dâu như nó nữa, thế người có tuổi tác tương phải, không phải là chỉ có con gái mình thôi à? Đại công tử Sơn Sách cũng không phải con trai ruột của vương gia, mặc dù phiêu như là thứ xuất, nhưng cũng đủ tương xứng rồi. Phiêu như nhà mình bị chèn ép bao nhiêu năm nay, cũng nên trả cho con bé một công đạo rồi. Bà ta bình tĩnh lại rồi nói với Kiều phu nhân, nói như vậy ta không nên cản trở nó, còn phải giúp nó thêm một tay sao? Bà ta vui sướng cầm tách trà lên vừa uống vừa nghĩ, tiền của Nam Cẩm nhất định không đủ rồi, nhưng có thể lấy cửa hàng cầm cố mượn tiền được. Đúng lúc này người hầu thiếp thân của Kiều phu nhân kể, đại tiểu thư đã hỏi Tam thúc, Tứ Di Nương đáng giá bao nhiêu tiền. Bà ta nghe vậy thì giật mình phun hết trà ra. Bà ta tức giận đập tách trà xuống bàn, nghiến răng nghĩ, đợi đó mà coi, mình phải khiến nó nợ nần chồng chất, thanh danh mất sạch. Ở trong Nam phủ, Nam Cẩm ngồi trong phòng vừa tính toán vừa viết, cô tức giận nghĩ, mẹ nó tại sao không có máy tính. Thủy Bảo ở bên cạnh hỏi, tiểu thư, tiền mua đất đủ rồi sao? Cô đáp, sao mà đủ, Tứ Di Nương cho ta vay khoản làm ăn, muốn bao nhiêu đều có, nhưng mà một khi không lên thì phải lấy tơ lụa ở các trang thôn của phố Nam. Cô nhớ lại Tứ Di Nương đã nói với mình, ta có một người quen chuyên cho vay làm ăn, bây giờ thu hồi được một số ngân lượng có thể giải quyết được chuyện gốc của đại tiểu thư. Cô nghe xong liền hỏi, đó là ấn tiền nhỉ? Ta không dám. Tứ Di Nương liền đáp lại, tiểu thư đừng lo, ta có thể giúp ngươi bàn lợi nhuận với áp tiền thấp hơn, nhưng mà vẫn phải có thế chấp mới được. Cô liền bảo, đây, mặc dù ta ghi tên mấy tiệm. Tứ Di Nương mỉm cười, vào đây có gì mà do dự, đâu phải bán tiếp đâu, chỉ cần ký giấy vay nợ là được rồi, còn đơn giản hơn so với thế chấp của người. Nam Cẩm nghe xong mỉm cười đáp, vậy phải cảm ơn Tứ Di Nương rồi, nhưng trong lòng cô lại chật một tiếng coi thường. Thủy Bảo nghe xong vội vàng nói, đây rõ ràng là cái bẫy, tiểu thư người đừng mắc bẫy đó. Cô mỉm cười, đương nhiên, tiểu thư nhà ngươi thông minh biết làm thế nào, ta không những mượn, ta còn mượn rất nhiều. Thủy Bảo nghe xong lo lắng hỏi, chúng ta không lên thôn trang, tơ lụa sắp biến mất rồi. Tứ Di Nương là muốn rủ ta nợ chồng chất, mang danh tiếng đại gia bị thú Nam Vương lùi hôn, chút tâm tư này ta sớm đã biết rõ rồi. Cô liền bảo, yên tâm, số tiền này ta sẽ để vào tiền trang, rồi qua một vụ thì ăn được lợi nhuận, có tiền
Người không muốn. Thủy Bảo hỏi lại, ý gì? Cô liền đáp, ví dụ như ta thông qua Di nương mượn được 1 vạn lượng bạc, đến khi trả cả gốc lẫn lãi cho nàng ta 1 vạn 1, 1 vạn lượng này ta có thể vào tiền trang, có thể thu được 1 vạn 3. Thế là ta vẫn cho tứ Di nương 1 vạn 1, còn có thể kiếm được lợi nhuận là 2.000 lượng bạc. Thủy Bảo nghe xong chóng mặt hỏi, vẫn có thể như vậy sao? Cô cười đáp, đợi đến Tết sẽ mua quần áo mới cho ngươi, ngoan. Lúc này Kinh Hòa chạy vào gõ cửa nói, đại tiểu thư ta về rồi. Cô bảo, gấp gáp gì, ngồi uống miếng nước rồi nói tiếp. Kinh Hòa đáp lời, cảm ơn đại tiểu thư. Kinh Hòa được ta điều ở bên cạnh Tam thúc học quản lý được một thời gian, hôm nay thật sự có chút thay đổi, là một tài năng dễ uống. Kinh Hòa nhận lấy nước trong tay cô uống rồi lau miệng nói, đại tiểu thư, thôn Cổ Linh tính cả nhà ta tổng cộng có 56 hộ dân, ta đã bàn được 50 hộ rồi, giá tiền người đưa ra tốt lại không động đến mộ tổ tiên. Cô hỏi lại, nhà nào thu? Kinh Hòa liền đáp, Hạ gia, huynh sinh đôi của Hạ tiểu thư, bây giờ được vào cục hải sự xử lý vận chuyển lương thực ra phía Bắc, bây giờ là người nổi tiếng, mọi người đều bám định hắn, cho nên Hạ tiểu thư cũng. Cô nghe xong nghĩ, sau vụ Quế Hương lâu lần trước, Hạ Như Huân tự nhốt mình một thời gian, xem ra huynh trưởng được quyền thế, nàng ta lại phô trương rồi, người người đều biết ta muốn mua thôn Cổ Linh, nàng ta muốn trả giá cao hơn để mua 5 hộ dân đó. Cô đặt tách trà xuống phất tay bảo, tùy nó đi, dù sao bên đó người có gì không phân chia yên ổn. Kinh Hòa liền đáp, 5 hộ dân đó luôn phô trương ra vẻ nhà của mình bán được đất đỏ khiến cho nhà khác cảm giác khó chịu bất bình. Nhưng mà đại tiểu thư yên tâm, ta sẽ giải quyết tốt. Cô thở phào nhẹ nhõm, ta là bảo ngươi làm việc, không phải bảo ngươi đi chọi đấu. Cô tức giận nghĩ, thêm tiền là không thể, chuyện này không có kết cục, cứ như vậy Hạ Như Huân được lời rồi. 5 hộ dân của ta, làm sao cho tốt với 5 hộ dân đó đây? Bỗng kêu nở một nụ cười đắc ý khiến Thủy Bảo giật mình. Thủy Bảo cười nói, yên tâm, tiểu thư có chủ ý rồi, Hạ Như Huân chắc chắn đen rồi. Kinh Hòa nghe xong liền gật đầu. Mấy ngày sau tại thôn Cổ Linh, Kinh Hòa đang mở bảng phát thảo ra, đó chính là bảng phát thảo của nhà vệ sinh Sa Hoa, phía trước mặt rất nhiều công nhân đang bắt đầu xây dựng. Lúc này có vài hộ dân chạy ra mắng chửi, các người đào hố xí xung quanh nhà ta, mùi thối lan ra, chúng ta còn ở thế nào? Kinh Hòa lập tức cất bản phác thảo đi hành lễ nói, đất là Nam gia mua, 5 hộ các ngươi ở phía tây, vốn dĩ đại tiểu thư định mua làm phòng vệ sinh, đại tiểu thư nói rồi, tiểu thư Hạ gia cướp nhà xì với cô ấy là tỉ muội tốt, cô ấy nhẫn nhịn nhường làm. Hộ dân kia liền hỏi, có ý gì? Nam gia tiểu thư mua cả thôn này, quay xung quanh mấy hộ dân chúng ta, không phải cô ta muốn xây cái gì thì xây cái đó. Kinh Hòa đáp lời, đúng là như vậy. 5 người kia trụm đầu bàn tán, vậy chúng ta ở thế nào? Mau chóng chuyển đi thôi, không ổn đâu. Hạ tiểu thư nói để chúng ta ở đây khoe khoang vài ngày, sợ cái gì? Dù sao Hạ tiểu thư cũng đưa tiền cho chúng ta rồi, lại nói Nam phủ cũng không phải dễ đụng đi, thôi đi thôi. Kinh Hòa thầm nghĩ, đất Hạ tiểu thư dùng giá cao mua lại, mấy ngày nữa sẽ biến thành hố xí. Quan trọng hơn là như vậy sẽ không có ai dám làm nhà nữa, ai muốn nhà mình bị bao quanh bởi hộp phân chứ? Cách này của đại tiểu thư thật quá lợi hại. Đến ngày sau Kinh Hòa trở về báo cáo, chính là như vậy, 5 hộ ở phía tây đã chuyển đi rồi, còn về các hộ khác, tôi đã làm theo những gì đại tiểu thư phân phó, an ủi trước, nói chút đạo lý, nhà nào khó đối phó thì trực tiếp lật mặt nói với họ, giấy tờ đã ký, hối hận thì đền tiền, như vậy vừa cứng vừa mềm, mọi người quả nhiên cũng thành thực cầm tiền. Bây giờ việc cải tạo thôn Cổ Lĩnh tiến hành rất thuận lợi. Thủy Bảo nghe xong lập tức giơ like cho Kinh Hòa. Nam Cẩm vui vẻ bảo, làm tốt lắm, như vậy có thể an tâm làm ôn tuyển cá nhân của mình rồi. Mấy ngày sau bên trong một quầy hàng, Thủy Bảo nói, trưởng quầy, nếu không tiếc đồ thì báo giá mới đi, tiểu thư nhà ta thích cái lư hương này muốn đặt ở Hồ Mỹ Nhân, bao nhiêu tiền ông cứ ra giá. Chủ quầy bảo, cái này. Thủy Bảo nhớ lại, lúc trước Nam Cẩm từng nói với cô, quyết định rồi, tên hồ của ta sẽ là Táp Phong, tên thường gọi là Mỹ Nhân Trì. Thủy Bảo thầm nghĩ, từ sau khi đào ôn tuyển làm hồ nước nóng, tiểu thư ngày ngày đều mua đồ, cũng chính là hôm nay, kỳ lạ, đi mấy tiền, thứ mà tiểu thư nhìn chúng thì lão bản đều không bán. Rượu phẩm Hiên trưởng quầy lên tiếng, lư hương nhà ta làm rất tinh xảo, mặc dù khó có được, nhưng cũng không phải là cái duy nhất, đại tiểu thư tội gì phải cố chấp, nếu ta có thể bán, sao lại không bán cho cô? Nam Cẩm uống tách trà xong nhìn vào ly trà thầm nghĩ, xem ra không phải là tiền bạc mà là trưởng quầy không dám bán, hoặc là hắn không dám bán cho ta. Cô đặt tách trà xuống hỏi, vậy ta nói ta cứ muốn mua thì sao? Trưởng quầy nghe xong run sợ. Lúc này Hạ Như Huân bước vào hỏi, thứ ta nhìn chúng, ai dám cướp với ta? Trưởng quầy vội vàng bảo, Hạ tiểu thư, lại thêm một người đều là người không thể chọc. Nam Cẩm lên tiếng châm chọc, ngửi thấy mùi kỳ lạ, ta còn tưởng là ai đến, thì ra là Như Huân muội muội. Cô ta tức giận nghĩ, lại sỉ nhục ta. Nam Cẩm bây giờ ta chỉ hận không thể xé nát mặt người ra. Cô ta đắc ý bước vào trong bảo, ta nhìn chúng thứ này, đưa đến hải sự cục cho huynh trưởng ta dùng. Trưởng quầy vội vàng nói, vâng vâng vâng, sáng mai sẽ gói xong rồi lập tức đưa đến. Nam Cẩm liếc nhìn ra bên ngoài có vài người giống Tào Đinh. Nếu đã như vậy, cô ho một tiếng rồi đứng dậy nói, Hạ Như Huân, ngươi luôn đối đầu với ta, nhưng phàm là thứ ta nhìn chúng, cho dù bắt buộc, tiệm này cũng không bán cho ta.
Ngươi kiêu ngạo cái gì? Dựa vào ca ca cô là người của cục hàng hải. Cô ta đắc ý cười hỏi, thì sao, lẽ nào ngươi không dựa vào cha ngươi? Gió đông thổi bạt gió tây, ngươi nhận mệnh đi. Nam Cẩm liền đáp, nhà ta là người phục vụ cống phẩm mấy trăm năm trong cung, ngươi dựa vào cục hàng hải là cái thá gì chứ, chỉ là một cơn gió thôi. Hạ Như Huân nghe xong thở dài nghĩ, Nam Cẩm, ngươi cứ kiêu ngạo đi. Rồi cô ta lên tiếng, hôm nay chẳng khác gì một đám cát bay, chính là gia tộc sẽ tan thành mây khói, vận chuyển là do triều đình, nói nhà ta là gia tộc mới, năm nay là gia tộc, sau này cũng vậy. Hôm nay Hạ Như Huân đã xúc phạm Cao Bang trước mặt mọi người, có thể nói là không còn đường lui. Kế tiếp chỉ cần chờ cơ hội đến là có thể thực hiện kế hoạch tiếp theo. Nam Cẩm lập tức quay sang bảo với trưởng quầy, chủ quán, cái đỉnh đồng này thuộc quyền sở hữu của ta. Cô Hạ thích thì cứ để cô ấy mang đi, muộn nhất là năm sau ta sẽ lấy lại được. Hạ Như Huân nghe xong tức giận mắng, Nam Cẩm, người có ý gì? Ngươi đang chửi ca ca ta, hay là đang chửi cục an toàn hàng hải? Nam Cẩm lạnh lùng bước qua cô ta bảo, cây cổ thụ bám rễ, con cháu không tản mát, một số nơi mới chỉ là ngôi nhà giấy, một cơn mưa lạnh sẽ khiến nó đổ ngay lập tức. Hạ Như Huân nghe xong nghiến răng mắng, ngươi, tương lai như nào? Nam Cẩm, chúng ta cùng chờ xem. Nam Cẩm đắc ý bước tiếp nói, ta sẽ không chờ cùng ngươi, ngươi có đủ xứng đáng không? Hạ Như Huân tức giận nghĩ, rõ ràng tới đây để sỉ nhục cô ta, tại sao người khó chịu lại là ta? Hạ gia trấn giữ cục an toàn hàng hải, chỉ cần lần này vận chuyển thành công lương thực bằng đường biển, triều đình nhất định sẽ ban thưởng cho Hạ gia, nhưng có một điều kiện kiên quyết, vận chuyển lương thực bằng đường biển có thể thành công nửa tháng sau. Nam Cẩm đang ở trong Nam Phổ, cô bước đi trên đường nhíu mày nghĩ, việc vận chuyển xảy ra vấn đề rồi, sớm hơn ta dự tính, hàng hóa đang tiến về phía bắc thì gặp phải thổ phỉ và sóng gió, toàn quân bị tiêu diệt, trách nhiệm thuộc về cục an toàn hàng hải. Ca ca Hạ Dung Sơn của Hạ Như Huân ngay lập tức bị cách chức, nội các ra lệnh cho thống đốc kênh sông tiếp quản sự việc trong đêm. Bước đầu tiên là yêu cầu Thanh Châu thay đổi kênh sông và tiếp tục vận chuyển bằng đường biển, nhưng Hạ gia phải tự mua lương thực vận chuyển đến Bắc Kinh trước Tết Nguyên đán, nếu không sẽ bị trừng phạt. Nam Cẩm đẩy cửa phòng bước vào, vậy là Hạ gia chỉ có thể phá sản và thậm chí phải vay tiền để trồng lúa gạo. Cô bước vào bên trong phòng, ông chủ cửa hàng lương thực Thanh Châu Lục Diệu lập tức hành lễ nói với cô, Nam giai tiểu thư. Hạ Dung Sơn cũng hành lễ nói, Nam giai tiểu thư. Hạ Như Huân cũng ngượng ngùng bảo, Cẩm Nhi. Nam Cẩm liếc nhìn Lư Hương thầm nghĩ, rất nhanh chóng nó đã được trả lại cho chủ nhân ban đầu của nó. Nam Cẩm quay sang bảo với Lục Diệu, ông chủ Lục, ông lớn tuổi lại là cấp cao, mời ông ngồi. Lục Diệu đáp, tôi là khách nào dám tùy tiện, lão gia Nam không có ở đây. Nam giai tiểu thư cũng như chủ nhân của ngôi nhà này. Cô lập tức cười bảo, tôi còn có anh rể, sau này nhờ dựa vào anh ấy để mang vinh quang về cho gia đình. Là phụ nữ dù không lấy được chồng cũng không dám gánh vác gia đình, hơn nữa anh rể tôi đang kinh doanh ở nước ngoài, là người thực tế và siêng năng, không có chuyện tự nhiên lên voi xuống chó. Cô ngồi xuống rồi phất tay nói, ngồi xuống hết đi. Tất cả mọi người trong phòng đều ngồi xuống. Hạ Như Huân tức giận nghĩ thầm, nếu không phải vì mượn tiền, nào đến mức phải mang anh trai đến đây để chịu nhục, những gì ta nhận được ngày hôm nay, bằng mọi cách ta sẽ trả lại người trong tương lai. Nam Cẩm bảo, Như Huân muội chúng ta có mối quan hệ rất thân thiết, là chị em nhiều năm, thật không nhẫn tâm nhìn gia đình muội đi đến đường cùng, nhưng muội biết mà, tất cả số tiền mà ta có đều đã dùng để mua đất, trong tay không còn nhiều tiền mặt. Lục Diệu vội nói, đợi khi cuộc chuyển đổi bắt đầu, muốn động vào mảnh đất đứng tên đại tiểu thư thì số tiền đền bù sẽ cao gấp đôi giá mua. Đại tiểu thư xin chúc mừng, cô đã kiếm được lợi nhuận khi mua mảnh đất đó. Cô nghe xong đắc ý mỉm cười, còn Hạ Như Huân nhìn cô nghiến răng không nói gì. Lúc này Hạ Dung Sơn bước đến bảo, nếu đại tiểu thư giúp đỡ thì tôi thực sự rất cảm động, có thể mượn giấy tờ đất của làng Cổ Lăng hay không, lấy tên của tôi để vay tiền ngân hàng, tiền lãi Hạ gia sẽ gánh một phần, Nam gia tiểu thư và ngân hàng tư nhân mỗi người một nửa, như vậy có được không? Hắn ta nghĩ thầm, mảnh đất trong tay Nam Cẩm trong tương lai có thể có giá trị gấp 5 lần hoặc hơn 10 lần. Sau khi cảng đóng cửa lấy mảnh đất của Nam Cẩm làm tài sản thế chấp mượn tiền, giả vờ trả lại trong tương lai, nếu ta âm mưu hợp tác với ngân hàng chiếm mảnh đất này ta có thể kiếm bội tiền. Nam Cẩm nghe xong trầm mặc một hồi rồi cười lạnh nói, Hạ thiếu gia đã đánh giá thấp tôi hay đang đánh giá bản thân cao quá mức? Cô dùng ánh mắt lạnh lùng nhìn về phía hắn ta, khiến hắn ta giật mình nghĩ, ý cô ta là sao? Đó là một trò đùa hay cô biết âm mưu của tôi? Không thể nào. Hắn ta vội vàng nói, 2 phần lợi thế nào? Hay là lãi suất đưa ra không đủ? Hãy suy nghĩ lại xem. Nam Cẩm cầm tách trà lên nói, Hạ đại nhân, cậu không đi cùng bạn cùng phòng đến đây nói chuyện với ta sao? Cùng tôi kinh doanh cảm thấy thế nào? Không những muốn mượn tiền, còn muốn cướp đất của ta. Nếu đã có kế hoạch như vậy, sao lại để hải tặc đè đầu cưỡi cổ, hại Hạ gia nông nỗi này? Hạ Dung Sơn nghe xong tức giận mắng, cô. Nam Cẩm bình tĩnh uống một ngụm trà. Hạ Như Huân thấy tình thế không ổn vội vàng quỳ xuống cầu xin, trước đây do tôi không tốt, đã xúc phạm nhiều điều, mong cô tha thứ cho ta. Chỉ cần cô giúp Hạ gia vượt qua khủng hoảng, tôi Hạ Như Huân sau này sẽ làm chó của cô, làm bất kỳ điều gì cô muốn, xin cô. Cô ta vừa khóc lóc vừa cầu xin. Nam Cẩm uống xong tách trà bình tĩnh đặt tách trà xuống hỏi, ta nuôi một con chó thì có ích gì?
Hạ Như Huân nghĩ, dù tôi có hạ thấp mình thế nào thì Nam Cẩm vẫn từ chối. Lục Diệu lúc này lên tiếng, trước đây đều là hiểu lầm. Nam tiểu thư có tấm lòng rộng lớn nhất định sẽ không tính toán với bọn họ. Như vậy đi, vì Nam gia tôi khuyên các thương nhân lớn nhượng bộ về giá, vượt qua khó khăn này trước. Cô cười nói, ông chủ Lục sẵn sàng giúp đỡ không bằng giảm một nửa giá, đây mới là sự giúp đỡ kịp thời. Lục Diệu nghe xong khựng lại bảo, đây là, những thương nhân đó sẽ không bỏ lỡ cơ hội vùi dập Hạ gia, họ tăng giá trên diện rộng, khiến lão già của Hạ gia suýt chút nữa treo cổ tự tử. Lục Diệu vội vàng nói, chúng tôi còn phải trải qua mùa đông ở Thanh Châu, nông dân gần như đã trả tiền mua lương thực, nếu thu thuế lại, giá lương thực chắc chắn sẽ không giảm, treo 3 lượng 2, nhưng vì đại tiểu thư, tôi có thể hạ xuống 3 lượng, 2 lượng 6, không thể hạ thêm nữa. Nam Cẩm đáp, nếu không ta sẽ đuổi ngươi ra khỏi cửa hàng lương thực. Ta vẫn còn có cách, thật không thể chịu nổi bộ phận ăn hiếp người của cửa hàng lương thực. Nam Cẩm thở dài bảo với Lục Diệu, đến lúc đó hội trưởng Lục đừng tức giận nói Nam gia không để ý đến chuyện làm ăn của ngươi. Lục Diệu nghe xong nghiến răng tức giận nghĩ, nha đầu này cũng kiêu ngạo quá rồi đấy, lấy rẻ một chút đã là nể mặt lắm rồi, vậy mà còn dám hống hách. Nam Cẩm thấy nhàm chán liền phất tay ngụ ý đuổi khách, nếu hội trưởng Lục đã không chịu, vậy thì mời về cho, việc làm ăn sắp tới để ta và Hạ gia đàm phán, không liên quan gì đến ngươi cả. Lục Diệu nghe thấy lệnh đuổi khách của Nam Cẩm thì tức giận đập bàn mắng, nha đầu không biết trời cao đất dày là gì, bỏ kho lương thực của bọn ta, ngươi có nhiều tiền đến mấy thì có ích gì, thứ triều đình cần là lương thực, không phải tiền của ngươi. Nam Cẩm mỉm cười chống cằm nhún vai đáp, vậy hội trưởng Lục cứ ôm đống lương thực đó mà sống qua ngày đi, năm tháng còn dài, đó cũng là một ý hay đấy, có điều đến năm sau lại thành lương thực để lâu, 2 lượng 4 cũng chẳng ai cần nữa. Thủy Bảo tiễn khách, Thủy Bảo ở bên cạnh lập tức cung kính đáp dạ, rồi ra hiệu mời với anh ta. Lục Diệu thấy thế tức giận nói không lên lời, ngươi, nói rồi ông ta tức giận xoay người rời đi. Hạ Dung Sơn thấy ông ta đi thì giật mình, Hạ Như Huân hốt hoảng hô lên, ngươi, ta khóc lóc oán trách Nam Cẩm, ngươi làm như vậy bọn ta chết chắc rồi. Ta thầm nghĩ, Nam Cẩm đắc tội với kho lương thực, họ chắc chắn sẽ sống chết giữ nguyên giá, bọn ta phải làm sao đây? Nam Cẩm chống cằm bảo với cô ta, không đâu, các ngươi chết rồi, ta vui vẻ được tí thì có ý nghĩa gì chứ. Rồi cô ngồi thẳng dậy tự tin nói, vẫn là chuyện làm ăn quan trọng hơn, giờ mới là lúc bàn chuyện giao dịch nghiêm túc. Hạ Dung Sơn nghe cô nói vậy thì giật mình kinh ngạc hỏi, ngươi có lương thực? Cô đáp lời, về chuyện lương thực, Hạ đại nhân không cần lo lắng, ta đã đàm phán với ngươi về vụ làm ăn này, đương nhiên là có lòng cứu ngươi rồi, ta không bẫy ngươi đâu. Hạ Dung Sơn nghe vậy liền hỏi, Nam đại tiểu thư muốn gì? Trong lòng hắn ta thầm nghĩ, thứ nàng ta cần không chỉ đơn giản là tiền. Quả nhiên cô liền nói, thứ ta cần rất đơn giản, tất cả dụng cụ, thiết bị, thuyền của cục hàng hải, bao gồm cả người phụ trách, thuyền viên có kinh nghiệm hàng hải. Hạ Dung Sơn nghe xong toát mồ hôi nghĩ, một cô tiểu thư ngu ngốc chỉ biết quần là áo lượt mà lại muốn những thứ này sao? Nam Cẩm thấy hắn chưa đáp thì tiếp tục nói, dù sao cục hàng hải đi xong chuyến này cũng đóng cửa vui vẻ rồi, những chiếc thuyền đó ngươi cũng phải xử lý thay triều đình, chi bằng bây giờ để cho ta. Hạ Dung Sơn nhíu mày thầm nghĩ, những tài sản đó của cục hàng hải sau này có thể bán được với giá lớn, bây giờ đồng ý với Nam Cẩm, đồng nghĩa với việc bán giá thấp cho cô ta. Nam Cẩm tiếp tục bảo, chuyện lương thực ta sẽ làm thay ngươi. Hạ Dung Sơn nghe vậy nghĩ thầm, nhưng nước xa không cứu được lửa gần, quan trọng nhất bây giờ là phải gom được lương thực. Thế là hắn liền hỏi, ngươi muốn ăn chênh lệch giá? Nam Cẩm cười khinh hỏi, trời, ta là người tham lam mấy cái đồng vật đấy chắc. Hạ Như Huân vẫn chưa hiểu gì mà hỏi, vậy thì tại sao? Nam Cẩm liếc nhìn ra ngoài cửa sổ thầm gảy bàn tính, Nam gia có thể ngự cống cho triều điều cả đời, mọi vinh nhục đều được thiên gia ban tặng, ta thì không, vậy không có cảm giác an toàn chút nào. Kiếm tiền, hà cớ phải thu mình trong Cửu Châu bé nhỏ này? Cô lập tức trả lời theo đúng thiết lập tiểu thư ăn chơi trác táng, đương nhiên là vì ta thích hàng nhập khẩu rồi. Nước hoa, xà phòng, còn cả phấn dưỡng da, những chiếc thảm xinh đẹp, tự mua thuyền rồi, chẳng phải thích mua cái gì là mua cái đấy sao? Hạ Dung Sơn nghe cô nói xong liền bảo, chỉ cần đại tiểu thư có thể giúp Hạ gia vượt qua được kiếp nạn này, cuộc giao dịch này Hạ gia đương nhiên không thể từ chối được. Hắn ta sau khi nghe được mục đích của cô thì thở phào nhẹ nhõm, không hổ là tay chơi hoang đàng đệ nhất Thanh Châu. Còn Nam Cẩm thấy hắn dễ dàng tin như vậy thì khúc khích cười, làm ra gương mặt đều cáng. Sau khi nói chuyện với anh em nhà Hạ gia, Nam Cẩm ngân nga đi về. Thủy Bảo theo sau thì nhướng mày suy nghĩ, trước đây tiểu thư đã mua một đống đồ nhập khẩu rồi, cái nhỏ nhỏ thôi cũng có giá cao chót, không ngờ lần này lại còn mua cả thuyền biển, tốn bao công phu, tiêu bao nhiêu tiền như vậy, có thể mua được bao nhiêu phấn nhỉ? Có điều giờ chỉ cần tiểu thư có những động thái mà mình không hiểu được, ắt sẽ có thu hoạch tốt đẹp. Thủy Bảo nghĩ vậy thì liền tiến lên hỏi tiểu thư nhà mình, tiểu thư, giờ chúng ta phải đi đâu kiếm lương thực đây? Chỗ lương thực có trong nhà chỉ cần qua mùa đông là. Nam Cẩm nghe xong cười bảo, ta đâu có nói là sẽ động vào lương thực nhà chúng ta. Cô nghĩ thầm, chuyện này cứ để Kinh Hòa giúp ta chạy một chuyến đi. Thủy Bảo lắp bắp lo lắng nói, vậy phải đắc tội với kho lương thực rồi, chúng ta cũng đâu mua được lương thực ở chỗ khác. Nam Cẩm nghe xong cười hỏi, thật sự nghĩ kho lương thực một tay che trời à? Còn có một nơi khác có lương thực,
lại còn dễ nói chuyện nữa chứ. Thủy Bảo ngây thơ hả lên, ai cơ? Nam Cẩm nháy mắt đáp, Tào Bang đó, đồ ngốc. Thủy Bảo nghe xong thì tim đập thình thịch nghĩ, cảm giác phải lòng tiểu thư mất thôi. 3 ngày sau tại Nam phủ, Kinh Hòa đang ngồi trong phòng chờ đợi. Bỗng nhiên cửa được đẩy mạnh ra khiến hắn giật thót, thấy cô thì vội đứng dậy gọi, đại tiểu thư. Nam Cẩm mặc nam trang bước vào bắt đầu uốn éo khoe bộ đồ hỏi, thế nào, không tuấn tú à, so với Mạnh Thiên Khu, đệ nhất công tử Linh Lăng thì thế nào? Kinh Hòa chứng kiến cảnh tượng ấy thì sốc đến há hốc mồm. Nam Cẩm gập quạt của mình lại bảo, đi thôi, Tào Bang tung giang. Kinh Hòa nghe xong giật mình hỏi, đại tiểu thư, sao người biết? Hắn thầm nghĩ, đại tiểu thư là thầy bói đấy à? Ta còn chưa nói gì, nàng đã thay cả y phục luôn rồi. Kinh Hòa lên tiếng, lão vệ của Bang tung giang nói bọn họ có lương thực, đồng ý thương lượng, chỉ mong tiểu thư khiêm tốn một chút. Bọn họ không muốn người ngoài biết. Hắn vừa dứt lời thì bầu không khí liền trầm lặng. Nam Cẩm nhìn ra ngoài trời nghĩ thầm, có vẻ buổi tối sẽ có mưa. Ta lại rất thích bộ đồ này, tiếc thật đấy, lần này bị bẩn rồi. Kinh Hòa ngại ngùng gọi, đại tiểu thư. Cô cười đáp, xem ra nếu ta không nói chuyện với ngươi vài câu, ngươi sẽ hoang mang lo lắng suốt cả dọc đường mất. Rồi cô vừa ra ngoài vừa nói, Tung Giang sản xuất lúa gạo, đoạn sông Thanh Châu bị tắc do trận lũ năm nay, vận chuyển đường biển được ấn định vào đầu mùa thu tháng 8, trong tay Tào Bang chắc chắn có dự trữ ít gạo. Năm nay không có kênh để vận chuyển, trong bang có nhiều người còn phải lo cơm áo gạo tiền, vẫn phải kiếm chắc chút, thứ mà họ thiếu nhất chính là tiền. Kinh Hòa cung kính đáp, ca ca ta nói, bang sắp không chống đỡ được nữa rồi, khó mà qua được năm nay. Cô nghe xong liền bảo, vậy nghĩa là lô lương thực trong tay bọn họ kiểu gì cũng phải bán bằng được, vấn đề là bán cho ai mà thôi. Kinh Hòa liền hỏi, Hạ gia. Nam Cẩm nghe xong thở dài hỏi, được chắc? Hạ Như Huân đã thốt ra mấy lời hỗn xược. Chủ Tào Bang sau này không có con cháu, cho dù trong lòng Tào Bang muốn bán, nhưng cũng phải giữ mặt mũi chứ. Kinh Hòa nghe xong vui vẻ hỏi, vì vậy vệ lão gia biết Nam gia thu thập lương thực nên đã bí mật mời người đến thương lượng, chỉ cần không mua dưới danh nghĩa Hạ gia, không làm mất danh dự Tào Bang thì vụ làm ăn này có thể thương lượng được. Nam Cẩm cười đáp, đúng vậy, cô nhớ lại khi trước trong tiệm Hạ Như Huân từng nói, giờ đám Tào Bang như cát bụi vậy, chỉ cần một cơn gió là thổi bay cả nhà rồi. Là triều đình nói, nhà ta là, cô nghĩ thầm, khi đó Hạ Như Huân tự đào hố chôn mình, đắc tội Tào Bang trước mặt mọi người. Ngược lại ta lại giúp Tào Bang một tay vận chuyển lương thực đường biển, người trong giang hồ coi trọng nghĩa khí, mặc dù là chuyện nhỏ, nhưng cũng đã đến lúc dùng đến rồi. Hôm nay đến Tung Giang, hành xử khiêm tốn, tốc chiến tốc thắng. Cô cùng Kinh Hòa đi đến chỗ xe ngựa, Thủy Bảo ở đó đợi sẵn lo lắng hỏi, tiểu thư, thật sự chỉ đưa Kinh Hòa đi là đủ rồi sao? Cô lên xe ngựa an ủi Thủy Bảo, yên tâm đi, ngươi ở nhà làm tốt việc ta giao là được. Thủy Bảo liền đáp vâng rồi nhìn theo chiếc xe ngựa rời đi. Tối hôm ấy xe ngựa của Nam Cẩm đến nơi, Kinh Hòa xuống xe treo đợi để Nam Cẩm xuống xe ngựa. Vừa xuống xe ngựa cô ngay lập tức chạy đến bến thuyền rồi leo lên một chiếc thuyền. Chiếc thuyền được chèo đi ngay trong đêm. Nam Cẩm ngồi trong khoang thuyền ôm cơ thể run rẩy nghĩ, chẳng trách cứ nói phía Nam lạnh ẩm, vừa mưa, gió thổi một cái đã lạnh run rồi, nếu mang áo choàng và bình nước nóng có phải tốt rồi không? Cô tưởng tượng cạnh mình mặc thêm áo khoác và cầm lò sưởi ấm áp nở nụ cười vui sướng. Bỗng lại nhớ đến gương mặt của Mạnh Thiên Xu thì bật cười trong lòng nghĩ, không được, vậy chẳng khác nào quý công tử ốm yếu, đâu có giống người trong giang hồ đi bàn chuyện làm ăn. Sao đột nhiên lại nghĩ đến ông chú ốm bệnh đó chứ? Không biết hắn đã khỏi bệnh chưa, dưỡng bệnh ở Kim Lăng, liệu có hoài niệm thời gian tươi đẹp ở Thanh Châu không? Cũng không biết hắn có nhớ đối thủ nhỉnh hơn một chút là ta không? Nam Cẩm ngồi chống cằm không kiềm chế được liên tục nghĩ về Mạnh Thiên Xu. Sau một hồi Kinh Hòa lên tiếng, tiểu thư, chúng ta tới rồi. Hai người cùng đi đến bang Tung Giang. Đường ra bang Tung Giang Hồ lão cửu vừa thấy hai người liền hành lễ nói, bằng hữu vất vả đường xa đến, mời vào trong dùng trà. Kinh Hòa đang định đi vào cùng thì bị người khác ngăn lại, tiểu huynh đệ, mời dừng bước. Cậu liếc nhìn về phía Nam Cẩm, cô liền gật đầu với cậu, rồi cùng đi với Hồ lão cửu, còn Kinh Hòa được người khác đưa đi. Hồ lão cửu cùng cô mắt đối mắt một hồi, cô nở nụ cười vô cùng tự tin, rồi Hồ cửu lão dẫn cô vào trong. Vệ lão thái gia, bang chủ bang Tung Giang hành lễ nói, Nam đại tiểu thư đã nể mặt lão đến đây, vô cùng cảm kích. Nam Cẩm cũng hành lễ đáp, tính tình ta nóng này, trước nay chưa từng coi ai vào mắt, không hề có phép tắc, là lão thái gia đã không chê bỏ, bằng lòng chịu gặp cùng vãn bối. Hồ lão cửu mời cô ngồi xuống, còn Vệ lão thái gia xoay người ngồi xuống lên tiếng, hôm đó tiểu thư nhà họ Hạ trù ẻo Tào Bang ta, Nam đại tiểu thư đã cất lời bảo vệ, ân tình này lão phu vẫn luôn ghi nhớ, còn cả Kinh Sơn trong bang ta cũng nghe lời ngươi cùng ở lại nên mới qua được ải này. Người ngoài đều nói Nam đại tiểu thư này nọ, lão phu lại không nghĩ thế, ngươi là người thông minh tinh tế, không ai sánh bằng. Cô nghe xong bật cười đáp, lão thái gia quá khen rồi. Vệ lão thái gia nghiêm túc nói với cô, cái khó của bọn ta bây giờ, chắc hẳn Nam đại tiểu thư cũng biết, chỗ lương thực trong bang không thể không bán, cũng đã phái người liên hệ với nhiều tổng kho rồi, nhưng bọn họ đều ép giá rất thấp, ép giá như vậy, lão phu thả bán cho ngươi. Ông tức giận mà đập bàn. Nam Cẩm vui vẻ nghĩ,
Vệ lão thái gia đã đập bàn thế kia thì vụ này chắc ăn rồi. Cô lên tiếng. Vậy thì, cô dừng lại liếc nhìn về phía Hồ lão cửu, thấy ông nhìn cô chằm chằm thì nghĩ thầm, xem ra trong lòng Hồ lão cửu có chuyện gì đó, ta còn có vấn đề gì chưa cân nhắc sao? Nam Cẩm nói với vệ lão thái gia, được lão thái gia đánh giá cao, đương gia cũng gọi ta một tiếng bằng hữu, vậy nếu đã là bằng hữu, ta đặt chữ nghĩa lên đầu. Ta phải làm sao để hiểu được cái khó của bang, lúa gạo đáng bao nhiêu tiền, ta sẽ thu mua bằng đó, đây là quy tắc kết giao bằng hữu, cũng là thành ý của ta. Vừa nói cô vừa liếc về phía Hồ lão cửu, vệ lão thái gia nghe xong liền nhìn về phía Hồ lão cửu nói, lão cửu, ngươi nhớ đấy, Nam đại tiểu thư sau này chính là bằng hữu bên ngoài của Tung Giang ta. Mặc dù chưa bước qua ngưỡng cửa, nhưng cũng phải hưởng chung hương khói trong một phòng, nếu có gì cần giúp đỡ, nhất định không được khước từ. Hồ lão cửu liền đáp rõ. Lão thái gia yên tâm. Nam Cẩm suy nghĩ, Hồ lão cửu có chút do dự trong ánh mắt, lại không phải vì vấn đề giá cả. Vệ lão thái gia nói với cô, lão phu đã kết giao vị bằng hữu này. Chuyện lúa gạo, đại tiểu thư có thể đàm phán với lão cửu. Cô nghe xong liền hỏi ông, cửu thúc còn chỗ nào băn khoăn? Hồ lão cửu nghe cô hỏi xong thì siết chặt tay tức giận nói, Nam đại tiểu thư, chỉ cần nghĩ đến việc đám người ở cục hàng hải ức hiếp Tào bang bọn ta, là trong lòng ta không thể chịu đựng được. Vệ lão thái gia nghe xong thì thở dài, còn Nam Cẩm thì nhíu mày nghịch tóc, mình nghĩ thầm, xem ra lão cửu này không can tâm giúp đỡ Hạ gia như vậy, mà muốn Hạ gia, cục hàng hải, vận tải cùng chết chung, cả đời không bò lên được. Nghĩ sâu xa hơn thì thuyền lương thực ra biển chưa được bao lâu đã gặp phải hải tặc và sóng gió, nếu không phải trùng hợp, vậy chỉ có thể là có người nhúng tay vào. Rất có thể Hồ lão cửu sợ Hạ gia sẽ trở lại, tìm đến báo thù. Suy nghĩ kỹ càng cô liền bảo, cửu thúc, ta hiểu tâm trạng của ngươi, nhưng ngươi yên tâm đi, vận chuyển đường biển rủi ro quá cao, triều đình đã hạ quyết tâm đổi đường phân luồng, sau này sẽ không nhắc đến chuyện vận chuyển đường biển nữa đâu. Còn về Hạ gia buông lời bất kính, sau lưng dạy dỗ thế nào mà chẳng được, còn trước mặt nên giúp thì vẫn phải giúp. Hồ lão cửu nghe xong nhíu mày nghi vấn, Nam đại tiểu thư, vậy là ý gì? Nam Cầm mở quạt đáp, cha ta từng nói, lúc nào cần phải ngừng tay thì nên ngừng tay, không chỉ vì sau này còn mặt mũi nhìn nhau, mà cũng là cho mình một đường lui. Lần này Hạ gia qua được kiếp nạn cũng là may mắn, nếu ảnh hưởng đến cả nhà, chưa biết chừng sẽ sinh hận cắn Tào bang mãi không buông. Hồ lão cửu nghe xong đập bàn tức giận hỏi, bọn chúng dám? Nam Cẩm liền giải thích tiếp, có gì mà không dám, lần trước xảy ra chuyện trên biển, không liên quan đến Tào bang, nhưng lần này nộp bù lương thực. Nếu như có sai sót, Hạ gia càng có thể nói là lúc nhận lương thực, xảy ra sai sót ở khâu Tung Giang vận chuyển ra biển, Thánh thượng nổi giận, không biết chừng Tào bang cũng phải chịu tội cùng. Vậy chẳng phải càng hỏng chuyện. Hồ lão cửu nghe phân tích của cô xong thì giật mình ngây người. Vệ lão thái gia lên tiếng, lão cửu, ngươi trước giờ thoải mái, biết vì đại cục, giờ có gì còn phân vân cứ nói thẳng ra đi. Hồ lão cửu liền đáp, lão thái gia, có chuyện này ta vẫn luôn giấu ngài. Thực ra lô lương thực lần này đã có người nhận từ lâu rồi. Vệ lão thái gia cùng Nam Cẩm nghe xong đều giật mình hỏi, cái gì? Vệ lão thái gia tức giận đập bàn hỏi, là ai? Nếu đã bán rồi, tại sao còn giấu? Còn mời Nam gia đến đây bàn chuyện. Hồ lão cửu trả lời, người mua đã nói, chỉ cần Nam đại tiểu thư đến bang Tung Giang, hắn sẽ thu mua lương thực với giá gấp đôi, nếu như không đến, lô lương thực này hắn không cần nữa, ta cũng muốn nghĩ cho bang thu về được nhiều tiền cho huynh đệ đón mừng năm mới. Vệ lão mắng, ngươi đúng là hồ đồ. Nam Cẩm nghe xong nhíu mày nghĩ, kẻ đó tính toán được ta sẽ đi bước đường này, để ta kẹt cứng ở bước cuối cùng này, thắng thua chỉ trong một nước cờ. Ha ha, có người quay lại báo thù rồi. Lúc này trong đầu cô lập tức hiện lên hình ảnh của Mạnh Thiên Du. Hồ lão cửu nói với vệ lão thái gia, lão gia dạy dỗ phải, Nam đại tiểu thư có thành ý như vậy, cũng không thể để Tào bang ta mất mặt được, ta sẽ về từ chối ngay. Đúng lúc này Mạnh Thiên Su bước vào trong nói, làm ăn quan trọng nhất việc trước sau một, Tào bang lớn như vậy, thế mà lại lật mặt nuốt lời. Cả ba người trong phòng vừa nhìn thấy Mạnh Thiên Su đều giật mình. Hồ lão cửu há hốc mồm nghĩ, trước giờ đều do bên trung gian tiếp nhận, không ngờ người đứng sau lại là thế tử phủ Nam Vương, nếu sớm biết là hắn, mình đã không dám chọc vào rồi. Hồ lão cửu vội vàng đứng dậy hành lễ, tham kiến thế tử. Mạnh Thiên Su cười đáp, miễn lễ. Còn Nam Cẩm thì chống cằm buồn chán nhìn anh liếc về phía cô liền lườm anh. Mạnh Thiên Su bước đến hành lễ với vệ lão thái gia, đột nhiên đến làm phiền, vãn bối xin thỉnh tội với lão thái gia. Vệ lão thái gia vừa thấy anh thì đã ho liên hồi, ông thầm nghĩ, Hồ lão cửu thật là, một bên không thể đắc tội, một bên là Nam gia chân thành kết giao, giờ leo lên lưng hổ rồi khó mà xuống, phải làm sao đây? Mạnh Thiên Su nhìn về Hồ lão cửu bảo, giấy tờ đã viết khi đó, vãn bối không cần lấy ra nữa, những chuyện có thể nói rõ bằng lời, không cần phải làm khó coi quá. Vệ lão thái gia thấy tình thế không ổn vội vàng tìm cớ chuồn, lão già này tuổi tác cao rồi, không còn tinh thần sức lực nữa, các ngươi cứ từ từ bàn bạc nhé. Hồ lão cửu thấy thế thì hoảng hốt. Nam Cẩm hành lễ nói, lão gia đi thong thả. Hồ lão cửu cũng chỉ đành đáp, lão gia nghỉ ngơi sớm. Sau khi tiễn vệ lão đi, ông xoay người nghĩ thầm, cứ tưởng người mua gạo chỉ là một thương nhân bình thường, mượn cơ hội kiếm của Nam gia một mớ tiền, bây giờ xem ra
trừ phi thế tử mở lời, bằng không chúng ta đừng hòng làm vụ làm ăn này với Nam gia. Lúc này Mạnh Thiên Xu lên tiếng, trà nguội rồi, phiền đương gia pha thêm một bình. Rồi anh quay đầu vui vẻ hỏi, cướp vụ làm ăn của Nam đại tiểu thư, ta phải dùng rượu thay trà đền tội với nàng vậy, có lẽ nàng không can tâm, còn muốn bàn chuyện làm ăn một lần nữa với ta à? Cô nghe xong chống eo bừng bừng lửa giận nghĩ, sớm biết tiểu thúc đến, ta đã không ăn mặc thế này rồi, không chỉnh trang gì cả. Hồ lão cửu thấy hai người đối chọi như vậy thì thầm nghĩ, đợt trước hai người được khiêng từ núi Bắc Phong về thành Thanh Châu, ầm ĩ một phen, xem ra lần này thế tử là nhắm vào Nam đại tiểu thư rồi. Ông vội cầm ấm trà lên tìm cờ chuồn, ta đi rót nước, một lát sẽ quay lại ngay. Vừa ra ngoài ông nghĩ thàm, ân oán cá nhân, lôi Tào Bang vào làm gì. Lúc này trong phòng chỉ còn lại Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm. Mạnh Thiên Xu bình thản ngồi xuống ghế hỏi, Nam đại tiểu thư vẫn khỏe chứ? Nam Cẩm cũng ngồi xuống đáp, câu này phải để ta nói mới phải, thấy tiểu thúc vẫn còn sống là ta yên tâm rồi. Anh cười bảo, lời đã nói ra, đánh cũng đánh rồi, Nam đại tiểu thư sẽ không nhận thua ở đây chứ? Cô nghĩ thầm, bỏ đi, lùi một bước thì có sao, quan trọng là nhất định phải lấy được lô lương thực này. Cô thở dài đáp, miếng ăn đến miệng rồi còn để rớt, ta nhận thua, ngươi bán lương thực cho ta hứa với ngươi, ta sẽ chủ động từ hôn. Mạnh Thiên Xu nghe cô nói vậy thì nghi ngờ, lần trước Nam Cẩm nhận thua, hại ta bị đưa về Kim Lăng dưỡng bệnh, lần này lại dùng lại chiêu cũ, hay thật sự muốn từ hôn? Cô thấy anh nghi ngờ mình thì liền cười khổ hỏi, thế tử một lần bị rắn cắn, 10 năm vẫn sợ sợi dây thừng, ta thua hay thắng cũng đều do ngươi thôi mà. Cô thở dài nói, mỗi bước đi của ta ngươi đều tính toán rất chuẩn, chắc hẳn ngươi cũng đã biết văn thư của cục hải quan ta ký rồi, về số lương thực của Hạ gia, ta nhất định phải làm được, nếu không văn thư kia xem như bỏ, còn khiến kho lương thực thành trò cười. Ta không nuốt nỗi oán hận này, thay vì thua kho lương thực, ta thà thua thế tử ngươi, coi như là tạ lỗi về những việc ta đã làm trong quá khứ. Cô tỏ vẻ yếu đuối đáng thương mà khẩn cầu anh. Mạnh Thiên Xu lạnh nhạt nói với Nam Cẩm, có vẻ như đây là những lời thật lòng của ngươi. Anh thầm nghĩ, nhưng chắc không đơn giản vậy chứ. Nếu không phải lần này về Kim Lăng điều tra lại Nam Cẩm, không biết còn bị đệ nhất ngốc nghếch thành Thanh Châu lừa gạt đến bao giờ. Nam Cẩm tiếp tục tỏ vẻ đáng thương nói, vậy nên ta thua rồi, tông phục khẩu phục, nhưng có thể hủy bỏ hôn ước. Cha ta đã giấu món nợ ân tình bao năm nay, mà đó là thiệt thòi. Thế tử định bù đắp thế nào đây? Anh gõ bàn hỏi, ngươi muốn cái gì? Nam Cẩm đáp lời, lương thực của Tung Giang sẽ do Nam gia ta thu về. Cái này chúng ta không bàn tới nữa, món nợ ân tình, ngươi cũng không tự làm chủ được. Như vậy đi, ta từ hôn. Nam Vương phủ chọn một nữ tử khác hợp tuổi để kết hôn, muội muội Nam Phiêu Tố của ta là một sự lựa chọn phù hợp. Anh quả quyết đáp, không được. Cô liền hỏi, ngươi chê ta không xứng với đại ca ngươi, nhưng muội muội ta tinh thông cầm kỳ thi họa, dáng vẻ cũng vô cùng thanh tú, tính cách dịu dàng ấm áp, tại sao lại không được? Anh nghe xong thì trầm lặng rồi chống cằm thở dài nghĩ, tóm lại là vì ta nghĩ đại ca nên lấy cô nương mà huynh ấy yêu, chứ không phải chọn rau chọn cỏ, nhét bừa cho huynh ấy, ép huynh ấy phải nhận. Nhưng những lời này không thể nói cho Nam Cẩm nghe được. Cô liền tiến đến gần hỏi, thế tử, cho ta mạo muội hỏi một câu, ngươi thật lòng đến vì Sơn Sách thế tử, hay là vì chính bản thân mình? Anh nhíu mày hỏi, ngươi muốn nói gì? Cô vươn tay chạm vào cổ tay anh hỏi, thế tử, có phải ngươi thích ta không? Anh nghe xong cả người đều cứng đờ. Không khí tưởng chừng như đầy bong bóng màu hồng, thực chất là Nam Cẩm đang trừng Mạnh Thiên Xu, còn anh thì vững như Thái Sơn. Cô quay đi nói, thế tử không muốn ta gả cho đại ca ngươi như vậy, ta còn tưởng là ngươi thích ta, không nỡ để ta đi chứ. Cô đỏ mặt nghĩ thầm, đáng ghét, quyến rũ thất bại rồi. Mạnh Thiên Xu bảo với cô, nhân lúc Hồ lão cửu còn chưa quay lại, Nam đại tiểu thư bớt nói những lời dư thừa lại, mau đưa ra điều kiện của ngươi đi. Thích Nam Cẩm? Hừ, nếu thật sự có một ngày như vậy, xin ông trời hãy giáng sét đánh chết ta đi. Cô liền nói, cha ta đã nói, mấy hôm nữa Sơn Sách công tử sẽ chính thức đến nhà ta đề cập đến việc hôn sự. Nghe nói Vương gia phu nhân cũng sẽ đi cùng, chắc thể tử sẽ cho ta gặp mặt Sơn Sách công tử trước một lần chứ. Ngộ nhỡ ngày ấy nhất kiến trung tình với ta, rất thích ta thì phải làm sao? Ngươi bắt ta phải từ hôn, vậy chẳng phải làm hỏng nhân duyên của đại ca mình sao? Anh cầm tách trà lên nghĩ thầm, nhất kiến trung tình chỉ là cái vỏ bọc bên ngoài thôi, người tốt sao có thể nói vậy. Anh bảo, đại ca ta hành xử có lễ nghĩa phép tắc, cho dù không bằng lòng cũng sẽ không nói ra. Cô liền đáp, nói như vậy, nếu ta trực tiếp từ hôn ngay trước mặt, không biết chừng Vương gia phu nhân sẽ trách Sơn Sách công tử mất, lại nghĩ ngài ấy không lo liệu thỏa đáng, không quan tâm ta nên mới khiến ta từ hôn một cách tùy hứng như vậy. Dù sao thì ta cũng nổi tiếng là khó chiều mà. Anh nghe xong hừ lạnh nói, ngươi cũng biết mình đấy nhỉ. Cô tiếp tục nói, chi bằng để hôm sau quay về, vì một vài sự cố ngoài ý muốn mà ta đã bỏ lỡ buổi cầu hôn của Vương phủ, không liên quan gì đến Sơn Sách công tử. Còn với ta mà nói, cùng lắm mọi người chỉ mắng một câu đáng đời, chứ cũng chẳng nói khó nghe gì. Anh hỏi cô, ngươi định thế nào? Cô nở nụ cười ác độc nói, ta sao? Vậy phải xem dì Tư nhà ta định thế nào. Chắc hẳn dì Tư sẽ có vẻ mặt này khi đưa cho A bột hoa đào, hồ ly lại phải xuất sơn tung chiêu rồi. Lúc này bên trong Nam phủ, Tứ Di Nương nhận được một bức mật thám, bên trên có viết,
đại tiểu thư đã âm thầm đến Tung Giang tối nay, bà ta đọc xong tự hỏi. Lúc này rồi còn lén đến Tung Giang làm gì? 2 ngày nữa là Thú Nam Vương phủ đến nhà bàn chuyện hôn sự rồi. Đúng rồi, nếu có thể nhân cơ hội này khiến Nam Cẩm không thể quay về được nữa, mọi người nhất định sẽ nghĩ là cô ta đào hôn. Bà ta vui vẻ nghĩ, đến lúc đó Nam Vương phủ nhất định sẽ rất tức giận. Nữ tử khuê các bỏ nhà ra đi, thanh danh thậm tệ như vậy ai mà còn muốn chọn cô ta làm con dâu, nhưng lão gia lại không có ở nhà, đối phương chắc hẳn sẽ không đến mức tử hôn đâu. Đến lúc đó ta khua chiêng gõ trống bên Vương phi, Phiêu Tố nhất định có thể nắm bắt cơ hội gả vào Thú Nam Vương phủ. Bà ta ném tờ giấy vào ngọn lửa nở nụ cười ác độc nghĩ, lập tức tìm người đến Tung Giang hành sự, kéo chân Nam Cẩm, nó nhất định sẽ bỏ lỡ buổi bàn hôn sự hôm đó. Ngày hôm sau, buổi tối Nam Cẩm cùng với Mạnh Thiên Xu ngồi trên xe ngựa. Cô vén rèm nhìn ra ngoài, còn Mạnh Thiên Xu chừng cô nghĩ thầm, Nam Cẩm để tùy tùng của mình rời đi vào lúc trời chưa kịp sáng, không biết lại định tính toán gì đây. Dù sao cũng phải quay về từ hôn, tiện thể đi cùng cô ta luôn, dù sao cũng tốt hơn là để cô ta thân nữ tử đi đường một mình. Còn Nam Cẩm nhìn ra bên ngoài nghĩ thầm, hừ, từ hôn thì không thể từ hôn được, ta không thể đến sớm, cũng không thể đến muộn được. Nếu đi đường núi, trên đường gây ít rắc rối cho bọn chúng, vừa hay tối mai là về đến nơi rồi. Chỉ là cô nhớ lại lời lúc trước đã nói với Thủy Bảo, lát nữa ta đi gặp Kinh Hòa trước, ngươi chuẩn bị sẵn xe ngựa đợi ta ở cửa bên là được. Thủy Bảo lo lắng nói, tiểu thư, ngươi thật sự muốn đích thân đi sao? Ngộ nhỡ. Nam Cẩm cười đáp, Tào Bang đặt chữ nghĩa lên hàng đầu, chỉ khi đích thân ta đến mới có thể thể hiện được thành ý, ngươi yên tâm, ngày mai trước khi trời sáng ta sẽ về kịp. Thủy Bảo tin tưởng cô đáp, vâng. Cô tưởng tượng đến vẻ mặt ủ rột lo lắng của Thủy Bảo thì lo lắng thở dài nghĩ, đột nhiên thay đổi kế hoạch. Nha đầu Thủy Bảo chắc là lo lắng lắm đây. Thế rồi cô buông rèm ôm lấy người mình nói, lạnh quá. Lúc đến cải trang nam nhân, mặc đồ tiêu sái, đến áo khoác cũng không mang, bây giờ phải quay về trong đêm, ta chết cóng mất. Mạnh Thiên Xu nghe xong khựng lại nghĩ thầm, Nam đại tiểu thư lại bắt đầu giở trò gì đây. Anh vươn tay mở dương đồ lấy chiếc áo khoác ra đưa cô bảo, đây. Cô khựng lại nói, cái này, gần đây có tiệm y phục nào không, ta đi mua một bộ là được rồi. Anh nhét vào tay cô nói, phiền phức, thứ đồ tầm thường. Nam đại tiểu thư không chê là được. Cô ôm lấy áo choàng vui vẻ nói, không chê, ta thích lắm. Đa tạ thế tử. Anh thấy ánh mắt của cô thì khựng lại nghĩ, cái ánh mắt này là sao đây, rõ ràng thế cục này là mình đã thắng rồi, vậy mà cứ thấy bất an đến kỳ lạ. Nữ nhân đúng là khiến người ta khó nắm bắt. Anh lo lắng trong lòng, còn Nam Cẩm bình tĩnh choàng áo khoác của anh lên. Chiếc xe ngựa tiếp tục đi đến tối. Trong xe anh liếc nhìn Nam Cẩm đang ngủ say. Nếu nói về những lời đồn liên quan đến Nam Cẩm, có những cái nào là sự thật, có lẽ chỉ có dung mạo này là có chút. Chiếc xe ngựa đang đi vấp phải đá thì sóc này khiến cho Nam Cẩm đang ngủ say nhưng ngả khẽ một tiếng. Mạnh Thiên Xu thấy thế vội vàng vươn tay ra đỡ lấy cô. Tay anh chạm vào gương mặt mềm mại của cô khiến anh ngỡ ngàng. Nam Cẩm tiếp tục kêu lên một tiếng vì lạnh, anh giật thót rụt tay lại. Chính vì thế mà làm cô ngã đập đầu xuống ghế. Anh thấy thế ôm mặt xoay đầu đi không dám nhìn cô. Cô ôm đầu có cục u của mình đầy dấu hỏi chấm hỏi anh, có chuyện gì vậy? Anh thấy cô tỉnh dậy thì chột dạ toát mồ hôi rồi quay ra hỏi phu xe, sao lại phanh xe vậy? Phu xe nghe xong sợ hãi nghĩ, sao thế? Ta vẫn luôn đi bình thường mà, đường núi gập ghềnh lại trách ta. Phu xe vội nói, thiếu gia, ta sai rồi, ta sẽ lái vững hơn. Bỗng trong xe có tiếng thét khiến cho phu xe giật thót nghĩ, tiêu rồi, thiếu gia sắp nổi giận rồi, sao hình như không có phản ứng gì vậy? Bỗng lúc này trong xe Nam Cẩm nói, đau quá, ngươi nhẹ chút đi, chậm một chút. Mạnh Thiên Xu vội bảo, ngươi đừng động đậy. Cô đáp trả, ngươi không nhẹ lại, ta nhất định phải cử động. Lúc này trong xe cô ngã vào lòng anh đỏ mặt nghĩ, ta chưa từng gặp phải loại chuyện ngại ngùng như thế này. Anh nhớ lại ban nãy chiếc xe ngựa bị sóc vì thế mà Nam Cẩm ngã vào lòng anh, tóc cô vì thế mắc vào phụ kiện trên áo anh. Lúc này anh đang gỡ tóc ra cho cô kêu gào, đừng kéo nữa, mạnh tay quá, đau. Anh nghe xong đỏ mặt nói, xoắn rồi. Cô hốt hoảng nói, đừng xoắn tóc của ta, lão tổ tông nói rồi, máu có thể chảy, nhưng tóc không được rối. Anh đang rút dao găm ở dưới chân ra định cắt đi, nghe vậy giật mình hỏi, lão tổ tông nào vậy? Cô khựng lại rồi hào hùng nói, vậy câu này chắc chắn ngươi nghe qua rồi, từng sợi tóc, từng tấc da trên cơ thể đều do cha mẹ ban tặng. Anh rút dao găm ra rồi cắt đi chỗ tóc rối của cô tức tối nói, ta còn chưa hỏi cha ta, sao ta dám để ngươi tùy tiện xẻo đi chứ? Ngươi đừng vội, từ từ giải quyết, nhất định sẽ được mà. Sau khi cắt đoạn tóc đó anh thở phào nhẹ nhõm, còn Nam Cẩm thì sụp đổ. Cô bình tĩnh nhét lại đoạn tóc còn lại vào dây buộc, cả người tỏa ra sát khí. Mạnh Thiên Xu thấy thế toát mồ hôi nghĩ thầm, thì ra bộ dạng lúc Nam Cẩm tức giận là như này. Bầu không khí lúc này vô cùng ngượng ngùng. Mạnh Thiên Xu đang định nói lại thôi, đột nhiên xe ngựa rung lắc dữ dội. Phu xe vội nói, thiếu gia, Nam tiểu thư, chúng ta gặp thổ phỉ rồi. Hai người trốn kỹ vào, đừng ra ngoài, khiến cho cả hai người nghe xong đều giật mình. Bên ngoài chiếc xe ngựa lúc này đám thích khách mặc đồ đen tay cầm kiếm xông đến tấn công thuộc hạ của Mạnh Thiên Xu.
Hai bên đấu đá một hồi rồi tên thích khách ném ra lựu đạn về phía xe ngựa. Tiếng nổ làm ngựa giật mình mà phi đi, phu xe bị ngựa hất văng ngã xuống đất kêu lên, ui ra, phu xe hô lên, thiếu gia, thiếu gia. Chiếc xe bị sóc nảy liên tục khiến cho Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm bị va đập không ngừng, ngựa tiếp tục phóng về phía trước. Mạnh Thiên Xu nghĩ thầm, tiêu rồi, ngựa mất khống chế rồi. Ngựa lúc này vẫn đang phóng đi, Mạnh Thiên Xu nhìn ra bên ngoài, khúc cua trên gắt quá, e là sẽ bị văng ra ngoài mất, phải nhảy khỏi xe ngựa trước mới được. Đúng lúc này dây buộc bị đứt khiến cho chiếc xe bị đổ làm cho cả Nam Cẩm và Mạnh Thiên Xu đều ngã văng khỏi xe ngựa. Nam Cẩm ngồi gượng dậy run rẩy ôm chân nghĩ, vãi, ngã đau quá. Cái tên bệnh tật kia không sao đấy chứ? Cô đứng dậy thấy chân bị đau thì thầm thốt lên, hỏng rồi, có khi bị bong gân rồi. Đúng lúc này đám thích khách xuất hiện nở nụ cười đắc ý. Nam Cẩm lùi lại sợ hãi nói, ta có tiền, ta có thể cho các ngươi hết, xin đừng làm hại ta. Tên cầm đầu nghe xong nghĩ thầm, mặc dù nhận tiền của dì Tư làm việc, không được tổn hại đến tính mạng của Nam đại tiểu thư. Có điều, hắn ta liền hỏi, cái con ngốc này, trên người có bao nhiêu tiền? Đưa ông xem nào. Cô tỏ vẻ yếu đuối nói, sao dám phiền đại gia tự mình đến xem, ta thành thật là được rồi. Cô lục lọi rồi đưa tiền ra nói, đây là tất cả số tiền ta có trên người. Tên thích khách nhìn chằm chằm cô nghi hoặc, cô thấy thế thầm nghĩ, thổ phỉ cướp tiền còn lưỡng lự, nay chẳng chuyên nghiệp gì cả. Hơn nữa, bọn chúng còn vừa. Ba tên thích khách liếc nhìn nhau rồi kẻ cầm đầu nổi máu râm rê đột nhiên nói, không được, ta không tin, ta muốn tự tìm. Nam Cẩm nghe xong khựng lại nghĩ thầm, lẽ nào là trò quỷ của con mụ tứ di nương. Cô nghiến răng hỏi, các ngươi có biết ta là ai không? Có biết ái lang của ta là ai không hả? Dám giở trò đồi bại với ta, các ngươi không sợ chết à? Ba tên thích khách giật mình hỏi lại, ái lang? Chắc vậy được rồi chứ. Đúng lúc này Mạnh Thiên Xu vừa bò được từ dưới vực lên, cô thấy thế lập tức vui vẻ nói, hắn đến rồi. Tiểu Xu. Đám thích khách nghi hoặc hỏi, tiểu thúc. Cô tiếp tục gọi, Xu trong Thiên Xu. Tiểu Xu. Mạnh Thiên Xu khó khăn bước lên vừa bước vừa thở dốc. Nam Cẩm vẫy tay cười nói, mau tới đây, mau tới đây, người tình của ta. Cô vừa nói xong bầu không khí liền trầm mặc im lặng kéo dài. Mạnh Thiên Xu người đầy bụi bặm nghiến răng tức giận nghĩ, nữ nhân này. Mạnh Thiên Xu liếc qua bọn sát thủ rồi bất giác đi đến gần Nam Cẩm. Cô vươn tay kéo áo anh hỏi, ngươi có sao không? Cô nhỏ giọng, Tiểu Xu, chúng ta gặp cướp rồi, ngươi có ngân lượng không? Anh bình thản đáp, không có. Cô vẫn chưa hết hy vọng hỏi, vậy ngươi xuất thân là tướng, có biết võ công không? Anh nghe xong cũng hiểu nỗi lo lắng của cô, xoay người nhìn bọn cướp chắn trước mặt cô nói, không sao, đã có ta. Tên cầm đầu nhìn anh nhăn nhó nghĩ, nam nhân này xem chừng không đơn giản, không thể giữ lại. Nam Cẩm có thể không giết, nhưng hắn nhất định phải chết. Thế là hắn nắm chặt đao hỏi, dựa vào một tên bệnh tật như ngươi thì có ích gì? Ngươi chết trước đi, xuống hoàng tuyền làm một đôi uyên ương mệnh khổ đi. Hắn ta giơ đao lên định chém về phía Mạnh Thiên Xu. Bỗng anh nói, khoan đã. Tên thích khách liền khựng lại. Anh nghĩ thầm, vừa rồi hắn nói uyên ương mệnh khổ là có ý gì? Thế rồi anh vươn tay móc túi áo mình. Cô thấy thế vui vẻ nghĩ, lẽ nào hắn giấu ám khí gì bên trong? Ai ngờ thứ anh lấy ra lại là ngân phiếu khiến cho cô đơ người. Cô tức tối hỏi, vừa rồi hỏi ngươi có ngân lượng không? Ngươi nói không có cơ mà. Anh hùng hồn đáp, ngươi hỏi ngân lượng mà, có hỏi ngân phiếu đâu. Anh đưa tập ngân phiếu ra nói, chỗ này là 500 lượng. Các huynh đệ giết người chẳng qua cũng là để kiếm tiền, mọi người chia nhau đi, không thì giải tán sớm đi, để bọn ta tiếp tục lên đường. Tên thích khách nhìn anh cảnh giác, loại người này không nên dây vào, một khi đã động vào thì nhất định phải diệt cỏ tận gốc. Một tên tóc búi liền hét lên, đừng hòng lấy tiền để lăng nhục bọn ta. Tên cầm đầu nghe xong cướp ngân phiếu trên tay Mạnh Thiên Xu rồi đập vào mặt đàn em hỏi, lăng nhục? Ta xin ngươi lăng nhục ta đấy, làm cái nghề này mà còn không biết điều à? Giết hắn, tiền sẽ là của chúng ta hết, còn được tận hưởng mỹ nhân như hoa như ngọc này. Tên tóc búi gãi đầu, xin lỗi đại ca, ta hiểu rồi. Tên đại ca lại mắng, ngươi hiểu cái chó gì, còn không mau ra tay. Tên đàn em vội nói, dạ. Ngay lúc bọn họ định xông lên thì Mạnh Thiên Xu ra vẻ nói, tiên lễ hậu binh, khiến cho đám người khựng lại. Anh tiếp tục nói, nếu đã vậy, ta chỉ đành. Điều này khiến tên cầm đầu khựng lại, còn Nam Cẩm thì kinh ngạc nghĩ, chẳng nhẽ tiểu thúc này giấu kín không hề để lộ, bộ dạng ốm yếu ngày thường đều là diễn thôi sao? Tương truyền, Thú Nam Vương phủ có một thần binh hiếm có, gọi là kiếm kinh hồng. Kinh hồng xuất hiện khiến người ta phải sợ hãi, chim chóc bị tiêu diệt, muôn thú đều than khóc, vì kiếm kinh hồng là một thanh kiếm mềm, có thể đeo sát bên người, nên càng quý giá hơn. Nghe nói kiếm kinh hồng được truyền cho Mạnh Thiên Xu, nhưng chưa từng có ai thấy thân thủ của hắn, chứ đừng nói trông thấy hắn sử dụng thanh kiếm kinh hồng này. Lẽ nào hôm nay lại có vinh hạnh được thưởng thức tuyệt kiếm kinh hồng của tiểu thúc? Anh cười lạnh lục lọi trong tay áo khiến cho đám thích khách cảnh giác. Ai ngờ anh lại lấy ra ngọc bội nói, không có gì là tiền không giải quyết được cả, nếu có, vậy thì thêm chút tiền nữa là được. Điều này khiến cho cả đám thích khách và Nam Cẩm đều sốc đến ngây người. Cô tức tối nghĩ, cái quái gì thế? Kinh hồng đâu? Võ công tuyệt đỉnh đâu? Nhân lúc bọn thích khách đang nhìn nhau thì cô vươn tay cầm tay anh kéo đi mắng, đồ ngốc, chạy đi. Đám sát thủ thấy thế vội đuổi theo.
Nam Cẩm vừa chạy cùng Mạnh Thiên Xu vừa nghĩ, không ngờ Tứ Di Nương lại chẳng chuyên nghiệp gì cả, chắc không phải là vì tiết kiệm tiền đấy chứ, lại đi thuê đám sát thủ vô lại này làm việc. Đám người này liệu có nghe lời bà ta không, không sợ gây ra rắc rối đến tính mạng à? Cô quay đầu về phía sau nhăn nhó nghĩ, nói đi cũng phải nói lại. Tiểu thúc này một thân bệnh tật, lại ở bên ngoài, không biết võ công, trời đất, còn không cả bằng ta. Thế là cô liền hỏi, thế tử, ngươi vẫn ổn chứ, ngươi đừng có chuyện gì đấy nhé, nếu không ta không giải thích rõ ràng được đâu. Anh vừa thở dốc vừa mắng, ngươi im miệng. Cô gật đầu hỏi, được được, ngươi muốn ngồi nghỉ một lát không? Anh vừa chạy vừa thở dốc nói, không, không được nghỉ, còn chưa đến nơi an toàn nữa. Cô tiếp tục chạy nói, chắc là không sao rồi, hai chúng ta, một người bệnh, một người yếu, với tốc độ như vậy mà chúng không đuổi kịp. Chắc hẳn là sau khi chúng ta chạy đi, tùy tùng của ngươi đã đuổi theo và giết hạ chúng rồi, đợi đi, không biết chừng tùy tùng của ngươi sẽ tìm đến đây đấy. Hai người dừng trước mỏm đá, lúc này có tiếng vó ngựa vang lên, Mạnh Thiên Xu nói, đến rồi. Anh nghĩ thầm, nhưng không phải tùy tùng, càng không phải là lũ tôm tép hôi hám ban nãy. Cô kinh ngạc hỏi, hả? Nam Cẩm lúc này vẫn thở dốc lấy sức không hiểu gì. Đúng lúc này có tên thích khách xông đến chém về phía Nam Cẩm. Cô vội vàng né tránh, rồi tức giận chừng về phía tên thích khách khiến hắn giật mình. Cô bực bội nghiến răng xông đến tóm lấy áo của tên thích khách, một chiêu vật ngã hắn xuống đất. Mạnh Thiên Xu thấy thế khựng lại sợ hãi nghĩ, còn tưởng Nam Cẩm gian xảo quỷ quyệt như một con cáo, nhưng bên trong vẫn là một nữ tử yếu đuối. Không ngờ đại tiểu thư Nam gia lại biết võ công thế này. Còn Nam Cẩm vừa đạp ngã được tên thích khách thì nghĩ thầm, ra tay nhắm vào ta, có người muốn lấy mạng ta, nhất định không phải là người của Tứ Di Nương phái đến. Vậy là ai chứ? Thế là cô hô lên, các vị anh hùng hảo hán, chắc hẳn các ngươi không thù không oán với Nam Cẩm ta, chỉ hành sự vì tiền mà thôi, chi bằng các ngươi hãy ra giá đi, để cho ta một con đường sống, tiền ta sẽ trả gấp đôi, tuyệt đối không báo lên quan phủ. Lúc này đám thích khách lại tấn công Mạnh Thiên Xu. Tên vừa bị cô quật ngã đã ngồi dậy, cô giật mình nghĩ, tiêu rồi, kẻ không ham tiền tài, nhất định là tử sĩ, vậy kẻ muốn giết ta xem ra không phải người tầm thường. Hai tên thích khách lại xông về phía Nam Cẩm, còn một tên khác lại định chém về Mạnh Thiên Xu. Anh vội vàng né tránh lưỡi đao, Nam Cẩm liên tục tránh đòn mà trượt chân khỏi mỏm đá ngã xuống. Cô sợ hãi nghĩ, tiêu rồi. Ngay lúc cô nghĩ rằng mình sẽ chết thì Mạnh Thiên Xu xông đến kéo tay cô hỏi, ngươi không sao chứ? Anh đang dùng hết sức để giữ lấy cô. Nam Cẩm dẫm được vào một mỏm đá, lại bám được vào tảng đá nhô ra nói với Mạnh Thiên Xu, ta không sao. Cô ngẩng đầu lên thấy có tên thích khách chuẩn bị chém Mạnh Thiên Xu thì giật mình hét lên, cẩn thận phía sau. Mạnh Thiên Xu giật mình quay đầu lại thấy tên thích khách chuẩn bị tấn công mình liền bộc phát sức mạnh nội lực, loạt sức mạnh màu xanh bùng nổ đánh văng tên thích khách kia, đồng thời làm gãy đôi thanh kiếm của hắn, khiến hắn rên rỉ ngã xuống. Đám thích khách còn lại thấy thế thì đều sợ hãi khựng lại không dám bước tiếp, rồi quá sợ mà chạy trốn. Mạnh Thiên Xu lúc này sắp kiệt sức thở dốc. Nam Cẩm thấy cảnh vừa rồi thì khựng lại nghĩ, khoảnh khắc vừa rồi rốt cuộc là thế nào. Ngay lúc Mạnh Thiên Xu sắp kiệt sức thì thuộc hạ của anh chạy đến hỏi, thiếu gia, thiếu gia, thiếu gia, sao người lại nghĩ dại vậy? Anh nghe xong tức giận mắng, bớt phí lời lại, mau đến rút đi. Thuộc hạ nhìn xuống thấy Nam Cẩm ở dưới thì giật mình hô lên, ui ra, đây là, mau rút đi, kéo Nam đại tiểu thư lên. Thuộc hạ của anh lập tức chạy đến kéo Nam Cẩm lên. Nam Cẩm phủi bụi trên người mình, bên này đang thở dốc. Cô liếc nhìn anh thấy khóe miệng anh chảy máu, anh nuốt màu trào ra xuống. Cô thấy thế thì nghi hoặc nghĩ, hắn sao vậy? Người hầu của anh đỡ anh dậy hỏi, thiếu gia, mấy tên cướp ở eo núi đã bị chúng ta khống chế rồi, đã trói chúng lại một chỗ phía sau xe ngựa, cứ tưởng ngựa của chúng ta chạy mất tiêu rồi, không ngờ nó tự tìm đường quay về. Anh lấy ra một viên thuốc rồi ngửa đầu uống nó. Người hầu hỏi anh, thiếu gia, bây giờ chúng ta? Anh liếc nhìn về phía Nam Cẩm. Cô khựng lại rồi nói, đi thôi, về từ hôn. Anh nhìn cô một hồi rồi gật đầu đáp, đi thôi. Chiếc xe ngựa lại tiếp tục di chuyển đưa Nam Cẩm và Mạnh Thiên Xu trở về. Ở trên xe bầu không khí yên tĩnh dị thường. Nam Cẩm lúc này nhặt lại được 4 cân mạng rồi ngồi thở ra. Anh ngẩng đầu nhìn cô, thấy Mạnh Thiên Xu nhìn chằm chằm mình cô liền hỏi, ngươi muốn hỏi gì? Thân thủ của ta sao? Anh nghĩ thầm, ta chưa từng nghe nói đại tiểu thư Khuê Các biết võ công, càng không ngờ người này còn là Nam Cẩm. Hơn nữa, những chiêu thức chiến đấu mà nàng sử dụng khi đó tuy không thực hiện rõ ràng nhưng lại rất thực tế chứ không chỉ là khua chân múa tay. Cô tiếp tục vui vẻ nói, vàng bạc đều tốt, bạc chói mắt và trắng sáng, nhưng ta thích sử dụng nó, chứ không thích bị nó điều khiển. Có lúc dùng tiền rồi nhưng vẫn phải dựa vào bản thân mình đấy thôi. Trước đây đấu đá trong gia đình giàu có phải vận dụng đầu óc, nhưng cũng được tập luyện cách phòng thân. Kiếp trước không dùng tới, kiếp này làm kẻ vô dụng ấy vậy mà lại dùng đến, nhưng ít nhất là vẫn còn sống tiếp, không bị một đao chém chết. Cô tiếp tục nói, đương nhiên rồi, lý do cơ bản nhất là do tính kiêu ngạo này của ta rồi. Sau này gả đi, người ta ức hiếp ta thì phải làm sao? Chẳng phải nên đánh lại luôn sao? Anh nghe cô nói xong thì khóe miệng giật giật. Cô tiếp tục hỏi, vậy còn ngươi? Rõ ràng là một vị tướng với võ nghệ trên người, vậy mà lại yếu đuối thành ra thế này, cũng không giống giả bộ. Anh đáp, đám người áo đen đó hình như đã biết gì đó.
luôn ép ta phải ra tay. Cô hứng thú hỏi, đám áo đen muốn giết ta, cũng vì ép ngươi sao? Anh lạnh lùng đáp, ngươi sai rồi, người bọn chúng muốn giết là ta. Cô giật mình hỏi, bọn chúng là ai? Cô nghĩ thầm, chắc chắn không phải người của Tứ Di Nương, hơn nữa người quen biết Mạnh Thiên Xu, ít nhất cũng phải là người rất hiểu hắn. Anh không đáp mà chỉ lắc đầu. Cô thấy thế thì nghĩ hắn thật sự không biết, hay là không muốn nói. Nếu mục tiêu thật sự là ta, đám người đó có lẽ sẽ không ra tay nữa. Lẽ nào trên người nguyên chủ còn có bí mật gì đó mà ta chưa biết, phải làm rõ chuyện này mới được. Rồi cô bỗng chú ý đến cài áo của anh, thấy trên đó vẫn còn dính tóc của mình thì liền cười vui vẻ. Tại Nam phủ, trong phủ được đặt rất nhiều dương xính lễ, còn Thủy Bảo thì đang khóc vì lo lắng. Đúng lúc này có người hô lên, đại tiểu thư về. Nam Cẩm cùng Mạnh Thiên Xu bước vào trong. Thủy Bảo vừa thấy cô lập tức chạy đến nói, tiểu thư, cuối cùng tiểu thư cũng về rồi. Cô vỗ vai Thủy Bảo an ủi, ngoan, đừng khóc mà, ta cũng đâu có mất cái tay thiếu cái chân nào đâu, còn thu xếp mọi việc ổn thỏa rồi này. Thủy Bảo lau nước mắt hỏi, tiểu thư, nhưng mà hôn sự phải làm sao đây? Nam Cẩm hào hứng đáp, đương nhiên là từ hôn rồi, cũng không thể để Vương phi giận dữ vô ích được đúng không nào? Lời của cô đâm chọc tim đen của Mạnh Thiên Xu khiến anh toát mồ hôi. Lúc này từ trong phủ chắc phu nhân Kiều thị cùng với Tứ Di Nương đi ra. Tứ Di Nương nở nụ cười đắc ý hỏi, Cẩm Nhi, ngươi thật không biết xấu hổ. Ta nói nha đầu Nam Cẩm, cho dù lão gia có nuông chiều ngươi thế nào, thân là thiên kim tiểu thư, đi đêm không về, một mình chạy đến Tung Giang Tào Bang, quả thực là quá đáng rồi đó. Đừng nói là Vương phi không chấp nhận ngươi, lão gia biết chuyện cũng sẽ phạt ngươi thôi. Nam Cẩm nghe xong bật cười khiến cho chắc phu nhân cùng với Tứ Di Nương giật mình. Cô nói, một mình ta lén lút rời đi, cùng lắm người ta đoán ta đào hôn, sao Tứ Di Nương lại biết rõ là ta tới Tung Giang Tào Bang vậy? Ấy, lẽ nào ngươi mới là mẫu thân ruột của ta, có tâm linh tương thông chăng? Tứ Di Nương nghiến răng nói, ngươi. Chắc phu nhân liếc nhìn bà ta cảnh cáo rồi quay sang hỏi Nam Cẩm, ngươi nói ngươi không đào hôn, ngươi thân là nữ tử, đến Tào Bang làm gì? Nam Cẩm nghiêng đầu đáp, làm ăn đó. Ta đào hôn ư? Sơn Sách công tử người tài, thế gia hiển hách, ta thích còn không kịp, sao phải đào hôn chứ? Mạnh Thiên Xu nghe thấy thế thì nhíu mày. Tứ Di Nương tiếp tục chỉ trích cô, vậy tại sao ngươi lại chậm trễ không đến? Rõ ràng ngươi biết hôm nay sẽ gặp mặt bản hôn dữ, vậy mà lại không biết phân biệt nặng nhẹ. Cô lạnh lùng nhìn bà ta đáp, đương nhiên là trên đường có người cản ta rồi, không cho ta đến thành Thanh Châu đúng giờ. Cô tiến sát lại gần bà ta hỏi, ngươi cũng theo ta về rồi? Đang ở phía sau, Tứ Di Nương có muốn gặp chút không? Cô vừa dứt lời lập tức thuộc hạ dẫn theo tên thích khách đi vào. Tứ Di Nương vừa nhìn thấy hắn ta thì hoảng hốt nói, ta không biết hắn, tên cướp này là ai, tại sao lại bắt ta gặp hắn? Nam Cẩm nghe xong tiến đến gần Mạnh Thiên Xu hỏi, Tứ Di Nương nói gì vậy, sao lại không quen thế tử được, lại còn nói người ta là cướp thế? Không khí lúc này trầm mặc. Rồi chắc phu nhan giật giật khóe miệng hỏi, ngươi nói người cản đường ngươi, không cho ngươi về, người đó là thế tử ra sao? Nam Cẩm liếc nhìn anh hỏi, không phải sao? Anh thầm nghĩ, tiêu rồi, ta biết Nam Cẩm định giở trò gì rồi. Cô bình tĩnh bước vào trong nhìn trộm, vừa thấy cô Vương phi đã tức giận đập chén trà. Nam Cẩm sợ hãi hành lễ nói, tham kiến Vương phi. Trong lòng cô nghĩ thầm, mẹ chồng tương lai hung dữ quá, hôn sự này thôi khỏi đi. Thú Nam Vương phi Nguyễn Hồng Ngọc nhìn cô lạnh lùng rồi tức giận nói, Xu Nhi, qua đây cho ta. Anh tiến lên hành lễ gọi, mẫu thân. Cô liếc mắt ra tín hiệu cho anh, còn anh thì dùng ánh mắt nói, đừng nhìn ta, xem kịch hay. Vương phi nhìn hai người trao đổi ánh mắt nghĩ, vốn tưởng nàng dâu khuê các tương lai bỏ nhà ra đi, không coi thanh danh ra gì đã là chuyện hoang đường lắm rồi, giờ thì hay rồi. Thiên Xu cũng hồ đồ theo, đúng là tức chết ta mà. Vương phi liền hỏi, Nam Cẩm tiểu thư nói là con cản đường nàng, cố tình để Nam tiểu thư bỏ lỡ giờ lành bàn chuyện hôn sự, nàng có đổ oan cho con không? Đại ca của con cũng ở đây, con không cần phải cho ta một câu trả lời, con nói với đại ca mình đi. Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm nghe xong đều giật mình. Nam Cẩm vui vẻ nghĩ, hóa ra tướng công tương lai của ta cũng ở đây. Cô liếc nhìn về phía con trưởng của thú Nam Vương, Mạnh Sơn Sách. Hai vị công tử của nhà thích Nam Vương phủ đúng là anh tú mỹ miều, mỗi người một vẻ, có điều hai người đều không giống vẻ bề ngoài, đều đang giấu giếm điều gì đó bên trong. Nam Cẩm hành lễ nói, Vương phi bớt giận, thế tử không nói được, thôi thì chi bằng để ta nói cho. Vương phi nghe xong nhíu mày nhìn về phía cô. Mạnh Thiên Xu thấy thế thì lập tức lo lắng gọi, Nam Cẩm, ngươi đừng đi quá lố. Cô giả bộ yếu đuối hỏi anh, thế tử, sao lại nói như vậy? Là chính miệng ngươi nói không muốn ta gả cho đại ca ngươi mà, nói phu thê đầu bạc răng long, đầu tiên thì phải đồng tâm đồng lòng, nhất định không thể gả cho người mình không thích. Ngươi còn xoa đầu ta. Cô vươn tay vuốt ve mái tóc của mình, một tay khác lại chỉ về khuy áo của anh bảo, còn nói kết tóc lúc trẻ, duyên định ba đời. Anh nghe xong giật mình nhìn xuống khuy áo thầm nghĩ, là cái lúc đó. Vương phi nghe xong thì sợ hãi giật mình. Nam Cẩm tiếp tục bảo, tuy danh tiếng ta không tốt lắm nhưng cũng là nữ, vì sao có thể hạ thấp bản thân như vậy để cô ấy nuôi được? Vương phi tức giận đứng dậy chất vấn Mạnh Thiên Xu, con thật sự không thích cô ta gả cho đại ca con sao? Mạnh Thiên Xu nhíu mày, hóa ra đây là mưu mô của Nam Cẩm. Cô ta thật sự chưa hề nhận thua,
Mạnh Thiên Xu nhìn về phía Nam Cẩm nghĩ, dù khó có thể tranh luận nhưng có một điều cần phải làm. Nam Cẩm nhíu mày nghĩ, lần này mình liều mất danh tiếng cũng phải bắt anh ta xuống nước. Mạnh Thiên Xu tức giận nghĩ, bỏ hôn, nhất định phải bỏ hôn. Còn Nam Cẩm cũng liếc nhìn anh đầy quyết tâm, muốn chết thì phải chết cùng nhau. Mạnh Thiên Xu lên tiếng, cái này khiến cho Vương phi giật mình. Anh nói, con không muốn nàng ấy gả cho đại ca. Vương phi nghe xong thì sửng sốt, các vị phu nhân của Nam phủ nghe xong càng giật mình hơn. Vương phi nghiến răng tiến đến tát mạnh vào mặt của Mạnh Thiên Xu. Điều này khiến cho Nam Cẩm vô cùng hốt hoảng. Mạnh Thiên Xu vẫn tiếp tục nói, nương, con thấy hôn sự này nhất định phải bị hủy bỏ. Vương phi ôm ngực tức giận, Xu Nhi, con muốn ta tức chết phải không? Mạnh Sơn Sách thấy thế vội vàng tiến lên phía trước đỡ lấy Vương phi. Nương, người đừng tức giận, nhị đệ luôn biết chừng mực sẽ không làm chuyện hồ đồ. Vương phi hỏi lại, nó biết chừng mực mà có thể làm ra chuyện thế này sao? Vương phi nghiến răng nghĩ, nếu không phải vì bí mật đó của Mạnh gia, ta dù có ra sao cũng không đồng ý cho Sách Nhi lấy cái hạng đàn bà như cô ta. Nhưng Nam Cẩm bắt buộc phải là con dâu của Thuận Nam Vương phủ. Mạnh Thiên Xu thấy Mạnh Sơn Sách đến thì hốt hoảng nói, đại ca, huynh biết ta? Mạnh Sơn Sách mỉm cười, ta biết. Mạnh Thiên Xu nghe thấy vậy thì yên tâm hỏi, đại ca biết thì tốt, huynh vốn không thích đại tiểu thư Nam gia, tại sao phải cưới nàng ta? Mạnh Sơn Sách nghe xong mỉm cười, nhị đệ, vậy đệ thích nàng ta sao? Mạnh Thiên Xu khựng lại gọi, đại ca. Chắc phu nhân Kiều thị ở một bên thấy thế thì ngạc nhiên, sao lại ra thế này? Không chỉ ngăn cản cuộc hôn nhân mà còn lôi cả thế tử vào cuộc. Nếu Nam Cẩm không được gả cho đại công tử mà lại trở thành thế tử phi, hả? Chẳng phải? Bà ta lập tức đứng dậy bảo, Vương phi nguôi giận, đám trẻ đều không hiểu chuyện, chỉ là lão gia nhà ta không có nhà, đến cả người để bàn bạc ta cũng không có, cuộc hôn nhân này rốt cuộc phải làm sao đây? Vương phi quay sang bảo, nói thật với Kiều phu nhân, không chỉ ta mà còn cả Vương gia nhà ta trong lòng đã định xong xuôi, hôn sự này tuyệt đối sẽ không thay đổi gì cả. Nam Cẩm ở một bên nghe thấy thế thì suy nghĩ, Thuận Nam Vương phủ rốt cuộc nợ Nam gia món nợ gì mà cứ buộc phải thế này, quả thực là rất kỳ lạ. Kiều phu nhân tiếp tục nói, Cẩm Nhi không nghe lời như vậy cũng là Nam gia nhà ta dạy dỗ chưa nghiêm, sợ là không xứng với đại công tử, thêm cả chuyện giữa con bé và thế tử hình như có chút dây dưa ở đây. Thật sự thì ép buộc hôn nhân cũng không còn phù hợp nữa, chi bằng Vương phi cứ suy xét thêm, Nam gia cũng không phải đứa con gái duy nhất trong nhà đến tuổi kết hôn. Bà ta vừa dứt lời, Tứ Di Nương lập tức đứng dậy hào hứng nói, phải đấy, Vương phi, Nam phiêu như con gái ta được dạy dỗ tử tế, dịu dàng nho nhã, so với công tử Sơn Sách cũng không thua kém gì cả. Mọi người nghe bà ta nói xong thì đồng loạt trầm mặc. Nam Cẩm trực tiếp bật cười, chắc phu nhân thấy thế thì thầm mắng, bà ta đồ não heo, trước mặt mẹ người ta mà bà vợ lẻ ba hoa con gái xứng với trưởng Nam Vương phủ, đây chẳng phải là cái tát thẳng mặt người ta hay sao? Tứ Di Nương thấy thế khó hiểu hỏi, sao? Có làm sao đâu? Vương phi tức giận, ta nói rồi, hôn sự nhất định buộc phải tiến hành, nhưng Thuận Nam Vương phủ ta chỉ kết hôn với trưởng nữ Nam gia. Nam Cẩm, còn về chuyện chọn đứa con trai nào của ta, bà liếc nhìn về phía Nam Cẩm, khiến cho cả Mạnh Thiên Xu lẫn Mạnh Sơn Sách đều giật mình. Bà tiếp tục nói, sẽ do đại tiểu thư Nam gia tự mình quyết định. Nam Cẩm nghe xong đầu đầy dấu chấm hỏi, người vừa nói cái gì cơ? Cả chắc phu nhân và Tứ Di Nương nghe xong đều giật mình tự hỏi, sao cơ? Nam Cẩm vô cùng khó hiểu chỉ vào mình nghĩ, gì cơ, còn được tự chọn chồng nữa sao? Không khí trong căn phòng bỗng nhiên trở nên trầm mặc, không ai nói gì. Chắc phu nhân nhíu mày, chuyện này hoang đường đến thế là cùng. Vương phi quay sang nói với Nam Cẩm, đại tiểu thư Nam gia, ngươi không cần mang nặng gánh tâm lý, dù có chọn thế nào, ngươi cũng là con dâu của Thuận Nam Vương phủ. Chuyện này sẽ không thay đổi. Chắc phu nhân và Tứ Di Nương lập tức liếc nhìn nhau. Thù Nam Vương phi tiếp tục nói, nếu ngươi thích con trai cả của ta, vậy thì hôn sự vẫn sẽ theo như cũ. Nếu người đổi thích Thiên Xu, con trai thứ của ta, thì xem ngày lành tháng tốt cũng không mất thêm bao nhiêu thời gian. Nam Cẩm nghe xong giả bộ ngượng ngùng, hai vị công tử ai cũng tốt cả, là ta không tốt, không biết chọn thế nào. Trong lòng cô khóc thầm, xin bà đấy hãy hủy hôn đi, đừng dồn ta vào bước đường cùng, lão nương không muốn gả cho ai hết. Thù Nam Vương phi lại nói, như này đi, nếu đã đến Thanh Châu rồi, ta chắc sẽ ở lại 3 tháng nữa, 3 tháng này để cho đại tiểu thư Nam gia chia ra ở cùng với cả hai, bồi đắp tình cảm, mãn hạn 3 tháng thì chọn một người để thành hôn, như vậy ngoài mệnh lệnh của cha mẹ và lời của bà mối, cũng coi như là cả hai đã nảy sinh tình cảm. Nam Cẩm nghe xong rối rắm nghĩ thầm, nếu 3 tháng này mà không chọn được thì sao? Thù Nam Vương phi nhìn cô rồi nói, mắt nhìn của Nam đại tiểu thư Nam gia ta cũng đã được nghe qua, thư sinh Bùi Khắc Xương cũng được, công tử Liễu Thành Thường cũng tốt, con trai ta vô cùng xuất chúng, văn chương đầy mình, không lẽ không xứng được với hai người họ sao? Nam Cẩm nghe xong, tưởng tượng đến cảnh nguyên chủ vô cùng vui sướng thì thở dài nghĩ, nếu đổi lại là nguyên chủ thì chắc đã yêu như điên như dại, không phải vua thì không gả, thôi bỏ đi. Trước mắt vẫn là thời hạn 3 tháng, tạm thời nghĩ cách cái đã. Cô ngượng ngùng đỏ mặt nói, vậy thì làm như người nói đi. Mạnh Thiên Xu nghe xong lập tức giật mình. Thù Nam Vương phi gật đầu, nhìn dáng vẻ này của Nam tiểu thư, đi đường cả đêm, chắc là cũng chịu không ít khổ cực, nên nghỉ ngơi nhiều chút đi. Vậy ta không làm phiền nữa đâu,
đi trước đây. Bà ta không nói, mình cũng không để ý, nhưng cũng đau, mà chân cũng nhức, chỉ muốn nhanh đi tắm nước nóng, ngủ một giấc cho đã. Thù Nam Vương phi rời đi, Trác phu nhân và Tứ Di nương lập tức đi theo đỡ bà nói, trời đã tối rồi, trong phủ đã chuẩn bị sẵn cơm tối, nhưng Thù Nam Vương phi từ chối, ta không muốn ăn, xin bỏ lỡ thiện ý của Kiều phu nhân. Lúc này trong phòng chỉ còn lại 3 người, Mạnh Thiên Xu, Mạnh Sơn Sách và Nam Cẩm, không khí lập tức trở nên trầm mặc. Mạnh Thiên Xu bảo, để tranh một trận thắng thua, đại tiểu thư không từ bất cứ chuyện gì, quả là khiến ta khâm phục. Nam Cẩm ngồi xuống đáp, thế tử hiểu lầm rồi, ta chỉ muốn nhắc ngươi, đã bện tóc nữ tử thì phải trả giá. Mạnh Thiên Xu khoanh tay hỏi, hả, trả giá? Ta không liên quan gì hết, nhưng ngươi muốn thế nào? Rốt cuộc cô nương này nghĩ cái gì trong đầu vậy chứ? Thường thì thông minh như một con hồ ly, nhưng bây giờ vì một chuyện thôi mà lại còn mạo hiểm cả danh tiếng của bản thân. Nam Cẩm mỉm cười đáp, ta không sao, không cần phiền thế tử bận tâm. Hắn bắt đầu cãi nhau với cô, huyện không cần ta bận tâm, chẳng phải ngươi vừa mới nói với người khác là ta thích ngươi sao? Mạnh Sơn Sách thấy đệ đệ của mình cau có như thế thì lập tức tiến lên vỗ vai anh, nhị đệ. Sau đó anh quay sang hành lễ với Nam Cẩm nói, Nam tiểu thư, nhị đệ ta đã mạo phạm đến cô, thay mặt đệ ấy ta xin tạ tội với cô, mong cô đừng để bụng. Nam Cẩm nghe xong thì kinh ngạc, cô đứng dậy hành lễ, Sơn Sách công tử, ta xin lỗi đã không nghĩ đến tâm trạng thể diện của người, nếu không phải Mạnh Thiên Xu quá đáng, ta cũng không dùng cái cách hai bên cùng chịu thiệt như thế này. Mạnh Sơn Sách mỉm cười, không sao, ta và Nam tiểu thư cũng đã hiểu nhau ít nhiều, cũng là chuyện tốt, cũng mong cô về sau chiếu cố nhiều hơn. Cô vui vẻ gật đầu bảo. Mạnh Thiên Xu thấy hai người nói chuyện vui vẻ như thế thì sa sầm mặt mũi. Mạnh Sơn Sách tiếp tục bảo, ta tiễn Nam đại tiểu thư về phòng nhé, nhị đệ ta tính tình không tốt, ta vẫn còn vài chuyện muốn nói với đệ ấy. Cô liền từ chối, không cần đâu, Thủy Bảo đang đợi ta ở ngoài quán trà, ta có thể tự mình về phòng, không cần làm phiền công tử đưa tiễn. Nhị đệ của người tâm tình đúng là không tốt, ta không quấy rầy cả hai trò chuyện nữa. Mạnh Sơn Sách gật đầu, đa tạ Nam tiểu thư lượng thứ. Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm lập tức liếc nhìn nhau, hai người cùng bắn ra tia lửa, sau đó cả hai đồng loạt quay đầu đi, lộ rõ vẻ ghét bỏ nhau. Nam Cẩm cùng với Thủy Bảo bước ra ngoài, cô lên tiếng hỏi, Thủy Bảo, chuẩn bị nước nóng hết chưa? Thủy Bảo đáp lời, tiểu thư yên tâm, chuẩn bị đâu vào đấy cả rồi, đậu tàu, xà phòng, cánh hoa, tinh dầu nhập khẩu, hương hoa lài. Nam Cẩm nghe xong khen ngợi, giỏi, phải rồi, em đi tìm Kinh Hòa, nói cậu ta thay ta đi thăm tên gầy gò đó, đợi ta tắm rửa ngâm mình xong, ta sẽ đến hỏi anh ta chút chuyện. Vừa nói cô vừa cởi áo khoác ra. Thủy Bảo lập tức đáp vâng, tiểu thư em biết rồi ạ, nhất định là tiểu thư vẫn muốn giải quyết Tứ Di nương đây. Nam Cẩm đưa chiếc áo khoác cho Thủy Bảo rồi nói, giặt cho sạch, khâu lại rồi đem trả cho thế tử. Thủy Bảo nghe xong giật mình, sao ạ, thế tử vẫn muốn sao? Nam Cẩm liền nói, không cần thì đem về vứt đi thì cũng hơi tiếc. Thủy Bảo nghe xong kinh ngạc, mình không nghe nhầm đấy chứ, tiểu thư mà cũng có lúc tiếc một món đồ sao? Không lẽ tiểu thư thật sự có ý với thế tử? Một chiếc áo choàng bẩn, tiểu thư cũng không nỡ vứt sao? Nam Cẩm thấy Thủy Bảo ngơ ra thì đi đến búng trán Thủy Bảo nói, đừng có nghĩ nhiều. Thủy Bảo vội nói, tiểu thư, người và thế tử đúng là thích thú nhau mà. Cô xua tay, sao nói thế được, kẻ thù thì đúng là thật, nhưng thích nhau thì không có đâu nhé. Thủy Bảo nghe xong lên tiếng, tiểu thư cũng không nên nói tuyệt tình thế chứ, giờ lại sống chung hơn 3 tháng, lỡ người mà người thích là thế tử thì làm thế tử phi cũng được đó, về sau người chính là vương phi của Thuận Nam Vương phủ rồi. Nam Cẩm lập tức làm dấu chéo, đừng, nếu ta mà thích anh ta thì đồng bạc yêu dấu sẽ rời xa ta, biến ta thành kẻ khốn cùng mất. Thủy Bảo nghe xong giật mình há hốc mồm, tiểu thư lại đi lấy bạc ra mà thề thế sao? Thủy Bảo cho mày nói, tiểu thư, lời thề kiểu này không được thề bậy đâu. Ở bên trong một gian nhà, Tứ Di nương đi đến hỏi, Tiết Phàm, chẳng phải ta bảo ngươi đi lấy đầu con nhỏ đó sao? Ngươi đi khiêu khích Mạnh Thiên Xu làm cái quái gì hả? Giờ thì hay rồi, người của ngươi bị tóm cả rồi. Người của Thuận Nam Vương phủ sao buông tha cho ngươi được? Qua nhiều cuộc thẩm vấn, cái miệng ngươi cũng không giữ được. Ta phải làm sao đây hả? Kẻ tên Tiết Phàm kia trả lời, bà coi bọn ta là lũ ngu chắc, không nhìn ra được bà làm gì sao? Bà ta tức giận, ngươi không nói, ta không thừa nhận. Ai dám làm gì ta? Bà ta cúi người xuống bảo với hắn ta, cảnh cáo ngươi, tốt nhất ngươi đừng có phun ra thêm lời nào nữa. Ta mà bình an thì mọi người sẽ an toàn, nếu mà ta có xảy ra chuyện thì ngươi xem ta xử ngươi thế nào? Tiết Phàm hỏi lại, thì sao? Ta giúp bà thu tiền vay nặng lãi, chiêu mộ anh em làm mấy chuyện đen tối mờ ám, mà giờ bà lại đe dọa ngược lại ta. Tứ Di nương, ta nói bà biết vì sao ta chọc giận Mạnh Thiên Xu, cách tốt nhất để bịt miệng một người chính là giết chết hắn. Lúc này, có một kẻ mặc đồ đen dần dần bước đến đằng sau của Tiết Phàm. Tứ Di nương vẫn tiếp tục giả vờ tức giận, ngươi đúng là ăn gan hùm rồi. Kẻ kia dần bước đến, Tiết Phàm nghe thấy tiếng động thì kinh ngạc quay đầu lại, nhưng ngay sau đó đã bị kẻ kia cứa cổ chết. Gã kia rút dao lại hỏi, bà sớm đã có ý muốn giết hắn còn diễn gì nữa? Tứ Di nương đang làm ra bộ mặt hốt hoảng lập tức thay đổi trở nên lạnh nhạt đáp, ta làm gì có ác độc như ngươi thì giỏi lắm,
Ta vẫn còn có chuyện muốn ép hắn nữa cơ. Bà ta tiến lên định chạm vào người kia. Người kia lập tức né tránh. Có nhiều cách để Nam Cẩm bỏ hôn ước, tại sao phải tìm đến một kẻ không đáng tin như Tiết Phàm? Sự hấp tấp của bà khiến Nam Cẩm xem nhẹ, cũng khiến Nguyễn Hồng Ngọc chán ghét, dùng một chiêu tiến để lùi là muốn ngăn không để Nam Phiêu Như có cơ hội giả vào công thuận Nam Vương phủ đúng không? Bà ta bật cười đáp, đừng đoán ta đang nghĩ gì, nếu không ta sẽ không để ngươi yên đâu. Tên kia hừ lạnh, ta quá lười để đoán tâm tư của bà, chỉ là chuyện chủ nhân giao phó thôi, ta cũng không được có chút nào lơ là. Người đàn bà kia nghe xong thì cười lạnh. Trong phòng tắm, Nam Cẩm đang vừa ngâm mình vừa ngân nga hát, đúng lúc này Kinh Hòa chạy đến hét lên, không ổn rồi, Thủy Bảo tỷ tỷ, mau nói với đại tiểu thư, tên trộm gầy gò kia đã bị giết rồi. Thủy Bảo nghe xong giật mình hỏi, cái gì? Kinh Hòa tiếp tục báo, lúc đó Tứ Di Nương cũng ở hiện trường, cũng bị thương, còn hung thủ đã bỏ chạy rồi. Thủy Bảo nghe xong toát mồ hôi nhĩ, tiêu rồi, trong phủ có kẻ xấu lẻn vào giết người, tiểu thư có thể gặp nguy hiểm. Đúng lúc này có một tiếng rầm lớn ở bên trong khiến cho Thủy Bảo giật mình quay đầu lại gọi, tiểu thư. Nam Cẩm lúc này đã mặc đồ xong đi ra nhíu mày nói, ta nghe hết rồi. Cô cuộn tóc mình lại hỏi, Tứ Di Nương sao rồi? Kinh Hòa vừa đi vừa báo cáo, đang la khóc ầm ĩ, bị thương trên tay phải, lang trung đã băng bó xong rồi nhưng vẫn đang hoảng sợ do bị thương. Nhị tiểu thư đang ở bên bà ta. Nam Cẩm quay sang hỏi, thi thể tên cướp ốm yếu thì sao, đã kiểm tra vết thương chưa? Kinh Hòa đáp lời, Tam thúc đã xem qua rồi, nói là một đao chí mạng, là một kẻ giết người, thủ pháp rất điêu luyện và tàn nhẫn. Giờ thi thể đã bị cột lại cho người kéo lên nha môn rồi, đợi bên nha phủ kiểm tra xem thế nào. Nam Cẩm cười lạnh, hung thủ chém cổ Tiết Phàm, Tứ Di Nương chỉ bị một vết thương ngoài da nhẹ. Chẳng lẽ hung thủ này lại nhẹ nhàng với dung mạo của nữ nhân sao? Cứ đi vào ngục giam xem như nào đã. Tên này giết người diệt khẩu, rất có thể có liên quan đến đám người đồ đen truy giết mình hôm qua. Chỉ là vì sao hắn lại giết Tiết Phàm, lại ra tay với cả Tứ Di Nương? Lúc này ở bên trong phòng ra một mùi máu nồng nặc từ trong đấy tỏa ra khiến Thủy Bảo hoảng hốt. Mùi máu nồng nặc quá. Cô cúi xuống ho khan, tiểu thư xin lỗi. Nam Cẩm lắc đầu, không. Cô đẩy cửa bước vào bên trong hỏi, lúc đó tình trạng của thi thể thế nào? Kinh Hòa trả lời, Thủy Bảo nói tôi đến xem tên trộm xem sao. Khi tôi đến thì đúng lúc Tứ Di Nương bước vào phòng giam, tôi tự nhủ, chỉ cần Tứ Di Nương không để bọn cướp bỏ chạy thì tôi sẽ chặn ở bên ngoài. Đến khi nghe tiếng hô hoán của Tứ Di Nương tôi mới vội vàng xông vào. Cô liếc nhìn cửa sổ nghĩ thầm, cửa sổ còn nguyên vẹn, không tổn hại gì. Hung thủ rời đi từ phía cửa sau sao? Một mảnh quần áo của Tiết Phàm cũng không thấy, trừ phi hắn thật sự có thể đến rồi đi không dấu vết. Nếu không, kẻ giết nàng và bịt miệng nàng chính là Tứ Di Nương. Có vẻ như phong thái khoa trương, hèn hạ, bất tài và keo kiệt của Tứ Di Nương đều là giả tạo. Tứ Di Nương thật sự vượt quá sự mong đợi của tôi. Cô ra lệnh, đi xem vết thương của Tứ Di Nương, xem ở trong phòng của Tứ Di Nương. Bà ta hét lên, tên khốn nạn này, quan phủ nhất định sẽ bắt được hắn, trói chặt, lột ra, trả thù cho ta. Ôi trời ơi, cổ họng, cánh tay của ta bây giờ đều có sẹo, cha con sẽ không ghét ta đấy chứ? Nam Cẩm nghe xong thở dài nghĩ thầm, người có khả năng diễn kịch thì nhiều nhưng kẻ có thể diễn đến 10 năm như thế này thật sự không được mấy ai. Ở trong phòng Nam Phiêu Như bảo với bà ta, nương người nhỏ tiếng một chút, Tam thúc đã bôi kem chống sẹo, sẽ không để lại sẹo cho người đâu. Bà ta tức giận nói, những thứ tốt lành nhất trong phủ đều đã đưa hết cho Nam Cẩm, thế quái nào đến lượt mẹ con chúng ta được? Nói là không để lại sẹo nhưng lại đi dùng thứ đồ kém chất lượng để lừa ta. Tất cả đều do con vô dụng, con mà có ích một chút thì nương có chịu khổ như này không hả? Nam Phiêu Như nghe xong liền bảo, vâng vâng, Như nhi vô dụng, nương bớt lời lại đi, lại ảnh hưởng vết thương ra bây giờ. Trước đây Nam Phiêu Như thường xuyên bị nguyên chủ bắt nạt, dù buồn bã nhưng cô ta không hề ôm hận, chỉ sống cuộc sống của riêng mình. Mình còn tưởng cô ta ở trong bùn nhưng không bị vấy bẩn, vẫn có khí chất riêng. Bây giờ xem ra rất có thể là do Tứ Di Nương có ý muốn nuôi dưỡng cô ta như vậy. Nhưng thấy Tứ Di Nương thật sự đang bảo vệ cô ta, thật ra bà ta vẫn luôn bảo vệ rất kỹ. Chuyện này đúng là khiến người khác phải nể phục. Thấy vẻ mặt tươi cười của cô, Thủy Bảo vô cùng khó hiểu. Cô tiếp tục suy ngẫm, nếu đã như vậy, thế thì cuộc hôn nhân với Thuận Nam Vương phủ lần này, Tứ Di Nương muốn ra mặt thay cho Nam Phiêu Như, nói không chừng bà ta thật sự không muốn Nam Phiêu Như gả vào Thuận Nam Vương phủ. Một người thì không muốn gả con đi, một người thì diễn kịch đến cả 17, 18 năm để từ bỏ hôn nhân, tính kế để không phải gả con gái đi. Chẳng lẽ Thuận Nam Vương phủ là ao rồng, hang cọp sao? Lấy nhau có mắc bệnh truyền nhiễm gì không? Hay là đang bị một lời nguyền nào đó sao? Mới một thời gian ngắn thôi mà xung quanh mình lại xuất hiện lắm nghi ngờ bủa vây thế này. Với một kẻ lười biếng mà nói, đây đúng là ý trời khó lay chuyển. Thủy Bảo thấy vẻ mặt thay đổi liên tục của Nam Cẩm thì đầu đầy dấu nghi hoặc. Một tiếng rầm lớn vang lên khiến cho cả Tứ Di Nương và Nam Phiêu Như đều giật mình. Nam Cẩm giả vờ hốt hoảng chạy vào hỏi, Tứ Di Nương bà vẫn ổn chứ? Cô lập tức chạy đến ôm lấy cánh tay của bà ta khóc lóc, ôi trời đất ơi nhiều máu quá, đau lắm phải không? Tứ Di Nương thấy thế vô cùng khó hiểu che đi vết thương hỏi, ngươi đến làm gì? Đến để cười nhạo ta sao? Trong lòng bà ta nghĩ thầm, diễn xuất quá lố, không theo lớp lang biểu cảm gì cả.
Thứ đạo đức giả tởm chết đi được. Nam Cẩm lập tức lau nước mắt lắc đầu, làm sao có thể, Tứ Di Nương sao lại nỡ như vậy với ta. Nam Phiêu Nhứ lên tiếng gọi cô, đại tỷ. Nam Cẩm lập tức tức giận hỏi, cô gọi ai là đại tỷ đấy hả? Nam Phiêu Nhứ nghe thấy thế lập tức run rẩy, đau lòng chuẩn bị khóc lóc. Nam Cẩm nhìn cô ấy đánh giá, quả nhiên. Tứ Di Nương thở dài rồi quay sang bằng con gái, nuôi con được cái tích sự gì hả? Người ta định đánh chết con mà con cũng không dám ra tay. Nam Phiêu Nhứ yếu đuối gọi, nương. Nam Cẩm thở dài, Tứ Di Nương dù gì chúng ta cũng là người một nhà, ta sẽ nói thật lòng với bà, từ khi ta từ Tùng Giang trở về, ngoài bọn cướp mà bà cứ đến còn có sát thủ mặc đồ đen muốn lấy mạng ta nữa, nếu không phải thế tử xả thân cứu mạng thì ta đã không còn cái mạng để về rồi. Giờ thì Phiêu Nhứ muội muội đã thật sự trở thành người nhà Thuận Nam Vương phủ rồi. Tứ Di Nương giả khờ hỏi, gì cơ, gặp phải bọn cướp, sát thủ? Nam Cẩm thầm nghĩ, dù chỉ trong tích tắc cũng có thể nhìn ra được, Tứ Di Nương thật sự có quen biết tên sát thủ đó, chỉ là không nghĩ đến bọn chúng thật sự dám ra tay. Kết cục động thủ là ta sẽ chết, còn Nam Phiêu Nhứ thì được gả đi. Nam Phiêu Nhứ mới là con đường cùng của Tứ Di Nương, hơn nữa sát thủ còn có thể đổ lỗi bọn cướp, cũng chính là đổ lỗi cho Tứ Di Nương. Xem ra nội bộ kẻ địch hình như cũng không đoàn kết lắm. Nam Cẩm tiếp tục nói, nên là lần này thật sự ta với bà cùng một phe, chỉ mong sao quan phủ nhanh chóng bắt được đám người đó, thay bà cũng thay ta báo thù rửa hận. Nam Phiêu Nhứ liền hỏi, Cẩm tỷ tỷ nói xem tên trộm sẽ quay lại nữa không? Muội rất lo cho nương. Nam Cẩm hừ lạnh, đúng là hộ vệ nhà chúng ta quá rảnh rang mà, yên tâm đi, khá chắc là không dám quay lại đâu, nhưng ta lại có chuyện khó giải quyết cần muội muội giúp ta. Nam Phiêu Nhứ nghe xong giật mình hỏi, chuyện gì cơ? Nam Cẩm đáp, muội muội biết mà, Vương phi cho ta 3 tháng cùng chung sống với 2 vị công tử. Thật ra là ta vẫn thích đại công tử hơn một chút, hôm nay gặp mặt, quả đúng là hào hoa phong nhã, diện mạo vô song. Ta không đọc sách ngâm thơ, không hiểu văn mặc, sợ là anh ta không thích ta, muội muội dạy ta đi, cùng ăn cùng ở với ta có được không? Nam Phiêu Nhứ nghe xong kinh ngạc hỏi, hả? Còn Tứ Di Nương thì như sét đánh giữa trời quang. Bà ta vội vàng ngăn lại, không được, không cho đi. Nam Cẩm lập tức nở nụ cười, Tứ Di Nương, ta sẽ không ức hiếp Phiêu Nhứ muội muội đâu. Hơn nữa đi cùng với ta cũng có thể thường xuyên gặp được 2 vị công tử, ta chọn một người. Biết đâu muội muội vẫn còn cơ hội thì sao? Nam Phiêu Nhứ nghe xong ngượng ngùng đáp, được. Cô ấy thầm nghĩ, thế tử không mong gả cho ngài ấy nhưng có thể gặp mặt nhiều lần, ta cũng đủ mãn nguyện rồi. Còn Tứ Di Nương lại nhìn về Nam Phiêu Nhứ lo lắng, con bé này, đây là lần đầu theo ý mình. Nam Cẩm vui vẻ, vậy thì tốt quá. Cô nghĩ thầm, Tứ Di Nương ở lại Nam phủ chắc chắn là có mục đích riêng, điểm yếu duy nhất có thể chính là Nam Phiêu Nhứ. Chỉ cần ta ôm lấy Nam Phiêu Nhứ không để lại dấu vết, ta sẽ không sợ Tứ Di Nương. Còn Tứ Di Nương lại nhìn về Nam Cẩm thầm lo lắng. Nha đầu Nam Cẩm tính tình nóng này, nhưng thật sự là chưa từng làm tổn thương Phiêu Nhứ, chỉ mong cô ta không đeo mặt nạ, không biết hiểm họa đến đâu. 3 ngày sau trên bàn ăn, Nam Cẩm nhìn về phía Nam Phiêu Nhứ nghĩ, qua mấy ngày sống chung mình có thể khẳng định rằng bà vợ lẽ thích thư pháp, hội họa, cũng có chút hiểu biết về nấu nướng, cô ta đúng là yếu đuối, cũng không có ý đồ xấu. Nam Cẩm liền hỏi, hôm nay muội ra ngoài với ta đi. Nam Phiêu Nhứ kinh ngạc hỏi, đi đâu? Nam Cẩm liền đáp, ngắm cảnh, hồ mỹ nhân của ta. Nam Phiêu Nhứ vui vẻ đáp ứng, được. Lúc này Thủy Bảo chạy vào nói, tiểu thư, cuộc hẹn của tháng này đã có rồi. Nam Cẩm nghe xong giật mình khựng lại, hả, cái quái gì vậy? Sắp xếp lịch hẹn. Thủy Bảo lập tức mang đến một loạt thư đưa đến bàn cho cô kinh ngạc nghĩ, dù gì cũng không được hẹn trước giờ ăn sáng chứ. Kiếp trước mình còn chưa đi xem mắt, cũng không có bạn trai, nhưng cũng đã trải qua một thời gian yêu đương ngọt ngào, nhưng một cuộc hẹn hò mãnh liệt như vậy, hay hẹn hò chéo với 2 người đàn ông cùng một lúc, cảm giác cứ như tự đào một cái hố cho mình vậy. Cô tức giận đến mức buông cả đũa. Thủy Bảo nháy mắt liên tục hỏi cô, tiểu thư, người kích động đến nỗi đũa cũng cầm không được sao? Nam Cẩm thấy vẻ mặt hân hoan của Thủy Bảo trong lòng ghim thù, mai mốt mình sẽ tìm ra lỗi rồi trừ lương cô ta. Nam Phiêu Nhứ nhìn qua những bức thư một hồi rồi bảo, Cẩm tỷ tỷ, hôm nay là thế tử. Bàn tay của Nam Phiêu Nhứ đang đặt trên bức thư của Mạnh Thiên Xu, cô liền đau đầu hỏi, tại sao lại là anh ta? Ai quyết đấy? Không phải là ta lật 2 tấm thẻ của anh ta đấy chứ? Thủy Bảo nghe xong liền hỏi, lật thẻ là sao? Sau đó Tam thúc đến Vương phủ biệt viện quay lại, gần như là thời gian đó nếu như không có chuyện gì gấp có thể thay đổi. Nam Cẩm lập tức đập bàn nói, đổi. Cô nghĩ thầm, ai thèm hẹn hò với tên bệnh hoạn kia. Sau đó Thủy Bảo lại mang theo một cái khay đựng 2 tấm thẻ bài tiến đến bảo, tiểu thư, lật thẻ rồi. Thời cổ đại tên của các phi tần được khắc trên một tấm thẻ và dâng lên hoàng đế. Theo cách này hoàng đế sẽ chọn ra phi tần nào được sủng ái vào hôm ấy. Bên trong sảnh phủ, Nam Cẩm đang ngồi trên ghế vui vẻ nói, dâng lên đi, tiểu công kê chọn ai là chính là người đó luôn, dù gì thì cũng đừng là cái tên yếu đuối bệnh tật kia. Cô vừa cầm một tấm thẻ lên, tâm trạng vui vẻ vừa rồi lập tức thay đổi thành bộ dạng nhăn nhó cau có, bởi trên tấm thẻ ấy chính là tên của Mạnh Thiên Xu. Cô lại đặt tấm thẻ xuống, chỉ sang tấm thẻ bên cạnh bảo, lấy nó đi. Thủy Bảo nghe xong vui vẻ lật tấm thẻ lên bảo, tiểu thư, là thế tử.
em đã sắp xếp thay cho người rồi. Cô nghe xong giật mình tỏa ra sát khí, hóa ra tất cả đều là tên của Mạnh Thiên Xu. Dám giỡn mặt mình có thể tống luôn con nhỏ này vào lãnh cung không? Thủy Bảo nói, tiểu thư, thật ra thế tử đã đợi sẵn ở sảnh trà rồi. Thủy Bảo nhớ lại lúc trước ở sảnh trà Mạnh Thiên Xu đã hỏi cô, Nam đại tiểu thư, muốn lật thẻ, anh lập tức lấy ra 2 tấm thẻ, đưa cho Thủy Bảo rồi nở một nụ cười độc ác, đem đưa cho tiểu thư các người lật đi. Nam Cẩm nghe xong đập bàn, anh ta muốn làm gì? Thủy Bảo trả lời, thế tử nói, ngài ấy có ý chí mạnh mẽ, trong khi Tôn Sách công tử lại mềm yếu, có gì uất ức thì cứ để ngài ấy chịu đựng là được. Cô nghe xong tức giận vô cùng, uất ức chịu đựng, ý chí mạnh mẽ, cô liền nói, được thôi, Thủy Bảo, em ra ngoài nói với Tam thúc, đem cho thế tử một ấm trà ngon, rồi để anh ta từ từ đợi. Sau một thời gian, Nam Cẩm thay xong bộ đồ bước ra ngoài, Thủy Bảo đi sau. Cô nghĩ dù là hẹn hò thì cũng không thể mặc màu đỏ, còn nói cái gì mà chiến bào màu đỏ là hỷ phục. Tam thúc nhìn thấy Nam Cẩm thì giật mình gọi, đại tiểu thư, lão gia mà thấy nhất định sẽ thấy đẹp mà rơi nước mắt mất, người giống phu nhân quá cố quá rồi. Ở trong phòng, Mạnh Thiên Xu đang tức giận đặt tách trà xuống, bởi phải đợi chờ quá lâu. Đúng lúc này cánh cửa mở ra, Nam Cẩm bước vào. Mạnh Thiên Xu giật mình quay đầu lại, cô đi đến hành lễ hỏi, thế tử yêu dấu, sớm đến thế đã đến rồi à, có biết không lịch sự nói một lời với ngươi, còn không biết vẫn còn tưởng ngươi không nỡ rút ta ra đấy. Mạnh Thiên Xu đứng dậy bảo, lời này là thật, chi bằng Nam đại tiểu thư không xót thương mà sắp xếp cho ta một bữa ăn trưa vào ngày mai, cho ta một chút mặt mũi. Cô nghe xong lập tức câm nín, nghĩ không ổn, tiểu thúc đổi đường rồi, xài luôn độc chiêu vô liêm sỉ luôn rồi. Cô liền bảo, ngày mai có gặp thế tử hay không thì phải xem tâm tình ta thế nào đã. Mạnh Thiên Xu lập tức rực rỡ đáp, được. Ở bên ngoài, mọi người thấy thế thì cảm động nói, trẻ tuổi đúng là tuyệt, ngọt ngào quá. Còn Nam Cẩm câu có xoay đầu bảo, đi thôi. Mạnh Thiên Xu nhìn theo bóng lưng cô rời đi, trên bóng lưng ấy là chồng lên một bóng lưng khác mà thấy ngẩn ngơ. Sau đó anh thở dài một hơi rồi bước theo cô, hai người cùng nhau lên xe ngựa đi ra ngoài, đi đến hồ Mỹ Nhân. Bên trong hồ đang có rất nhiều thợ xây, khung cảnh vô cùng náo nhiệt, các thợ xây đang chăm chỉ làm việc thì có người hô lên, Nam đại tiểu thư đến, khiến họ đều khựng lại. Ngồi ở trong xe Nam Phiêu Như nghĩ thầm, từ lúc Cẩm tỷ tỷ mua lại Cổ Lĩnh thôn mới phát triển lớn mạnh hơn. Từ trước đến nay, ngôi làng nhỏ vốn không có người sống, bị bỏ hoang, mà giờ đã phát triển mạnh mẽ và có rất nhiều thứ bỏ đi đang chờ được hồi sinh. Những người đàn ông làm nông bị mất mùa, muốn kiếm tiền nhanh chóng sẽ đến đây làm việc. Bây giờ mọi người đều gọi Cổ Lĩnh thôn là Nam Cổ Lĩnh. Trước đây mình chưa bao giờ nhận ra rằng Nam tỷ tỷ là một người phụ nữ có tầm nhìn kinh doanh và lòng can đảm như vậy, thật sự là quá lợi hại. Ở bên ngoài, các công nhân xây dựng đều hô hào, Nam đại tiểu thư, ra đây cho chúng tôi xem nào. Phải đấy. Chiếc xe ngựa dừng lại, Nam Cẩm mặc hỷ phục bước xuống nhẹ nhàng mỉm cười. Nam Phiêu Như bước ra ngoài tức giận nghĩ, đám người này thật là xưa, cái nhìn phù phiếm thật khó chịu, Nam tỷ tỷ sao có thể bình tĩnh được. Nam Cẩm quay đầu lại nói với Nam Phiêu Như, có rất nhiều người đang theo dõi, cứ nghĩ mình sẽ tỏa sáng theo cách riêng của mình, bọn hắn có nhìn ta bằng ánh mắt gì ta cũng chẳng quan tâm. Có người quý ngươi, đương nhiên cũng có kẻ ghét ngươi. Đám nam nhân kia đi đến hỏi, Nam đại tiểu thư, dưới xương đòn của cô có phải có một nốt ruồi không? Câu hỏi này khiến cho cả Nam Cẩm và Nam Phiêu Như đều giật mình. Đám người kia tiếp tục cười nhạo, nghe nói ra lưng cô chân láng mềm mịn, sờ vào cảm giác rất mướt. Khi nào để cho các anh đây sờ mấy cái thử xem nhé. Nam Cẩm nghe xong liền khựng lại nhăn nhó, sao hắn biết dưới xương đòn của mình có một nốt ruồi? Bọn chúng bắt đầu cười nhạo đầy đê tiện. Đám nam nhân kia đang cười nhạo đê tiện, lúc này Mạnh Thiên Xu bước đến, anh ra hiệu cho người đứng bên cạnh mình, ngươi đi xử lý đi. Người của anh gật đầu rồi chạy sang túm cổ một tên hỏi, ngươi sống dai quá, không biết kiên nhẫn nữa à? Đám người kia vẫn liên tục cười lớn. Thuộc hạ của Mạnh Thiên Xu thấy thế nghiến răng, dù danh tiếng của Nam gia đại tiểu thư có thể đến đâu thì vẫn là thiếu nãi nãi của Thuận Nam Vương phủ. Tên kia cười lớn, Nam đại tiểu thư, ta nói có đúng không? Thân thể của ngươi đều đã bị người khác nhìn thấy, có người lấy ngươi ra chơi đùa cả ngày, không chỉ mỗi mình ta nghe thấy. Ngươi hỏi các huynh đệ ở đây xem, bọn họ đều biết cả. Nam Cẩm xoay người nói, thế tử, hãy để người của người ra tay nhanh lên, bị chó cắn, không lẽ không muốn cắn lại, một đao giết có bớt đau không? Thuộc hạ của Mạnh Thiên Xu nghe xong, lập tức tung nắm đấm thẳng vào mặt của kẻ kia, khiến cho hắn ta phải lui về phía sau. Hắn ta mắng, đồ khốn, thiếu gia của ngươi muốn nhặt lại đôi giày cũ mà người khác không muốn, mà ngươi vẫn còn đắc ý như thế. Mạnh Thiên Xu vừa nghe thấy thế thì táp sờ mặt mũi, anh phóng một chiếc lá rụng trên tay thẳng vào miệng của tên kia vẫn đang điên cuồng mắng người, đắc ý cái quái gì. Nhưng chiếc lá kia đã khiến cho hắn không thể nói được nữa, đau đớn mà gục ngã xuống, khiến cho những anh em của hắn đều giật mình kinh ngạc. Tên kia ngã khuỵu xuống, ho ra búng máu, cả người đầy đau đớn. Mạnh Thiên Xu ra hiệu, Tác Phong lập tức đuổi theo. Ở trong phòng, Nam Phiêu Như lên tiếng, Cẩm tỷ tỷ, hầu hết chúng đều là một lũ thô lỗ và xấu tính nên tỷ đừng để bụng. Nam Cẩm nghe xong gật đầu đáp, cô nhìn chén trà trong tay mình nghĩ, theo trí nhớ của nguyên chủ,
cô ấy chưa từng tiếp xúc da thịt kể ra với bất kỳ ai, ngay cả với Bùi Khắc Sương cũng chưa từng, giao định sẽ chung thân, rốt cuộc kẻ nào đã nói gì về nốt ruồi dưới xương đòn của mình. Mạnh Thiên Xu liếc nhìn về phía Nam Cẩm rồi lại hỏi, nhị tiểu thư không thích đích tự của Đào Âm Chi sao? Tình cờ ta có mang theo một bộ và muốn mời nhị tiểu thư kiểm tra thử xem. Anh ra hiệu. Bắt cân, người bên ngoài đã phân kiểu ra, tôi sẽ đưa nhị tiểu thư đi ngay bây giờ. Nam Phiêu Như nghe xong đứng dậy nghĩ, có vẻ như thế tử muốn đuổi tôi đi, để ngài có thể nói chuyện một mình với tỷ tỷ. Dù gì, chuyện hôn nhân đại sự môn đệ Thuận Nam Vương phủ ra sao lại không để ý. Cô ấy hành lễ rồi đi ra ngoài. Tác Phong nhanh chóng đóng cửa phòng. Vào bên trong phòng, Nam Cẩm mỉm cười hỏi, thế tử muốn hủy bỏ hôn ước. Chuyện xảy ra hôm nay chắc là một tin vui với người nhỉ? Mạnh Thiên Xu trả lời, trong lòng ngươi ta ích kỷ vậy sao? Đừng sợ, ta sẽ giúp ngươi. Cô nghe xong liền khựng lại, quay đầu đáp, ta không có. Mạnh Thiên Xu nói, ta biết. Lúc này thuộc hạ của anh trở lại thông báo, thế tử, kiểm tra rõ ràng rồi. Anh liền bảo, nói đi. Người kia liền trả lời, thủ phạm tung tin đồn là một người đàn ông tên là Bùi Khắc Sương, trước đây đã có chút danh tiếng, bây giờ thì rất nghèo túng, cha đã qua đời, đến tiền chuyển quan tài về quê cũng không có, lén đến đây lao động kiếm sống, có vẻ như hắn có mối liên hệ nào đó với Nam đại tiểu thư, thế là uống xỉn vào thì thích ăn nói tào lao. Nam Cẩm nghe xong thì liền thở dài nghĩ, Bùi Khắc Sương, hắn chưa bao giờ nhìn thấy cơ thể của mình, đoán chắc là Phương Nhu nói với hắn. Phương Nhu từng là tiện nữ bên cạnh của nguyên chủ, nên việc nhìn thấy cô ấy đang tắm cũng không có gì đáng ngạc nhiên, thật là hèn hạ khi làm tổn hại danh tiếng của nữ tử chỉ bằng cách sử dụng thứ như thế này. Mạnh Thiên Xu quay sang hỏi cô, ngươi định thế nào? Anh nghĩ thầm, giết người là việc đơn giản nhất có thể làm, không để lộ, quan phủ cũng không có cách nào tra hỏi. Chỉ là nếu Bùi Khắc Sương chết vì miệng đời, kẻ khác đồn đại thì danh tiếng của Nam Cẩm sẽ bị hủy hoại, những gì ban đầu là vô nghĩa, cuối cùng sẽ trở thành sự thật. Cô liền hỏi, giờ hắn chẳng còn gì, thứ duy nhất còn sót lại, ta e là do lúc đầu ta đã mù quáng và đối xử tốt với hắn, nên không có gì nhiều để nói phải không? Hắn vẫn đang sống trong mơ, còn ta thì đã tỉnh từ lâu rồi. Cô thở dài nghĩ, mặc dù mình khá thích thiết kế nhân vật của nữ thần, nhưng để duy trì nó, mình khó mà tránh khỏi cảm giác mệt mỏi, chi bằng nhân cơ hội này giải quyết một thể. Cô lập tức hào hứng hỏi, thế tử, ngươi sẽ giúp ta chứ? Cô dùng đôi mắt long lanh lấp lánh nhìn anh thấy thế thì trầm mặc bắt đầu tưởng tượng, thực ra, ta vừa mới suy nghĩ nghiêm túc về các biện pháp đối phó, nhưng nó thực sự không cần thiết. Cô nàng Nam Cẩm à, không, tiểu hồ ly này nào có cần người khác phải thương hại lo lắng cho cô ta chứ. Trong một căn phòng, đám người lao động hỏi, chỉ một trận đòn xong là thả ngươi ra, thế thôi à? Nam gia còn cho ngươi tiền, có phải là phí bịt miệng không? Trời ạ, lão ca, ngươi thật sự đã ngủ với Nam gia đại tiểu thư sao? Mỹ nữ đẹp như tiên trên trời, ta vốn đã tin vào những lời vô nghĩa của ngươi, nhưng ta không ngờ lại như vậy. Bùi Khắc Sương lúc này đắc ý nghĩ, Nam Cẩm hủy hoại ta, bây giờ chỉ vì một thỏi bạc mà muốn ta ngậm miệng, đúng là không coi ai ra gì. Hắn ta hỏi, các ngươi muốn nghe mùi vị của Nam Cẩm không? Lập tức có một kẻ cười lớn nói, đương nhiên là muốn, đêm đó nằm mơ, chúng ta cũng muốn được ôm mỹ nữ vào lòng. Bùi Khắc Sương mỉm cười, được thì ta nói cho các ngươi nghe. Hắn ta đắc ý nghĩ, làm cho danh tiếng của Nam Cẩm hoàn toàn bị vấy bẩn. Lúc này, ở trong phòng, Nam Cẩm kể chuyện, 30 năm trước, thôn bên cạnh có một cô gái tên là A Diêm, do diện mạo xấu xí, từ 14 tuổi nàng ta đã bắt đầu yêu đương, mãi đến năm 20 tuổi, vẫn không ai chịu gả cho làm vợ. Khi cô ta nản lòng, có một học giả rất tốt với cô và ngỏ ý muốn cưới cô. A Diêm rất vui mừng, bán nhà bán ruộng của nhà, còn bán luôn con trâu già đã gắn bó với mình hơn chục năm, mang theo tất cả đồ đạc của mình. Cô đi cùng học giả đến Bắc Kinh để thi, nhưng ngay khi đến làng Cổ Lĩnh, cô đã bị học giả giết chết vì để kiếm tiền. A Diêm chết trong hận thù, oán hận vẫn dai dẳng. Diêm Vương không thu nhận, cô ta cứ phiêu bạt như vậy suốt 30 năm và trở thành một nữ quỷ, chiếm hữu những cô gái có dung mạo đẹp. Tính tình của cô gái bị chiếm hữu thay đổi chóng mặt, yêu thích nam nhân, đặc biệt là những thư sinh ốm yếu trói gà khâu chặt, đợi khi thành thân, câu dẫn đàn ông, rồi hút trọn tinh khí của hắn, dùng mạng của một người đàn ông để khơi dậy sự oán hận của chính mình, sau đó lại đi tìm một người tiếp theo. Câu chuyện quỷ này như thế nào? Tìm người đi loan tin, cứ làm như thế để người ở thành Thanh Châu cho rằng ta bị A Duyên chiếm hữu. Trước đây là một kẻ cuồng si nên đã đến tìm Bùi Khắc Sương, việc Bùi Khắc Sương còn sống cũng đủ chứng tỏ ta và hắn nhất định không có ấn định sẽ bên nhau suốt đời. Mạnh Thiên Xu nghe xong thì kinh ngạc trầm mặc. Nam Cẩm lập tức lại gần làm ra gương mặt đáng sợ nói, sau đó ngươi lại tìm cho ta một thầy pháp đuổi quỷ, rồi đuổi Tiêu Diêm đi, và từ đó ta có thể phục hồi danh tiếng của Nam Cẩm. Vài ngày sau, Mạnh Thiên Xu ở bên trong thư phòng của mình, vừa vẽ vừa nghĩ, rốt cuộc cô ta là muốn báo thù Bùi Khắc Sương hay báo thù Mạnh Thiên Xu ta? Nếu ta không giúp cô ta, để tin đồn bậy bạ chuyển ra, vậy thì hay rồi, trong đêm tân hôn mà nếu không có ai chết đột ngột, ngày hôm sau có phải sẽ chuyển ra ngoài tin, thế tử Thuận Nam Vương phủ không được ngó ngàng đến. Không đúng, ai nói là phải từ cô ta? Anh lập tức khựng lại. Lúc này, Tác Phong chạy vào bên trong gọi, thiếu gia. Anh lập tức liếc sang, Tác Phong ngượng ngùng bảo,
Sao lại tức giận nữa? Mấy ngày không thấy Nam tiểu thư, tâm trạng thiếu gia cứ hầm hầm như vậy. Mạnh Thiên Xu đặt sách lên bảng. Có gì muốn nói thì nói đi. Tác Phong liền nói, thiếu gia, tôi đã mời đại sư Trừ Tà đến rồi, cũng đã thông báo với Thủy Bảo, buổi tối sẽ làm phép ở Nam Cổ Lĩnh. Tin đồn đến từ đâu thì hãy ra tay giải quyết đi. Mạnh Thiên Xu nghe xong gật đầu đáp ứng. Biết rồi. Tác Phong tiếp tục hỏi, thiếu gia, ngươi sẽ đi sao? Anh nhíu mày lại. Chuyện gì nữa? Tác Phong cười lớn, ồ, theo kế hoạch ban đầu, hôm nay đại thiếu gia sẽ đi cùng Nam đại tiểu thư. Chỉ cần có cô ấy ở bên thì người yên tâm, không đi cũng phải đi. Trời lạnh cơ thể phải chú ý cẩn thận. Mạnh Thiên Xu đặt bút xuống, chắc nịch đáp, ta không lo cho Nam Cẩm. Bớt để cô ta thấy đại ca ta. Tác Phong liền bảo, thiếu gia, tôi có câu nói không biết có nên nói không? Mạnh Thiên Xu đứng dậy nói, ngươi thấy không nên thì đừng nói. Tác Phong tiếp tục hỏi, thiếu gia, ngươi không biết tôi muốn nói gì sao? Mạnh Thiên Xu xoay người hỏi, ngươi có đi không đây? Tác Phong liền đáp, vâng. Cậu lại liếc nhìn sang tờ giấy đặt trên bàn, nhấc những quyển sách lên, nhìn được hình vẽ bên trong rồi chạy ra hỏi, thiếu gia, ngươi vẽ hồ ly làm gì vậy? Mạnh Thiên Xu nghe xong trầm mặc không đáp. Tác Phong lại tiếp tục truy hỏi, thiếu gia, ngươi vẽ hồ ly, sao lại ăn bí ngô? Không phải hồ ly ăn thịt đàn ông thôi sao? Mạnh Thiên Xu vẫn không đáp gì. Tác Phong tiếp tục lấn tới, thiếu gia. Mạnh Thiên Xu nghe xong thì tức giận vươn tay đấm một phát vào đầu của Tác Phong, khiến Tác Phong kêu lên một tiếng, mà ở trong thư phòng đã lộ ra bức vẽ hình một con hồ ly ôm lấy quả bí ngô. Đêm hôm đấy, hai thầy cúng được mời đến để làm phép, mọi người xung quanh đều bàn tán ồn ào. Nam Cẩm ngồi bên trong phòng hỏi, Bùi Khắc Xương đến rồi? Thủy Bảo trả lời, hòa mình vào đám đông, dường như anh ta tin đến 7 phần, 8 phần, sợ đến mất mạng, người ngựa đã gầy gò teo tóp cả. Tiểu thư rót thuốc, thế tử chuẩn bị cho vào đi. Thủy Bảo lấy ra một lọ thuốc đưa cho Nam Cẩm. Nam Cẩm vạch mắt ra, ta cũng không biết anh ta lấy thứ kỳ lạ này ở đâu, mà nó thực sự có thể thay đổi màu mắt. Lúc này, ở bên ngoài, có người hành lễ nói, Nam đại tiểu thư, thiên sư đã chuẩn bị xong rồi. Nam Cẩm thở ra một hơi rồi bắt đầu diễn. Cô hô lên, ai cho ngươi cái gan hùn đó? Ta không bị bệnh, các ngươi tự ý giam ta ở đây, đợi cha ta về các ngươi chết là cái chắc. Ta không muốn. Đuổi hắn cút đi. Cô liền hất văng bát đũa ở bên trong phòng. Ở phía ngoài Kinh Hòa hành lễ nói, đại tiểu thư, xin người bớt giận, nếu có lão già ở đây, chắc chắn cũng sẽ đồng ý. Bệnh của người mấy ngày không thấy tốt hơn, đại phu cũng không tìm ra nguyên nhân, thế thì để thiên sư làm phép cho người đi. Ở trong phòng Nam Cẩm tức giận quát lên, Kinh Hòa, ngươi to gan. Kinh Hòa vội quỳ rạp xuống nói, nếu thật sự có ác linh thì cũng có thể giúp tiểu thư thoát khỏi việc khổ. Đại tiểu thư. Nam Cẩm ở trong phòng nghe thấy thế thì giơ ngón like lên khen ngợi, diễn xuất quá đỉnh, ngươi đúng là lợi hại. Thiên sư bắt đầu đốt giấy vàng cùng với đốt hương lên, miệng bắt đầu lẩm bẩm đọc chú. Nam Cẩm liếc nhìn bên ngoài ra nghĩ thầm, già con thật hơn cả mình. Sau một hồi, thiên sư cầm kiếm chỉ về trong phòng, cút. Lập tức có người hất máu gà lên trên cánh cửa. Không gian lúc này đều vô cùng yên tĩnh. Thủy Bảo lên tiếng, thiên sư, ta nhớ ban đầu A Diêm và một con trâu già nương tựa vào nhau, vì tên thư sinh mà bà nói đó, máu gà này không xài được rồi, chúng ta dùng máu trâu được không? Thiên sư nghe xong liền nói, mau đi lôi một con trâu đến đây. Kinh Hoàng nghe xong lập tức đáp, giờ tôi đi tìm ngay. Ở trong phòng, Nam Cẩm bò giặt ra, hô lên, đừng mà. Cô gắng gượng ngồi dậy, đôi mắt đổi thành một màu cam đậm, khiến mọi người sợ hãi ồn ào bàn tán. Trời ơi, xem bộ dạng của Nam đại tiểu thư kia, đúng là có vấn đề thật, ta cứ nghĩ là lời đồn, sợ thật đấy. Thiên sư lập tức rút kiếm ra, người đâu, mau giữ cô ấy lại. Nam Cẩm đứng dậy ôm đầu mình hét lên, hãy cút khỏi cơ thể ta. Ngươi đã làm ta quá khổ rồi, ngươi hại ta thân bại danh liệt, rõ ràng ta không phải là một nữ tử dễ dãi, ngươi cút đi, cút đi. Những người xung quanh bàn tán, hóa ra tiếng lẳng lơ trước giờ của Nam đại tiểu thư là bị yêu quái chiếm giữ thân thể, là do yêu quái giở trò, cố ý hại người tốt. Nam Cẩm lẩm bẩm, ta không thể hiểu nổi, Cẩm Nhi, sống thế này không tốt sao? Chẳng lẽ ngươi vẫn còn một lòng si mê, vì hắn ta mà đánh đổi danh tiết, đối xử bằng cả trái tim mới được sao? Lúc ta còn sống, làm gì có chuyện tốt lành như vậy? Hơn nữa, ta còn chưa cắn cậu nhỏ của gã nào, sao mà dễ dàng bỏ cuộc thế được? Những người xung quanh nghe xong liền khựng lại hỏi, đây là do A Diêm nói đúng không? Bùi Khắc Xương nghe xong cũng sợ hãi giật mình. Nam Cẩm nở nụ cười lạnh lùng hỏi, Bùi lang, người vốn đã thoát khỏi kiếp nạn, sao lại đi chọc tức ta nữa? Nếu người đã nói cam kết trọn đời bên ta, thế thì ta cũng sẽ tặng ngươi một món quà hậu hĩnh. Bùi Khắc Xương nghe xong lập tức xoay người chạy đi, nhưng hắn ta chưa chạy được bao xa thì cơ thể bỗng dừng lại rồi bay lên. Nam Cẩm nở nụ cười điên cuồng nói, sớm nhập luân hồi đi. Bùi Khắc Xương bị kéo lên cao thì quấn quéo túm lấy cổ áo mình hét lên, không, cứu mạng. Sau đó hắn ta hét lên một tiếng đau đớn. Nam Cẩm nhìn chằm chằm hắn nghĩ, thế tử đã ra lệnh cho người giăng bẫy trong rừng tre, trói Bùi Khắc Xương bằng những sợi tơ khó phát hiện trong bóng tối. Đầu kia của sợi tơ được treo vào những cây tre xung quanh. Lúc này trong mắt người thường đó là một cảnh kinh hoàng về một hồn ma đang đòi mạng. Nam Cẩm liên tưởng cảnh Mạnh Thiên Xu sai người dựng đồ trong rừng,
cho đến lúc cô dọa Bùi Khắc Sương, khiến hắn chạy vào trong rừng sợ hãi rồi bị treo lên. Lúc này Bùi Khắc Sương vẫn đang hét lên thảm thiết, ta không có, ta chưa từng động vào cô, chưa từng, đều là Phương Nhu nói. Nam Cẩm nghe xong nghĩ cuối cùng cũng khai ra rồi, cô lập tức hạ tay xuống. Người ở trong rừng liền kéo lấy sợi dây khiến cho Bùi Khắc Sương gục xuống. Nam Cẩm thấy thế thì giật mình. Mọi người thấy Bùi Khắc Sương đã chết thì hét lên, giết người rồi. Nam Cẩm hốt hoảng nghĩ, chuyện gì vậy? Lúc này Mạnh Thiên Xu xuất hiện bên cạnh cô nói, ngươi tiếp tục đi, ta sẽ đuổi theo hắn. Dứt lời anh lập tức nhảy vào bên trong rừng. Nam Cẩm thấy thế thì há hốc mồm kinh ngạc, thân thủ này giống cái tên thế tử bệnh tật yếu đuối chỗ nào chứ? Việc anh phi nhanh như vậy khiến cho cả Thủy Bảo cùng với pháp sư cũng há hốc mồm, rồi Thủy Bảo lên tiếng, đại sư, mau tiếp tục. Đại sư nghe xong lập tức lấy lại tinh thần, tiếp tục múa kiếm, Đào yêu nghiệt, mau hiện nguyên hình. Nam Cẩm thấy thế thì khựng lại. Đại sư lại quay ra đằng sau nói với đồ đệ, nhanh, mau tung cát thủ cung, con yêu quái này không dám gây rối đâu. Đồ đệ lập tức chạy lên trên cầm theo bát cát đến. Nam Cẩm thấy thế nghĩ thầm, tuy mình thấy hất cát thủ cung không hề khoa học chút nào. Chu cung hay còn gọi là tắc kè hoa, được nuôi bằng chu sa từ khi sinh ra cho đến khi nặng 7 cân, sau khi có màu đỏ hoàn toàn nó được nghiền nát và chấm trên cánh tay trinh nữ, trở thành cát thủ cung tượng trưng cho sự trong trắng của người phụ nữ. Nhưng dù gì cũng nhập gia tùy tục, trọng sinh đến nơi này mình vẫn nên lấy nó ra thử xem sao. Thủy Bảo lập tức tiến lên kéo tay áo cho Nam Cẩm, đồ đệ kia bắt đầu vẽ lên tay của cô, một hình vẽ được vẽ lên khiến mọi người kinh ngạc bàn tán, vẽ được rồi. Nam đại tiểu thư vẫn còn trong trắng, tôi nói rồi mà, cái tên Bùi Khắc Sương đó chỉ ăn nói tào lao, Nam đại tiểu thư sao có thể một mình hết đời với hắn ta. Bùi Khắc Sương làm vấy bẩn sự trong trắng của một biệt nữ, chết cũng không rửa hết tội. Nam Cẩm thấy thế thì ôm đầu, được rồi, bắt đầu hạ màn thôi, cô diễn kịch, ngươi lại đi hất cát thủ cung, ngươi hất cát thủ cung. Cô ngã ra phía sau vô cùng thật. Thủy Bảo cũng khóc lóc chạy lên đỡ lấy cô mà hét lên, tiểu thư. Thủy Bảo nghĩ một câu chuyện đỉnh cao như này trong tối hôm nay sẽ lập tức được lan truyền khắp thành phố Thanh Châu. Cùng lúc đó ở trong rừng, Mạnh Thiên Xu đang đuổi theo tên mặc đồ đen. Tên này rõ ràng là không muốn ra tay, che giấu thủ đoạn và chiêu thức của mình. Anh lập tức tung chưởng đánh về phía của tên kia, hắn ta lập tức lấy ra kim châm cũng tấn công về phía anh, khiến cho anh giật mình lùi lại phía sau né tránh. Ba kim châm kia cắm thẳng vào cây trúc. Mạnh Thiên Xu vừa quay đầu lại thì hắn ta đã biến mất từ lúc nào. Mạnh Thiên Xu bám vào cây trúc, khốn kiếp. Lúc này ở phía sau anh có một tiếng vó ngựa chạy đến. Tác Phong phi ngựa để gọi, thiếu gia. Mạnh Thiên Xu tức giận đấm vào thân trúc nói, suýt chút nữa, nếu không có lớp ràng buộc đó thì mình đã bắt được hắn ta rồi. Tác Phong xuống dưới ngựa đưa thuốc cho Mạnh Thiên Xu nói, thiếu gia tuyệt đối đừng dùng nội lực nữa, nếu phu nhân biết thì sẽ lo lắng lắm. Mạnh Thiên Xu lập tức uống thuốc rồi nghĩ, trước giờ võ thuật khinh công của ta trên thiên hạ ít mà có đối thủ, bây giờ đến cả nội lực cũng không dùng được. Tác Phong cất thuốc lại rồi hỏi, thiếu gia, tên này rốt cuộc là ai? Bùi Khắc Sương có gì mà phải giết? Trên đời này người muốn hắn chết nhất không phải là Nam tiểu thư sao? Mạnh Thiên Xu nghe xong thì quay người nhìn về phía Kim Trâm nói, kẻ này không đơn giản, hắn vẫn luôn giấu thực lực của mình, ta buộc hắn phải bỏ lại 3 cây kim bạc này sau cuộc truy đuổi giáo giết. Tên mặc đồ đen này rõ ràng là sợ Nam Cẩm mềm lòng nên mới kiên quyết thay cô ta xử lý Bùi Khắc Sương rồi, lý do là gì thì cũng khó mà biết được. Chuyện gần đây hình như đều có liên quan đến Nam Cẩm. Sau đó anh rút kiếm trên tay Tác Phong ra nghĩ, chắc là khó tránh khỏi liên quan đến một bí mật nào đó. Dù nói thế nào đi nữa Nam Cẩm vô tội, không nên chịu bất kỳ tổn thương nào, ta phải làm rõ mọi chân tướng sự thật. Dứt lời anh lập tức chém kiếm liên tục về phía thân tre kia, những cây kim trên đó vẫn đứng im. Tác Phong thấy thế kinh ngạc lại gần hỏi, kinh hồng kiếm chém liên tục, không lẽ đây là Hàn Tuyết Trâm? Thiếu gia, không lẽ hắn là người của Nhiếp Chính Vương? Mạnh Thiên Xu nghe xong thu lại kiếm nghĩ, không ngờ Nam Cẩm phía sau lại nhúng tay vào sâu như vậy. Anh liền ra hiệu, Tác Phong, gọi Tần Thành tới đây cho ta. Tác Phong nghe xong lập tức hành lễ đáp vâng. Cậu nghĩ thầm, thiếu gia thật sự muốn huy động lực lượng bên đó. Thân phận khác của thiếu gia bình thường không bao giờ dễ dàng bị tiết lộ cho người khác, xem ra lần này thật sự là một chuyện lớn khó nhằn đây. Lúc này ở trong suối nước nóng Nam Cẩm đang ngâm mình vui sướng nghỉ, cuối cùng cũng qua ải, mệt quá. Lúc này Thủy Bảo tiến lên nói, tiểu thư, vừa rồi kinh hòa hỏi thăm về thế tử, đã mất dấu kẻ truy đuổi, thậm chí còn nôn ra máu vì tiểu thư mà, thế tử rất liều lĩnh. Nam Cẩm nghe xong thì thở dài nghĩ, không lẽ lại giống như lần trước, cái tên này đúng là yếu còn ra gió. Cô bước lên bờ nghĩ, lần trước việc giữ mạng là cực kỳ cần thiết, hôm nay sao lại phô trương đến thế. Thủy Bảo lập tức tiến lên lau người cho cô, choàng áo vào cho cô rồi nói, tiểu thư, cái tên Bùi Khắc Sương đáng chết, người đừng mềm lòng mà tự trách mình. Qua hôm nay người sẽ không còn dính líu gì với cái tai tiếng xấu xa kia nữa, người có thể yên tâm mà hẹn hò với 2 vị công tử rồi chọn một người tâm đầu ý hợp, vui vẻ gả cho người đó là hạnh phúc rồi. Nam Cẩm nghe xong xoay người hỏi, vậy Thủy Bảo này, em nói xem nên chọn ai mới được đây? Thủy Bảo nghe xong liền đáp, tiểu thư, người khỏi phải nói câu này, em đã muốn hỏi biết bao nhiêu lần rồi, đánh giá dựa trên đủ phương diện của 2 vị công tử, từ thân phận, dung mạo,
Thân thế đến nhân phẩm, thế tử 99 điểm, Sơn Sách công tử 90 điểm. Nam Cẩm nghe xong ngồi xuống ghế mỉm cười hỏi, thân thể yếu ớt chỉ trừ 1 điểm, còn lại mấy cái khác thì cho đủ điểm à? Còn một người thì do không phải là con ruột nên mới bị trừ 10 điểm phải không? Thủy Bảo, em đúng là không công bằng tí nào. Thủy Bảo nghe xong lập tức nói, trời ạ, tiểu thư, đương nhiên là thế tử thì cũng tốt. Sơn Sách công tử thì cũng không tồi, nhưng người ta không phải là con ruột của vương gia, tiểu thư mà gả vào, ngày tháng sau này có thế tử bên cạnh, chẳng phải là người sẽ không phải lo lắng gì hết sao? Nam Cẩm lúc này trầm mặc nhắm mắt lại không nói gì. Thủy Bảo lại lo lắng tiếp tục, hơn nữa lại còn có chị dâu ở chung nhà, dù gọi người là tẩu tử, nhưng nếu người ăn mặc quá trớn thì cũng phải có sự đồng ý của chị ta. Nam Cẩm nghe xong lập tức mở mắt ra, rất có đạo lý. Vậy thì để bọn họ cút hết đi, ta không cần ai hết. Cô lập tức ngồi dậy hào hứng nói, khiến cho Thủy Bảo giật mình há hốc miệng không thể tin được. Thủy Bảo đầu đầy dấu chấm hỏi lại, tiểu thư, ý là cho cả hai vị thiếu gia cút hết sao? Cả hai ngày ấy vẫn đang đợi ở ngoài. Nam Cẩm thở dài rồi nói, thôi bỏ đi. Sau đó cô mặc đồ đi về phía phòng khách. Mạnh Thiên Xu và Mạnh Sơn Sách lúc này đang đợi sẵn, thấy cô tới Mạnh Sơn Sách lập tức đứng dậy hành lễ hỏi, Nam tiểu thư, cô không sao chứ? Nam Cẩm mỉm cười đáp, đa tạ Sơn Sách công tử quan tâm, hiện mọi thứ ta đều ổn. Ngài đã dùng bữa tối chưa? Mạnh Thiên Xu lúc này uống chén trà liếc nhìn về hai người họ đang trò chuyện. Mạnh Sơn Sách nghe cô hỏi xong thì lắc đầu, cô lập tức đắc ý hỏi, vậy thì vừa hay là ăn chút gì đó trong lúc tối đi nhé, dù không cao cấp bằng tử lầu tứ thời cung cấp nhưng về cơ bản thì muốn ăn gì cũng có nấy. Mạnh Thiên Xu nghe xong nghĩ phải tốn biết bao bạc mới nuôi nổi một đội ngũ bếp riêng, còn phải cung cấp nguồn trái cây và rau quả không bị gián đoạn, quả không hổ là Nam Cẩm. Trong cái khiêm tốn lại đang rõ ràng là khoe khoang sự giàu có của mình một cách khoa trương. Anh đặt tách trà xuống, suy nghĩ hiện lên trên mặt khiến cho cô giật mình thản thốt. Cô tức giận nhìn về phía anh, lè lưỡi làm mặt quỷ rồi quay sang nở nụ cười hiền từ hỏi Mạnh Sơn Sách, không biết Sơn Sách công tử thích uống gì, ta và ngài cùng ngồi bên bếp đất, thưởng một chút rượu cũng rất hay ho đấy. Mạnh Sơn Sách nghe vậy xoay đầu nhìn về phía Mạnh Thiên Xu, anh vừa nhìn thấy thế lập tức lui về sau. Nam Cẩm tiếp tục mỉm cười nói, hôm nay là ước hẹn giữa ta và huynh, người không liên quan tới tự khắc phải rời đi. Câu nói này như đâm trúng tim của Mạnh Thiên Xu khiến anh khựng lại, sau đó anh đứng dậy. Nam Cẩm lập tức làm ra vẻ mặt thong thả, không tiễn. Ai ngờ anh chỉ phất bụi trên cánh tay rồi lại tiếp tục ngồi xuống đấy. Nam Cẩm thấy thế trong lòng thầm kêu, trời má, cô dùng ánh mắt ám hiệu, thế tử, người cần ra mặt cây, cần lớp vỏ nhé. Mạnh Thiên Xu không di chuyển đáp, sao mà ta đi được, lỡ không có ta, đại huynh ta gặp phải nguy hiểm thì làm sao? Nam Cẩm phát ra tín hiệu, mặt dày kinh khủng, bái phục, bái phục. Mạnh Thiên Xu huýt sáo trả lời, đa tạ quá khen, xin nhận, xin nhận. Vì thế cuối cùng là cả ba người cùng ra bên ngoài dùng cơm. Nam Cẩm và Mạnh Sơn Sách vừa uống rượu vừa cười đùa với nhau, còn Mạnh Thiên Xu uống trà một bên nghĩ thầm, như vậy thì cũng tốt đấy chứ. Nam Cẩm đã xóa bỏ đi sự phiền phức trong quá khứ và chứng minh mình vô tội, cắt đứt hoàn toàn với Bùi Khắc Xương, lấy lại sự trong sáng ban đầu cho bản thân. Cô ta đang cười đùa rất vui vẻ với đại huynh, thật sự ta cũng không còn lý do gì để ngăn cản. Anh lập tức đặt tách trà xuống. Mạnh Sơn Sách thấy thế liền lo lắng hỏi, nhị đệ, cơ thể không khỏe sao? Anh đáp lời, không có gì, chỉ là kẻ lạc loài mà thôi, không cần bận tâm đâu. Câu nói này như đang châm chọc Nam Cẩm khiến cô giật mình. Cái tên này, chỉ mỗi một câu thế thôi mà hàm hàm cả ngày vậy à? Thế là cô liền mỉm cười tỏ vẻ quan tâm. Có lẽ đồ ăn không hợp khẩu vị thế tử, ngày mai thế tử đi cùng với ta đổi chỗ ăn uống là được chứ nhỉ? Anh nghe xong lập tức xoay đầu hỏi, đồ ăn không hợp khẩu vị thì đổi chỗ, còn người làm rối bời trong lòng ta thì ta nên làm gì? Cô nghe xong lập tức cáu giận trong lòng, ngươi nói vậy là sao? Nói ta chướng mắt hay gì? Ta gồng dữ lắm không dễ gì mới xây dựng hình ảnh của một quý cô thanh lịch đấy. Mạnh Sơn Sách lập tức mỉm cười ngăn lại hai người, nhị đệ ta không có ác ý, nếu trước đây nó nói gì không phải, có làm gì không đúng thì ta xin thay đệ ấy xin lỗi Nam tiểu thư, phong cảnh hữu tình như vậy, đừng để cơn giận lấn át nó được chứ. Nam Cẩm nhìn thấy gương mặt mỉm cười của Mạnh Sơn Sách lập tức dịu đi cơn giận mà đáp lời, rượu đã nguội rồi. Mạnh Sơn Sách lập tức nhận lấy chén rượu của Nam Cẩm bảo, để ra đun lại cho cô, trong vài ngày nữa tuyết sẽ rơi, tuyết của Thanh Châu thành không như tuyết của Kim Lăng. Anh chuẩn bị đun rượu lại cho Nam Cẩm thì Mạnh Thiên Xu ngồi dậy bảo, đại huynh, huynh đã thấy xác của Bùi Khắc Xương chưa? Cũng giống như tên cướp rạch cổ mất mạng, thủ pháp rất gọn gàng. Mạnh Sơn Sách đang chuẩn bị đun được thì khựng lại, anh đặt tách rượu xuống gọi, nhị đệ. Mạnh Thiên Xu liền nói, ta cũng đang cân nhắc cho Nam đại tiểu thư, dù gì thì lúc ra khỏi Tung Giang, đối tượng mà những kẻ đó muốn giết hình như là cô ấy, bây giờ vẫn chưa tóm được hung thủ, vẫn còn tâm trạng thưởng trăng thưởng tuyết sao? Nam Cẩm nghe xong liền bảo, thế tử nói không sai, mạng sống còn cần phải lo nghĩ, sao có thể rảnh rỗi nói những chuyện này, người có bản lĩnh thì đã sớm đuổi theo tên mặc đồ đen để hỏi rõ chân tướng chứ, vẫn còn ngồi đây mà nói chuyện sao? Mạnh Thiên Xu nghe xong lập tức khựng lại, hình như lại chọc tức cô ta nữa rồi. Mạnh Sơn Sách vừa rót rượu vừa hỏi, nghe nói ám khí của tên mặc đồ đen đó là Hàn Tuyết Trâm,
Nhị đệ, ta và đệ đều không thể đắc tội được. Chuyện này phải bàn tính lâu dài. Mạnh Thiên Xu gật đầu, ta cũng không có ý khiêu khích, ngươi rồi sao? Cũng không phải chuyện của ta, Nam đại tiểu thư không vội sao ta phải vội. Nam Cẩm nghe xong tức giận ghim thầm, nhớ cái mặt người đấy, vì mạng sống của mình nên ta nhường ngươi một bước thôi. Cô liền hỏi, thế tử, Hàn Tuyết Trâm là gì, ngươi biết ai phái Hàn đến không? Mạnh Thiên Xu thở dài, là người của Cơ Ứng Hàn. Nam Cẩm nghe xong giật mình kinh ngạc, Nhiếp Chính Vương Cơ Ứng Hàn, người thực sự nắm quyền lực chính trị của đất nước rộng lớn này. Hiện tại năm thứ 16 thiên tỷ, hoàng thất thịnh cơ, nhưng hoàng đế đã 16 tuổi rồi mà vẫn chưa có thân chính. Toàn bộ triều cương đều bị Nhiếp Chính Vương khống chế, một tay che chở, chỉ cần một lời nói là xong. Cô nghe vậy lập tức hỏi, có gì nhầm lẫn không vậy, ta đâu có chọc gì hắn ta đâu. Trong lòng cô ôm đầu thầm gào thét, mình chỉ là một tiểu thư trẻ tuổi ở Thanh Châu, khi nào mà đã chọc giận đến boss khủng thế này. Mạnh Thiên Xu đáp, món đồ đó là Hàn Tuyết Trâm, tuyệt đối không thể sai được, nhưng sự thật như thế nào ta cũng chưa tận mắt chứng kiến. Anh nhớ lại lúc trước gặp thích khách ở trong rừng rồi nghĩ, lần đầu ở rừng núi Tung Giang, kẻ được Cơ Ứng Hàn cử đến muốn ép ta phải dùng đến nội lực, điều này cũng có thể hiểu được. Trừ phi là tiếp tục ép Thuận Nam Vương phủ ta vào đường cùng, giết tên cướp hoặc là để che giấu tung tích của hắn, hoặc để bảo vệ đồng đội trong Nam Phổ. Nhưng rõ ràng chuyện giết Bùi Khắc Xương có thể ra tay từ sớm, vì sao lại đợi đến lúc đó? Anh suy nghĩ một hồi rồi giật mình nhận ra, đối phương rất quan tâm đến danh tiếng của Nam Cẩm. Nói cách khác, hắn quan tâm đến việc cô có còn trong trắng hay không. Cô nhận ra anh nhìn mình, lập tức liếc nhìn anh khiến cho anh giật mình. Sau đó anh kể, Cơ Ứng Hàn có một nhóm giang hồ làm việc cho hắn, 18 thuật võ nghệ với các loại đao, kiếm, rìu, kích các loại, nhưng ám khí Hàn Tuyết Trâm đều giống nhau. Hàn Tuyết Trâm có thể đâm xuyên qua lưỡi kiếm thường, chủ yếu được sử dụng để ám sát và trốn thoát. Cô nghe xong nói ra suy đoán của mình, cũng có thể là duyên cớ, đối phương cố ý để lộ ra Hàn Tuyết Trâm để các người biết được lai lịch của kẻ cầm đầu đứng đằng sau, rồi biết khó mà lui, không bám giết hai cái mạng này nữa. Mạnh Thiên Xu nghe xong nghĩ, cô nương này suy nghĩ cũng rất thấu đáo, mình cũng nghĩ đến, dù kẻ mặc đồ đen thân thủ bất phàm, coi như là có bị ép xuống ám khí thì cũng không tự mình lộ trước cửa như vậy. Anh nhớ lại lúc trước trong rừng trúc đã ra hiệu cho Tác Phong, gọi Tần Thành đến đây cho ta. Tuy ta đã kêu Tác Phong đi gọi Tần Thành đến để sớm chuẩn bị, nhưng vẫn không chắc đây có phải là vỏ bọc thôi hay không. Nam Cẩm tiếp tục nói, thế tử, xem cái tên mặc đồ đen đó mong chờ ngươi đến thế nào kìa. Anh nghe xong thì khó hiểu. Cô tiếp tục giải thích, nếu thế tử là người tầm thường, hắn ta nhất định sẽ không sử dụng Hàn Tuyết Trâm, sợ là người nhìn thấy vật đó thì sẽ nghĩ ngay đến Nhiếp Chính Vương. Nếu hắn đã hiểu ngươi đến như vậy, biết tâm tư ngươi đang nghĩ, sẽ suy nghĩ nhiều hơn người khác, cảm thấy sự uy hiếp của Nhiếp Chính Vương, nên hắn mới để lại Hàn Tuyết Trâm rồi rời đi. Mạnh Sơn Sách nghe cô nói vậy thì nhìn chằm chằm về phía cô. Nam Cẩm tiếp tục nói ra suy đoán của mình, nên ta thấy tên mặc đồ đen chắc chắn sẽ là người hiểu rất rõ ngươi. Mạnh Thiên Xu nghe xong thì trầm mặc nhìn về phía cô. Nam Cẩm đập bàn đưa ra kết luận, nếu đã như vậy thì đó chính là Nhiếp Chính Vương Cơ Ứng Hàn. Mạnh Sơn Sách vừa rót rượu vừa nói, nếu kẻ mặc đồ đen biết còn có Nam tiểu thư, chắc sẽ còn phải suy nghĩ nhiều hơn. Nam Cẩm nghe xong, mỉm cười đoan trang đáp, Sơn Sách công tử quá khen, cũng chỉ là phỏng đoán mà thôi. Nhưng trong lòng cô lúc này đang nở một nụ cười đắc ý vô cùng. Mạnh Sơn Sách đưa chén rượu vừa rót cho cô. Đúng lúc này có một con nhện từ bên trên rơi trúng xuống tay của Mạnh Sơn Sách. Nhìn thấy con nhện đó, cả Mạnh Sơn Sách lẫn Nam Cẩm đều giật mình hốt hoảng. Mạnh Sơn Sách sợ hãi làm đổ tách rượu lên tay của Nam Cẩm, con nhện lúc này cũng nhảy đi, vì rượu vừa đun nên làm cho Nam Cẩm bị bỏng, làm cô kêu lên một tiếng đau đớn. Mạnh Thiên Xu thấy thế lập tức chạy đến kéo lấy tay cô lo lắng hỏi, nóng thế sao? Cô không chờ thêm một lúc nữa rồi hãng nhận. Nam Cẩm lập tức rút tay của mình lại, thế tử hãy tự trọng. Rồi cô cúi đầu chỉ nhìn bàn tay mình, còn anh thì nhìn chằm chằm về phía cô. Sau đó anh tức giận quay người ngồi xuống. Mạnh Sơn Sách hoảng hốt nói, xin lỗi, do tôi thất lễ, ta có một thuốc có thể chữa bỏng, vốn là dùng để chữa vết loét nên vẫn luôn mang trong mình. Mạnh Sơn Sách lấy ra lọ thuốc bảo, Nam tiểu thư, nếu cô không ngại thì để tôi xem thay cho, gọi Thủy Bảo mời đại phu đến. Nếu chờ thêm lúc nữa sẽ bị phồng rộp rồi để lại sẹo đấy. Cô giật mình hỏi, để lại sẹo, phiền đại công tử. Cô lập tức vươn tay ra cho Mạnh Sơn Sách. Mạnh Sơn Sách cầm lấy tay cô, gương mặt đỏ ửng ngại ngùng. Nam Cẩm thấy thế vui vẻ nghĩ, anh ta dịu dàng nho nhã, cả lúc thấy ngại cũng rất đáng yêu. Mạnh Sơn Sách vươn tay bôi thuốc lên vết bỏng của Nam Cẩm, vết bỏng đỏ ửng khiến cô rụt lại, đau quá. Mạnh Sơn Sách nói, rát một chút, trong thuốc này có thêm một chút thảo dược, nếu gặp phải máu của thủ cung sẽ có cảm giác đau rát trên da một chút, nhưng nó không phải là vấn đề gì quan trọng. Mạnh Thiên Xu trầm mặc ngồi đối diện xem hai người họ nói chuyện với nhau. Mạnh Sơn Sách đặt tay cô xuống hỏi, xong rồi, cô vẫn còn thấy đau sao? Cô thu tay lại nhìn vết thương rồi đáp, mắt hơn nhiều rồi, cũng không thấy đau nữa. Mạnh Thiên Xu vẫn nhìn chằm chằm họ. Mạnh Sơn Sách sau khi bôi thuốc cho cô xong thì thu lọ thuốc lại, mỉm cười nói, vậy thì tốt. Lúc này Mạnh Sơn Sách mới nhận ra Mạnh Thiên Xu đang nhìn mình chằm chằm nãy giờ. Anh cũng liếc nhìn lại Mạnh Thiên Xu,
Nam Cẩm thấy được họ cứ nhìn nhau thì khó hiểu nhìn lại họ. Lúc này Mạnh Thiên Xu cà chớn hỏi, xem ra thủ cung sa là có thật, cứ tưởng Nam tiểu thư chỉ tạm thời bôi một lớp mỡ lên thôi chứ. Nam Cẩm nghe xong thì tức giận, cô phụng phịu, việc quái gì đến ngươi, quả nhiên là miệng thối, không thốt được lời nào thơm tho. Đến nửa đêm, Mạnh Thiên Xu cùng với Mạnh Sơn Sách cùng trở về. Trên hành lang, Mạnh Sơn Sách dặn dò, cơ thể yếu ớt thì đừng ra ngoài gió. Mạnh Thiên Xu hỏi lại, đại ca, huynh cố ý đúng không? Mạnh Sơn Sách hỏi lại anh, cố ý gì? Mạnh Thiên Xu cau mày, cố ý đổ rượu làm Nam Cẩm bị bỏng, nhân cơ hội đó để bôi thuốc cho cô ta, dùng bạch huyên thảo để thử cát cung sa của cô ta. Anh nghĩ thầm, những sự trùng hợp đó là quá cố ý, nhưng làm sao một con nhện nhỏ lại có thể khiến tay đại ca run tay, thất lễ rồi làm đổ rượu thế được? Hơn nữa đại ca vẫn luôn ân cần chu đáo, rượu chỉ ấm vừa, không quá nóng, sao có thể cầm một ly rượu thật nóng và truyền tay sang cho một cô nương? Mạnh Thiên Xu nhíu mày hỏi, đại ca, huynh có để bụng không? Mạnh Sơn Sách im lặng, anh thở dài rồi quay đầu hỏi, đổi lại là đệ có để bụng không? Mạnh Thiên Xu liền đáp, nếu ta thích cô ta có thế nào thì ta cũng hoàn toàn chấp nhận, bằng không thì làm sao mà thích được. Mạnh Sơn Sách vỗ vai Mạnh Thiên Xu nói, chuyện đã qua rồi, kết quả rất tốt, cô ấy là chị dâu tương lai của đệ không được làm náo loạn cản đường nữa, rõ chưa? Mạnh Thiên Xu nghe xong siết chặt tay hỏi lại, đại ca, huynh thích cô ta sao? Mạnh Sơn Sách xoay người đáp, cô ấy thật sự rất thông minh không đúng sao? Nếu danh tiếng đã lấy lại sự trong sạch thì sao ta lại không cưới cô ấy? Được rồi, thời gian cũng không còn sớm nữa, đệ cũng về lại biệt viện đi, cơ thể của đệ cần phải bồi bổ cho tốt, nghỉ dưỡng kỹ hơn. Dứt lời Mạnh Sơn Sách vỗ vai của Mạnh Thiên Xu, anh cau mày, xoay đầu đáp, đệ biết rồi. Mạnh Sơn Sách nghe xong gật đầu một tiếng rồi rời đi. Sau một hồi, Mạnh Thiên Xu nhíu mày lên tiếng gọi, đại ca. Lúc này Mạnh Sơn Sách đang đi xa, Mạnh Thiên Xu lập tức chạy theo hỏi, đại ca, huynh không có việc gì thì bám theo ta làm gì? Thế nhưng Mạnh Sơn Sách chỉ đáp lại, về nghỉ ngơi sớm đi. Dứt lời Mạnh Sơn Sách liền để lại Mạnh Thiên Xu ở đó rồi rời đi. Ngày thất tịch, sau một tháng hẹn hò, Nam Cẩm ngồi trên ghế quý phi ăn vặt thầm nghĩ, từ sau buổi trừ tà trong rừng tre hôm đó thì Tam Thúc đã ra quyết định là mình đã quá sợ hãi và cần phải tĩnh dưỡng ở nhà. Cũng đúng lúc không cần phải đối phó với Tiểu Thúc Tử và Mạnh Sơn Sách nữa, nhưng công tử Mạnh Sơn Sách cũng được, chỉ là cô vừa ăn nho vừa nghĩ, vẫn là làm biếng mới sung sướng nhất. Lúc này Thủy Bảo ở một bên tay đan dây hỏi, tiểu thư, người nói đại thiếu gia sao lại đưa công tử Uông gia về ăn Tết vậy? Ban đầu tộc trưởng Uông gia thể không liên kết làm ăn gì với Nam gia, đại thiếu gia lại đi kết giao với công tử nhà Uông gia, may là lão gia không có ở nhà, đều không thì không biết sẽ tức giận đến cỡ nào. Nam Cẩm hỏi lại, hả? Nhưng chỉ kết bằng hữu là ân oán kiếp trước mà thôi, cha đã từng ấy tuổi rồi, ghim thù ghim hận có để làm gì đâu. Đại thiếu gia Nam Hạo Đình là được Kiều phu nhân sinh ra, kinh doanh suốt ở biên giới Tây Nam, làm ăn với Tây Nhung, Đại Ân, đường xa chắc trở, mỗi năm anh ta về nhà một lần, nhưng năm nay anh ta dẫn về một người bạn, đưa theo Uông Giải Ưu của quý tộc Đại Ân cùng về. Vấn đề nằm ở chỗ Nam gia và Uông gia từ lâu đã tuyệt giao, nhưng vì đích mẫu Tô Chân Chân của nguyên chủ mà họ đã trở mặt với nhau. Thủy Bảo nghe xong thở dài nói, tiểu thư, không phải lão gia ghi thù, mà là Uông gia ghim hận, dù gì thì cuối cùng phu nhân cũng đã thành thân với lão gia. Nam Cẩm nghe xong nhớ lại cốt truyện, thủ túc tình thâm, kết giao bằng hữu, mẹ nguyên chủ là Thanh Mai trúc mã với Nam lão gia, Uông Phóng Hạc là tài tử giai nhân. Ban đầu mẹ nguyên chủ và Uông gia có hôn ước nhưng lại có ước định cả đời với Nam lão gia. Nghĩ đến đây cô mỉm cười nói, ai mà đi xuất bản chuyện này thì chắc là sẽ thú vị lắm đây. Thủy Bảo nghe xong bĩu môi, tiểu thư, đừng nói phu nhân nữa, bản thân người cũng đã rất tuyệt rồi, người còn cười khoái chí nữa. Nam Cẩm nghe xong hào hứng bảo, đúng ha, cô đắc ý nghĩ, nhưng ta xuất sắc không phải âm thầm chọn bừa mà làm quang minh chính đại. Nếu phải gả cho ai đó ở thời cổ đại, Mạnh Sơn Sách thật ra cũng được, dịu dàng, nhã nhặn, cũng biết lễ nghĩa. Mình cũng chẳng cần thứ tình cảm phải ào ào nồng nhiệt, có một người chồng đảm đang mọi việc bếp núc cả đời thì cũng không tệ, ít ra còn tốt hơn cái tên thế tử ốm yếu, bệnh tật. Cô tưởng tượng đến cảnh Mạnh Thiên Xu suốt ngày ho khan mà toát mồ hôi. Nam Cẩm tiếp tục cầm một quả nho lên nghĩ, dù sao thì Nam Phiêu Như cũng rất thích Mạnh Thiên Xu, về sau trở thành chị dâu của cô ta, giúp cô ta hòa hợp một chút cũng tốt. Đúng lúc này Tam Thúc đi vào hành lễ nói, Nam tiểu thư, xin hãy chuẩn bị, cần phải đi thờ cúng tất niên rồi. Thủy Bảo nghe xong lập tức đứng dậy, Nam Cẩm cũng hạ chân xuống xỏ giày vào, được Thủy Bảo đỡ lên, cô ngáp ngủ đáp trong lòng cô thở dài nghĩ, sao cả nhà này lắm lễ nghi phiền phức thế, không biết buổi tối hôm ấy là lễ Tết, đèn khổng minh được đốt rồi thả lên trời, làm bầu trời sáng rực rỡ. Lúc này trong phòng, Nam Cẩm đang ngồi trên ghế ôm bụng, mệt bở hơi tai, cô thở dài nghĩ, đến khi nào mới được ăn cơm đây? Tính theo thời gian hiện đại thì hội gala đón xuân chắc cũng qua được nửa chương trình rồi. Lúc này Thủy Bảo đi vào, tiểu thư, Vương phủ biệt viện gửi chút điểm tâm nhẹ, em biết đêm giao thừa sẽ ăn tối muộn nên sợ người đói này. Nam Cẩm tức tối hỏi, Nam phủ ta không phải có trà điểm sao không để hắn đem đến? Thủy Bảo mỉm cười, tiểu thư, không phải thế tử tặng,
mà là đại công tử quan tâm đến người. Em đã xem qua rồi, đó là bánh bao nhồi nhân và bánh bao kim tiền chiên. Chỉ có ở Kim Lăng, còn các món Tết như thịt nguội, thêm cả kẹo oa ti mà người thích ăn nữa. Nam Cẩm nghe xong thở dài nói, à, là anh ta hả? Thủy Bảo gật đầu, tiểu thư, xem ra người vẫn thích công tử Sơn Sách hơn đúng không? Cô phất tay, sai rồi, ta chỉ thích kẹo oa ti hơn thôi, cầm qua đây. Thủy Bảo nghe xong cứng đờ đáp vâng. Sau đó cô bé tiếp tục hỏi, nhưng mà tiểu thư, ngươi phải đáp lễ thế nào? Cô bé thầm nghĩ, ngươi tặng ta đáp lại ngươi, tình cảm dài lâu, quan hệ hai bên cũng tốt đẹp. Tuy là khi tiểu thư trao đổi lịch sự với thế tử, người đều thẳng thừng chọc tức thế tử, khiến ngài ấy tức giận, bỏ về Kim Lăng luôn. Nam Cẩm nghịch ngợm cuốn lọn tóc của mình, gương mặt đỏ ửng, đương nhiên là sẽ không gửi, con gái phải có giá biết chưa. Thủy Bảo nghe xong liền toát mồ hôi, nhưng tiểu thư ơi, thế tử tận tay đem đến tặng, giờ đang đợi ở sảnh chờ người đến đáp lễ. Nam Cẩm nghe xong mặt nghệt ra, trầm mặc không nói nên lời. Sau đó cô tức giận nhíu mày, mặc kệ hắn, ta không có thời gian tiếp đãi hắn, đợi lễ cúng xong rồi hãng nói, bộ bị điên hả? 30 tuổi, lớn to xác, không ở nhà ăn Tết đi, mà còn chạy đến nhà người ta làm cái quái gì? Thủy Bảo liền nói, vâng, dù gì bây giờ nhị tiểu thư và tam thúc cũng đang tiếp khách, tam thúc nói phải gọi tiểu thư đến, thế tử thì nói không cần. Ngài ấy chỉ đưa tin, bản thân ngài ấy không muốn gặp tiểu thư. Nam Cẩm nghe xong tức giận đập ghế hừ lạnh, có mà ta không thèm gặp hắn thì có. Cô tức tối nghĩ, không thèm gặp thì đừng có đến, đường đường là Thuận Nam Vương phủ, đến cả một tên chạy vặt cũng không có, cứ phải để thế tử tận tay đưa đến mới được hả? Cô nắm chặt chiếc bình trong tay, rồi tức giận đứng dậy nói, là lễ đáp lại, ta còn đang chuẩn bị, cứ để anh ta từ từ chậm rãi mà chờ đi. Thủy Bảo nghe xong khó hiểu hỏi, hả, tiểu thư, không phải người không chịu gặp ngài ấy sao? Nam Cẩm tức tối mắng, em im đi. Thủy Bảo khóc lóc, ơ kìa. Thủy Bảo sầu não, rốt cuộc tiểu thư thích ai vậy trời? Lúc này bên trong nhà thờ tổ tiên, con cháu của Nam gia đều đang quỳ trên đệm mà thắp hương cho tổ tiên nhà mình. Nam Cẩm nhíu mày, ôi trời, hết cúng cái này tới cúng cái kia, quỳ lạy đến choáng hết cả đầu. Để ta xem lễ cúng năm mới của Nam gia. Cô nhìn tranh của tổ tiên trong gia tộc đánh giá, không hổ là gia tộc thương gia, trong họ ai cũng ra dáng người kinh doanh. Sau đó cô lại nhìn các bài vị, đợi đã, hình như các phu nhân Nam gia đều là hồng nhan bạc mệnh, chết rất sớm. Nghĩ kỹ thì mẹ của nguyên chủ đã chết khi sinh con, đời bà nội, tổ nội cũng đều không thể sống lâu. Dường như sau khi sinh được 1-2 đứa con là chết cả, còn đàn ông thì cũng rất hiền tài, già bao năm qua cũng chỉ có một phu nhân được tái giá. Sau khi sinh được một cô con gái thì cũng lâm bệnh rồi qua đời, quái lạ thật sự, cứ như có lời nguyền nào đó vậy. Nghĩ đến đây cô liền sa sầm mặt mũi. Lúc này tại phòng khách, Uông Giải Ưu đang nhiệt tình bắt chuyện với Mạnh Thiên Xu, còn anh thì trầm mặc, đến giờ này rồi thì lễ cúng cũng phải kết thúc rồi chứ. Lúc này từ bên ngoài có hai người bước vào bên trong. Nam Hạo Đình hành lễ, để thế tử đợi lâu rồi. Uông Giải Ưu lập tức đứng lên hỏi, hôm nay là một ngày đặc biệt, Nam huynh đang bận lo việc ở miếu tế gia tộc, mong thế tử khâu trách. Mạnh Thiên Xu nghe xong đặt tách trà xuống bàn rồi hỏi, vậy sao? Uông công tử, ta với ngươi hình như hôm nay mới gặp, ngươi có chuyện gì muốn nói với ta sao? Anh mỉm cười, rồi lạnh lùng nhìn hắn ta. Hắn ta toát mồ hôi, ta có nói gì sai thì mong thế tử đừng trách. Nam Hạo Đình cũng lên tiếng, thế tử đến Thanh Châu làm khách, chắc không đón Tết rườm rà khi ở Kim Lăng. Thời gian cũng không còn sớm, hay là ở lại Nam phủ ăn bữa đêm giao thừa đi. Anh ta nghĩ thế tử đúng là như lời đồn khó mà lấy lòng. Nam Hạo Đình liếc nhìn về phía Nam Cẩm rồi nói, em gái ta cũng ở đây, để em ấy đi cùng ngài được chứ? Nam Cẩm lập tức nở nụ cười tươi tắn nhìn về phía anh. Mạnh Thiên Xu thấy thế thì trong lòng giật mình, anh do dự nghĩ, mỗi khi Nam Cẩm cười như thế này, chắc chắn là sắp gặp phải chuyện gì không lành cho xem. Nam Hạo Đình hành lễ, vậy thế tử và mọi người cứ nói chuyện thong thả, tôi đi sắp xếp bàn tiệc tất niên đây. Nam Cẩm từ chỗ Nam Hạo Đình đi xuống, ngồi đối diện Mạnh Thiên Xu. Mạnh Thiên Xu mỉm cười nói, anh cứ đi đi. Uông Giải Ưu cũng lập tức hành lễ cáo lui, tôi cũng xin lui. Sau đó hai người đều thở phào nhẹ nhõm bước ra ngoài. Trong phòng chỉ còn lại Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm. Cô bình tĩnh rót cho mình một tách trà, rồi cầm lên hỏi, thế tử không ăn Tết mà chạy đến nhà người ta ngồi không chán à? Mạnh Thiên Xu phủi tay áo đáp, được ủy thác thôi, ngươi tưởng ta muốn tới chắc? Nam Cẩm lập tức mỉm cười, vậy đồ gửi đến rồi, ngươi có thể đi rồi, nhà ta ăn cơm đoàn viên, không tiện để người ngoài chung mâm. Mạnh Thiên Xu nghe xong bật cười hỏi, sao thế, người của Uông gia giờ không còn là thù mà đã thành người trong nhà rồi à? Nam đại tiểu thư, cô không hối hận khi kết hôn với Tây Nhung đại ân đấy chứ? Nam Cẩm nghe xong hừ lạnh, ta và Thuận Nam Vương phủ không có hôn ước, đây không phải là chuyện thế tử mong muốn nhất sao? Mạnh Thiên Xu vừa nghe xong thì khựng lại rồi bảo, đại ca ta không ghét ngươi. Nam Cẩm đang uống trà nghe xong cũng khựng lại, gương mặt cô đỏ ửng, làm ra biểu cảm kinh ngạc bảo, ồ. Anh thấy thế vô cùng khó hiểu, chỉ về phía cô hỏi, không ghét người cũng không thích người, người đỏ mặt làm cái gì? Nam Cẩm đặt tách trà xuống đáp, không ghét thì có nghĩa là cũng hơi thích đó. Tại công tử Kỷ Niệm, nếu nói ra thích ta thật thì chẳng phải là núi không cây, sông không nước sao?
mà còn nói tuyệt tình với ta. Dứt lời cô liền giả vờ là một tiểu thư yểu điệu thục nữ ngại ngùng. Mạnh Thiên Xu thấy thế lập tức lạnh mặt mà tạt một gáo nước lạnh, chứng cuồng si trị hết rồi mà mặt vẫn dày như tường thành nhì. Nam Cẩm nghe xong thì tức giận, cô mỉm cười hỏi, không cần tiểu thúc quá khen, nhà chúng ta không phải là nhà của tướng sao, da mặt dày như tường thành chẳng phải là một dấu hiệu tốt sao? Vậy thì chúc mừng, vì với bức tường thành dày kiên cố của ta, sẽ không còn chiến sự xảy ra nữa. Mạnh Thiên Xu vừa nghe xong thì im lặng nghĩ thầm, tự dưng đổi cách gọi ta thành tiểu thúc là sao? Anh tức tối đứng dậy, chắc ta điên rồi, không ở nhà ăn Tết mà cứ phải chạy đến Nam phủ rồi rước cục tức vào người. Lúc này Tam thúc đi đến hành lễ, đến giờ ăn rồi. Thế tử, đại tiểu thư, mời cả hai vào phòng ăn. Nam Cẩm lập tức lên tiếng, tuy thế tử không thạo võ công nhưng tài tiên tri thì khá được đấy, biết đến giờ cơm thế là cũng đứng dậy luôn rồi. Mạnh Thiên Xu vừa đứng dậy nghe thấy thế thì đỏ mặt ngại ngùng, anh tức giận nghiến răng nói, Nam Cẩm lập tức làm ra hành động mời. Tiểu thúc mời. Mạnh Thiên Xu vô cùng tức giận, đừng có gọi ta như thế. Ai ngờ Nam Cẩm lại tiếp tục mỉm cười trêu chọc, vậy thì thế tử, tiểu thúc mời. Mạnh Thiên Xu nghe xong thì trầm mặc không dám nói thêm câu nào. Ở trong phòng ăn, Tam tiểu thư lên tiếng, ở một cửa hàng mới mở cách đây không lâu, hình như là bán các loại dầu thơm kỳ lạ, nó có mùi hương rất cao cấp. Nam Phiêu Như nghe xong mỉm cười trả lời, chẳng trách hôm nay quần áo của Tam tỷ tỷ có mùi không giống mọi người. Nam Cẩm vừa uống rượu vừa nghĩ, quái lạ, một nơi sôi động như vậy mà mình cảm thấy thật lạc lõng, không thể hòa nhập được, thậm chí còn cảm thấy có chút cô đơn. Cha ở nơi cách xa kinh thành, không biết thất tịch ông ấy có về không nữa. Nam Cẩm lại liếc sang bên bàn khách, thấy bọn họ đang xôn xao náo nhiệt. Mạnh Thiên Xu lúc này đang bình tĩnh uống trà, còn người khác thì ung dung trò chuyện thao thao bất tuyệt. Cô nhìn Mạnh Thiên Xu nghĩ, Mạnh Thiên Xu có giống mình không nhỉ? Lúc này anh cũng mở mắt ra, liếc nhìn về phía cô, thấy cô đang nhìn mình. Nam Cẩm nâng ly lên, anh cũng nâng ly mời lại, thế rồi cả hai cùng nâng ly lên uống, rồi lại liếc nhìn về phía nhau đầy tình cảm. Trong phòng ăn lúc này đang vô cùng ồn ào náo nhiệt. Nam Cẩm khoác thêm áo ngoài rồi bước ra ngoài hành lang. Lúc này Mạnh Thiên Xu đang chờ sẵn ở đó, cô tiến đến, nhìn thấy anh vừa nghịch tuyết vừa ho khù khụ, cô nhìn bộ dáng yếu đuối đó nghĩ đúng là cái tên mỹ nam yếu như sên. Thế là cô đi đến bắt chuyện, là thế tử cũng giống ta, tìm một cái cớ để rời đi, chi bằng cùng nhau nhấp nháp chút rượu, uống chén trà thì thế nào? Tuyết rơi dày rồi, năm nay cũng coi như đã trôi qua. Mạnh Thiên Xu nghe xong mỉm cười, gật đầu đáp sau đó hai người cùng nhau sánh vai rời đi. Trong một đình viện gần đó, Nam Cẩm bắt đầu đun nước nấu trà, khi nước đã sôi, cô liền bỏ thêm trà vào rồi khuấy đều. Mạnh Thiên Xu nhìn cô nghĩ thầm, mới bắt đầu vì chuyện hôn sự của đại ca nên mình mới muốn tìm hiểu và thử cô ta, nhưng không biết từ khi nào mình đã bị lạc lối, cứ tưởng đã hiểu cô ta đủ rồi, nhưng cô ta cứ như một điều bí ẩn khiến người ta không thể đoán được. Sau khi pha trà xong, Nam Cẩm rót ra đưa cho Mạnh Thiên Xu, mời. Lúc này anh mới hoàn hồn lại, trầm mặc nhìn về phía cô. Nam Cẩm mỉm cười hỏi, thế tử sao thế, thích đại tiểu thư cầm tiền làm mọi việc rồi tự mình pha trà để cho ngươi ngạc nhiên sao? Mạnh Thiên Xu nhận lấy chén trà rồi đáp, không phải. Anh nhìn vào chén trà nghĩ, mình không ở nhà mà lại viện cớ đến Nam gia là vì lý do gì, hay là mình chỉ muốn gặp cô ta? Còn Nam Cẩm ngồi xuống nghĩ, cái tên này sao tự nhiên im thin thít, cũng không thèm mở miệng cãi cọ gì với mình. Thế là cô liền lên tiếng hỏi, thế tử có phải mới ăn năm mới mà ngươi đã cãi vã gì với người nhà không? Xong chạy đến đây tìm ta để mượn rượu giải sầu. Anh đáp lời, khách điếm Thanh Châu mà không ai tụ tập đó, năm mới êm à? Vậy sao? Nam Cẩm hỏi lại, vì vương gia đang ở Kim Lăng một mình, sức khỏe cha ta không tốt, đang ở Đào Nguyên dưỡng bệnh, lâu lắm rồi không ở trong phủ nữa. Cô nghe xong hỏi, vậy vương phi và đại công tử đều không ở biệt viện Thanh Châu ư? Anh liền nói, còn thiếu một người, tỷ của ta, Mạnh Thiên Kỳ. Nam Cẩm nghe xong nghĩ, phải rồi, Mạnh Thiên Kỳ, nguyên chủ cũng biết cô ta. Trọng trách của Thuận Nam Vương phủ là trấn giữ tốt biên cương, Nam Cảnh lão vương gia sức khỏe không ổn, trọng trách này vốn được đặt lên vai Mạnh Thiên Xu, nhưng vì anh ta là một kẻ bệnh tật, người duy nhất có thể ra chiến trường đánh trận chỉ có Mạnh Thiên Kỳ mà thôi. Thế là vị trưởng nữ của Thuận Nam Vương phủ xuất chinh ra trận, trở thành tướng quân Lan Lăng, trấn giữ biên giới, nắm trong tay toàn bộ vinh quang của Thuận Nam Vương phủ. Cô tò mò hỏi, thế tử, rốt cuộc người đã mắc bệnh gì? Là không chỉ bệnh hen suyễn khiến hắn không thể sử dụng nội lực, cứ dùng là thổ huyết, cứ như chúng độc hơn. Anh đáp lời cô, đây chính là số mệnh của Thuận Nam Vương phủ, người trở thành thế tử, một khi sinh ra đã thành con tin của hoàng thất, chịu sự kiểm soát. Cô nghe xong nhíu mày, đây là cách uy hiếp của hoàng quyền sao? Để đối phó với kiểu thế gia hào môn như này thì phải tìm được một người nắm thóp trong tay. Sợ là Mạnh Thiên Xu đã uống phải thứ thuốc gì đó hoặc là trúng loại trùng gì đó, thuốc giải thì nhất định đang nằm trong tay hoàng đế, chẳng trách mạng sống của đệ đệ nằm trong tay quân vương. Còn tỷ tỷ ở biên giới chỉ có thể trung thành với đất nước, chỉ có thể trung thành với quốc gia. Cô ngẩng đầu hỏi, cả một đời đều phải vậy sao? Anh buồn bã, ít nhất bây giờ là vậy. Cô nghe xong bắt được trọng tâm, bây giờ có vẻ như Mạnh Thiên Xu không chấp nhận số phận của mình mà lại vô cùng căm hận. Anh bảo với cô, nên là nếu ngươi chọn đại ca ta cũng rất tốt,
ít nhất là số phận đoàn mệnh này sẽ không rơi vào ngươi. Nam Cẩm nghe xong nghĩ thầm, hóa ra là vậy, cha trả ân tình, chỉ cần mình gả cho một người con nuôi của vương phủ, chứ không nói mình phải trở thành thế tử phi, là vì nếu thế tử phi mà có con trai thì đứa trẻ đó lại là đời tiếp theo chịu cảnh đoàn mệnh. Cô khó hiểu hỏi, khoan đã, thế vì sao ta cứ phải chọn một người? Anh cũng khó hiểu hỏi lại, nếu không thì sao, ngươi muốn gả cho Uông Giải Yêu à? Cô nghe xong, tức tối khó hiểu hơn hỏi lại, chuyện này thì liên quan gì đến anh ta? Mạnh Thiên Xu đặt tách trà xuống hỏi, cha ngươi vẫn chưa nói với ngươi sao? Nam Cẩm ngạc nhiên, gì cơ? Mạnh Thiên Xu liền kể với cô, Mạnh gia tìm mọi cách chiến đấu giúp chủ công chinh phục Cửu Châu mà quốc lập đô. Công lao này quá lớn, gây áp lực trong lòng đế vương, nên mới có chuyện định mệnh năm đó. Còn có 3 thị thương Uông, Nam Liễu cùng hỗ trợ với Nam gia, cung cấp kinh phí cho quân nhu và quân lương quân sự. Sau đó 4 gia tộc này bắt đầu thông hôn và thống nhất chỉ lấy trưởng nữ trong đời của mình. Về nguyên nhân tại sao làm như vậy thì chỉ có một số ít người, trong đó có tộc trưởng biết. Nam Cẩm nghe xong kinh ngạc nghĩ, chuyện này trước giờ chưa từng có người nói cho mình, chẳng trách dù mình có mang tiếng xấu, hành động vô phép đi chăng nữa thì Thuận Nam Vương phủ vẫn muốn lấy mình, chứ không hề suy tính gì đến Nam Phiêu Nhứ. Mạnh Thiên Xu tiếp tục kể, Nam gia và Uông gia ngay từ đầu đã ở Thanh Châu thành, Thuận Nam Vương phủ và Liễu gia đi Kim Lăng, đến mãi tới đời cha ngươi, vì mẹ ngươi có xích mích với Uông gia. Trong cơn tức giận Uông Phóng Hạc đã rời bỏ nghiệp lớn và chuyển gia đình đến Tây Nhung Đại Ân để bắt đầu lại từ đầu, cũng không thể đến chỗ của 3 gia tộc kia được. Nam Cẩm tiếp lời, nên chuyện hôn sự của ta đã sớm định đoạt, không phải Thuận Nam Vương phủ thì cũng là Liễu Thanh Cân hoặc Uông Giải Yêu. Dù cho Bùi Khắc Xương dấp tâm hại ta thì ta cũng không thể gả cho hắn. Mạnh Thiên Xu hỏi cô, ngươi tưởng cha ngươi có thể để một nha hoàn như Phương Nhu tiếp cận Bùi Khắc Xương sao? Nam Cẩm nghe xong kinh ngạc hỏi, ngươi đã điều tra Phương Nhu? Mạnh Thiên Xu nghe xong chỉ im lặng thừa nhận, nghĩ kỹ thì Nam lão gia rất yêu Nam Cẩm, chẳng lẽ thật sự muốn Bùi Khắc Xương làm con rể? Nam Cẩm có cần phải trả giá cho hắn sao? Càng không thể để Phương Nhu vượt quá giới hạn sỉ nhục Nam Cẩm. Thậm chí Nam Phiêu Nhứ vẫn luôn canh cánh chuyện lão Bùi cha hắn mắt trọng bệnh, có thể trùng hợp đến vậy sao? Nam lão gia muốn sau khi Nam Cẩm chết tâm thì sẽ ngoan ngoãn chấp nhận liên hôn mà thôi. Là do mình nghĩ ông ấy quá đơn giản, nhưng coi như là vì liên hôn thì tại sao cứ phải là đại tiểu thư mới được? Mình có dự cảm vô cùng không lành. Phải tìm ra bí mật thân phận của Nam Cẩm thì có thể hiểu rõ được mối quan hệ không thể tách rời giữa Nam Cẩm, sát thủ áo đen và tứ đại gia tộc. Mạnh Thiên Xu tiếp tục nói với cô, Liễu Thanh Cân tính tình phong lưu, Uông gia và nhà ngươi thì có thủ, ngoài ta và đại ca ta ra. Nam Cẩm tiểu thư, ngươi có vẻ thật sự là không còn sự lựa chọn nào khác đâu, thế là anh dựa ra sau. Cô nghe xong thì nghiêng đầu, ngươi nói sai rồi, phải là ngoài đại ca ngươi ra, ta thật sự không còn sự lựa chọn nào khác. Mạnh Thiên Xu nghe xong thì trầm mặc không nói lên lời. Nam Cẩm đứng dậy bảo, thế tử nên về nhà đón giao thừa đi, năm mới đã qua rồi. Anh nghe xong gật đầu đáp, đúng là nên đi rồi. Anh đứng dậy hành lễ, vậy xin cáo từ. Nam Cẩm nhìn theo hướng anh rời đi, thấy anh đi đến màn tuyết thì bỗng nhiên cô lên tiếng, Mạnh Thiên Xu. Anh nghe thấy cô gọi thì khựng lại, nghiêng đầu nhìn về phía cô. Cô đứng trong đình diện nói, năm mới vui vẻ. Anh nghe xong mỉm cười vẫy tay chào. Nam Cẩm, năm mới vui vẻ. Cô thấy thế thì trầm mặc mỉm cười, nhưng trong lòng đang ôm lấy đầu mà điên cuồng gào thét, ngươi là đồ phong lưu à, tự dưng nói cái gì vậy chứ, điên mất thôi. Trong chính uyển đại đường, mọi người đều đang cười nói rất vui vẻ. Lúc này Nam Cẩm được Thủy Bảo đỡ vào, những người trong phòng vẫn đang bàn tán ồn ào náo nhiệt xôn xao trò chuyện. Nam Nghiệp Thủy thấy cô đi vào thì lớn tiếng hỏi Nam Phiêu Nhứ, nhị tỷ, xảy ra chuyện mờ ám khủng khiếp lớn như vậy mà sợ chưa đủ lớn chuyện sao? Người ta cũng không có ý chơi đùa, tỷ nên tránh xa ra chút đi, nếu A Diêm quay lại báo thù thì tỷ sẽ gặp rắc rối đấy. Cô ta là đang nhắm thẳng vào Nam Cẩm mà nói. Nam Cẩm nghe xong thở dài, rồi nâng chén rượu lên nghĩ thầm, Nam Nghiệp Thủy là sinh ra mẹ đã mất sớm, được giao cho Kiều phu nhân nuôi dưỡng, nên mới dám khiêu khích mình khi không có cha ở đây. Nam Phiêu Nhứ nghe thấy Nam Nghiệp Thủy nói thế thì khuyên nhủ, Tam muội, muội uống nhiều rồi đấy, có cần tỷ nữ đi đun cho muội bát canh giải rượu không? Nam Nghiệp Thủy hô lên, ta không thèm uống thứ đó, nhưng chỉ là một câu nói thật lòng, nhị tỷ có nghe không? Nam Phiêu Nhứ nghe thấy thế thì nước mắt tuôn rơi nói, ta không có ý đó. Cô ta nghe xong hừ lạnh, hay là tỷ đi theo chị ta mấy ngày nay, ăn được chút bạc nên đã thay lòng đổi dạ rồi. Lúc này Tứ Di Nương ở trong phòng lên tiếng, thứ vô dụng, chỉ biết khóc lóc, học tam muội của ngươi đi, đều là con không có mẹ, ai thảm hơn ai. Nam Nghiệp Thủy nghe thấy mình bị mắng thì tức giận hô lên, ta được Kiều phu nhân nuôi dưỡng, về sau cũng sẽ được gả đi. Có kẻ tốt số sinh ra đã là đích nữ, có người số thảm, mẹ ruột không còn, cả đời không có ngày ngóc đầu lên, mãi mãi bị khinh thường. Nam Phiêu Nhứ nghe xong thì run rẩy khóc lóc. Lúc này Nam Cẩm đã tức giận không chịu nổi nữa, cô đứng dậy xoắn tay áo lên, tiến đến tát mạnh vào mặt Nam Nghiệp Thủy hỏi, ôi chao, tam muội có đau không? Nam Phiêu Nhứ và Nam Nghiệp Thủy thấy thế thì đều giật mình. Nam Nghiệp Thủy ôm mặt nghiến răng nói, ngươi. Nam Cẩm tiến đến nâng cằm cô ta lên cảnh cáo, tam muội, đều thật sự mà, không ở được đêm giao thừa, cha không có ở đây, ta cũng không còn mẹ ruột, không lọt cái câu này của ngươi,
nhất thời không nhịn được nên mới vung một cái tát mà thôi. Nghe không tin hả? Ngươi nhìn lại mà xem. Thế rồi Nam Cẩm lại tiếp tục tát Nam Nghiệp Thủy một cái nữa, cô ta ôm mặt khóc lóc chạy đi. Sau khi xử lý xong, Nam Cẩm nở nụ cười hiền dịu, quay mặt lại nói, để hai muội chê cười rồi, chắc cũng do sức khỏe không tốt thôi ấy mà. Nam Phiêu Như thấy mình được bảo vệ thì vô cùng cảm động, chuyện gì thế này, chống trả lại sau khi bị bắt nạt, hóa ra lại đã và thoải mái đến thế, đây là lần đầu tiên trong đời đấy. Tối hôm ấy sau khi ăn xong, Nam Cẩm quay về từ đường, cô thắp hương cho Nam phu nhân rồi quỳ xuống bái lại, mẹ, chúc mừng năm mới. Năm nay cha nán lại kinh thành, không thể về bên mẹ được, ông ấy viết thư về nhà và nhờ con nói với mẹ là ông ấy rất nhớ mẹ. Mẹ ơi, mẹ đã đi rồi, mấy chuyện ma quỷ chắc là biết rõ hơn con, thật ra con không phải con ruột mẹ, nhưng con có được ký ức của cô ấy, đứa trẻ không có mẹ đáng thương đến nhường nào ha. Nhưng vì mẹ nên cha rất thương con, kể cả khi con thật sự không dễ chịu gì, cha chắc chắn sẽ gặp mẹ trong mơ. Sau khi cúng bái xong, cô đứng dậy nhìn thấy tên thật của Nam phu nhân thì giật mình. Tô Chân Chân, họ Tô, không phải người nhà họ Liễu, Mạnh và Uông sao? Khoan đã, tứ đại gia tộc thông hôn với nhau, chỉ cưới đại tiểu thư. Như thế này chẳng phải là kết hôn họ hàng sao? Không biết số phận bất hạnh của chính thê có liên quan gì đến chuyện này không? Không lẽ vì cha nghĩ đến con cháu sau này nên mới chọn lấy mẹ? Cha thật sự rất yêu thương con gái, miệng không nói nhưng trong lòng tràn ngập yêu thương, nhưng chuyện liên quan đến số phận của bản thân, mình buộc phải làm cho rõ ràng. Nam Cẩm đứng dậy, lúc này ở phía sau, Tứ Di Nương mở cửa từ đường đi vào trong. Bà ta đến gần cô gọi, Nam Cẩm, hôm nay ngươi quay về và bảo vệ Phiêu Nhứ, ta sẽ nói cho ngươi thêm một câu. Bà ta cũng đi đến thắp hương rồi cắm vào lư hương, sau đó xoay đầu khuyên nhủ cô, thật ra gả cho Mạnh Sơn Sách là con đường duy nhất của ngươi. Nam Cẩm nghe xong giật mình thầm nghĩ, trước đây đã từng nghĩ đến chuyện Tứ Di Nương giấu Nam Phiêu Nhứ nhiều năm như vậy, vì sao không gả cho Thuận Nam Vương phủ? Mà Nam Phiêu Nhứ cũng không phải đại tiểu thư thì bà ta sợ cái gì? Quả nhiên Tứ Di Nương cũng biết sự tình, bà ta mỉm cười trêu chọc, để Mạnh Thiên Xu lại cho Nhứ Nhi, để con bé trở thành thế tử phi đi. Nam Cẩm nghe xong thở dài nghĩ, ta còn lâu mới tin mà. Thế là cô bắt đầu đâm chọc lại. Tứ Di Nương ngẩng đầu lên, trên 3 thước là có thần linh, có những lời đã nói từ rất lâu rồi, nhưng Nguyệt lão đều có thể biến nó thành thật. Tứ Di Nương nghe xong lập tức khựng lại. Nam Cẩm cúi đầu nói, trong lòng bà nghĩ thế nào, e là chỉ có mình bà rõ, nhị muội có thể không hiểu. Cô ta động lòng. Tứ Di Nương lại càng chia rẽ, vậy có nữa không? Tứ Di Nương nghe xong sầm mặt hỏi, Nhứ Nhi đã nói gì với ngươi? Cô đáp, nhị tỷ tính tình trầm lặng, tâm tư thiếu nữ thì sao mà nói với ta, nhưng ta và cô ta sống chung, tự nhiên có thể nhìn ra được, thích một người thì có giấu cỡ nào cũng không được đâu. Con người ta bây giờ thế nào, Di Nương chắc đã có đường suy tính, ít nhất là vì Phiêu Nhứ. Di Nương có thể nói với ta vài lời không? Tứ Di Nương nhìn cô do dự một hồi rồi nói, ta sẽ kể cho ngươi một câu chuyện. Khi anh hùng trên thiên hạ tranh thành, Mạnh Lương tướng quân trời phú thần lực, có công lập nước, sau đó Mạnh Lương tướng quân liên hợp 3 gia tộc lại làm ăn, mỗi nơi dựng một ngôi chùa. Nghe nói ngôi chùa này không chỉ chuộc lỗi cho gia tộc Mạnh thị mà cũng là nơi chôn giấu các bí mật của gia tộc. Vị trí của chùa được vẽ lên bản đồ, chia thành 4 phần, được Đại Thông Linh pháp sư của Nam Cương làm phép xăm lên vai sau của những trưởng nữ đời sau của tứ đại gia tộc. Từ đó trở đi, bản đồ bất diệt chỉ xuất hiện trên cơ thể của trưởng nữ gia tộc đó. Tứ đại gia tộc Mạnh, Liễu, Nam, Uông cùng nhau bảo vệ bí mật này, có phúc cùng hưởng, có họa cùng chia, không quên không bỏ. Nam Cẩm nghe xong nghĩ thầm, sao mình cứ có cảm giác có hơi huyền ảo, thật sự là có chút không thể tin được. Mà sau lưng mình có thứ gì không, sao mình lại không biết? Tứ Di Nương nhìn về bàn thờ rồi nói tiếp, tứ đại gia tộc đời đời thông hôn với nhau cũng là vì vậy. Nam Cẩm nghe xong liền bảo, chỉ là truyền thuyết mà thôi, vì truyền qua các đời nên tin nó là thật, coi nó là một định mệnh, không thể vi phạm, đó là sự bất diệt, từ đời này sang đời khác, luân hồi vô tận. Tứ Di Nương nghe cô nói xong thì đáp, tin cũng được, không tin cũng được, bên trong sắp xếp bài vị, ngươi có thể nhìn thấy nữ tử quá đoản mệnh, bao gồm cả mẹ của ngươi, có bao nhiêu người sống qua được mấy con trăng. Mạnh Thiên Xu có số mệnh riêng của hắn, Sơn Sách công tử không phải là huyết thống trực hệ của Mạnh gia, gả cho hắn ta là con đường sống duy nhất của ngươi. Nam Cẩm nghe xong mỉm cười nói, đa tạ ý tốt của Di Nương, ta sẽ bảo vệ tốt bản thân. Tứ Di Nương nhìn cô mỉm cười rồi xoay người đi, chuyện hôm nay hãy coi như ta chưa từng đến đây. Nam Cẩm nhìn bà đi ra ngoài đóng cửa lại, rồi quay lại bài vị nghĩ, trong gia tộc kỳ phả chắc chắn sẽ có ghi chép, có chuyện cười, ghi tang tốc, những chuyện hôn nhân và sinh con, nam nữ qua các năm. Tại sao phu nhân sau khi bị gả đi, rốt cuộc vì lý do gì mà mất mạng? Sau khi chết người ta sẽ hỏa táng hay chôn cất? Sau khi phu nhân chết, con gái sẽ kế thừa lại hình xăm, thì khi nào sẽ ra đời, khi nào sẽ bệnh chết? Những thứ thế này chắc chắn phải có quy tắc để tuân theo. Cô lập tức mở quyển gia phả ra, nhớ lại lúc trước mình soi gương, bóng lưng trắng sạch không có vết mà nghĩ thầm, nếu truyền thuyết là thật, không lẽ hình xăm đó cần phải ở trong một hoàn cảnh đặc biệt hoặc dùng cách đặc biệt nào đó mới có thể hiện ra? Nghĩ kỹ thì Bùi Khắc Xương vẫn sống rất yên ổn, nhưng ngay lúc đó lại bỗng dưng bị giết.
rất có thể là kẻ mặc đồ đen sợ Bùi Khắc Xương đã nhìn thấy hình xăm sau lưng mình, mà từ sau khi mình dùng thủ cung xa, kẻ mặc đồ đen cũng không xuất hiện nữa, lẽ nào hay là hình xăm sẽ hiện ra trong điều kiện đặc biệt, khi người phụ nữ đã được gả đi và không còn cơ thể trong trắng nữa. Vậy Tứ Di Nương nói cũng không sai, Mạnh Sơn Sách là con đường của Thuận Nam Vương phi và chồng cũ là con nuôi của Thuận Nam Vương phủ. Gả cho Mạnh Sơn Sách, rời khỏi Thuận Nam Vương phủ, tự ở phủ riêng, nói không chừng lại có thể tránh được kiếp luân hồi của tứ đại gia tộc. Canh ngọ, Nam Cẩm cùng với Thủy Bảo ra ngoài, Thủy Bảo nói: "Tiểu thư, hôm nay Kiều phu nhân ăn chay." Nam Cẩm đáp: ta biết mà, bà ấy ăn chay niệm Phật, những năm qua đã thấy rồi." Thủy Bảo liền nói tiếp: "Ta nghe nhà bếp đều đang chuẩn bị sủi cảo chay, cũng có nghĩa là hôm nay mọi người đều phải ăn chay." Nam Cẩm nhớ ra bảo: "Phải rồi, hôm nay cha không ở phủ, lúc có cha, Kiều thị biết đường mà lui giấu rất kỹ." Cô cùng với Thủy Bảo đi ra ngoài rồi nói: "Bây giờ đang tìm cơ hội, muốn nhanh chóng nắm quyền nhờ vào con trai." Cô đi đến phủ của Kiều thị. Lúc vừa bước vào bên trong thì có người hùng hổ đi ra ngoài hô lên: "Thế thì ta cũng không cần nể nang làm gì, ta sẽ về nhà ăn." Tứ Di Nương thấy cô thì gật đầu gọi: "Đại tiểu thư, chúc năm mới bình an." Còn Kiều thị gật đầu đáp ứng. Bà ta thấy cô thì hỏi: "Cẩm Nhi đến rồi à?" Nam Cẩm liếc nhìn về phía Tứ Di Nương, rồi đột nhiên mỉm cười nói với bà: "Vâng, lại một mùa xuân nữa, Di Nương vẫn xinh đẹp như ngày nào, mặt xinh như hoa, cha lúc nào cũng thích Di Nương." Tứ Di Nương nghe thấy cô nói như thế thì vô cùng khó hiểu, còn Kiều phu nhân lại nghiến răng nghiến lợi tức giận. Tứ Di Nương mỉm cười, phất khăn tay ngại ngùng đáp: "Thật thế sao?" "Đương nhiên là thật rồi, cái nào cũng có lý do cả, nếu cứ kìm nén thì mau già lắm, nếu Tứ Di Nương cứ rộng lượng, cởi mở như vậy thì sẽ mãi mãi giữ được tuổi thanh xuân." Thế rồi cô liền bật cười ha ha, cái con nhóc này đúng là khó lường. Lúc này Kiều phu nhân ho một tiếng rồi nói: "Hôm nay là Tết âm lịch, Cẩm Nhi đừng làm loạn nữa, trong nhà còn có khách." Mạnh Sơn Sách ngồi một bên cũng lên tiếng: "Năm mới vui vẻ." Cô lập tức quay sang hỏi: "Đại công tử, năm mới vui vẻ, đại công tử đã đến thì đáng ra tôi phải tiếp đón, phiền đại công tử đi cùng tôi nhé." Mạnh Sơn Sách nghe xong thì khó hiểu, sau đó xoay người cùng cô đi ra ngoài. Cô quay sang mỉm cười nói: "Hôm nay khiến công tử chịu thiệt rồi." Mạnh Sơn Sách nghe xong càng nghi hoặc hơn. Cô được Thủy Bảo cởi áo choàng ra, cô đứng ở trong bếp hỏi: "Công tử có khẩu vị riêng không?" Mạnh Sơn Sách liền đáp: "Thanh đạm một chút, ít cay là được." Nam Cẩm nghe xong lập tức vén ống tay áo lên bảo: "Thức trắng một đêm, ta cũng muốn ăn chút gì đó thanh đạm." Mạnh Sơn Sách nghe xong kinh ngạc hỏi: "Nam tiểu thư muốn tự tay vào bếp sao?" Cô gật đầu đáp: "Hôm qua ta đã tiễn mọi người trong nhà đi nghỉ lễ, bây giờ chúng ta chỉ có thể tự ra tay thôi, cơm áo đủ cả." Mạnh Sơn Sách nghe xong nhìn cô mỉm cười nghĩ, cô ấy có trí thông minh khác người, thân là một tiểu thư cao ngạo nhưng lại tự mình xuống bếp nấu cơm. Nam Cẩm chống tay vui vẻ nói: "Tuy đại công tử là khách, nên cũng tới giúp một chút đi nhé." Mạnh Sơn Sách liền gật đầu: "Đương nhiên rồi." Sau đó anh quay sang một bên rửa củ cải cho Nam Cẩm, còn bên này cô đang nhặt rau, sau đó bắt đầu xào nấu vừa. Đừng đánh giá thấp những món ăn này, cách làm đơn giản nhưng đòi hỏi kỹ năng nấu nướng tuyệt vời để có hương vị thơm ngon. Mạnh Sơn Sách vừa giúp cô vừa ngắm nhìn cô xào nấu. Sau một thời gian Nam Cẩm bày đồ ăn ra đĩa. Trong thiên hạ, chuyện đơn giản dễ hiểu nhất, nếu làm được thì sẽ càng ngày càng khó. Mạnh Sơn Sách nghe xong gật đầu, chính là vị này. Nam Cẩm nhìn Mạnh Sơn Sách bắt đầu đánh giá, lòng người cũng vậy, người càng hiền lành tốt bụng thì càng che giấu con người thật của mình. Cô tiến lên hỏi: "Thơm không?" Mạnh Sơn Sách ngây người nhìn cô, anh lại nhìn xuống đĩa thức ăn, cô nhìn chằm chằm anh rồi nhớ lại, anh ta có vẻ rất để ý đến thủ cung xa của mình. Chẳng lẽ anh ta vô tình làm đổ rượu ở hoa viên để thử cái gì đó sao? Nếu lộ ra mình không còn trong trắng, hay là cũng muốn biết có hình xăm tồn tại thật hay không? Mạnh Sơn Sách nhìn đĩa đồ ăn rồi nói: "Đủ sắc đủ hương, chắc hẳn vị cũng rất ngon." Nam Cẩm đưa anh cầm đĩa rồi xoay người tiếp tục cầm các nguyên liệu nấu ăn khác cho vào chảo bếp. Đúng lúc này ngọn lửa bùng lên khiến cô giật mình sợ hãi hét lên một tiếng. Mạnh Sơn Sách lập tức đặt đĩa đồ ăn xuống rồi chạy đến kéo lấy cô sang một bên, lấy cái vung bên cạnh đặt lên bếp để lửa hạ xuống. Thế rồi cô nhìn anh, hai người cùng nhìn nhau, sau đó cô ngại ngùng quay đầu đi. Thủy Bảo ở một bên thấy cảnh tượng đẹp đẽ này thì nhìn chăm chú vô cùng cảm động. Sau một hồi Nam Cẩm gọi: "Đại công tử." Mạnh Sơn Sách lập tức lùi sang một bên bảo: "Xin lỗi, ta đường đột quá." "Ta không sao, đa tạ công tử." Cô nghĩ thầm: "Xin lỗi anh, Sơn Sách công tử, để thử xem sao thì ta phải diễn một vở kịch tình thâm." Nghe nói trước khi Nguyễn Hồng Ngọc gả vào Thuận Nam Vương phủ, hai mẹ con cùng Mạnh Sơn Sách sống rất khó khăn, nên thứ có thể sánh với sơn hào hải vị thì chính là những món ăn gia đình bình thường sẽ kéo gần khoảng cách với anh ta. Bây giờ xem ra đúng thật là như vậy. Cô tiếp tục xào nấu một hồi rồi đặt đồ ăn lên bàn. Mạnh Sơn Sách ngồi xuống cất tiếng: "Nam tiểu thư hạ mình đi cùng ta rất cảm kích, chỉ là quá khứ đã qua nên cũng không phải quá lưu luyến." Cô nghe xong kinh ngạc: "Ngài phát hiện ra rồi?" Anh liền nói: "Ta không phản cảm với chuyện này mà lại có chút thích thú, trong lòng khẳng định ta sẽ cưới tiểu thư. Người chỉ cần là chính mình là được, quá khứ nghèo khó của ta không cần tiểu thư phải trải nghiệm chung, ta của bây giờ sẽ không để vợ ta chịu khó chịu cực."
Mình có thể nhìn ra anh ta đang nói thật, nên ngay bây giờ chính là thời điểm tốt nhất. Nam Cẩm liền diễn kịch giả vờ ngại ngùng, trong tương lai công tử đừng trách ta là được, ta vốn là đứa con ngỗ nghịch lại chẳng giỏi cầm kỳ thi họa. Kinh khủng nhất là hình như vận khí cũng không tốt, luôn vướng phải mấy chuyện gì không đâu, rồi cũng vô tình khiến mạng người bị liên lụy. Mạnh Sơn Sách nghe xong thì trầm mặc nhìn cô tiếp tục giả vờ đau khổ, đôi khi nửa đêm ta cảm thấy sợ hãi và bị ám ảnh bởi những cơn ác mộng. Ta cứ cảm thấy mình sẽ không thể sống lâu được, sẽ chết rất thảm. Mạnh Sơn Sách lập tức vươn tay cầm lấy tay của cô an ủi, ta sẽ bảo vệ ngươi cả đời. Hai người nhìn nhau, Nam Cẩm nghĩ thầm, tuy chưa chắc được Mạnh Sơn Sách có phải là người biết chuyện hay không, nhưng bây giờ lại tăng thêm thiện cảm, biến anh ta thành bùa cứu mạng. Hai người lúc này đang cùng nhau ăn cơm. Bỗng ở bên ngoài có tiếng rầm rầm vang lên, Thủy Bảo vừa nhìn thấy người xuất hiện thì giật mình, thế tử sao ngài lại đến đây? Nam Cẩm nghe xong cũng kinh ngạc, ở bên ngoài Mạnh Thiên Xu hỏi, ta đến tìm đại ca uống rượu, huynh ấy đâu? Nam Cẩm nghe thấy thế thì gương mặt lập tức hiện vẻ coi thường, còn Mạnh Sơn Sách thì thở dài, anh đứng dậy mở cửa ra lên tiếng, nhị đệ ở phía bên ngoài. Mạnh Thiên Xu xuất hiện với bộ đồ khiến người khác phải lác mắt, anh mỉm cười tươi tắn gọi đại ca. Nam Cẩm vừa đi ra nhìn thấy bộ đồ tỏa sáng lấp lánh này thì cũng giật mình. Cô dùng gương mặt như thấy kẻ thần kinh nghĩ, hôm qua còn ăn mặc bình thường lắm mà, gì vậy trời, hôm nay hắn uống nhầm thuốc hả? Mạnh Thiên Xu giao tiếp ánh mắt với cô, rõ biết rồi còn hỏi, ngươi cũng ở đây à? Nam Cẩm dùng ánh mắt trả lời, nhảm nhí, không thì sao? Thế nhưng cô vẫn dịu dàng nói, làm thế tử thất vọng rồi, ta ở đây thật đấy. Không khí lúc này vô cùng gượng gạo. Thủy Bảo nhân cơ hội lén lút chui vào trong để tránh khỏi bầu không khí xấu hổ này. Mạnh Sơn Sách tiến đến vỗ vai Mạnh Thiên Xu, hai huynh đệ ta ngồi với nhau để trễ một lúc rồi hãng đi. Ta đã đồng ý với Cẩm Nhi đến Tàng Thư Các với nàng ấy rồi. Hai chữ Cẩm Nhi như tảng đá lớn rơi trúng đầu của Mạnh Thiên Xu làm anh vô cùng khó hiểu, nghĩ từ khi nào mà thân thiết đến thế. Anh liếc nhìn về phía Nam Cẩm hỏi, Tàng Thư Các của Nam gia? Mạnh Sơn Sách đáp, phải. Mạnh Thiên Xu nghe xong nhíu mày, cô ta không biết tự đi à? Nam Cẩm nghe xong tức giận nghiến răng, nghĩ ta vốn định đi một mình, là đại ca ngươi cứ nằng nặc đòi theo ta đấy được chưa? Cô nhớ lại ban nãy mình đã từng nói với Mạnh Sơn Sách, cha không ở đây, để bớt nhớ mẹ ta định buổi chiều đến Tàng Thư Các một chuyến, tìm lại những ký ức liên quan đến bà ấy ở trong phủ. Mạnh Sơn Sách nghe xong lập tức nói, ta đi cùng cô. Trở lại hiện tại, Mạnh Sơn Sách đứng ở trước cửa nói, nhị đệ, cô ấy là chị dâu tương lai của đệ nên biết chừng mực đi. Thủy Bảo lúc này đã mang áo choàng đến cho Nam Cẩm. Mạnh Thiên Xu nghe xong thở dài, chẳng phải là cần 3 tháng sao, ai biết cô ta sẽ chọn ai? Mạnh Sơn Sách nghe xong liền hỏi, không lẽ sẽ là đệ sao? Mạnh Thiên Xu vừa nghe xong lập tức khựng lại, anh xoay người bảo, thế thì ta coi như chết quách cho rồi. Thủy Bảo cũng đi đến mang áo khoác cho Mạnh Sơn Sách. Mạnh Sơn Sách mặc vào rồi thở dài một tiếng, cứng đầu. Rồi anh quay sang bảo với cô, Cẩm Nhi đi thôi. Cô gật đầu đáp rồi liếc nhìn qua Mạnh Thiên Xu, đi ngang qua anh. Bỗng nhiên Mạnh Thiên Xu kéo lấy tay của cô, kéo cô nhìn mình rồi nói, tẩu tẩu đi đứng cẩn thận, đường tuyết rất trơn, đừng để bị ngã. Nam Cẩm nghe xong ngơ ra, xưng hô gì thế này, tự dưng hắn lại gọi mình là tẩu tẩu, sao lại cảm thấy kỳ kỳ. Cô lập tức rút tay khỏi tay anh rồi tiến về phía chỗ Mạnh Sơn Sách. Mạnh Sơn Sách hỏi anh, không phải là nói muốn uống rượu sao, cùng nhau đi đi. Mạnh Thiên Xu gật đầu đáp rồi đi cùng họ. Tại Tàng Thư Các của Nam phủ, Nam Cẩm đi vào bên trong, khi cha ta có hứng thì sẽ đi mua sách. Trong phủ có rất nhiều sách quý hiếm, hai vị có thể ngồi đây thưởng vượng đọc sách. Mạnh Sơn Sách ngồi xuống gật đầu đáp được, Cẩm Nhi cô cứ bận chuyện đi. Cô vui vẻ, vậy thì tiểu nữ xin thất lễ. Thế rồi cô xoay người vào tìm sách. Mạnh Thiên Xu nhìn theo bóng cô nghĩ, đây là nhà kho của Nam phủ, thường dùng để truyền đồ đạc và ghi chép tiểu tiết của người ở. Vậy mùng 1 năm mới sao cô ta lại bỗng dưng muốn xem mấy thứ này? Nam Cẩm đẩy cửa phòng ra đi vào bên trong rồi thắp đèn lên. Cô đi tìm từng quyển sách, bắt đầu lẩm bẩm, Tô thị, ở đây. Cô lấy ra một quyển sách nghĩ thầm, nhìn những vết hằn cũ kỹ này, hẳn là nó đã bị lật rất nhiều lần. Không lẽ, cô nhớ lại lúc trước Thủy Bảo hỏi cô, tiểu thư sao người lại đọc tiểu sử của phu nhân? Tam thúc từng nói vào ngày giỗ của phu nhân, lão gia lúc nào cũng uống say khướt, sau đó viết bậy bạ trên giấy. Ngoài tên của phu nhân thì chỉ có viết 3 câu, muốn nàng, nhớ nàng, hôn nàng. Nam Cẩm đặt quyển sách xuống bàn rồi ngồi xuống bắt đầu lật ra đọc. Bên trong Tàng Thư Các, Nam Cẩm bắt đầu lật quyển sách ra đọc rồi tổng kết, Tô gia cũng là cống nạp cho nội triều, phụ trách cung cấp vải vóc sa tanh cho các phi tần. Vì chuyện làm ăn sau này, Tô gia và Nam gia thường hành động chung với nhau, mẹ và cha cũng được coi là thanh mai trúc mã, cùng nhau trưởng thành, cả hai cùng nhau học thêu thùa chung một thầy. Mẹ thường gọi cha là sư huynh, những chuyện nhỏ nhặt tí ti như thanh mai trúc mã lúc nhỏ từng bên nhau cũng được cha viết rất cẩn thận trong nhật ký, nhưng sau đó, khi nào đến chuyện mẹ được gả vào phủ thì cũng chỉ nhắc đôi lời về hôn lễ năm ấy. Hôn sự được tổ chức rất gấp gáp, sau cuộc đại hôn, mẹ được chẩn đoán là đã mang thai. Nhưng mẹ mang thai 7 tháng đã sinh, tuy đã mời bà đỡ giỏi nhất đến đỡ đẻ nhưng bà vẫn chết vì khó sinh. Khoảng thời gian này trong sách chỉ viết vội vài dòng, cũng không có nhiều vết bút mực. Dường như cha không muốn đối mặt với chuyện này,
Trong trí nhớ của nguyên chủ, rất ít người đề cập tới chuyện cô là đứa bé chỉ mang thai 7 tháng. Đứa bé sinh chỉ sau 7 tháng thì đúng là rất sớm, dù thật sự cảm thấy ớn lạnh nhưng cũng không quá yếu đuối như kiểu không ở trong bụng mẹ đủ lâu. Sau khi mẹ qua đời, bà được chôn cất trong mộ tổ tiên của Nam gia, không có gì đặc biệt cả. Bỗng cô phát hiện ra điều gì giật mình nghĩ, cái này là gì đây? Cô bắt đầu đọc chăm chăm. Những gì ta đã hứa với nàng nhất định ta sẽ làm được. Cẩm Nhi là con gái ta sẽ từng bước cho con bé. Cả đời này không ai được ức hiếp, không ai được làm hại con bé. Kỳ Anh Hàn không được, Vương gia cũng không được. Đợi ta làm được ta sẽ. Đúng lúc này, có một cơn gió thổi qua khiến cho bấc đèn lung lay rồi làm đổ vào ngọn giấy. Tờ giấy bắt lửa lập tức bị cháy. Nam Cẩm lập tức hất quyển sách xuống, tiêu rồi. Cô lập tức dùng chân dẫm lên để dập tắt ngọn lửa, sau đó lại nhanh chóng cầm ngọn nến lên đặt xuống dưới bàn. Cô cầm quyển sách lên, nhìn nó bị cháy gần hết thì trầm mặc. Sau đó nghiêng người nhìn ra phía cửa sổ. Cửa sổ đóng kín rồi, sao lại có gió lùa? Đúng lúc này Mạnh Sơn Sách cùng với Mạnh Thiên Xu chạy vào hỏi, xảy ra chuyện gì vậy? Cô liền đáp không có gì, ta không cẩn thận nên làm đổ ngọn dầu, bén lửa cháy nửa quyển sách. Mạnh Sơn Sách lo lắng hỏi cô có bị phỏng chỗ nào không? Cô đáp không bị, chỉ tiếc cuốn tập ghi chép. Lúc này bên ngoài có người lên tiếng, đại tiểu thư, có 2 vị công tử đó không? Có muốn cùng nhau dùng bữa khuya không? Nam Cẩm lập tức thu tập sách vào tay áo, mở cửa sổ ra nói, 2 vị công tử đã hẹn nhau ở quán rượu, chắc cũng không cần bữa tối nữa đâu. Tam thúc nghe xong hỏi lại, mùng 1 năm mới mà đã có quán rượu mở cửa rồi sao? Cô liền trả lời ông, công tử nho nhã, Mai Lý Thuyết Sơn, chỉ cần trong ly có rượu thì ở đâu uống mà chẳng được. Tam thúc nghe xong bật cười, thế cũng phải, trong phủ ta vẫn còn chút rượu hảo hạng, chi bằng mời 2 vị mang theo một ít. Mạnh Thiên Xu tựa vào kệ sách lên tiếng không cần, ta cũng chỉ uống hoa từ câu lan tửu, ngày ngày ca hát, chỉ có là mùng 1 năm mới thì có ảnh hưởng gì đâu. Nam Cẩm nghe xong thì khựng lại, cái tên đứng còn không vững bày đặt ra gió, không té chết là còn may rồi. Mạnh Sơn Sách quay sang gọi, nhị đệ. Mạnh Thiên Xu phất tay, đại ca cứ đi cùng gia nhân đi, tiểu đệ tự đi là được. Nam Cẩm quay vào nói, chúng ta cũng đi thôi, những thứ có thể xem được cũng xem xong rồi. 3 người lập tức cùng nhau đi xuống dưới lầu rồi mở cửa phòng ra. Bất ngờ ở trên lầu, một cơ thể từ trên rơi xuống. Tam quản gia nhìn thấy thì kinh ngạc, ông giật mình hét toáng lên. Mạnh Sơn Sách cùng Mạnh Thiên Xu cung hoảng hồn ngơ người, Nam Cẩm thì bị kinh sợ tay ôm chặt miệng. 4 người đứng hình nhìn thi thể đang nằm trên mặt đất. Nam Cẩm nhìn thấy phía trước lập tức sợ hãi lùi về lẩm bẩm, người chết, phụ nữ. Cô kinh ngạc hỏi, cô ta là ai? Tam thúc vừa nhìn thấy xác chết cũng lập tức bịt mũi lại nói, là nha hoàn Liên Tâm bên cạnh Kiều phu nhân. Mạnh Thiên Xu cúi xuống kiểm tra rồi nói, các khớp của cô ta đã cứng đờ, chết ít nhất đã 2 tiếng đồng hồ, rõ ràng là cô ta đã bị siết cổ đến chết. Tam thúc nghe xong run sợ hỏi, chúng ta có báo quan không? Mạnh Thiên Xu đứng dậy nghĩ thầm, tư thế của Liên Tâm rơi đúng ngay vào khoảnh khắc ngay trước mặt mình, hung thủ làm vậy là sao? Cô sợ hãi nghĩ, Liên Tâm không thể là người có hình xăm được, hay đó là ám chỉ cho việc hung thủ có thể đe dọa mình. Vừa rồi một cơn gió mạnh thổi qua bất ngờ đốt cháy bức thư mấu chốt mà cha để lại, không lẽ cũng là do hung thủ đó làm? Kẻ tiếp theo sẽ là mình sao? Nghĩ đến đây cô liền run sợ. Mạnh Sơn Sách lập tức giơ tay lên, dùng ống tay áo che lại cho cô nói, đừng nhìn nữa, mọi chuyện đã có ta, cô không cần phải sợ. Cô mỉm cười đáp, đa tạ đại công tử. Vừa nãy thật sự là rất hoảng sợ, bây giờ thì ổn hơn rồi. Mạnh Thiên Xu liếc nhìn về hành động của 2 người họ, anh nghĩ thầm, thôi bỏ đi, có vài chuyện đại ca nói ra sẽ hợp hơn ta. Anh lập tức cởi áo choàng ra đắp lên xác của thị nữ kia. Nam Cẩm hạ lệnh, Tam thúc mau chóng phái người đến quan phủ báo án đi, kêu người đến kiểm tra thi thể và cũng sắp xếp cho quan phủ điều tra trong ngoài một lượt, có ai khả nghi lập tức bắt lại thẩm vấn. Tam thúc nghe xong lập tức đáp vâng. Đại tiểu thư, buổi tối hôm ấy, bên trong đại sảnh Nam phủ, quan phủ trở lại hành lễ. Phu nhân, đại thiếu gia, đại tiểu thư. Nam Cẩm cau mày hỏi, thế nào rồi? Người bên quan phủ do dự một hồi, cô tức giận đập bàn mắng, nói, người kia khốn đốn bảo, trước tiên là cô ta bị tra tấn, sau đó bị bóp cổ đến chết. Kiều phu nhân nghe xong lập tức kêu lên một tiếng. Nam Cẩm tức giận hỏi, ngoài vết hằn trên cổ còn có vết thương nào khác nữa không? Trên cơ thể thì sao? Có vết thương do bạo lực không? Cổ tay thì sao? Có bị ghìm hãm gì không? Tên đàn ông có để lại dấu vết gì không? Dựa vào đâu mà nói chắc chắn là giết rồi hiếp? Người kia nghe thấy cô hỏi liên tục như vậy thì liền luống cuống. Kiều phu nhân gọi cô, Cẩm Nhi. Nam Hạo Đình cũng tức giận đập bàn. Nam Cẩm nhíu mày nhìn bọn họ, sao người chết không sợ? Một tiểu thư khuê các như mình nói đến chuyện này cứ như gặp phải ma quỷ vậy. 2 người làm nhìn nhau một hồi. Nam Cẩm tức giận nghĩ, nhân sống chết có số không cần nghĩ lắm. Thế cô tức giận nói, trả lời ta. Người kia cúi đầu, không có vết thương ngoài, còn chuyện hiếp rồi giết thì tôi nghĩ chính là như vậy. Cô tức giận đứng dậy hỏi, sao ngươi dám nói những lời như vậy? Ngươi là quan chức trong quan phủ, không phải người tám chuyện trong quán trà, ngươi ăn nói như thế, trước thi thể người chết nói ra lời chân chối cuối cùng của cô ta, còn coi lời đấy như sự thật. Ta hỏi ngươi lần cuối, rốt cuộc Liên Tâm chết thế nào? Người của quan phủ nghe xong toát mồ hôi run rẩy một hồi.
Hắn ta nắm chặt tay rồi nói, thông dâm với kẻ khác, bị người ta bóp cổ chết. Kiều phu nhân nghe xong lập tức đứng dậy mắng, ngươi ăn nói sằng bậy. Kiều phu nhân hô lên, tuyệt đối không thể, nhân phẩm Liên Tâm thế nào ta biết rõ, ta đã sắp xếp chuyện hôn sự cho cô ấy. Đợi sau Tết Nguyên Tiêu sẽ thay cô ấy làm chủ, sao cô ấy có thể thông dâm với đàn ông bên ngoài? Một người lên tiếng, Kiều phu nhân, biết người biết mặt không biết lòng. Phải nói là hung thủ ra tay rất tàn độc, quan chức các người phải làm ra cho rõ, nếu chứng minh được là thông dâm có thể nói là hung thủ là người trong phủ thì. Nam Cẩm nghe xong nghĩ, đúng vậy, phải tính đến khả năng này mới có thể làm rõ được nguyên nhân cái chết của Liên Tâm, hung thủ thực sự là người trong phủ thì sẽ dễ bắt, sợ là có kẻ không quen biết sẽ nhắm đến mình, vậy thì thật đáng sợ. Cô liền hỏi Tam thúc, chuyện sắp xếp điều tra trong phủ thế nào rồi? Tam thúc ở bên ngoài nghe thấy cô gọi, lập tức tiến vào hành lễ nói, tất cả nô lệ và người hầu đã đăng ký không được thả về nhà đều phải chịu kiểm tra một lượt, những ai về nhà cũng phải cho người đuổi theo, chỉ cần không có bằng chứng ngoại phạm thì đều bị bắt và thẩm vấn, có 3 đến 5 người khả nghi. Cô hỏi tiếp, tình hình thế nào rồi? Tam thúc lắc đầu, tôi thấy đều không đúng. Kiều phu nhân nghe xong tức giận nói, mặc kệ có đúng hay không, chỉ cần khả nghi thì đều phải giữ lại phủ để điều tra, càng khắt khe càng có manh mối. Liên Tâm không thể chết oan, Nam phủ ta không chấp nhận nỗi nhục này, lão gia không ở đây, trong nhà thì chứng khí mù mịt, ta phải giải thích với ông ấy thế nào đây? Bà ta quay sang lườm Nam Cẩm rồi nói, Tam thúc, thúc ra đóng cửa lại, đến trước Tết Nguyên Tiêu không cho phép các cô gái ra ngoài, có khách đến thì cứ lịch sự mời đi là được. Nam Hạo Đình nghe xong liền hỏi, Liên Tâm chết ở tàng thư các, lúc ở hiện trường không chỉ có Cẩm Nhi mà còn có cả 2 vị công tử Mạnh gia. Nam Cẩm nghe xong nhíu mày, ca ca, huynh nói vậy là sao? Nam Hạo Đình lên tiếng, muội muội, không phải ta nghi ngờ họ, chỉ là những lời đồn rất kinh khủng, vẫn nên giữ khoảng cách, ít nhất là để tóm được hung thủ thật sự. Hơn nữa, Nam Cẩm nghe xong lập tức cắt ngang, vậy còn vị khách huynh mời đến thì sao, không phải cũng nên giữ khoảng cách thế luôn sao? Nam Hạo Đình nghe xong khựng lại hỏi, bớt lo, sao mà có thể bớt lo được? Nam Cẩm hùng hổ cãi lại, sao lại không thể? Anh ta là con của nhà có gia thế, nói đến động cơ gây án, anh ta còn có nhiều động cơ hơn 2 vị công tử nhà họ Mạnh ấy chứ, người ngoài thì muốn chuyển đi, vậy nên chọn người phù hợp chứ. Nam Hạo Đình nghe xong mắng, ăn nói hàm hồ, vô nghĩa. Lúc này có người chạy vào gọi Tam thúc. Tam thúc xoay người hỏi, chuyện gì mà hớt ha hớt hải thế? Người kia đáp lời, bên ngoài có người đến báo án, có một gái điếm ở Hồng Tú lâu cũng bị giết chết. Nam Cẩm nghe xong liền hỏi, lại gái điếm? Cô nghĩ thầm, chuyện gì xảy ra vậy? Hung thủ đến là vì hình xăm sao? Không lẽ hắn là một tên trộm thích hái hoa, đi sưu tầm những bộ da đẹp? Vậy tại sao Liên Tâm lại đi thông dâm với một tên trộm? Kiều phu nhân nghe xong hô lên, xem ra cái chết của Liên Tâm vẫn còn bỏ ngỏ, chưa biết có phải người trong phủ không. Xem ra năm nay ở Thanh Châu phủ không đơn giản đâu. Mọi người liền đáp, vâng vâng, tôi sẽ đi ngay bây giờ, chúng tôi sẽ đến Hồng Tụ lâu. Các vị yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ mau chóng đưa hung thủ ra trước công lý. Nam Hạo Đình đứng dậy nói, nguyên bộ đầu vất vả rồi, Tam thúc tiễn bọn họ đi. Tam thúc giơ tay mời, vâng đại thiếu gia. Mọi người lúc này đều đã rời đi. Nam Hạo Đình ngồi xuống lên tiếng, ta nghe nói trước đây ở Thanh Lâu thành cũng có một tên trộm khét tiếng, tên là Lăng Điệp Kinh Phong. Nam Cẩm nhớ lại cái tên trước đây từng ở trong phòng tắm thì nghĩ chắc không phải là tên đó đâu. Kiều phu nhân bảo, đúng là có tên trộm, lần trước bất ngờ tấn công em gái con, cha con rất nổi giận, đã náo loạn quan phủ một phen, không biết bây giờ đã ra khỏi nhà lao chưa. Nam Hạo Đình liền bảo, con thấy khá chắc là tên đó, nhốt mấy ngày chưa là gì, còn nuôi mộng báo thù, vì lý do an toàn, bắt đầu từ hôm nay phải bảo vệ cho kỹ đại tiểu thư, không được phép bất cứ ai đến gần. Nam Cẩm nghe xong sửng sốt hỏi, gì cơ? Cô nghĩ nói là bảo vệ, thật ra là giam lỏng thì đúng hơn. Kiều phu nhân ra lệnh, bây giờ phái người nhốt đại tiểu thư vào trong viện, không được xảy ra bất cứ sơ suất nào. Tam thúc hành lễ đáp vâng. Thời gian gấp rút, chỉ đành để đại tiểu thư chịu thiệt vậy. Cô tức giận phản kháng, các người đợi cha ta trở về, ta nhất định sẽ cáo trạng hết các người. Nhưng trong lòng cô lại vui sướng, nhưng mà ngoài mặt thì ngoan ngoãn ở yên trong nhà, nhưng thật ra là âm thầm chuồn ra ngoài điều tra. Nói không chừng như vậy lại càng an toàn hơn. Cô xoay người đi ra ngoài nghĩ, một mình không thể làm được, cần phải nói người bên ngoài hỗ trợ, tìm ai mới được đây. Cô bắt đầu nhớ đến Mạnh Thiên Xu luôn ho khù khụ, nghĩ hắn sao. Lúc này Thủy Bảo tiến đến nói, thưa tiểu thư. Cô ngẩng đầu hỏi, 2 vị công tử vẫn còn đợi ở phòng khách sao? Thủy Bảo đưa cho cô một mẩu giấy. Tam thúc đã khéo léo nhắc nhở, không nên giữ khách lại, họ đã trở về rồi ạ. Nam Cẩm ngó ngàng xung quanh rồi lập tức mở bức thư ra, bên trong có viết 3 canh giờ sau, tàng thư các, Mã Hiên, mùa xuân. Cô đọc xong mỉm cười, tên Mạnh Thiên Xu này. Cô cất mẩu giấy vào tay áo rồi hỏi, chuyện Nam Hạo Đình muốn giam lỏng ta, 2 người bọn họ đều biết rồi sao? Thủy Bảo đáp vâng, đại công tử nói tiểu thư không cần lo lắng, việc ngày ấy đã hứa chắc chắn sẽ làm được, còn thế tử thì lại nói móc, như vậy cũng rất tốt, đỡ cho ngày ấy ngày đêm chăm chú đề phòng, sợ tiểu thư gây họa cho công tử Sơn Sách. Nam Cẩm mỉm cười, không gây tai họa cho Mạnh Sơn Sách, vậy thì hắn chỉ có thể chịu khổ thay cho ca ca hắn thôi.
Thủy Bảo nghe xong lo lắng hỏi tiểu thư, ngài thật sự muốn đi xa, nguy hiểm lắm đó. Cô vui vẻ đáp, trông cậy vào người khác vĩnh viễn không phải là phong cách làm việc của tiểu thư nhà em, đi chuẩn bị cho ta bộ y phục dạ hành đẹp nhất. Thủy Bảo đi theo lo lắng hỏi tiểu thư, làm gì có y phục dạ hành nào mà đẹp chứ? Cô hừ một tiếng, một bộ nam trang là được. Nửa đêm ở trong phủ của cô đang được rất nhiều người hầu canh giữ. Kinh Hòa mang theo một hộp đồ ăn đi đến lo lắng nói, đại tiểu thư từ trưa tới giờ chưa ăn uống gì cả, để ta đi khuyên nhủ một chút. Thủy Bảo đi theo hỏi, tiểu thư chưa bao giờ bị người khác giam giữ như thế này, lại còn bị dọa bởi án mạng, người vẫn là đừng làm ngài tức giận thêm nữa nhé. Kinh Hòa quay lại hùng hổ đáp, không được, tiểu thư đối xử rất tốt với ta, cho dù bị mắng bị đánh, ta cũng phải khuyên ngài ấy ăn một chút. Thế rồi Kinh Hòa lập tức đi vào bên trong, cửa vừa đóng vào Nam Cẩm hét lên, ra khỏi đây ngay, ta không ăn. Kinh Hòa đau khổ bảo, tiểu thư, cô quát lên, cút đi, để ta yên. Ôi chao, hai thị vệ ở bên ngoài nghe xong lẩm bẩm, tên tiểu tử Kinh Hòa này đi theo đại tiểu thư thật không đáng mà. Đúng vậy, biết rõ tính khí của đại tiểu thư, tội gì lại chọn lúc này mà chuốc khổ vào thân. Một lúc sau cả Kinh Hòa lẫn hai người hầu khác đều bị đuổi ra bên ngoài. Thủy Bảo lập tức chạy đến hỏi, ai ra, có phải bị thương rồi không, mau bôi thuốc đi. Sau đó Thủy Bảo đỡ Kinh Hòa rời đi, nhưng mà thì ra đó chính là Nam Cẩm giả trang thành Kinh Hòa. Cô nở một nụ cười. Buổi tối hôm ấy ở tàng thư các, Mạnh Thiên Xu đang đứng ở trên nhà, nhìn thấy Nam Cẩm đang vác theo cái thăng rón rén đi tới, cô tựa thăng vào vách tường nghĩ, chẳng phải là ma ốm không thể thi triển khinh công sao, lại còn chọn chỗ nguy hiểm thế này, hại mình còn phải chuyển cái thang lại đây. Lúc này Mạnh Thiên Xu đứng ở bên trên mái nhà nói, có thời gian mà cầu nhau thì đã leo lên xong từ lâu rồi. Nam Cẩm vừa thấy anh thì giật mình, chết tiệt, người này đến từ khi nào vậy? Cô liền đáp, có thời gian nói lời chua chát, kéo ta lên một tay thì ta cũng đã sớm lên rồi. Ai ngờ anh thật sự vươn tay kéo cô lên trên mái nhà. Cô vội vàng giữ thăng bằng, ta nghỉ ngơi một chút đã. Vì sợ độ cao nên cô lập tức ngồi xuống thở dài. Anh thấy thế thì mỉm cười nhìn về phía cô. Mạnh Thiên Xu nhìn Nam Cẩm nghĩ, có lúc rõ ràng là bình tĩnh muốn chết, nhưng lại cố diễn ra một bộ dạng như thể muốn chết muốn sống, hiện giờ rõ ràng đang sợ hãi, lại cố gắng ra vẻ mạnh mẽ. Đối với nàng ấy mà nói, thay vì đừng sợ, mọi việc đã có ta đây, chỉ có thật sự đồng hành với nàng ấy, cùng nhau phá giải chân tướng truy bắt hung thủ, mới có thể được xem là sự an ủi thật sự đi. Anh đưa túi rượu ra dê cho cô, sưởi ấm một chút đi, đừng để chưa tìm được hung thủ mà chính mình đã bị lạnh cóng luôn rồi. Cô nhận lấy túi rượu đáp, cảm ơn, rồi mở nắp ra uống ừng ực. Sau một hồi cô vui sướng nói khỏe lại rồi, bỗng cô chú ý đến Mạnh Thiên Xu đang nở nụ cười tươi tắn nhìn mình. Nụ cười ấy như và sáng rực rỡ, làm cô phải nheo mắt. Anh thấy thế đắc ý nhĩ, mới chú ý tới. Sau đó anh làm ra vẻ tiên tử, vuốt tóc hỏi, thế nào, bị ta mê hoặc rồi sao, có phải như thế này trông đẹp hơn không? Cô lạnh cả người hỏi, thế tử, ngài không lạnh sao? Anh vừa nghe câu nói như thế thì khựng lại, rồi anh hỏi, nếu không thì cô nghĩ ta mang theo để làm gì? Thật sự nghĩ rằng ta chuẩn bị cho cô sao? Cô đưa bình rượu cho anh nói, thế tử vẫn nên bảo trọng thì hơn, ai biết tên hái hoa tặc có thích mỹ nam tử hay không, có khi chờ để lột ra ngày đó. Mạnh Thiên Xu nghe xong tức giận khóe miệng giật giật mắng, bớt nói nhảm, làm việc chính đi. Cô vội đứng dậy giữ thăng bằng nghĩ, cuối cùng cũng qua được. Vừa rồi nhìn thẳng vào hắn, suýt chút nữa bị vẻ đẹp đó làm cho mù quáng mất, nếu để hắn phát hiện ra, vậy thì mất mặt lắm. Có lẽ nếu hắn không trở thành con tin, vốn nên chói mắt như thế chứ. Thấy anh đứng dậy, cô liền hỏi, trên mái nhà này đã được nha sai kiểm tra qua một lượt, đặc biệt gọi ta lên đây, chắc hẳn ngài đã có phát hiện gì mới rồi nhỉ? Anh chỉ về một hướng đáp, cô nhìn xem, nơi này liên tâm rơi xuống từ chỗ này. Cô liếc nhìn về phía đằng kia, rồi suy ngẫm, cái này dường như dấu vết bị dây thừng siết ra. Chúng ta đều cho rằng liên tâm bị người ta bóp chết, lột ra, sau đó di chuyển thi thể tới đây rồi đẩy xuống. Vì vậy khi xác minh chứng cứ ngoại phạm, đã bỏ qua rất nhiều người. Nếu thi thể của liên tâm đã được đưa đến đây trước và cố định bằng dây thừng, hung thủ có thể dùng cách khác để kiểm soát thời điểm nàng rơi xuống. Anh gật đầu trả lời, vì vậy hung thủ rất có thể là người trong bóng tối, bởi vì không ai nghi ngờ những người ở trong tàng thư các lúc đó sẽ là hung thủ. Cô nghe xong giật mình hỏi, vậy hung thủ chẳng lẽ là? Anh gật đầu. Nam Cẩm đưa ra đáp án, đại ca của ngài. Còn Mạnh Thiên Xu lại nói, quản gia Tam thúc. Hai người vừa nghe xong thì lập tức trừng trừng lườm nhau, cả hai đều xoay người đáp, không đời nào, làm sao có thể? Cô thở dài, đây chỉ là suy đoán của chúng ta, một vết hằn nhỏ không thể chứng minh được điều gì, dù sự thật có là như vậy, cũng không có nghĩa trong số những người ở tàng thư các lúc đó nhất định có kẻ là hung thủ. Anh xoay người, thôi quên đi, chúng ta đến Hồng Tụ lâu xem một chút đi. Cô lập tức đáp lời, vừa đúng ý ta. Mạnh Thiên Xu với Nam Cẩm cùng Tần Thành đi ra khỏi Nam phủ. Nam Cẩm làm bộ mặt coi thường nghĩ, còn tưởng rằng Mạnh Thiên Xu có cách gì ghê gớm để đưa mình ra khỏi phủ. Ai ngờ, cô nhớ lại lúc trước, anh búng tay một cái, Tần Thành lập tức từ trên nóc nhà xuất hiện hành lễ, Tần Thành bái kiến thành chủ. Nam Cẩm nghe xong giật mình ngơ ngác, cô liếc nhìn anh, chết tiệt, tên này còn có ám vệ bên cạnh sao? Thành chủ gì cơ? Mạnh Thiên Xu hạ lệnh, đưa chúng ta ra khỏi đây.
Tần Thành đáp vâng, rồi liền túm lấy cổ áo của Nam Cẩm kéo cô nhảy lên trên mái nhà ngay lúc cô còn chưa hiểu điều gì xảy ra. Mạnh Thiên Xu vừa dùng khinh công nhảy lên nóc nhà thấy Nam Cẩm đã ngất xỉu thì cũng giật mình. Nam Cẩm nhớ lại lúc đấy mà nghiến răng, cô ghét bỏ nhìn Mạnh Thiên Xu nghĩ, người tên Tần Thành kia quả không hổ danh là ám vệ, theo sát Mạnh Thiên Xu như một cái bóng, hơn nữa hỏi hắn gì hắn cũng im lặng, trong mắt chỉ có chủ tử của hắn, coi mình như là không khí. Tần Thành báo cáo với Mạnh Thiên Xu, cô gái lầu xanh đã chết kia tên gọi là Trầm Thu Nương, cách chết giống với cô nương Liên Tâm nhưng có chút bất đồng. Trầm Thu Nương bị bóp cổ chết trước, sau đó mới bị lột da, hơn nữa quần áo chỉ là bị xé rách, cũng không bị xâm phạm. Nam Cẩm nghe xong thầm nghĩ, từ báo cáo của Tần Thành đến xem, kể từ khi Bùi Khắc Xương chết, hẳn đã âm thầm điều tra dưới sự chỉ đạo của Mạnh Thiên Xu, thế lực cường đại nhất đến từ Nhiếp Chính Vương Cơ Ứng Hàn. Còn có hai phe thế lực khác ẩn rất sâu, cực kỳ bí ẩn, lại còn có mục đích riêng, và thân phận kẻ đứng sau là ai, Tần Thành vẫn chưa tra được, nhưng có thể xác nhận một điểm duy nhất, thế lực này có liên quan đến mình, hơn nữa mọi chuyện xảy ra trong thành Thanh Châu gần đây, hết thảy mưu tính cạnh tranh đều là hướng về phía mình. Tần Thành tiếp tục nói, rõ ràng trên người đại tiểu thư Nam gia có một thứ rất quan trọng, có kẻ muốn đoạt lấy, có kẻ muốn bảo vệ. Nam Cẩm nghe xong cúi đầu. Mạnh Thiên Xu liếc sang cô hỏi, có vẻ như cô đã biết rồi, ngoài điều đó ra còn gì nữa không? Cô quay đầu đáp, không nói cho ngài biết. Mạnh Thiên Xu mỉm cười, ta là đang giúp cô đấy, đang nghĩ rằng chúng ta nên tin tưởng. Anh chưa nói xong cô đã ngắt lời, cảm ơn, nhưng ta có thể tự mình làm rõ mọi thứ bằng bản lĩnh của mình, mặc dù hiện giờ ngài và ta đi cùng một chỗ, nhưng lòng người cách bụng, sự tình liên quan đến mạng sống của ta làm sao dám giao phó. Mạnh Thiên Xu nghe xong thì khựng lại, anh trầm mặc nghĩ, nếu là trước đây mình sẽ cảm thấy Nam Cẩm nói không sai, thậm chí còn có chút khâm phục, nhưng bây giờ khi biết nàng đang ở trong tình thế nguy hiểm, mình không ngần ngại bày mưu tính kế cho nàng. Vậy mà nàng chỉ nói một câu lòng người cách bụng để đẩy người khác ra xa, sự tin tưởng không bình đẳng như vậy thật khiến người ta giận dữ. Anh thở dài rồi nói, cô tự đánh giá bản thân quá cao rồi, khi cô không thể tự bảo vệ mình, có một số việc biết càng nhiều nguy hiểm càng gần. Cô quay đầu đáp, thế tử nói không sai, nhưng tính cách Nam Cẩm ta là như vậy, dù có chết cũng phải chết cho rõ ràng. Mạnh Thiên Xu nghe xong thốt lên, Nam Cẩm, cô ngăn anh lại, thế tử đừng nói nữa, đã đến Hồng Tụ lâu rồi. Hai người ngẩng đầu lên thấy Tú bà đang mời chào các quan khách vào trong, rồi hai người cùng đi vào với nhau. Bà chủ tức giận mắng, con tiện nhân đó muốn tiền đến điên rồi, khách gì cũng dám nhận, tặc hán tử giết người cướp của, ta có thể có biện pháp gì chứ? Hiện tại đã chết, còn bị người lột da, tất cả đều là tự làm tự chịu. Tần Thành hỏi bà ta lần cuối thấy vị khách đó, bà có ấn tượng gì không? Bà ta đáp có chứ, người đó tuổi không lớn, dáng người thấp bé gầy gò, da đen kịt, ta còn tưởng là Đào Trộm Mộ không đấy. Mặt mũi hắn trông ra sao thì ta không có ấn tượng, hắn che che giấu giấu, không muốn cho người khác nhận ra. Lúc đó ta nghĩ đó chắc chắn là kẻ mà con tiện nhân Thu Nương trêu chọc. Trở về không biết lai lịch thế nào, nhưng ta lấy được bạc là được rồi. Nam Cẩm nghe xong nghĩ, dù là Tam Thúc hay Mạnh Sơn Sách đều không phù hợp. Chẳng lẽ hung thủ thật sự là người khác? Tú bà dẫn họ đến căn phòng bị niêm phong rồi nói, nơi này chính là phòng của Thu Nương. Thi thể đã được quan phủ mang đến nghĩa trang, nhưng bên trong bài trí, chăn đệm đều không động đến một tấc, quan phủ còn dán giấy niêm phong nữa. Tần Thành nghe xong lập tức đưa cho bà ta một túi bạc nói, bà lui xuống đi. Bà ta vui sướng đáp, đa tạ khách quan. Mạnh Thiên Xu đẩy cửa ra, Nam Cẩm lập tức che mũi lại, anh nhìn thấy cô căng thẳng như thế thì nắm lấy tay cô, để ta làm, cô đừng động vào. Sau đó anh liền vào bên trong. Nam Cẩm hỏi anh, có gì đặc biệt không? Anh đáp lời, không có gì. Giống với cách nói của quan phủ. Cô nghe xong hỏi hung thủ không phải cùng một người sao? Anh liền nói, có thể lắm. Mạnh Thiên Xu dẫn Nam Cẩm đến bên giường, chỉ về phía chiếc giường nói, nhìn này. Cô nhìn chiếc chân bị bẩn rồi nói, dấu vết đen nhánh này, dường như còn có cảm giác gì lạ. Cô lại quay đầu nhìn căn phòng, trong phòng sạch sẽ như thế, duy chỉ có trên giường là có vết đen. Đây chắc hẳn là dấu vết do hung thủ để lại khi xảy ra vụ án. Nam Cẩm định trèo lên giường thì Mạnh Thiên Xu nhanh tay ngăn cô lại rồi bảo, để ta làm. Cô nhìn anh cảm động nghĩ, tiểu thúc hiện tại sao lại khác hẳn với thời gian trước, khi cả hai còn hay chọc ghẹo đấu khẩu với nhau, có nguy hiểm, hắn thật sự đứng ở phía trước chống đỡ. Anh thấy thế thì đen mặt, chỉ một chút manh mối, đừng có mà lau sạch hết đi. Chút cảm động của cô vừa rồi lập tức bị tức giận nhấn chìm, cô thầm mắng, chết tiệt, thu hồi cảm động vừa rồi của ta. Anh tiến lên vươn tay chạm vào vết bẩn rồi ngửi thử, sau đó liền nói, hình như là cho đáy nồi. Anh phủi tay đi rồi bảo với cô, vừa rồi Tú bà nói người khách cuối cùng Thu Nương tiếp dáng người thấp bé, làn da đen kịt. Cô gật đầu, còn nói người đó là Đào Trộm Mộ. Mạnh Thiên Xu nghe xong lên tiếng, Tú bà sở dĩ nói như vậy, hiển nhiên người này đen đến mất tự nhiên, không phải là nông phu đen do phơi nắng, cũng không phải là người đào mộ bình thường tái nhạt do không thấy ánh mặt trời, mà là đen do âm khí quá nặng. Cô nghe xong giật mình kinh ngạc hỏi, chẳng lẽ màu da này là do bôi cho đáy nồi để ngụy trang? Anh giải thích, có khả năng và rất có thể là một nữ tử. Cô nghe xong kinh ngạc hả lên, anh tiếp tục nêu ra suy nghĩ của mình,
Nếu là nam tử không muốn bị người khác nhớ mặt, chỉ cần trực tiếp đeo một cái mặt nạ liền an toàn. Dù sao tú bà chỉ nhận tiền không nhận người, nhưng nếu là một nữ tử cố tình đeo mặt nạ, trong tình huống không thấy rõ ngũ quan, người khác sẽ tự nhiên chú ý đến các đặc điểm khác của cơ thể, chẳng hạn như yết hầu, ngực, vóc dáng. Cô nghe xong liền bảo, vậy nên thay vào đó, cứ lộ mặt tự nhiên, hơi ngụy trang một chút, chẳng hạn như đen đến mất tự nhiên kỳ lạ, ngược lại sẽ làm cho người ta bỏ qua đặc điểm chí mạng nhất trên người nàng. Thu nương không bị xâm phạm. Điều này càng thêm chứng minh hung thủ là nữ tử, bây giờ có thể xác định rằng hung thủ không chỉ có một người, chỉ sợ là đoàn đội gây án. Tuy nhiên bất kể là Thu nương hay Liên Tâm, đều không phải là người mang theo đồ đằng, vậy lột da của các nàng lại có ý nghĩa gì đây? Lúc này Mạnh Thiên Xu đặt tay lên vai cô, khiến cô giật mình hất tay anh ra rồi quay đầu lại, anh lập tức túm chặt lấy tay cô tức giận bảo, "Ngài." Anh liền nói, "Đừng động đậy, ta hình như nhìn thấy Thu nương." Cô nghe xong sợ hãi, "Đừng nói bậy, người chết thì đã chết, ngài đừng có nói linh tinh." Anh liền bảo, "Nam Cẩm, cô ra ngoài chờ ta, Thu nương dường như có lời muốn nói với ta." Cô sợ hãi kêu lên, "Mạnh Thiên Xu, anh trấn an, ngoan." Anh xoa đầu cô liền gật đầu đáp, "Được rồi, ta sẽ chờ ngài ở bên ngoài. Ngài nói chuyện với cô ấy cho tử tế, có thù oán hay tâm nguyện chưa hoàn thành gì, ta sẽ nghĩ biện pháp thay cô ấy." Anh gật đầu, được." Nam Cẩm đi ra ngoài nghi hoặc nghĩ, nhìn thấy Thu nương cái gì chứ? Mạnh Thiên Xu chắc chắn đã thấy được nguy hiểm, mới muốn đẩy mình ra ngoài. Bên trong phòng rốt cuộc có gì? Cô vừa mở cửa ra, không thấy người đâu thì giật mình, không phải Tần Thành đang canh ngoài cửa sao? Hắn đâu rồi? Cô đi xuống lầu nghĩ, chạy đi đâu rồi? "Chủ tử, ngươi đang gặp nguy hiểm kìa." Lúc này bên trong phòng, Mạnh Thiên Xu lên tiếng, "Xuống đi." Người mặc áo choàng đen lập tức nhảy từ bên trên đáp xuống dưới đất, sau đó lôi từ trong ngực ra một bức thư được cuốn vải vàng. Mạnh Thiên Xu thấy thế thì nhíu mày, rồi quỳ xuống nhận lấy bức thư. Người đồ đen nói, "Lời của chủ tử, thuộc hạ đã truyền lại cho thế tử rồi, đây là cơ hội ngàn năm có một, chỉ cần thế tử làm xong chuyện này cho chủ tử, vận mệnh bị vây khốn của Mạnh gia sẽ chấm dứt trong tay thế tử, đi con đường nào thế tử hãy suy nghĩ kỹ đi." Mạnh Thiên Xu nghe xong thì trầm mặc đứng dậy nói, "Tỷ ta." Người kia liền bảo, "Lan Lăng tướng quân nơi đó, chủ tử tự có an bài, huống hồ chuyện này tướng quân cũng đã ngầm đồng ý, thư của tướng quân chắc không lâu nữa cũng sẽ đến thành Thanh Châu. Khi thế tử hoàn thành công việc, chủ tử sẽ ban bố ý chỉ cưới Lan Lăng tướng quân cũng không cần hao tổn cả đời ở nơi biên cương hoang vu, cả ngày làm bạn với Hoàng Sa Kim Quan nữa." Người kia đưa anh một viên dược rồi bảo, "Xuân mới phúc mới, đây là thuốc giải của năm nay, thuộc hạ cũng hy vọng đây sẽ là viên cuối cùng." Anh cầm viên thuốc nghĩ thầm, năm ngoái đến thời điểm này còn có thể tự mình trốn đi, năm nay sợ là không được rồi, hy vọng có thể vượt qua trước khi Nam Cẩm trở về. Anh đem viên thuốc uống vào. Người kia lập tức rời đi, thuộc hạ còn phải về kinh phục mệnh, thế tử bảo trọng. Ở dưới lầu, Nam Cẩm ngó ngàng xung quanh nghĩ, chuyện gì xảy ra thế này? Mình tìm khắp nơi mà không thấy Tần Thành đâu cả. Cô nhìn thấy một người đang ôm hai nữ tử trước mặt thì nảy ra một ý nghĩ, tráng hán này có vẻ là một hiệp khách, tìm hắn hỗ trợ thử xem. Cô lập tức chạy đến gõ cửa phòng, kẻ kia tức giận mở cửa ra mắng, "Con mờ nó, thằng nào không có mắt đi phá chuyện người ta đang làm việc trong chốn phong nguyệt vậy hả?" Nam Cẩm sợ hãi đưa ngân phiếu ra nói, "Vị đại hiệp này, tiểu đệ gặp chút rắc rối, mong ngài giúp đỡ một chút." Tráng hán vừa thấy lập tức cầm lấy ngân phiếu lớn tiếng, "Chuyện gì? Ra ngoài tứ hải đều là huynh đệ, có thể giúp thì ta sẽ giúp." Nói rồi ông ta khoác vai của Nam Cẩm. Cô vội vàng dẫn ông ta chạy đến phòng của mình, bên trong có một tiếng rên rỉ. Nam Cẩm sợ hãi, "Thế tử?" Tráng hán liền hỏi, "Bên trong đó thật sự đã xảy ra chuyện gì rồi?" Dứt lời hắn ta đạp cửa xông vào. Nam Cẩm cũng hô lên, "Mạnh Thiên Xu." Hắn ta rút dao ra. Nam Cẩm thấy Mạnh Thiên Xu đang nằm co quắp trên mặt đất thì sợ hãi, cô lo lắng gọi, "Mạnh Thiên Xu." Cô nghĩ thầm bộ dạng này sẽ không phải là phát độc chứ. Cô lập tức đỡ anh dậy hỏi, "Ta có thể giúp gì cho ngài? Gọi đại phu đến nhé." Mạnh Thiên Xu hé mắt ra, nhìn thấy Nam Cẩm đang gọi mình hỏi mà, "Ngài có thuốc không? Đau lắm sao?" Anh giật mình nghĩ, "Nam Cẩm." Anh đáp lời, "Không sao đâu." Nam Cẩm lo lắng, "Sao có thể không sao được chứ?" Tráng hán đi vòng quanh căn phòng một hồi rồi bảo, "Tiểu huynh đệ, ta đã tìm một vòng rồi, trong phòng này không còn ai khác đâu." Cô liền nhờ vả, "Đến giúp ta một tay, trước tiên giúp ta mang hắn đi chỗ khác, có phòng trống không?" Tráng hán giúp cô đỡ Mạnh Thiên Xu dậy rồi bảo, "Đến chỗ ta đi." Cô nghe xong khựng lại, "Chỗ của huynh?" Người kia cười lớn, "Sao thế? Rộng rãi thoải mái, lại có cả cô nương hầu hạ nữa. Ta nhìn bộ dáng trắng trẻo này của đệ, chắc cũng là tiểu thiếu gia trong nhà, làm sao mà biết hầu hạ người khác chứ?" Cô nghe xong nghĩ, cũng đúng, tuyệt đối không thể để Mạnh Thiên Xu biết mình là người đã hầu hạ hắn, thế là cô liền bảo, "Đành làm phiền huynh vậy." Nam Cẩm lập tức đẩy cửa phòng ra, bên trong, các cô nương A, B, C đều quay mặt sang nhìn họ, bầu không khí lúc này vô cùng trầm mặc. Tráng hán cõng theo Mạnh Thiên Xu bước vào trong, còn Nam Cẩm thì ôm lấy kiếm của ông ta. Một vị cô nương lên tiếng, "Xong ra, thêm hai người nữa, chẳng phải làm khổ tỉ muội chúng ta, ngài cũng nhẫn tâm sao?" Tráng hán đặt Mạnh Thiên Xu nằm xuống giường rồi nói, "Bớt nói nhảm đi,
hầu hạ hắn cho tốt, nghe theo lời vị tiểu huynh đệ này. Cô nương lên tiếng, xong ra, đây là trốn ôn nhu, không phải là y quán. Chúng ta là nữ nhân hồng trần, không phải là. Tráng hán kia tức giận hỏi, nói thêm một câu nữa thử xem. Cô nương nghe xong thì tức giận quay đầu đi. Nam Cẩm nhìn họ nghĩ kẻ háo sắc tham tài, chỉ cần chút tiền là có thể sai khiến. Tuy nhiên, tên song đao khách này háo sắc nhưng không mê sắc, tham tài nhưng không tham lam, xem ra là người có thể dùng được. Cô đứng dậy, cầm theo một chút bạc bảo, phiền huynh tìm một đại phu đến đây giúp ta nhé. Chỉ là hôm nay là mùng 1 đầu năm, e rằng sẽ không dễ mời được. Vị tráng hán kia lập tức giơ tay ngăn cản, vừa rồi cũng không giúp được gì, bạc này ta sẽ không thu, ta sẽ đi mời đại phu ngay, mặc kệ là mùng mấy đầu năm, cho dù có trói tay cũng phải trói hắn đến. Tiểu huynh đệ ngươi yên tâm, những nữ nhân này ta đều đã đưa tiền cả rồi, ngươi cứ việc sai khiến tùy ý, ta đi đây, sẽ quay lại ngay. Hắn ta phất tay rồi rời đi. Nam Cẩm mỉm cười đáp được. Ở bên trong phòng, một cô nương vắt khăn rồi đưa cho Nam Cẩm. Cô nhận lấy khăn rồi nhíu mày hỏi, ngươi đã dùng son phấn hoa đào, đi rửa sạch tay đi rồi hãy thay ta giặt khăn. Vốn Mạnh Thiên Xu bị dị ứng với hoa đào, cô sợ anh bị ốm nặng thêm. Cô nương kia nghe xong liền câu có bảo, rót trà, đưa nước, giặt khăn, thật sự coi chúng ta như tiện tỳ để sai khiến sao? Vãn Vãn, ngươi đi thay chậu nước đi. Cô nương tên Vãn Vãn nghe xong liếc nhìn về Nam Cẩm. Nam Cẩm nghe thấy thế thì tức tối quay đầu lại, rồi lấy trong người mình ra một ngân phiếu. Cô nương Đồ Vàng thấy thế thì lập tức thay đổi sắc mặt, mỉm cười vui vẻ định nhận lấy, nhưng Nam Cẩm thu lại rồi bảo, vừa rồi không cãi lại, ngân phiếu này là của ngươi, còn bây giờ nó không nhận ngươi nữa. Cô quay sang bảo với Vãn Vãn, ngươi lại đây. Có thể thấy cô nương này trong lòng không phục khi bị sai khiến, chỉ cần mình bỏ ra chút tiền giúp nàng, chắc chắn sẽ khiến nàng ta toàn tâm toàn ý mà làm việc. Nam Cẩm cầm tờ ngân phiếu nói, 100 lượng này cho ngươi, ta chỉ cần nước nóng sạch sẽ, những việc khác không cần quan tâm. Cô nương tên Vãn Vãn kia nghe xong vui sướng cầm lấy chậu lên, còn cô nương mặc đồ vàng thì vô cùng tức giận. Vãn Vãn nói, tỷ tỷ, đừng nóng vội, có tiền thì mọi người cùng nhau kiếm, tỷ vừa làm tiện tỷ một hồi, ngân phiếu này ta chia cho tỷ một nửa vậy. Cô nương mặc đồ vàng nghe xong tức giận, ta thèm gì chút tiền đó của ngươi. Nam Cẩm lại lấy ra ngân phiếu mỉm cười hỏi, hiện tại tổng cộng 500 lượng, có đủ không? Cô nương đồ vàng lập tức đáp, đủ. Nam Cẩm dùng khăn lau người cho Mạnh Thiên Xu, tự mình chăm sóc anh, còn ba cô nương thì đứng bên cạnh nhìn cô. Nam Cẩm chỉ về phía Vãn Vãn rồi nói, nàng ta ở lại giúp đỡ, hai người các cô có thể ra ngoài trước. Hai cô nương kia hành lễ đáp, vâng. Nam Cẩm hỏi, cô tên là gì? Cô nương kia trả lời, tiểu nữ tên là Liễu Vãn Vãn. Nam Cẩm nghe xong kinh ngạc, lại mang họ Liễu sao? Cô gái kia liền hỏi, không phải là Liễu gia ở Kim Lăng? Nếu thật sự là người của Liễu gia, ta tội gì phải lưu lạc trốn phong trần này? Cô nương, tay cô lạnh không? Ta đi lấy lò sưởi cho cô nhé. Cô kinh ngạc bảo, sao cô? Cô kinh ngạc nghĩ, mình rõ ràng mặc nam trang mà. Cô gái kia thở dài, nếu chút nhãn lực này cũng không có, thì ở loại địa phương này, e rằng ta đã sớm thiệt thòi không còn rồi. Nam Cẩm liền hỏi, cô có biết gì không? Vị khách cuối cùng mà Thu cô nương gặp trước khi chết, cô đã từng gặp qua chưa? Nam Cẩm nghĩ, xem ra nàng ta thực sự biết điều gì đó. Vị khách nhân đã giết Thu nương, kỳ thật là một nữ nhân, còn lý do vì sao không báo cho quan sai, đại khái là để tự bảo vệ. Nhiều một chuyện không bằng ít đi một chuyện. Liễu Vãn Vãn nghe xong quay lại hỏi, cô nương chính là quan sai hay là có quen biết gì với Thu nương? Nam Cẩm đáp, ta không phải quan sai, cũng không quen biết nàng ta, chỉ là nếu không bắt được hung thủ, người tiếp theo bị đưa đến nghĩa trang e rằng sẽ là ta. Liễu Vãn Vãn nghe thấy thế thì giật mình quay đầu lại hỏi, cô là Nam Cẩm sao? Cô nghe thấy thế thì nhíu mày, cô ta lại biết mình sao? Cô liền bảo, cô biết những gì, không ngại nói ra một chút đi. Liễu Vãn Vãn liền nói, ta cũng không biết gì cả, chỉ là trong lúc vô tình nhìn thấy trên cổ tay của hung thủ có một vết hằn nhỏ, nhìn rất giống vòng tay dâu tôm. Nam Cẩm nghe xong trầm mặc, nói ra mới nhớ, Nam phủ cũng có một vị nữ tử thường đeo vòng tay dâu tôm, chẳng lẽ là nàng ta? Liễu Vãn Vãn tiếp tục nói, nếu không có gì nữa thì ta đi lấy lò sưởi nhé. Sau một thời gian, Mạnh Thiên Xu tỉnh dậy, anh ngồi dậy ngó ngang xung quanh nghĩ, ở đây, mình nhớ rõ đã nghe thấy giọng nói của Nam Cẩm, y phục cũng được thay rồi. Lúc này, Liễu Vãn Vãn bước vào bên trong hỏi, thế tử gia, ngài tỉnh rồi sao? Anh nghe xong giật mình hỏi, ngươi là ai? Anh nghĩ thầm, sao một nữ tử lầu xanh lại ở trong phòng của mình? Liễu Vãn Vãn tiến đến nói, ngài thật không có lương tâm, người ta đã cởi y phục. Nói sai mất, là không có y phục mà chăm sóc ngài suốt một đêm, giờ ngài lại không nhận ra ta, đêm qua ngài còn nắm tay, gọi người ta là tri kỷ, là bảo bối, ngài quên hết rồi sao? Anh không mắc bẫy mà hỏi, nàng ấy đâu rồi? Liễu Vãn Vãn vươn tay định chạm vào người anh, ai cơ? Anh lập tức hất tay nàng ta ra rồi ho. Liễu Vãn Vãn bảo, đi ăn sáng rồi, lát nữa sẽ quay lại. Ai nha, yếu đuối vậy sao? Anh cau có hỏi, đêm qua nàng ấy qua đêm ở đây sao? Liễu Vãn Vãn bật cười đáp, không phải đâu, ở đây toàn là dung chi tục phấn, làm sao đại tiểu thư Nam gia lại bằng lòng ở lại qua đêm được chứ? Nàng ấy đã để lại 500 lượng bạc, có rất nhiều tỷ muội nguyện ý hầu hạ thế tử đấy nhé.
Mạnh Thiên Xu nghe xong gương mặt sa sầm lại, anh tức giận mắng, ra ngoài. Mình đang tức giận vì cái gì chứ? Dựa vào cái gì mà Nam Cẩm phải vì mình mà hạ thấp thân phận để làm một ít việc phục vụ người khác? Bỏ tiền thuê người đã là tình nghĩa không tệ rồi, nhưng mình nhớ mang máng đêm qua giọng nói của nàng ấy vang lên bên tai, chẳng lẽ đó là mơ? Lúc này Nam Cẩm bước vào bên trong. Mạnh Thiên Xu và Liễu Vãn Vãn đều nhìn về phía cô. Nam Cẩm dẫn theo hai hạ nhân, một người mang theo điểm tâm, một người mang theo lụa là những thứ cần dùng đem vào bên trong. Nam Cẩm mỉm cười hỏi, tỉnh rồi à? Mạnh Thiên Xu nhìn cô nghĩ dưới mắt nàng có chút quầng thâm xanh nhạt, sợ là đêm qua nàng ấy chưa chợp mắt. Nam Cẩm nói, ta trọ ở khách điếm suốt chặng đường đi tới đây, thực sự có chút mệt, có phải sắc mặt không tốt hay không? Những hạ nhân khác bắt đầu bày biện đồ đạc xuống phòng. Nam Cẩm thở dài nói, khách điếm nhỏ của thương nhân An Ngụ, ván giường thì cứng, chăn đệm cũng ẩm ướt, mùi dầu đèn cũng không dễ chịu chút nào. Mạnh Thiên Xu liền hỏi, vậy nên cô mua những thứ này à? Cô mỉm cười đáp, đến đây xem ngài đã chết chưa, cũng phải có chỗ ngồi đàng hoàng chứ. Lúc này một người làm tiến đến hỏi cô, công tử, còn mấy cái chăn và gối này mua giờ à? Cô liền hỏi, mua nhiều quá à? Vậy thì giúp thế tử thay cái khác đi, dù sao ở Kim Lăng cũng nổi tiếng là một kẻ ăn chơi, chắc hẳn cũng phải có chút yêu cầu. Người làm liền đáp vâng, rồi nghĩ thầm, ngay từ đầu chẳng phải là để mua những thứ này sao, làm sao bây giờ lại biến thành dư giả. Mạnh Thiên Xu cởi chăn ra, vậy ta liền cảm ơn cô nhé. Cô phất tay đáp, tiện tay mà thôi, khách khí rồi. Xem ra chuyện đã trôi qua êm đẹp rồi, mình vẫn giữ được hình tượng cao lãnh chi hoa. Những người khác lúc này đang bận rộn khoác áo choàng vào cho Mạnh Thiên Xu. Anh sờ rồi nói, chỉ là nội y mới đây này, chất liệu thực sự không tốt. Cô liền bảo, ở Hồng Tụ lâu này, ngài còn mong có thể có chất liệu gì tốt chứ? Một thân sạch sẽ này vẫn là ta bỏ ra 50 lượng bạc tìm đến cho ngài thay đấy. Thế rồi cô liền sặc, hắn nở một nụ cười bảo, nội y này tuy rằng thô, nhưng trong ký ức của ta, bàn tay thay y phục cho ta vẫn mềm mại trơn mịn, không biết là vị cô nương nào ở Hồng Tụ lâu nhỉ? Đợi ta khỏe lại, nhất định phải cảm ơn đàng hoàng mới được. Nam Cẩm lập tức chỉ về hướng Liễu Vãn Vãn nói, cô ấy. Liễu Vãn Vãn mỉm cười, y phục là do tôi thay, nhưng nội y thì không tiện lắm. Tôi là Thanh Tín, chỉ bán nghệ không bán thân, mong tiểu huynh đệ thông cảm cho tôi, về phần còn lại cứ giao cho nàng là được rồi. Trong lòng tôi rất cảm kích. Thế tử muốn cảm ơn thì nên hảo hảo cảm ơn vị tiểu huynh đệ này, suốt đêm Bất đại phu đến cửa khám bệnh, lúc chăm sóc ngài thì ôn nhu tỉ mỉ, không hề giao cho ai khác. Liễu Vãn Vãn đi ra cửa nghĩ thầm, tuy rằng Nam tiểu thư muốn mình giữ bí mật, nhưng nói như thế này có vẻ là tốt nhất đúng không? Liễu Vãn Vãn mở cửa ra vẫy tay, vào đi. Đây, người làm khác cũng vội vã nói, chuồn thôi. Nam Cẩm ngồi lại tức giận phụng phịu nghĩ, nha đầu này. Trong phòng lúc này chỉ còn lại Mạnh Thiên Xu và Nam Cẩm, bầu không khí lúc này vô cùng trầm mặc. Mạnh Thiên Xu ho khan một tiếng đỏ mặt nói, cảm ơn. Cô ngại ngùng đứng dậy nói, quần là do đại phu giúp thay, ngài có thể ngồi dậy được không? Bữa sáng sẽ nguội mất. Mạnh Thiên Xu liền đáp, nếu không được, cô có chịu đút cho ta ăn một lần không? Cô thở dài xa sầm mặt mũi nói, ta sẽ đổ thẳng lên đầu ngài đấy. Hắn nghe xong trầm mặc không nói gì nữa. Anh liền đứng dậy tiến đến gần bàn ăn ngồi đối diện cô. Cô nhìn anh nghĩ, so với tối qua, trông hắn khá hơn nhiều rồi. Cô đưa đũa cho anh hỏi, sao lại thành ra thế này? Anh đáp lời, cuối năm dù sao cũng phải trọng tố xương cốt một lần, nếu không, dựa vào cái gì để cầu thả thêm một năm nữa? Nam Cẩm nghe xong nghĩ thầm, ý là hắn đã uống thuốc giải do hoàng thượng ngự ban à? Cái gọi là thuốc giải lại khiến cho người ta chết đi sống lại một phen. Vậy mà tra tấn người như vậy, những năm trước hắn đều uống thuốc ở nhà, lần này vì để giúp mình mà. Cô liền hỏi, Tần Thành. Anh đáp lời, huynh ấy không sao, muộn một chút nữa sẽ đến. Cô gật đầu, ồ, cơ thể ngài không sao chứ? À, tuy đã mời đại phu cho ngài, nhưng nhìn ông ta có vẻ không giúp được gì nhiều. Nếu anh ở lại Hồng Tụ lâu, ta sẽ chiếu cố chăm sóc anh, còn nếu phải về biệt viện, ta sẽ nhờ Song gia hộ tống anh trở về. Hắn đang gắp miếng rau lên nghe thấy thế thì khựng lại. Cô tiếp tục bảo, ta phải về nhà. Kinh Hòa không chống đỡ được bao lâu nữa. Hắn lên tiếng, Nam Cẩm, đừng điều tra nữa, nếu cô tin tưởng ta, chuyện này có thể hay không? Cô liền đáp, không thể. Cô nhíu mày nghĩ, để cho mình tin tưởng ngoan ngoãn chờ người khác cứu, cũng như quyết định sinh tử của bản thân. Điều đó chưa bao giờ là phong cách của mình, còn tưởng rằng Mạnh Thiên Xu hiểu mình, nên sẵn lòng cùng mình điều tra chân tướng, nhưng cuối cùng chỉ là mình tự nguyện thôi sao? Anh khuyên nhủ, nếu chỉ dựa vào một mình, sẽ không thể tìm ra sự thật mà cô mong muốn. Anh thầm nghĩ, mình vốn dĩ là một kẻ ngoài cuộc để phá bỏ thế cục, nhưng bởi vì bức mật thư tối qua, mình cũng đã bị cuốn vào rồi, mà Nam Cẩm chỉ có rời xa vòng xoáy này mới có thể an toàn hơn. Cô nhìn anh nghĩ, mình đã coi hắn là bằng hữu, nhưng bây giờ hắn lại muốn phân rõ giới hạn, mỗi người đi một ngả. Cô khoanh tay, thở dài, nếu thế tử đã muốn chia tay, vậy chúng ta đếm sổ sách, tính toán rõ ràng đi. Tốt, làm những gì đã từng bỏ ra, mình thu hồi lại là được. Cô tiếp tục nói, ngài đã giúp ta cũng đã chăm sóc ngài cả đêm, chúng ta không ai nợ ai. Còn về phần giường đệm này, bữa sáng này, ta tính ngài 200 lượng bạc, phiền ngài sau khi trở về nhớ gửi đến Nam phủ cho ta.
Anh nhìn cô tưởng tượng đến bộ dáng tức giận xoay người của cô mà mỉm cười nghĩ, bình thường Nam Cẩm sẽ không nói thêm lời nào mà chỉ trầm mặc cao ngạo rời đi, bây giờ lại làm ra hành động ngây thơ đáng yêu thế này, có phải chứng tỏ nàng ấy rất quan tâm hay không? Làm cho người ta nhịn không được muốn trêu chọc một chút, thế là anh liền nói, không được, ta không nhận. Cô nghe xong thì liền tức giận nghĩ, làm gì vậy? Đang chia tay mà có thể nghiêm túc đối đãi một chút không? Anh thở dài nói, ta liều mạng giúp cô, trong khi cô vẫn còn một ít vàng bạc, thế mà còn tính toán 200 lượng với ta. Đại tiểu thư Nam gia như vậy có thích hợp không? Cô tức giận đứng dậy nói, ta đã chăm sóc ngài cả đêm đó. Anh nhắm mắt hỏi, hả? Không phải Vãn Vãn cô nương chăm sóc sao? Cô nghe xong thì tức giận đến không nói lên lời. Hắn tiếp tục nói, hóa ra là cô à, vì tôi mà bưng trà rót nước, thay y phục, đút thuốc, ngồi chờ đợi cả một đêm là đại tiểu thư Nam gia sao? Cô tức tối xoay người rời đi, ta đi rồi. Mạnh Thiên Xu nói với Nam Cẩm, nếu đã như vậy, đừng nói là 200 lượng, cho dù là 2000 lượng, ta cũng sẵn lòng. Chút nữa ta sẽ sai người hầu đưa đến Nam phủ, cảm tạ đại tiểu thư đã chăm sóc. Cô nghe xong tức giận nhìn về phía anh, rõ ràng biết mình là lén trốn ra ngoài, biết rõ trong mắt người ngoài mối quan hệ của chúng ta mập mờ phức tạp, rõ ràng biết mình vừa rồi chỉ là lời nói trong lúc tức giận. Nếu hắn thật sự đưa 2000 lượng bạc đó mình sẽ xấu hổ chết mất. Anh tiếp tục nói, đùa thôi, phần ân tình này của cô ta sẽ khắc ghi trong lòng, sẽ không dùng tiền bạc để trả đạp nó, còn chuyện chia tay cũng chỉ là lời nói vô căn cứ, cô sớm muộn gì cũng là người của trấn Nam Vương phủ, tính mạng và an nguy của cô ta quan tâm hơn bất cứ ai. Nam Cẩm nghe xong nghiến răng nghĩ, người này thật là mặt dày quá đi. Cô xoay người bảo, có lẽ nếu biết được chân tướng, ta sẽ không cần phải gả vào trấn Nam Vương phủ. Anh nghe xong nhíu mày hỏi, vậy cô muốn gả cho ai? Cô liền đáp, ta gả cho ai liên quan gì đến ngài? Anh nghe xong siết chặt tay, lệnh của phụ mẫu, lời của bà mối. Huống hồ, cô nghe xong mỉm cười hỏi, ồ, thế tử đây không giống ngài chút nào, ta nhớ vào cái lúc ngài tìm mọi cách ngăn cản ta gả vào vương phủ, cũng đâu có nghĩ đến lệnh của phụ mẫu, lời của bà mối, điều gì đã thay đổi vậy? Chẳng lẽ là do một đêm chăm sóc của ta sao? Mạnh Thiên Xu bị cô trêu chọc lại thì trầm mặc không nói gì nữa. Nam Cẩm vừa đi ra ngoài cửa thì thấy Tráng Hán bước đến. Hắn hỏi, người thế nào rồi, tỉnh lại chưa? Cô đáp lời anh ta, đa tạ Song gia đã hiệp nghĩa giúp đỡ, người đã tỉnh lại rồi, người trong phủ sẽ tự đến đón hắn. Song gia nghe xong bảo, cảm ơn tiểu huynh đệ đã xem trọng ta. Ta không nhà không cửa, không có gì trong tay, thật sự không xứng với một tiếng gia, ta tên là Hồ Hữu Song. Tiểu huynh đệ cứ gọi ta là lão Hồ đi. Nam Cẩm gật đầu đưa một lá thư cho Hồ Hữu Song rồi nói, Song gia chẳng qua là thời vận không tốt, không cần tự coi nhẹ bản thân. Trước đó huynh nói không tìm được công việc phù hợp, ta đã viết lá thư tiến cử này, huynh đem nó đến tìm Hồ lão cửu của bang Tào Tống Giang, nhờ ông ấy trông nom, chắc chắn ông ấy sẽ giúp huynh sắp xếp. Hồ Hữu Song nghe xong kinh ngạc, tiểu huynh đệ, tại sao đệ lại đối xử tốt với ta như vậy? Cô mỉm cười trả lời anh, nhà ta là gia đình thương nhân, làm ăn buôn bán, ta biết huynh không tệ, mong huynh sau này sẽ giúp đỡ ta một hai phần. Trước tiên coi như ta đầu tư vào mắt nhìn của mình, không cần quá cảm động, sau này nếu huynh thành công, trả lại cho ta 3 phần là được, nếu không thì cũng không sao, buôn bán mà, làm gì có chuyện luôn thắng mà không thua lỗ. Hồ Hữu Song nghe xong hành lễ, ta nhất định không phụ lòng mong đợi của huynh đệ, chờ khi nào ca ca lăn lộn ra dáng người, để cứ việc lên tiếng. Nam Cẩm hành lễ đáp lại, tốt, ngoại trừ Thủy Bảo và Kinh Hòa, mình còn cần thêm càng nhiều người đáng tin cậy và hữu dụng. Sự cảm kích mạnh mẽ trong giây phút ấy, biết đâu sau này sẽ bị quên lãng, chỉ có mối nhân tình chảy chậm dài lâu mới có thể đi được lâu dài. Tại phòng củi của Nam phủ, Nam Cẩm ngó nghiêng xung quanh rồi đẩy cửa đi vào bên trong. Cô tiến đến lấy y phục rồi nói, tìm thấy rồi, đêm qua cô đã dặn Tiểu Thủy Bảo giấu đồ ở đây. Cô lấy đồ ra nghĩ, chỉ cần đổi một thân y phục rồi lại đến bếp nhỏ bưng một chút thức ăn mang về phòng là có thể đem Kinh Hòa đổi ra được rồi. Cô vừa chọc vào lớp y phục thì một làn khói xuất hiện khiến cô giật mình. Cô lập tức thả bộ quần áo xuống thầm nghĩ, không xong, vẫn là không cẩn thận hít phải một hơi, là mê dược hay là độc dược. Thế rồi cô liền ngã xuống. Lúc này từ bên ngoài có một người tiến vào, cô nhìn thấy được dung mạo của người kia thì giật mình nghĩ, Uông Giải Ưu. Uông Giải Ưu bế cô lên rồi đưa vào bên trong. Nam Cẩm giả vờ ngất nghĩ, may mà chỉ hít một hơi liền nín thở, nên mới có thể nhanh chóng tỉnh lại thế này. Dựa vào mùi hương mai vàng vừa rồi ngửi được cùng với mùi hương nặng nề của hiện tại mà suy đoán, mình chắc hẳn vẫn còn ở Nam phủ. Trước tiên cứ giả vờ ngất đi, âm thầm quan sát một chút đã. Uông Giải Ưu đặt cô lên trên giường, vuốt ve tai cô rồi mỉm cười. Nam Cẩm trong lòng điên cuồng nghĩ, dừng lại, dám động vào ta một lần nữa lão nương sẽ liều mạng với ngươi. Đúng lúc này có người xông vào, ngươi không thể làm vậy được. Hắn ta liền hỏi, tại sao không thể? Phá thân của cô ta rồi lấy ra cô ta, chúng ta cùng làm việc cho một chủ nhân, sớm hoàn thành nhiệm vụ chẳng phải tốt hơn sao? Nam Cẩm nghe xong nghĩ thầm, nghe giọng nói này, quả nhiên là Uông Giải Ưu, mình biết ngay hắn không phải thứ gì tốt mà. Không nghĩ tới hắn còn quen biết Tứ Di Nương nữa. Tứ Di Nương đóng cửa phòng, bà ta đi vào bên trong nói, nếu có thể dễ dàng như vậy, ngươi và ta đã chẳng cần phải giết những kẻ vô tội trước kia làm gì. Đây là Nam phủ, nếu động vào Nam Cẩm,
chắc chắn sẽ đả thảo kinh xà, đến lúc đó làm hỏng việc của chủ nhân. Ngươi và ta gánh vác không nổi đâu. Nam Cẩm nghe xong kinh ngạc nghĩ, Liên Tâm và Thu Nương là hai người này giết. Uông Giải Ưu đứng dậy hỏi, Liên Tâm vô tội sao? Cô ta là một nha hoàn, muốn theo ta về Tây Nhung làm Uông gia phu nhân. Si tâm vọng tưởng như thế chẳng phải là chết chưa hết tội sao? Còn về kỹ nữ Hồng Tụ Lâu, dù sao cũng là ngươi giết, vô tội hay không ta chẳng biết nữa. Tứ Di Nương liền bảo, chúng ta đều cùng làm việc cho chủ nhân. Nếu đã bàn bạc xong thì ngươi không được tùy tiện làm bậy, mọi thứ phải làm theo kế hoạch, chờ đến ngày đại hôn của Nam Cẩm và thế tử trấn Nam Vương. Liễu Giai đại tiểu thư và tướng quân Lan Lăng cũng sẽ đến Thanh Châu tham dự hôn lễ, đến lúc đó lại giết người lấy ra. Với mấy vụ giết người lấy ra cùng thủ pháp giống nhau như trước đây, chúng ta có thể trực tiếp đổ tội cho hái hoa tặc, chẳng ai có thể tra ra động cơ lấy ra của ngươi và ta. Hắn ta chỉ về phía Nam Cẩm hỏi, vậy còn da trên người Nam Cẩm thì sao? Tứ Di Nương đáp, chuyện đó không cần ngươi lo, chờ cô ta gả vào trấn Nam Vương phủ rồi, ta sẽ có được da của cô ta. Ngươi vẫn nên suy nghĩ nhiều một chút về miếng da người của Uông gia các ngươi rốt cuộc bị trộm đi nơi nào đi. Uông Giải Ưu nghe xong thì khựng lại, Nam Cẩm nghĩ thầm, miếng da người đồ đằng của Uông gia bị trộm mất, xem ra tìm lại vật bị mất chỉ sợ mới là mục đích thật sự của Uông Giải Ưu khi đến Trung Nguyên lần này. Không thèm quan tâm đến kế hoạch của Tứ Di Nương, tự ý hạ mê dược vào mình để lấy ra, có lẽ là để chiếm trước công lao, vạn nhất hắn không tìm lại được miếng da của Uông gia, vẫn có thể dùng da của mình để lấy công chuộc tội. Uông Giải Ưu tức giận hừ lạnh, ngươi đừng xen vào chuyện của ta, chỉ với thân phận hiện tại của ngươi, một Tứ Di Nương dung tục vô năng của Nam phủ có thể làm khó dễ ta sao? Đúng lúc này có một tiếng động vang lên khiến hai người bọn họ giật mình. Mạnh Sơn Sách bước vào hỏi, nếu tính cả ta thì sao? Nam Cẩm nghe xong nghĩ thầm, Mạnh Sơn Sách vốn là một người quân tử dịu dàng khiêm tốn. Thật ra ngay từ đầu ấn tượng của mình về hắn cũng không tệ lắm, nhưng những nguy cơ xung quanh khiến mình dần có sự đề phòng và mất niềm tin với hắn. Cho nên hiện tại có vẻ như việc hắn đứng sau màn không phải là điều khó chấp nhận, nhưng còn tên ngốc kia thì làm sao bây giờ? Hắn đã biết chưa? Nếu biết rồi liệu hắn có thể thản nhiên chấp nhận hay không? Dù sao hắn đối với vị ca ca cùng mẹ khác cha này chính là thật lòng kính yêu. Uông Giải Ưu nhìn Mạnh Sơn Sách hỏi, ngươi cũng là người của Cơ Ứng Hàn sao? Mạnh Sơn Sách nghe xong nhíu mày nói, không liên quan đến ngươi. Hắn ta lại nhìn về phía Nam Cẩm đang nằm trên giường rồi bảo, ngươi chỉ cần lo việc tìm lại miếng da người đồ đằng bị thất lạc của Uông gia, chuyện ở thành Thanh Châu không cần ngươi nhúng tay vào. Uông Giải Ưu nghe xong tức giận hừ lạnh, Tiết cô nương vào Nam phủ đã mười mấy năm cũng không bắt được Nam Cẩm, nếu bây giờ không ra tay, chẳng lẽ chờ ngươi cưới cô ta rồi mới giết, đó chẳng phải tàn nhẫn hơn sao? Mạnh Sơn Sách liền đáp, chỉ có trở thành thê tử của ta, nàng mới có thể tiếp tục. Đồ đằng ta sẽ mô phỏng lại, không nhọc người quan tâm. Uông Giải Ưu nghe xong tức giận hỏi, ngươi điên rồi à? Ngươi có biết cái giá phải trả khi làm thế lớn đến mức nào không? Một khi mọi chuyện lộ ra, ngươi có biết kết cục sẽ ra sao không? Giết người lấy ra rõ ràng là biện pháp đơn giản nhất, chẳng lẽ? Hắn ta nhìn về phía Nam Cẩm đang nằm trên giường rồi hỏi, không phải chứ, đại công tử, đừng nói với ta là ngươi đã thích đại tiểu thư nhà họ Nam rồi đấy nhé. Mạnh Sơn Sách vừa nghe xong thì sa sầm mặt mũi, anh lạnh lùng nhìn về hắn ta, nằm ở trên giường Nam Cẩm hốt hoảng nghĩ, sao không nói gì nữa, thừa nhận rồi sao? Uông Giải Ưu mỉm cười nhìn về phía Mạnh Sơn Sách, vậy Nam Cẩm giao cho ngươi xử lý. Dứt lời hắn ta liền rời đi. Mạnh Sơn Sách lại liếc nhìn về phía Tứ Di Nương, Tứ Di Nương hỏi, ngươi định ngồi đây đợi cô ta tỉnh lại rồi mới đi à? Mạnh Sơn Sách xoay người đáp, không cần, ngươi tự xem mà làm đi. Tứ Di Nương liền nói, được rồi, ta sẽ gọi Thủy Bảo tới. Mạnh Sơn Sách hỏi lại, Thủy Bảo? Tứ Di Nương nói tiếp, đại công tử có ánh mắt thật tốt, coi trọng một cô nương rất thông minh đấy. Cô ấy đã phát hiện ra ta có điều không ổn từ lâu rồi, lần này chạy đến Hồng Tụ Lâu, nói không chừng cũng có thể tìm ra được chút manh mối. Thay vì giấu giếm, không bằng thẳng thắn một chút. Mạnh Sơn Sách nghe xong thì trầm mặc. Tứ Di Nương tiếp tục nói, yên tâm, cô ấy cũng không biết thân phận của ngươi, hơn nữa ta thấy cô ấy cùng thế tử cũng không hợp nhau. Trong cuộc tuyển chọn phu quân vào tháng 3, cô ấy vẫn sẽ chọn ngươi thôi, các ngươi đã có hôn ước từ trước, sớm ngày thành thân cũng coi như cứu mạng cô ấy. Ta ở Nam phủ vui chơi giải trí nhiều năm như vậy, coi như trả lại cho Nam Tắc Sơn. Nam Cẩm nằm ở trên giường nghe thấy thế thì run rẩy lộ ra vẻ ghét bỏ. Mạnh Sơn Sách bảo với bà ấy, cảm ơn. Tứ Di Nương cắt ngang, này, đừng cảm ơn ta, tuy rằng chủ tử rất coi trọng ngươi, ngay cả Hàn Tuyết Trâm cũng ban cho ngươi, nhưng Nam Cẩm không phải là con chim hoàng yến trong lồng, nếu cô ấy gây ra chuyện gì ngươi phải tự gánh vác. Còn ta chẳng biết gì cả, tên tiểu tử Uông gia thì nóng vội, ta sợ hắn sẽ làm hỏng chuyện. Mạnh Sơn Sách nghe xong liền bảo, ta giữ hắn lại, vẫn còn có giá trị. Bà ta mỉm cười đáp tiếp theo chúng ta sẽ theo kế hoạch, giết chết Liễu Giai đại tiểu thư và Mạnh Thiên Cơ. Đến lúc đó cho dù Thanh Phong Lăng Điệp không dựa vào được, chúng ta cũng có thể lưu lại manh mối để đẩy hắn ra gánh tội, dù sao thì mạng của Liên Tâm cũng phải do hắn trả. Nam Cẩm nằm trên giường nghĩ thầm, hôm nay lượng thông tin có chút lớn a, mình phải sắp xếp lại. Uông gia đại khái đã phản bội minh ước, ra tay giết người thân của mình, giết người lấy ra để đầu nhập vào Nhiếp Chính Vương Cơ Ứng Hàn,
những tấm da người đó không hiểu sao lại đột nhiên mất tích hoặc bị đánh cắp. Vì thế Uông Giải Ưu đến Trung Nguyên để tìm. Tứ Di Nương Tiết Bảo Thoa là quân cờ mà Cơ Ứng Hàn sắp đặt ở Nam phủ ngay từ đầu, chính là vì mình mà tới. Tứ Di Nương có lẽ còn giấu giếm điều gì đó, nhưng Nam Phiêu Nhứ là điểm yếu của bà ta, hơn nữa bà ta có lẽ đã có chút lòng trắc ẩn với mình. Nếu không trước đó cũng sẽ không ngăn cản Uông Giải Ưu tùy tiện làm bậy với mình. Về phần Mạnh Sơn Sách, dù không biết nguyên nhân tại sao hắn lại trở thành tay chân của Cơ Ứng Hàn, nhưng hắn rất được Cơ Ứng Hàn tín nhiệm, có lẽ hắn chính là kẻ áo đen đã giết chết Tiết Phàm cùng Bùi Khắc Xương. Mạnh Sơn Sách còn thâm sâu khó lường hơn mình tưởng. Tuy nhiên, cô nhớ lại lời của Mạnh Sơn Sách đã nói, chỉ có thể trở thành thê tử của ta, nàng mới có thể tiếp tục sống. Cô thầm nghĩ, không thể vì mạng sống mà gả cho hắn, tuyệt đối không. Thủy Bảo chạy vào bên trong phòng gọi tiểu thư, tiểu thư. Nam Cẩm mở mắt ra giả bộ tỉnh dậy. Thủy Bảo đỡ cô dậy lo lắng hỏi, tiểu thư này, có chỗ nào không thoải mái không, có cần gọi đại phu không ạ? Cô đáp không sao. Thủy Bảo vô cùng lo lắng. Tứ Di Nương bảo em đến đây lấy đồ, em vừa tiến vào liền phát hiện ra tiểu thư, gọi mấy tiếng cũng không tỉnh, dọa chết em rồi. Tiểu thư có biết chuyện gì đã xảy ra không? Cô ôm đầu giả bộ run sợ kể lại, ta chỉ nhớ mình đến phòng cũ lấy y phục để thay, sau đó liền không nhớ rõ nữa. Về chuyện đồ đằng tạm thời đừng nói đến. Thủy Bảo nghe xong tức giận, sẽ không phải là Tứ Di Nương đã mê hoặc tiểu thư chứ? Bà ta đây là muốn làm gì? Cô ngồi dậy xuống giường bảo, ta cũng không biết, để sau rồi tính. Kinh Hòa thế nào rồi, không bị Kiều Thị và Nam Hạo Đình phát hiện chứ? Thủy Bảo đáp lời cô, tạm thời thì vẫn chưa, nhưng rất có khả năng sẽ bị đó ạ. Vậy nên tiểu thư, chúng ta mau thay y phục rồi trở về thôi. Sau đó Nam Cẩm lại thay y phục, cùng với Thủy Bảo cầm theo 2 hộp đồ ăn tiến vào nói, tiểu thư, đến giờ dùng bữa rồi ạ. Tiểu thư bên trong phòng nằm gắt gỏng, không ăn. Ra ngoài, Nam Cẩm liền nói, được rồi, là ta đây, vất vả cho ngươi rồi. Kinh Hòa đang giả nữ thấy cô thì vui vẻ nói, đại tiểu thư. Nam Cẩm vừa nhìn thấy gương mặt của Kinh Hòa thì khóe miệng giật giật hỏi, người ăn mặc thế này là muốn hù chết người từng người vào đây hả? Kinh Hòa ngại ngùng đứng dậy, không phải, chỉ là nô tài hơi căng thẳng, sợ bị lộ tẩy, càng khẩn trương lại càng đắp nhiều lên mặt, nên mới thành ra thế này. Cô nghe xong liền lên tiếng, mau để Thủy Bảo tẩy trang thay quần áo cho ngươi đi. Kinh Hòa ngại ngùng nhận lấy khăn đáp vâng. Nam Cẩm thoáng nghĩ, không cẩn thận đã biến thành đại lão nữ trang, giờ phải làm sao đây? Kinh Hòa lau mặt xong thì hỏi, đại tiểu thư, tình hình Hồng Tụ lâu thế nào rồi ạ? Có tra được manh mối gì không? Cô ngồi xuống, không có, chẳng thu được gì cả. Kinh Hòa nghe xong tức giận, đến tột cùng là ai vậy chứ? Bây giờ các cô nương trong thành Thanh Châu ai ai cũng hoảng sợ, sợ rằng mình sẽ là người kế tiếp, ngay cả cửa cũng không dám ra ngoài. Chừng nào hung thủ chưa bị bắt, e rằng đại tiểu thư vẫn chưa thể tự do, chỉ có thể chờ lão gia trở về. Cô thở dài bảo, quên đi, ở nhà cũng không sao. Nói đến đại hôn của ta, có mời Liễu gia đại tiểu thư và tướng quân Lan Lang không? Kinh Hòa liền nói, công tử Thanh Thương của Liễu gia và thế tử đều thuộc một trong tứ công tử của Kim Lăng. Mạnh gia cưới vợ, Liễu gia sao có thể không đến? Huống hồ Vương phi Thụ Nam trước đây có ý định gả Liễu gia đại tiểu thư cho thế tử, chỉ chờ sau khi đại công tử cưới vợ xong. Ai ai ở trong thành Kim Lăng cũng biết điều này, bây giờ tiểu thư lại biến thành người chọn vị hôn phu giữa hai huynh đệ, làm sao Liễu gia đại tiểu thư có thể ngồi yên được? Chắc chắn là sẽ đến. Cô nghe xong nghĩ, cái tên ma ốm đó còn rất nổi tiếng. Kinh Hòa gãi đầu nói, còn về tướng quân Lan Lăng, thiệp mời đã gửi từ lâu, chỉ là tướng quân nơi tiền tuyến, muốn trở về mà không được, hoàng thượng cho phép hay Nhiếp Chính Vương đồng ý thì không thể về được, cho nên nô tài hiện tại thật không biết ngày ấy có tới hay không. Nam Cẩm liền nói, người thay ta nhìn chằm chằm một chút, nếu có tin tức thì sớm hồi báo cho ta. Kinh Hòa lập tức đáp vâng, chợt nhớ ra điều gì nói, còn có một ít chuyện. Cô phất tay gọi Kinh Hòa lại gần. Cô nghĩ thầm, không biết mấy người Uông Giải Ưu còn định giết bao nhiêu nữ tử vô tội, mình chỉ có thể cố gắng hết sức, có thể cứu được một người là một người. Cô thì thầm bên tai của Kinh Hòa rồi dặn dò, làm theo lời ta dặn, phần còn lại ngươi tự liệu mà làm. Kinh Hòa lập tức đáp vâng. Buổi sáng ở trong phòng, Nam Cẩm đang ngồi trên chiếc ghế quen thuộc, tựa vào tủ đầu giường mà ăn vặt. Đúng lúc này ngoài cửa vang lên tiếng rầm rầm, khiến cho cả cô lẫn Thủy Bảo đều giật mình. Thủy Bảo vươn tay mở cửa ra, thì nhìn thấy con bồ câu Điền Hải đã lâu không xuất hiện đang đập cửa. Nam Cẩm thấy thế hốt hoảng bật dậy nghĩ, ý gì đây, hồn ma bồ câu trở về để chúc Tết sao? Thủy Bảo ôm được Điền Hải trên tay thì vui mừng nói, Điền Hải, hóa ra ngươi chưa bị hầm thành canh bồ câu à? So với trước kia, hình như còn béo hơn những hai lạc. Nam Cẩm sờ vào người nó, vuốt ve nó bảo, ngay cả lông cũng bóng bẩy mượt mà. Thế rồi cô phát hiện ra dưới chân của nó có một bức thư, cô lấy ra bên trên đó viết, quá béo nên không thích hợp cho món canh này, vật về nguyên chủ để bày tỏ lòng. Nam Cẩm đọc xong bức thư thì siết chặt lấy, cười lạnh một tiếng nghĩ thầm, đã chia tay rồi, còn ân cần cái gì nữa. Thủy Bảo đóng cửa xong quay đầu lại chỉ về phía bức thư nói, tiểu thư, mặt sau tờ giấy còn có chữ. Cô nghe thấy thế, lập tức lật sang. Trên đó viết, ta cam nguyện phụng bồi, nếu nhàn rỗi không có việc gì thì chỉ mong hạ thủ lưu giữ lại phấn hoa đào để tự sử dụng. Thủy Bảo xem xong thì bật cười, còn Nam Cẩm thì thở dài,
Cô cốc đầu Thủy Bảo rồi hỏi, em cười khúc khích cái gì? Thủy Bảo che đầu hỏi, thế tiểu thư lại cười cái gì? Cô liền đáp, ta cười vì có kẻ lành sẹo đã quên đau, lại muốn tới trong tay ta tự chuốc lấy cực khổ. Thủy Bảo nghe xong tò mò, hả? Vậy tiểu thư, em có nên đi lấy phấn đào không ạ? Cô ngạc nhiên, lấy cái gì? Phấn hoa đào? Thế tử người ta đã trêu chọc em chưa? Tâm nhãn đừng xấu xa như vậy. Thủy Bảo nghe xong toát mồ hôi gọi, tiểu thư. Nam Cẩm phất tay, đừng ngẩn người ra đó nữa, đi mài mực đi. Thủy Bảo nghe xong đáp, ồ, lòng dạ nữ nhân thật khó đoán, như mò kim đáy biển. Trong thư phòng, giấy đã rơi thành một đống trên mặt đất. Nam Cẩm vẫn còn đang nghiêm túc suy nghĩ, không biết viết gì, cô lại bắt đầu viết lên, thịt bò om ăn kèm gà xé, hương vị thơm ngon đậm đà. Sau khi viết xong, cô cảm thấy vô cùng hoàn hảo, không liên quan đến đau khổ, nhưng lại tràn đầy hơi thở cuộc sống, khiến cho cuộc nói chuyện vừa đủ trang trọng, nhưng không quá gượng ép, còn là một câu hỏi tốt để mở ra đề tài. Còn Thủy Bảo đọc xong bức thư thì há hốc miệng, ôi trời ơi, viết cả buổi chiều, mài mực đến mỏi cả tay, cuối cùng chỉ để hỏi, bữa tối ăn đồ nhắm rượu gì thôi sao? Nam Cẩm vô cùng vui vẻ, cuộn tròn bức thư vào, rồi lại đưa cho Thủy Bảo. Thủy Bảo nhanh chóng buộc bức thư vào chân của Điền Hải. Nam Cẩm giật mình hô lên, khoan đã, ta cứ thấy thiếu thiếu cái gì đó. Thủy Bảo nghe xong nghĩ thầm, khi xưa tiểu thư cũng chuẩn bị nghiêm túc thế này, mỗi phong thư gửi đến cho thế tử đều được cân nhắc kỹ lưỡng, nhưng kết cục là chỉ nghĩ xem làm thế nào để trêu chọc và mau chóng giết chết hắn. Nhưng hôm nay tiểu thư làm vậy là vì sao? Nghĩ mãi không ra. Thủy Bảo khó hiểu nhìn về phía Nam Cẩm đắn đo rồi nói, tiểu thư, em thấy bức thư này đặc biệt tốt, câu từ hay, ý tứ tốt, viết cũng rất hay, không cần sửa lại đâu nhỉ? Cô gật đầu đáp nhưng ta vẫn thấy có chút đơn điệu. Thế này đi, em lấy một vỏ lê hoa túy, dùng vải sa mỏng bọc ống thư, để hương rượu hun nấu nửa canh giờ, rồi hãy gửi đi. Ta đã hỏi hắn vấn đề này, cũng phải để cho hắn gửi xem lê hoa túy chính tông là như thế nào chứ. Thủy Bảo nghe xong mệt mỏi đáp, vâng, em biết rồi. Tiểu thư nhà mình có chắc Điền Hải ngửi thấy mùi rượu này vẫn có thể tìm được biệt viện của Thuận Nam Vương phủ chứ? Trong phòng của Nam Cẩm, người hầu của Mạnh Thiên Su đi vào cúi đầu hành lễ nói, đại tiểu thư, thiếu gia nhà nô tài nói rằng bây giờ trong thành không yên bình, luôn có nữ tử bị sát hại, cũng không biết là đại thủ bút của nhà ai đã bỏ tiền mua hết hàng hóa của các cửa hàng phấn son, cửa hàng tơ lụa, cửa hàng hương liệu trong thành Thanh Châu, và nói rằng đến trước ngày 16 tháng Giêng cũng sẽ không có hàng. Giờ thì các nữ tử lại càng không dám ra khỏi cửa. Nam Cẩm lặng lẽ nghe, lòng không khỏi gợn lên một cơn sóng nhẹ. Xem ra Mạnh Thiên Su đã đoán được là mình mua rồi. Người hầu lại nói tiếp, nô tài lại nói xa quá rồi, hóa ra cửa hàng đồ hầm của Chu gia cũng do một nữ tử mà thiếu gia nhà nô tài cũng bắt chước người đó mua hết đồ hầm về. Nam Cẩm khẽ nhếch môi, khóe mắt ánh lên một tia ý vị thâm trầm. Cô lặng lẽ suy nghĩ rồi chậm rãi hỏi người hầu kia, cửa hàng đậu phụ bên cạnh cầu Câu Lam, cách đó 3 trượng, còn có một chỗ bán trà, không phải cũng do nữ tử mở bán sao? Hắn không chỉ đoán được, còn nguyện ý giúp mình một tay, trợ giúp những nữ tử vì kế sinh nhai không thể không xuất đầu lộ diện. Người hầu vỗ ngực hào hứng đáp, thiếu gia nhà nô tài nói rằng tiểu thư muốn ăn cái gì, ngài ấy liền mua toàn bộ. Nghe xong, Nam Cẩm nhịn không được mà bật cười rồi lẩm bẩm, thật đúng là con trai ngốc của nhà địa chủ. Thủy Bảo đứng bên cạnh ánh mắt lóe lên tia hoài niệm. Cô bé nhớ lại ngày mà Nam Cẩm cùng với Mạnh Thiên Su so kiệu ai rơi nhanh hơn mà rơi xuống nước. Sau đó Nam Cẩm phải đi vào phòng tắm hơi xa hoa nhất kinh thành đã từng nói, người biết tiêu tiền chính là ta, tiểu thư của em, còn không biết tiêu tiền thì chính là cậu con trai của nhà địa chủ phải không? Thủy Bảo nhớ đến đây thì lặng lẽ nghĩ thầm, hình như rất lâu trước đây tiểu thư cũng nói như vậy, chỉ là lúc đó tràn đầy sự khinh bỉ, còn bây giờ lại thoáng chút thẹn thùng. Vài ngày sau ở trong thư phòng, không khí tĩnh mịch, chỉ có tiếng bút lướt nhẹ trên giấy. Nam Cẩm ngồi ngay ngắn bên bàn, tay cầm bút chấm nhẹ vào nghiên mực, từng nét chữ thanh thoát trải dài trên mặt giấy. Thủy Bảo đứng bên cạnh lặng lẽ quan sát, còn Kinh Hòa đang lắc lư tiến đến, bộ dáng mệt mỏi như một cái xào di động để bồ câu khác đậu lên. Trong lòng cậu thầm than, từ việc hỏi ăn gì với rượu, đến ngày mai nấu món gì, đến thôi hẹn nhau uống rượu luôn đi. Tiểu thư và thế tử sợ Điền Hải mệt muốn chết, không thể không dùng đến cả một đội bồ câu thay phiên nhau chuyển thư. Nghĩ đến đây, Kinh Hòa bất giác ngẩng đầu nhìn Điền Hải, quả nhiên, con bồ câu kia đang nằm ngửa trên bàn, hai cánh xõa ra như thể muốn than trời than đất, nhưng chỉ một lát sau, nó lại lấy lại sức, vỗ cánh bay đến gần Thủy Bảo. Thủy Bảo cười khẽ, lấy ra bức thư trên chân nó, rồi cung kính nói, tiểu thư. Nam Cẩm đặt bút xuống mở thư ra, ánh nến hắt lên tờ giấy, chữ viết trên đó như gió xuân khẽ lướt qua lòng người. Lễ Nguyên Tiêu đang đến gần rồi, cấm quân không ngăn được cảnh đèn hoa rực rỡ. Cho dù tình hình có rối ren thế nào đi nữa, ta chỉ mời mình nàng đồng hành cùng ta mà thôi. Thủy Bảo lặng lẽ quan sát biểu cảm của Nam Cẩm rồi nhận ra rằng, những ngày này mình cũng coi như hiểu rõ tiểu thư, mặt ngoài như đóa hoa cao ngạo, nhưng sâu trong lòng có lẽ đã sớm gợn sóng. Công tử Sơn Sách cũng không phải chưa từng tới, tiểu thư ứng phó khéo léo, nhưng luôn có một sự lạnh nhạt không nói thành lời. Thế tử chưa bao giờ tới, nhưng chỉ vài câu nói ít ở trong thư cũng đủ khiến tiểu thư nhà mình nghĩ đến cả ngày. Thôi được rồi, trong cuộc tuyển chọn phu quân vào tháng 3,
hoa cỏ đâm chồi nảy lộc. Mùa xuân ấm áp tràn về, trái tim tân nương tử tràn ngập bồn chồn, đã gả cho lang quân như ý. Nghĩ đến đây Thủy Bảo cười thầm trong lòng, rồi nhẹ nhàng hỏi Nam Cẩm, tiểu thư, ngài không đáp lại thư của thế tử sao? Nam Cẩm nghe Thủy Bảo hỏi xong thì trả lời trước đó vài ngày, trong thành có không ít nữ tử ra ngoài, buồn bực lâu như vậy, đến lễ hội thượng nguyên, các cô nương cũng nên ra ngoài đi dạo hội đèn lồng chứ. Thủy Bảo nghe xong hào hứng nói, còn không phải sao, ngoại trừ Liên Tâm và Thu nương, không còn ai khác bị hại nữa. Em nghĩ mọi chuyện đã yên rồi, vậy nên tiểu thư, thế tử gia đã mời chúng ta có đi không ạ? Lại phải lén lút đi sao? Nam Cẩm nghe vậy nhớ đến việc mình đang bị giữ trong phủ thì tức tối nói, ta cũng đâu phải phạm nhân, làm sao có thể nhốt ta mãi được. Dù sao vào lễ Nguyên Tiêu, ta cũng phải tham dự yến tiệc gia đình, nếu đã ra khỏi cửa viện này, thì ta liền có lý do ra khỏi phủ. Lần này chúng ta cứ đường đường chính chính mà đi thôi. Thủy Bảo nghe xong vui vẻ đáp vâng, được rồi. Nhưng tiểu thư nên giải thích với đại công tử thế nào ạ? Nam Cẩm lập tức lên kế hoạch dặn dò Thủy Bảo, trăng rằm ngày 15, ngày 16 tròn, nếu có hẹn, cũng xin hãy rời lại một chút, biết đâu vào ngày 15 đó, ngài ấy cũng có chuyện quan trọng cần giải quyết. Sau đó Kinh Hòa bước vào hành lễ nói, thưa đại tiểu thư, tiểu nhân lần này từ Thanh Bang trở về, đã hỏi thăm được một tin tức quan trọng. Hóa ra tướng quân Lan Lăng đã âm thầm khởi hành trở về. Nam Cẩm nghe xong siết chặt tay nghĩ, trong cuộc tuyển chọn phu quân vào tháng 3, nếu như mình chọn Mạnh Sơn Sách, thì đó cũng chỉ là cuộc hôn nhân giữa con nuôi của vương phủ và con gái thương gia, Mạnh Thiên Kỳ sẽ không cần phải về, nhưng nếu như chọn thế tử Mạnh Thiên Xu, ý nghĩa sẽ hoàn toàn khác. Nam Cẩm bắt đầu nhớ lại sơ đồ gia đình nhà Mạnh Thiên Xu, Thuận Nam Vương cùng với Thuận Nam Vương phi đã đẻ được là hai người con ruột, là đích nữ Mạnh Thiên Kỳ hay tướng quân Lan Lăng cùng với thế tử Mạnh Thiên Xu, ngoài ra họ còn có thêm dưỡng tử Mạnh Sơn Sách, cho dù là vương khác họ, thế tử phi cũng phải vào danh sách gia phả, hơn nữa còn là bảo đệ thành thân, Mạnh Thiên Kỳ không có lý do gì không về, triều đình chắc chắn cũng sẽ phê chuẩn. Nàng dựa vào cái gì mà chắc chắn mình sẽ chọn thế tử, lại còn âm thầm lên đường sớm như vậy? Thế là cô lập tức quay sang hỏi Kinh Hòa, tin tức có đáng tin không? Kinh Hòa lập tức trả lời cô, 89 phần 10, huynh đệ Thanh Bang vào lúc rảnh rỗi cũng sẽ giúp người khác đi buôn lậu. Vài ngày trước, có một quân y đến Giang Nam để chuẩn bị dược liệu. Sau khi cùng ông ta uống rượu, trong lúc vô tình đã tiết lộ ra chuyện này. Nam Cẩm vươn tay chỉ vào chiếc ghế gần mình rồi nói với Kinh Hòa, ngồi xuống nói chi tiết. Kinh Hòa đáp lễ, tạ đại tiểu thư. Kinh Hòa ôm mũ rơm ngồi xuống ghế rồi bắt đầu kể chuyện đã nghe ngóng được cho Nam Cẩm. Vị quân y này là người phụ trách dược liệu trong doanh trại của tướng quân Lan Lăng, nói rằng tướng quân thuở nhỏ bị hàn khí xâm nhập cơ thể, thân thể hiện giờ mặc dù đã dưỡng tốt, nhưng nếu ở nơi rét lạnh quá lâu, vẫn cần dùng thuốc trừ hàn, vì vậy ông ta phải phối dược cho tướng quân. Nam Cẩm nghe xong chuyện Kinh Hòa nói xong thì vừa suy ngẫm vừa lẩm bẩm, với khí hậu ở Nam Cương, chưa chắc đã cần thuốc trừ hàn, vương phủ ở Kim Lăng và thành Thanh Châu của chúng ta cũng không đến mức, chẳng lẽ tướng quân không lâu nữa sẽ phải đi đến nơi lạnh hơn? Kinh Hòa nghe đến đây liền bật thốt, phương Bắc. Nam Cẩm gật đầu bảo, phương Bắc, có lẽ là kinh thành. Mạnh Thiên Kỳ nếu như muốn ở lại kinh thành trong thời gian dài, chỉ sợ cũng không phải là diễn kiến hoàng đế. Xét đến việc trên người nàng cũng có đồ đằng, đại khái là muốn tứ hôn, nhưng Liễu Thanh Thương và Uông Giải Ưu hiển nhiên không đủ tư cách. Nam Hạo Đình lại càng không có cửa, với gia thế và thân phận của nàng, người có thể xứng đôi với nàng là. Trong đầu cô lập tức hiện lên một hình bóng rồi nghĩ, chuyến đi lần này, nước càng trở nên đục hơn, không thể nhìn xuyên qua, sâu tới mức không thấy đáy. Tối hôm đấy, Nam Cẩm nằm ở trên giường lăn qua lăn lại nghĩ, đáng giận, trong đầu toàn là những bí ẩn, ngủ cũng ngủ không yên. Bảo vật giúp trấn giấc ngủ này vẫn là do phụ thân đem về, giá trị ngàn vàng, nhưng mà dù cho trong tay cả ngàn vàng, sống chết vẫn nằm trong tay kẻ khác. Loại cảm giác này thật sự quá khó chịu. Lúc trước mình đã tự cho bản thân thời gian 5 năm để tích lũy và phát triển thế lực, dự định biến từ giàu có nhờ phụ thân thành giàu có tự thân, nhưng kế hoạch không theo kịp biến hóa. Nhìn tình hình hiện tại, 5 năm thật sự là quá chậm rồi. Cô nhìn ra ngoài cửa rồi giật mình, trời sắp sáng rồi sao? Giấc ngủ làm đẹp của mình mất hết rồi. Với hai quầng thâm mắt này thì làm sao ra ngoài hẹn hò trong lễ hội Nguyên Tiêu đây? Cô nhớ lại lời Kinh Hòa từng nói, thưa đại tiểu thư, trên đường trở về, nô tài nhìn thấy xe của Liễu gia đại tiểu thư đi trên đường lớn, phô trương suốt cả con đường, nhìn thấy trận này chính là nhắm thẳng vào ngày mà tới đó ạ. Nam Cẩm lẩm bẩm, phải rồi, nói không chừng còn có thể gặp được Liễu tiểu thư, tình địch gặp mặt cũng không thể thua về nhan sắc được. Cô ôm đầu nghĩ thầm, khoan đã, mình vừa nói gì vậy, tình địch? Cô lập tức kéo chân lên hét, Nam Cẩm, đại tiểu thư Nam Cẩm, đầu óc của mày quả nhiên đã bị hỏng rồi, ngủ đi, ngủ đi. Nhưng sau đó một hồi, cô vẫn không thể ngủ được, cô lật chăn ngồi dậy lẩm bẩm, nói là tình địch cũng không sai mà, không phải yêu đương thì cũng coi như là đi xem mắt đi, mỗi lần cứ có ai đến là lại tranh giành, không phải là tình địch, chẳng lẽ là khoe mặt sao? Thôi được rồi, nghĩ thông suốt rồi, đi ngủ thôi. Thế là cô lại nằm xuống mà ngủ tiếp. Sáng hôm sau, ở bên ngoài, đoàn đội bồ câu đang đi dạo, trong phòng Thủy Bảo đi đến chỗ cô nói, tiểu thư, hôm nay ngài dậy muộn hơn mọi ngày một chút. Bồ câu cũng đã xếp thành hàng dài rồi đó ạ. Cô liền đáp, không cần vội. Cô mở thư ra,
bên trên có viết hẹn ước vào ngày Nguyên Tiêu. Tiểu thư vẫn chưa quên chứ? Hay là tham gia lễ hội đèn trên sông Hoàng Hà, sau bữa ăn sẽ là thuyền hoa đuổi bắt, hay là vào tử quán nhỏ uống trà, câu lan tổ điểm, nhã gian trà lâu, hương trà. Nếu vẫn không thích thì ta sẽ chuyên tâm mang vết thương này, thì đó sẽ là một chỗ tốt để đi, chỉ cần đổi một bộ nam trang. Cô đọc xong thì mỉm cười, sau đó cô lật lại bức thư, bên trên có viết, có phải có điều gì không ổn không? Đại tiểu thư đêm qua trằn trọc khó ngủ, nên có lẽ vẫn chưa dậy, chẳng lẽ hôm nay có hẹn rồi sao? Ta đã mang 8 cân đến cho bữa sáng, cũng có thể coi như bữa trưa, đây là một vài món thanh mát giải nhiệt. Hãy ăn nhiều một chút. Cô đọc xong thì khựng lại, ở bên ngoài có người nói, tiểu thư dậy rồi sao? Công tử nhà nô tài bảo rằng tiểu thư đêm qua phấn khởi quá, không ngủ được, bây giờ không kịp ăn sáng, bữa trưa cũng chưa tới, gửi vài món ăn qua cho ngài, không cần hâm lại, vẫn còn nóng hổi. Cô nghe xong tức giận siết chặt những bức thư nghĩ, lần trước dùng số phấn hoa đào còn lại, sau đó đã để đâu rồi nhỉ? Nam Cẩm đứng trước gương để cho Thủy Bảo thay đồ. Thủy Bảo hỏi, tiểu thư, Đông Châu rất quý giá, sao lại đính vào trên chân vậy ạ? Ôi, nhìn mỗi bước chân đều phát sáng, tỏa ra ánh sáng rực rỡ của Minh Châu, bởi vì Liễu Như Ti thích dùng châm cài của đới Đông Châu mà. Thủy Bảo nghe xong lập tức trầm mặc, cô bắt đầu đánh giá tiểu thư nhà mình. Không ngờ, đồ vật Liễu gia đại tiểu thư cài trên đầu, tiểu thư nhà mình lại muốn dẫm ở dưới chân, người còn chưa gặp, cuộc chiến đã bắt đầu rồi sao? Nam Cẩm vỗ tay nói, Thủy Bảo, mang thêm một bộ nam trang, chẳng phải thế tử ốm yếu kia cũng muốn đi chơi nơi thú vị sao? Thủy Bảo liền hỏi, vâng, tiểu thư, nhưng có thể gặp nguy hiểm không ạ? Cô liền đáp, ngay cả tên ma bệnh như hắn còn không sợ, ta có gì mà phải lo chứ? Thủy Bảo nghe xong gật đầu nói, vậy cũng đúng. Nam Cẩm chợt nhớ ra một chuyện bảo, chờ một chút, ta còn một chuyện nữa muốn hỏi em, đại công tử có tin tức gì không? Thủy Bảo nghe xong giật mình, ồ, có đấy ạ. Cô bé lấy ra một bức thư trong tay áo đưa cho Nam Cẩm nói, bức thư này do chính đại công tử tự tay gửi tới. Đại công tử nói, hôm nay có việc quan trọng phải làm, không thể cùng tiểu thư ngắm đèn giải đố, nhưng đã gửi đến vài chiếc đèn thỏ, còn có một khay điểm tâm tinh xảo của Quảng Nguyên lâu, đều là món tiểu thư thích đó ạ. Ôi, đại công tử cũng coi như dụng tâm, nhưng e rằng sẽ phải thương tâm mất rồi. Thật ra ngài ấy cũng rất tốt. Cô mở ra nghĩ thầm, hôm nay Mạnh Sơn Sách sẽ có hành động chứ. Nam Cẩm cất bức thư đi rồi dặn dò Thủy Bảo, em bảo Kinh Hòa đến Liễu gia một chuyến, phải kiêu ngạo một chút. Sau đó nói với Liễu Như Ti rằng canh 3 đêm nay sẽ có người định tình tại Đào Phong Trì, rồi lại đi tìm Mạnh Sơn Sách để lại lời nhắn, nói rằng điểm tâm thiếu một vị bánh đậu xanh. 10 ngày ấy sau khi xong việc lại đưa tới. Thủy Bảo nghe xong hốt hoảng hỏi, tiểu thư, đây chẳng phải là đang cho Liễu gia đại tiểu thư có cơ hội quấy rầy ngài cùng thế tử sao? Còn có đại công tử, sao ngài lại sai khiến ngài ấy làm gì thế này? Chẳng phải là quá kiêu ngạo và ương ngạnh sao? Cô lạnh lùng hỏi, kiêu ngạo, ương ngạnh, đó chẳng phải là ta. Sao ta còn sợ chưa đủ kiêu ngạo, chưa đủ ương ngạnh nữa kìa? Nam Cẩm vô cùng vui sướng với cách nhận xét ấy của Thủy Bảo. Thủy Bảo liền đáp, vâng, em hiểu rồi tiểu thư. Liễu tiểu thư chắc chắn sẽ trang điểm lộng lẫy và hoành tráng để đến chỗ hẹn, chúng ta phải chuẩn bị trước mới được. Tiểu thư, em có nên nhờ quản gia gọi người đến không? Cô liền nói, ngốc nghếch, tiểu thư của em còn phải dùng đến chiến thuật biển người sao? Ta có cách khác. Buổi tối hôm ấy tại Tào Phong, Nam Cẩm lúc này đang ngồi uống trà bên trong, còn Thủy Bảo bên ngoài gặp một thị nữ khác đến. Sau đó Thủy Bảo đi vào báo cáo, tiểu thư, Liễu gia đại tiểu thư đến rồi à? Nam Cẩm gật đầu bảo, mời nàng ta đến trà lâu trước đi. Trong phòng, cô quay sang hỏi Mạnh Thiên Xu, thế tử, không bằng đến Nhã Thang nghỉ ngơi một chút đi. Anh suy ngẫm, Nhã Thang cùng trà lâu chỉ cách nhau một bức tường trúc xanh, Nam Cẩm lại đang mưu mô điều gì nữa đây? Thế nhưng anh vẫn đứng dậy. Thủy Bảo lập tức nói, thế tử xin mời. Anh nghĩ thầm, thôi được, chẳng qua là cùng nàng ấy nhá một chút mà thôi. Nam Cẩm trong phòng chống cằm nhìn Mạnh Thiên Xu đang bước ra ngoài. Lúc này ở bên ngoài, Liễu đại tiểu thư cũng đã đến cùng với một hàng cung nữ. Thủy Bảo nói, xin mời các vị ngồi ở đây chờ một chút. Liễu đại tiểu thư kiêu ngạo ngồi xuống rồi bảo, bên ngoài vừa là trúc xanh, vừa là màn lụa, giả vờ tao nhã, nhưng bước vào bên trong còn không phải là xa hoa phung phí, khắp nơi đều là lụa là gấm vóc. Nhược Đan, ngươi nghĩ sao? Nhược Đan nhìn quanh rồi nghĩ thầm, có tiền, sang trọng, nhưng không biết phối hợp, khẩu vị thấp, nhưng lại vi diệu phù hợp với sở thích của tiểu thư. Vì vậy mình không thể hạ thấp nó quá mức, sẽ làm tiểu thư giận. Thế là Nhược Đan hành lễ nói, không có gì nổi bật, nhưng cũng không tồi, tiểu thư vẫn hơn một bậc. Liễu Nhược Ti nghe xong hừ lạnh, Tào Phong cũng chỉ đến thế mà thôi. Cô ấy vui vẻ nghĩ, so về giàu có và phẩm vị, mình vẫn cao hơn Nam Cẩm một bậc. Lúc này ở bên phòng bên cạnh, Thủy Bảo theo dõi Liễu đại tiểu thư qua ống tròn trên tường rồi nói, tiểu thư. Liễu đại tiểu thư bắt đầu uống trà rồi. Nam Cẩm gật đầu đáp để cô ta chờ đến khi mất kiên nhẫn, chúng ta lại đi. Vẻ mặt Thủy Bảo đang theo dõi ở trên tường bỗng nhìn ra điều gì đó mà giật mình, cô che lại ống nhòm hô lên, tiểu thư. Nam Cẩm hỏi lại, sao lại hoảng hốt như vậy? Thì ra ở phòng bên cạnh, Mạnh Thiên Xu đang cởi đồ ra để lộ cơ ngực rắn chắc. Thủy Bảo hốt hoảng kêu lên, phòng bên cạnh, thế tử ra cởi y phục xuống nước rồi.
Thủy Bảo che mắt lại xấu hổ. Nam Cẩm nghe xong thì giật mình. Nam Cẩm nhìn về phía Thủy Bảo thầm nghĩ, không ngờ ở đây có thể nhìn trộm trà lâu, tự nhiên cũng có thể. Cô ho một tiếng đứng dậy, để ta xem. Thủy Bảo nghe xong vô cùng khó hiểu, nghĩ bắt đầu hoài nghi động cơ của tiểu thư nhà mình không trong sáng. Cô liền ngại ngùng giải thích, ta nhìn thử một cái. Nghe nói thế tử không biết bơi, đừng để bị chết đuối, hắn có bản lĩnh hay không ta tuyệt đối không phải đến xem thôi đâu. Thủy Bảo nghe thấy lời giải thích này thì toát mồ hôi gọi, tiểu thư. Ở phía bên khác, Liễu đại tiểu thư mất kiên nhẫn đập cốc xuống bàn mắng, cái gì gọi là giờ tuất 3 khắc có người muốn định tình ở Táp Phong Trì chứ? Thiên Su ca sẽ không thích nàng ta. Cô ấy tức giận nghĩ, Thiên Su ca ca kính trọng đại ca như vậy, có lẽ chỉ là không muốn để Sơn Sách ca ca cưới nữ tử bao cỏ bực này làm thê tử, nên mới bắt nàng ta đi. Không ngờ vì thế mà bị ép tháng 3 chọn rể, nhất định là bị Nam Cẩm hãm hại. Hơn nữa, toàn bộ Kim Lăng đều biết Liễu gia sẽ có thế tử phi, Nam Cẩm con tiện nhân đó dựa vào cái gì? Lúc này Nam Cẩm bình tĩnh đi vào nói, Liễu tiểu thư, người đến là khách, mặc dù ta không nhất thiết phải chào đón, nhưng cô có thể thoải mái hơn một chút, đừng cảm thấy bị ràng buộc quá nhé. Liễu đại tiểu thư tức giận liếc nhìn về phía cô, rồi được đỡ dậy nói, thế tử đâu, ta muốn gặp huynh ấy. Nam Cẩm mỉm cười ngồi xuống, công tử Thanh Thương đâu, ta cũng muốn gặp huynh ấy. Liễu đại tiểu thư nghe xong tức giận hỏi, cô muốn gặp ca ca ta làm gì? Nam Cẩm hỏi lại cô ta, vậy còn cô muốn gặp vị hôn phu tương lai của ta làm gì thế? Liễu đại tiểu thư nghe xong tức giận mắng, Nam Cẩm, cô thật không biết xấu hổ. Khuê các nữ tử chưa thành thân liền đã đem vị hôn phu tương lai treo ở bên miệng, phụ mẫu cô có dạy cô lễ nghĩa liêm sỉ không? Nam Cẩm mỉm cười trả lời, đó là ta lỡ lời thôi. Thì đổi cách nói khác vậy, Liễu tiểu thư, cô muốn gặp tiểu thúc tương lai của ta làm gì? Liễu đại tiểu thư nghe xong mắng cô. Nam Cẩm nghĩ thầm, dù không phải vị hôn phu tương lai thì cũng là tiểu thúc tương lai, xét về mức độ gần xa đều mạnh hơn đôi chút so với Liễu gia đại tiểu thư. Liễu đại tiểu thư nhìn về Nam Cẩm phụng phịu nghĩ, Nam Cẩm tuyệt đối không thể làm thế tử phi, nhưng nếu cô ta trở thành chị dâu tương lai của ta cũng đủ khiến mình chán ghét. Thế là cô lại tức tối ngồi xuống. Nam Cẩm cầm chén trà lên uống nghĩ thầm, cạn lời rồi, sao luận về tài ăn nói, Liễu Như Ti chỉ là một kẻ tầm thường mà thôi, còn Mạnh Thiên Su đang tắm ở bên cạnh. Nữ tử danh gia vọng tộc này dù có tháo bỏ vẻ dịu dàng giả tạo, đối đầu với Nam Cẩm nhanh mồm nhanh miệng cũng chẳng chống đỡ nổi. Ở trong phòng trà Nam Cẩm nói, nghe nói cô và thế tử là thanh mai trúc mã, nếu đã đến đây giải trí, ta liền làm chủ chiêu đãi hai vị chu đáo, ngày hội nguyên tiêu chớ tổn thương hòa khí của nhau. Liễu đại tiểu thư mỉm cười đáp lời, Thiên Su ca ca thích uống rượu lê hoa, ăn bánh ngô Kim Lăng, lần này đến Thanh Châu thành, ta cố ý mang đến cho huynh ấy, qua đêm nguyên tiêu ngày mai sẽ không còn ngon nữa. Cô ta nghĩ thầm, chắc chắn là ghen tị rồi đi, ghen tị với tình cảm từ nhỏ của mình và Thiên Su ca ca. Nam Cẩm mỉm cười, nghĩ thực là chuyện lớn, tất nhiên không thể chậm trễ, nhưng thế tử còn đang tắm mà, gặp Liễu tiểu thư cũng nên tắm rửa sạch sẽ, kỳ cọ bùn đất trên người chứ. Mạnh Thiên Su đang tắm ở một bên nghe thấy thế thì khựng lại. Liễu đại tiểu thư liền mắng, Nam tiểu thư, hãy cẩn thận lời nói, trên người thế tử mới không có bùn đất đâu. Nam Cẩm nghe xong nghĩ, đừng nói người thường, ngay cả Cửu Thiên huyền nữ hạ phàm, Kỳ Mạnh cũng sẽ có bùn thôi. Mạnh Thiên Su thấy cuộc trò chuyện đã đi quá xa thì tức giận đập dầm một tiếng, khiến cho cả hai người trong trà lâu đều giật mình. Nam Cẩm biết điều thì im miệng, rồi lập tức quay sang hỏi Liễu đại tiểu thư, Liễu tiểu thư, đối với trà này và cả tác phong của ta có hài lòng không? Cô nghĩ thầm, nói chuyện xã giao đủ rồi, có thể bắt đầu vả mặt. Liễu đại tiểu thư nhìn xuống chén trà thầm nghĩ, mùa xuân se lạnh, có loại trà hoa hồng hương vị ngọt ngào, lại còn bảo quản tốt thế này, thật là hiếm thấy. Chắc hẳn Nam Cẩm đã lấy ra thứ tốt nhất để tránh bị thua quá thảm khi đối đầu với mình. Liễu tiểu thư đặt tách trà xuống nói, cũng tạm được. Nam Cẩm bật cười, vậy là tốt rồi, bất quá chỉ là một ít vật tầm thường, nếu mức độ chi tiêu như ta thì trong chốc lát cũng khó mà tìm được cái thứ hai để hầu hạ cô đấy. Liễu tiểu thư nghe xong khựng lại hỏi, ý cô là gì? Lúc này cánh cửa mở ra, một loạt thị nữ mang theo đồ đạc bước vào phòng. Liễu đại tiểu thư liền cảnh giác rồi hỏi, cần gì phải bày ra những thứ rác rưởi này, chỉ để phù hợp với hoàn cảnh, nếu truyền ra ngoài sẽ làm tổn hại đến mỹ danh Nam Sa đại tiểu thư của cô đấy. Liễu tiểu thư bắt đầu cứng miệng, còn Nam Cẩm cười lạnh hỏi, rác rưởi à? Liễu tiểu thư, sao không hỏi người biết hàng rồi hãng mở miệng? Thế rồi cô liếc nhìn sang người hầu của Liễu tiểu thư, khiến cho họ đều giật mình. Nhược Đan nghĩ tiểu thư nhà mình đã thua rồi, hơn nữa còn là thất bại thảm hại. Tấm đệm cỏ bồ nến của núi Thiên Trì, thảm lụa có hoa văn rồng dùng để cống nạp, thứ quý giá nhất là bộ dụng cụ uống trà của tiểu thư Nam Cẩm. Nếu mình đoán không sai thì đó chính là vật trưởng công chúa Vĩnh Sương của tiền triều yêu tha thiết, ngàn vàng khó mua. Thế là Nhược Đan tiến lại gần nói, tiểu thư, cô nghĩ thầm, chỉ có thể nói cho tiểu thư biết, chiến cuộc đã định, đừng dây dưa thêm nữa. Liễu tiểu thư nghe Nhược Đan nói với mình, cô ta rất trâu bò, ngài đã thua rồi, rất lợi hại, hoàn toàn không đánh lại được. Thế là cô ấy tức giận đứng lên hỏi, ngươi nói cái quái gì vậy hả? Sau đó Liễu Như Ti giận dữ quay sang tát Nhược Đan, ta nói là đồ rác rưởi thì chính là đồ rác rưởi, đồ tốt cũng là giả, là đồ giả. Nam Cẩm phất tay,
Liễu đại tiểu thư đừng tức giận, ta không dùng được, đồ tốt như lời cô nói đều là đồ giả, cô chẳng vì thế mà tức giận. Để bọn nha hoàn của cô truyền ra ngoài, tổn hại đến mỹ danh sẽ không tốt đâu nha. Liễu đại tiểu thư tức giận hỏi, thế tử đến chưa, ta muốn gặp huynh ấy. Nam Cẩm đáp vội, thế tử à, thôi được, để ta giúp cô hỏi thử. Cô quay sang phòng bên rồi hỏi, thế tử gia, ngài tắm xong chưa, ngài có thích nhã thang của Tác Phong ta không? Liễu Như Ti nghe xong cũng giật mình quay đầu sang. Lúc này từ trong rừng trúc, Mạnh Thiên Xu đẩy cửa ra bước vào bảo, cũng tạm được. Liễu đại tiểu thư vừa nhìn thấy Mạnh Thiên Xu thì giật mình, Thiên Xu ca ca của ta lại đang tắm ở đây sao? Sau đó Mạnh Thiên Xu bước vào ngồi xuống uống trà. Liễu đại tiểu thư đỏ mặt ngượng ngùng nhìn ngắm Mạnh Thiên Xu. Nam Cẩm thấy thế thầm nghĩ, cũng đã từng nghe qua danh xưng Cửu Châu đệ nhất mỹ nam của hắn, nhưng có đẹp đến vậy không? Cô bắt đầu liếc nhìn sang phía Mạnh Thiên Xu đánh giá. Hình như đúng là đẹp trai thật đấy. Mạnh Thiên Xu đặt tách trà xuống hỏi, thế nào? Liễu đại tiểu thư ngượng ngùng nói, cũng được, ngọt ngào, vừa miệng, chỉ là so với trà Tử Dương ở Kim Lăng thì ít khắc nghiệt hơn một chút. Nam Cẩm nghe xong đáp, cũng tạm được, dáng người không tệ, chưa thấy toàn bộ, nhưng không có vẻ hấp dẫn. Liễu đại tiểu thư nghe xong tức giận, sao cô nói ra những lời như vậy được chứ? Còn Mạnh Thiên Xu nghe cô đánh giá như vậy thì ho khan. Nam Cẩm giả vờ ngượng ngùng, thế tử hỏi, ta chỉ thành thật nói ra thôi mà. Không lẽ ngài ấy không hỏi cái này? Mạnh Thiên Xu phất tay, thôi, đa tạ Nam đại tiểu thư đã khen ngợi, tôn gia này có thể được tiểu thư để mắt tới, thật sự không dễ dàng gì. Cô lập tức mỉm cười như hoa đáp, dễ nói, dễ nói. Liễu đại tiểu thư chen vào hỏi, Thiên Xu ca ca, thật vất vả lắm mới đến Thanh Châu thành một chuyến. Hôm nay là lễ Nguyên Tiêu, chúng ta đi giải đố đèn, uống rượu, ăn điểm tâm được không? Mạnh Thiên Xu nghe xong nhíu mày, Thanh Châu thành không an toàn, muội đến làm gì? Liễu đại tiểu thư đáp, Sơn Sách đại ca lấy thê tử, ta tất nhiên là phải đến. Vương gia đối xử với Sơn Sách đại ca không công bằng, nói là cưới thê tử, nhưng lại tổ chức hôn lễ ở biệt viện Thanh Châu. Người không biết còn tưởng là đến làm rể nhà Nam gia đấy. Nam Cẩm đang ăn điểm tâm nghe xong quay sang hỏi, này, thế tử, nếu ta chọn ngài, hôn sự cũng sẽ tổ chức ở Thanh Châu thành à? Phụ thân ta không nỡ để ta gả xa đến Kim Lăng đâu. Liễu đại tiểu thư nghe xong tức giận mắng, hôn sự của cô và Sơn Sách đại ca đã định từ lâu. Cô chỉ là con gái nhà thương nhân, gả cho dưỡng tử của vương phủ còn chưa đủ sao? Dựa vào đâu mà còn muốn làm thế tử phi? Mạnh Thiên Xu nghe xong tức giận nói, Như Ti. Nam Cẩm vỗ tay rồi hỏi, Liễu tiểu thư, ta nhớ rõ Liễu bá bá chỉ quyên tiền để mua một chức quan cận thân, còn không bằng phụ thân ta đấy. Nếu nói về việc buôn bán, nhà ta là hoàng thượng ngự cống cho nội đình, là phú thương giàu nhất Giang Nam, còn nhà cô, hình như tổ tiên Tích Đức mới chen vào được trong tứ đại gia tộc đi. Nam Cẩm đứng dậy, lạnh lùng hỏi, một điểm cuối cùng, ta là đại tiểu thư chính tông nhà Nam gia, còn cô, tuy là đại tiểu thư, nhưng dường như chỉ là thứ nữ được nuôi dưỡng dưới danh nghĩa đích mẫu. Liễu đại tiểu thư nghe xong tức giận, Nam Cẩm, cô điên rồi. Nam Cẩm đáp lời, nói tóm lại, ta có thể chọn một người, còn cô thì không, người còn lại ta không chọn cũng chưa chắc tới lượt cô. Liễu đại tiểu thư nghe xong thì tức giận khóc lóc, chỉ vào Nam Cẩm kêu la, Thiên Xu ca ca, cô ta bắt nạt ta. Nam Cẩm nghe xong thì khựng lại, đẩy tay cô ta ra bảo, sao lại là bắt nạt được chứ, ta đây là làm tẩu tử, giáo dục cho cô trước thôi. Mạnh Thiên Xu vừa nghe thấy chữ tẩu tử thì khựng lại. Nam Cẩm lấy khăn tay lau mặt cho Liễu tiểu thư rồi bảo, được rồi, mau về nhà mà trốn đi, đừng ra ngoài mất mặt nữa, nếu không ta sẽ cho người đem chuyện hôm nay viết thành thoại bản, kể suốt ngày suốt đêm ở trà lâu. Cô không sợ bị người ta chê cười sao? Liễu tiểu thư nghe xong liền sợ hãi. Nam Cẩm tiếp tục bảo, sợ là được rồi, ngàn vạn lần đừng ra ngoài nhé, chờ đến ngày đại hôn lại đến dự tiệc ha. Liễu đại tiểu thư nghe xong gật đầu hỏi, cô thật sự sẽ không chọn Thiên Xu ca ca của ta sao? Nam Cẩm thở dài, cô nương ngốc, sao ta nói gì cô cũng tin vậy? Liễu đại tiểu thư nghe xong thì càng tức tối hơn, chạy ra ngoài nói, Nam Cẩm bắt nạt người quá đáng, ta muốn về nhà. Nam Cẩm nhìn thấy Liễu tiểu thư như thế thì nghĩ, cô nương này chắc sẽ ngoan ngoãn một thời gian đi, ở nhà giữ mạng, đợi qua rồi trả cho ai cũng được. Sau đó Mạnh Thiên Xu cùng với Nam Cẩm đi ra ngoài tiễn Liễu tiểu thư rời đi. Mạnh Thiên Xu hỏi, thế nào, thật sự muốn làm tẩu tử của ta à? Cô hỏi lại, nếu không thì sao? Mạnh Thiên Xu liền quay lại hỏi cô, nếu vậy, lễ Nguyên Tiêu sao lại chỉ chấp nhận lời mời của ta? Cô liền đáp, ai nói thế? Đúng lúc này Thủy Bảo đi đến hành lễ, tiểu thư, đại công tử đến rồi, đã mua bánh ngọt ngài muốn ăn, đang chờ ở ngoài cửa. Nam Cẩm liền hỏi, có gặp Liễu Như Ti không? Thủy Bảo trả lời, gặp rồi ạ, chỉ là Liễu tiểu thư quá đau lòng, không chào hỏi liền đi luôn. Nam Cẩm gật đầu, tốt, cứ nói ta còn đang tắm rửa, dù sao cũng phải mất một canh giờ. Mời đại công tử đợi ở thiên sảnh chờ một chút, pha một ấm trà ngon mà hầu hạ. Thủy Bảo lập tức gật đầu vâng. Nam Cẩm nghĩ thầm, kéo dài Mạnh Sơn Sách một canh giờ, liệu Liễu Như Ti có thể an toàn về nhà không? Cô quay sang hỏi, thế tử, không phải nói muốn dẫn ta đến một nơi tốt sao? Một canh giờ đi đi về về cũng đủ rồi chứ nhỉ? Mạnh Thiên Xu nghe xong cầm đèn dẫn cô đi đến một nơi rồi bảo,
Nơi này chính là một trong những lối vào địa hạ thành của Thanh Châu. Nam Cẩm nghe xong kinh ngạc hỏi, địa hạ thành? Khá lắm, vừa tới đã kích thích như vậy sao? Cô nhìn bộ nam trang của mình, tưởng rằng Mạnh Thiên Xu muốn mình thay một bộ nam trang là để đi tử lâu hay sòng bạc gì đó chứ. Mạnh Thiên Xu bước xuống rồi bảo, theo sát ta, dưới lòng đất rắc rối phức tạp, một khi lạc đường là nguy hiểm đấy. Cô hỏi, xem ra ngài rất quen thuộc với nơi này nhỉ? Mạnh Thiên Xu đáp lời, xem như vậy đi. Cô nhìn anh nghĩ thầm, Mạnh Thiên Xu dẫn mình tới nơi này làm gì? Hắn sao lại có quan hệ với địa hạ thành chứ? Đây chính là hệ thống đường ống dẫn nước ngầm của Thanh Châu thành. Nghe nói những đường ống này rắc rối phức tạp, cấu tạo thành một địa hạ thành rộng lớn như vậy, và không biết từ khi nào, những kẻ liều mạng, khách giang hồ hoặc tội phạm quan trọng bị triều đình truy nã sẽ chạy đến nơi này để tránh sự truy đuổi của quan binh. Nhiều người, nhiều năm, nơi này dần xuất hiện một tổ chức quyền lực, do địa hạ thành thành chủ cùng Nhất Ngôn Đường do hắn nắm trong tay tạo thành. Nghe nói thành chủ vô cùng thần bí, một tay che trời trong địa hạ thành, trên mặt đất cũng là người có quyền thế, nên triều đình cũng nhắm mắt làm ngơ với sự tồn tại của địa hạ thành. Mạnh Thiên Xu dẫn cô đến cổng, rồi anh đặt đèn lồng xuống. Nam Cẩm há hốc miệng, kinh ngạc trước cảnh ồn ào náo nhiệt ở bên trong. Nam Cẩm liền hỏi, thế tử, vì sao dẫn ta tới đây? Anh đáp, tra án. Nam Cẩm nghe thấy thế thì liền khựng lại. Nam Cẩm đi vào bên trong nghĩ, ở nơi ngư long hỗn tạp thế này, vẫn nên theo sát Mạnh Thiên Xu thì tốt hơn. Lúc này ở bên trong, có một người mắng, Nhàn Tam, mau cút ra đây cho lão nương hôm nay nhất định phải chém chết ngươi, đồ chết tiệt. Có gan thì đừng trốn. Kẻ tên Nhàn Tam hô lên, phu nhân à, nghe ta giải thích đi. Giải thích cái rắm. Bà vừa dứt lời thì lập tức có một con dao phay phóng ra bên ngoài, ngay trước mặt của Nam Cẩm, khiến cô sợ hãi hỏi, giết người mà không phải đền mạng sao? Mạnh Thiên Xu kéo cô đi rồi bảo, giết phu quân rồi tái giá cho nhanh. Cô nghe xong giật mình, cái gì? Anh vừa nhấc cô rời đi thì ngay chỗ cô vừa đứng, một tên nam nhân bị đánh bay, ngã vào cột. Anh thở dốc nhìn sang, thấy Nam Cẩm đang nhìn kỹ nam nhân kia thì lập tức che mắt cô lại hỏi, không sợ mọc lẹo à? Cô đáp, lúc tiểu thúc tắm rửa, tẩu ta đây cũng đã nhìn trộm một cái, nếu mà mọc lẹo thì cũng đã mọc lâu rồi, cũng không thiếu lần này đâu. Mạnh Thiên Xu nghe xong lập tức búng trán cô tức giận nghĩ, cãi không lại mình, vậy mà lại động thủ. Anh dặn dò, tẩu cẩn thận, đây là địa hạ thành, nam nữ không có rào cản, sống chết không có luật lệ, mọi quy tắc trên mặt đất ở đây đều không có tác dụng. Nam Cẩm nghe xong nghĩ, một tiếng tẩu đó nghe thật âm dương quái khí, hoàn toàn là mang theo ý trả thù cá nhân mà. Cô liền hỏi, ngài lừa ta đến đây chính là vì uy hiếp ta? Anh đáp lời, ban đầu thì không phải, nhưng nhìn hiệu quả hiện tại cũng không tệ đấy nhỉ. Cô tức giận mắng, Mạnh Thiên Xu. Anh tựa vào tường rồi mặt dày bảo, hả, tẩu tha lỗi cho ta nhé, thân thể ta không khỏe, cần nghỉ ngơi một chút. Cô tức giận, xoay người, vậy ngài cứ từ từ nghỉ, ta đi trước đây. Lúc này tên đàn ông vừa nãy lập tức chạy qua đụng phải cô, người phụ nữ cầm dao cũng đẩy cô ra, tránh ra. Cô thầm nghĩ, chết tiệt. Mạnh Thiên Xu ở phía sau đỡ lấy cô, bộ dạng cô như này còn có thể làm tẩu của ta sao? Trong lòng tự biết rõ, có những danh xưng dù là đùa cũng không được. Cô lập tức chỉnh trang lại đồ của mình rồi hỏi, không làm tẩu thì ta chỉ có làm thê tử của ngài thôi, trong lòng ngài có biết rõ điều đó không? Anh mỉm cười gật đầu đáp, ta biết. Trước đây không muốn nàng ấy làm tẩu của mình là bởi vì không muốn có bất kỳ quan hệ nào với người phụ nữ này, còn hiện tại không muốn nàng ấy làm tẩu hoàn toàn là do tư lợi trong lòng, không thích, không muốn, cũng không nỡ. Anh ngượng ngùng quay mặt đi rồi bảo, đi thôi, làm chính sự nào. Cô cũng ngượng ngùng đáp, rồi đi theo anh. Hai người họ đi đến một biệt phủ. Tần Thành vừa nhìn thấy anh liền gọi, chủ nhân. Nam Cẩm vừa nhìn thấy thì giật mình nghĩ, Tần Thành. Mạnh Thiên Xu một tiếng, người đó đã đến chưa? Tần Thành đáp, đã đến rồi ạ. Nô tài đã theo dõi hắn ta 3 ngày, hắn quả nhiên đã đến địa hạ thành tìm. Mạnh Thiên Xu cho mình theo cùng, còn nói là để điều tra vụ án, vậy thì người này chắc chắn có liên quan đến vụ án giết người lấy ra. Mạnh Sơn Sách đã bị mình giữ chân ở Tác Phong Trì, vậy người có thể đến địa hạ thành lúc này sẽ là? Cô liền hỏi, Uông Giải Ưu. Mạnh Thiên Xu lên tiếng, Vân Lai hội này chính là hội đấu giá ở địa hạ thành Thanh Châu, tổ chức vào mỗi dịp Thượng Nguyên và Trung Thu. Các vật phẩm đấu giá không hạn chế chủng loại, nhưng đều là những vật hiếm có khó tìm. Nam Cẩm nghe xong nghĩ, vậy Uông Giải Ưu muốn đến nơi này để tìm miếng da người bị thất lạc của Uông gia sao? Hay là hắn đã có được manh mối rồi, nhưng tin tức mình nghe lén được vào ngày hôm đó vẫn chưa thể tiết lộ, nếu không sẽ liên lụy đến chuyện của Mạnh Sơn Sách. Mình vẫn chưa nghĩ ra cách nào để nói với Mạnh Thiên Xu rằng người đại ca mà hắn luôn kính trọng thực ra là người của Cơ Ứng Hàn, hơn nữa mình không có bằng chứng. Dù có nói ra hắn cũng chưa chắc đã tin. Cô lập tức giả ngu hỏi, buổi đấu giá này có liên quan gì đến vụ án sao? Mạnh Thiên Xu giải thích, Uông gia đã đánh mất một món đồ. Hắn ta từ Lũng Tây về Trung Nguyên có lẽ cũng là vì chuyện này. Tần Thành đã tra được, trước đó vài ngày có người dùng phi tiêu truyền thư ghim vào cửa phòng của Uông Giải Ưu, yêu cầu hắn mua lại một vật với giá ngàn vàng và gặp mặt ở Vân Lai hội. Dù không biết đó là thật hay giả, nhưng ít ra cũng là một manh mối. Cô nghe xong liền hỏi, Uông gia mất đồ vậy thì có liên quan gì đến vụ án chứ?
Chẳng lẽ Uông Giải Yêu là hung thủ? Anh nghe xong thở dài. Nãy giờ cô im lặng lâu như vậy, chẳng lẽ là đang nghĩ lát nữa ăn gì sao? Nam Cẩm nghe xong khựng lại nghĩ, xem ra giả ngu trước mặt Mạnh Thiên Xu là không có tác dụng. Hắn chắc đã đoán được mình vẫn đang giấu giếm hắn điều gì đó rồi. Anh tiếp tục nói, Nam Cẩm, lần trước ở Hồng Tụ lâu là ta không đúng, vì thế lần này ở Địa Hạ Thành, ta đưa cô đi cùng, thay vì ngăn cản cô, che chở cô, chi bằng ở bên cô điều tra cho đến khi mọi việc sáng tỏ. Cô nghe xong hỏi lại, mọi việc sáng tỏ? Anh nhìn cô đáp, cô chỉ cần biết rằng ta đứng về phía cô, cho nên cô có thể lựa chọn tin tưởng ta. Nam Cẩm nghe xong đỏ mặt, vội vàng chạy vào trong hỏi, vậy còn chờ gì nữa? Nếu đến muộn không có chỗ, ta cũng không muốn phải đứng đâu đấy. Mạnh Thiên Xu nghe xong mỉm cười nhìn theo ý cô. Bên trong nơi đấu giá, mọi người đang bàn bạc xôn xao đầy huyên náo. Nam Cẩm đi vào nơi đông đúc này hỏi, ở đây sao? Anh đáp sắp bắt đầu rồi. Lúc này có một người đi ngang qua, cô cất tiếng, cho qua, cho qua. Cô nghiêng người nhìn về phía sau, Mạnh Thiên Xu lập tức kéo cô lại. Cô đáp, cảm ơn. Cô nghe thấy tiếng tim đập thình thịch sau lưng mình thì kinh ngạc nghĩ, tiếng tim đập của Mạnh Thiên Xu sao? Khoan đã, tư thế này có hơi ám muội rồi đó. Cô tránh anh ra một chút. Anh liền bảo với cô, ta đã nói rồi, đây là Địa Hạ Thành, nhập gia tùy tục, Nam đại tiểu thư không cần hoảng sợ, bên ngoài hoặc ở nơi này, cô ít nhất phải chọn một nơi. Cô nghe xong liền hỏi, gần như vậy, thế tử cũng không sợ ta bôi phấn hoa đào à? Anh liền đáp, hại người hại mình đã nhiều lần như vậy rồi, ta nghĩ cô cũng nên học khôn ra rồi chứ. Cô liền ho một tiếng, tự nhiên. Cô nhìn anh nghĩ thầm, vì đã tái hợp rồi, mình đành tha cho hắn một lần vậy, không bôi, nhưng vẫn chuẩn bị sẵn phấn hoa đào ở trong túi. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.